cười toan nắng mỗi khi anh em ta lại ra ngồi hàng tinh trôi lôi trôi từng ngôi sao vào hoa cao, và rồi ta cứ đắm đuối trong những khát khao bất tận. Welcome to the land of dawn. Đã đến lúc anh em ta phải chiến rồi, chẳng chờ chi nữa trong những màn đêm tối. Cùng sát cánh ta chung vai kề vai, và ta sẽ bước ra chiến bay. Bùng cháy lên như ngọn lửa không bao giờ dập tắt đam mê này. Niềm tin ta giữ lấy và khắc khi trong trái tim này. Mình cất lên câu chiến thắng nơi hùng. Ngày mai sau nhìn lại đây và ta thấy những vinh quang mình gặt được. Nói di sản của những kẻ đi trước, ta không bao giờ nản, hãy tiếp tục vững bước. Chặng đời còn dài, dù ra bên ngoài, đồng đội vẫn ở lại cùng ta mãi mãi. Ngọn lửa rực cháy bao quanh là chiến trường, chiến thắng có dễ dàng làm sao biết được. Ta cứ hãy cố gắng tỏa sáng từng ngày, rồi MLBB của ta sẽ đến trong tầm tay. Chắc mạnh được nào, chiến thắng đừng quăng, không thì lại hối hận biết bao ngày kể cuộc. Mua Legends vàng vàng, gánh mỗi lúc còn lại chưa bao giờ là dễ dàng. That's why teamwork is the key to our victory. Ta sẽ vẫn bên nhau đồng lòng nhất trí, vì tương lai vì ngày mai cộng đồng ta sẽ vững bước trên cuộc hành trình này. Đã đến lúc anh em ta phải chiến rồi, chẳng chờ chi nữa trong những màn đêm tối. Cùng sát cánh ta chung vai kề vai, và ta sẽ đất khá chiến bay. Bùng cháy lên như ngọn lửa không bao giờ dập tắt đam mê này. Niềm tin ta giữ lấy và khắc khi trong trái tim này. Mình cất lên câu chiến thắng nơi hùng. Ngày mai sau nhìn lại đây và ta thấy những vinh quang mình gặt được. Mấy ông ơi, sao chưa? Vào game thôi. Cảm ơn anh em cộng đồng Mua Legends bang bang đã luôn ở đây, luôn đồng hành cùng với Tô Mỡ và Tô Mỡ Team suốt chặng đường vừa qua. Từ những trận rank căng não, những pha combat điên rồ và những trận đấu ăn hành ngập mặt, tất cả ở trong những video clip mà Mỡ có làm đều có sự đóng góp, đều có dấu ấn đến từ mọi người. Chính sự ủng hộ, những lời động viên và cả những góp ý chân thành của anh em đã giúp cho tụi mình có được thêm rất nhiều động lực để tiếp tục cố gắng mỗi ngày đấy. Và hy vọng rằng trong chặng đường tới, Tô Mỡ và Tô Mỡ Team sẽ tiếp tục được sát cánh cùng với các anh em nhá. Cùng leo rank, cùng cười, cùng khóc khi thua và cùng chia sẻ những khoảnh khắc đáng nhớ trong Mua Legends 33. Thật sự rất trân trọng và biết ơn anh em rất là nhiều. Hẹn gặp lại anh em ở trong những trận đấu ở lục địa bình minh Mua Legends 33 ha. Nụ cười toan nắng mỗi khi anh em ta lại ra ngồi hàng tinh trôi lôi trôi từng ngôi sao vào hoa cao, và rồi ta cứ đắm đuối trong những khát khao bất tận. Welcome to the land of dawn. Đã đến lúc anh em ta phải chiến rồi, chẳng chờ chi nữa trong những màn đêm tối. Cùng sát cánh ta chung vai kề vai, và ta sẽ bước ra chiến bay. Bùng cháy lên như ngọn lửa không bao giờ dập tắt đam mê này. Niềm tin ta giữ lấy và khắc khi trong trái tim này. Mình cất lên câu chiến thắng nơi hùng. Ngày mai sau nhìn lại đây và ta thấy những vinh quang mình gặt được.
sản của những kẻ đi trước. Ta không bao giờ nản, hãy tiếp tục vững bước. Chặng đời còn dài, dù ra bên ngoài, đồng đời vẫn ở lại cùng ta mãi mãi. Ngọn lửa sẽ cháy bao quanh là chiến trường, chiến thắng có dễ dàng làm sao biết được. Ta cứ hãy cố gắng tỏa sáng từng ngày, rồi MLBB của ta sẽ đến trong tầm tay. Rất thất bại đường nào, chiến thắng đừng quăng, không thì lại hối hận biết bao ngày kể cuộc. Mobile Legends bàng bạc, gánh mỗi lúc còn lại chưa bao giờ là dễ dàng. That's why teamwork is the key to our victory. Ta sẽ vẫn bên nhau đồng lòng nhất trí, vì tương lai vì ngày mai cộng đồng ta sẽ vững bước trên cuộc hành trình này. Đã đến lúc anh em ta phải chiến rồi, chần chờ chi nữa trong những màn đêm tối. Live from MPL Arena, Jakarta. MPL Indonesia Season 18 is powered by Mua. Supported by Esports Federation of Indonesia. Presented by official gaming phone, Infinix. Official e-wallet, GoPay. Official gaming chair, Toda. Partner in esports, Aqua, Telkomsel, KAYOU, IndyHome. Good time, so good. We own this. Gambarkan Dewa United di musim ini. Tapi ini baru minggu kedua sih sebenarnya. Namun kalau kita melihat di season lalu, Dewa ini menjadi kuda hitam. Namun sekarang harus berada di bawah klasemen. Dan sudah bersama Alisa di sini ada Coach Ride. Halo Coach, how are you today? Baik, gimana nih Coach? Setuju nggak dengan kalimat Alisa tadi? Kayaknya seakan-akan lupa cara menang nih Coach. Gimana nih, kenapa belum menang nih Dewa United? Ya sih, kita lupa juga yang gimana menang di dalam game. Ya susah, tapi semoga bisa bisa comeback minggu ini. Semoga bisa comeback minggu ini ya. Kalau melihat dari season lalu dari #3, hari ini #9, Coach Wright agak sedikit deg-degan atau karena ini masih week kedua masih santai aja nih Coach? Iya, masih santai, masih percaya yang di proses gitu. Trust the process. Trust the process. Tapi kalau ngomongin soal prosesnya nih, ada sesuatu yang baru juga dari Dewa United, ada Kai dan Kesu melihat performa mereka, their performance gimana nih sejauh ini? Sekarang mereka bagus yang Kesu Kane gitu, tapi di dalam game kayak masih kurang yang decision mereka gitu. Oh, decisionnya jadi itu yang lebih di-push lagi ya. Dan kalau untuk evaluasi nih Coach, ada nggak sih yang kira-kira bisa jadi oke nih, kayaknya bisa nih di kali ini kita melawan alter ego kayaknya bisa menang. Hari ini kita lebih pede hari ini kita bisa menang juga. Karena di latihan juga kita udah aman gitu daripada yang minggu lalu gitu. Udah aman daripada minggu lalu. Ada yang mau disampaikan nggak nih ke alter ego Coach? Apa? Ada yang mau disampaikan ke alter ego? Good luck alter ego, especially Coach Seper gitu. Dan kita kasih game terbaik. Kita kasih game terbaik, we'll see apakah Dewa kali ini bisa mencetak poin pertama mereka ataukah masih harus ada di dasar klasemen. So caster, silakan take it over. Welcome to MPL ID Season 18, Week 2, Day 3. Time is flying fast and we are on the closing edge of Week 2 while we welcome Week 3 next week. But today, we will focus on 3 matches as usual. It is me, Realize, alongside Mirko and Chefin. How are you guys feeling? Coming into today, we do have a set of banger matches, but we'll start with Alter Ego against Dewa. Yeah, hey, I'm excited for these matches, right? Because obviously, I think the last 2 days have kind of shown us that everything is still up in the air. We don't know who's number 1. We don't know, well, we do know who's number 1. Hey. We don't know who's number 2 all the way. We also know who's number 9. Unfortunately, we don't know who's number 2 to 8. There you go. Yep. What about you, Chefin? It seems like Geek Fam is not able to find their winning ways.
Number 9 is Dewa United, bro. Yeah, exactly. Did you think I was gonna say someone else? Well, we'll check it. We'll check it in the standings. Is Dewa number 9 or is Geek Fam number 9? Ah, Yeah. it's Dewa. Did you, Dewa, did you Kevin. think I was saying? Did you think I was leaning to Geek for number 9? Sure, buddy. No, dude, like legit, Dewa as well against Alter Ego. I think this is one of the. I want to say this, but I'm afraid to. One of the predictable games. Alter Ego off of a win yesterday as well for our Indonesian national team, coming in with morale. Dewa have looked incredibly shaky. Yeah, we do have our own qualms with Dewa, but what do you think, Chefin, about the standing currently? Well, it is to a certain extent expected. Probably except Navi and also Team Liquid topping the chart, and that is also a big thing as well. I didn't expect that Team Liquid ID will be able to keep the momentum ever since last season because, you know, the roster is still, I'm sorry to say this, a bit, you know, not really anything much that changed. And if there is anything that's changing, it's, you know, at the start of the season, it feels like it's for the worst. But Kevin so far has been pretty good, especially as a rookie. But his schedule though. Well, today's schedule, Dewa against Alter Ego is our first match of today. Onic against Bigatron by Vitality. Hey, will we see that revenge that they've been seeking? Back of GOTF, as well as MPL ID Season 17 finals. Who knows, they'll be able to get that revenge. But Geek Fam against EVOS will be the closing match of today as well. EVOS, in particular, it has been very hard for them to get wins off of a very promising start, winning that classical derby, the El Clasico against RRQ. What do you think has been the problem for EVOS? Honestly, there's a mix of a lot of things. I think player execution in some of the drafts that are already good for Aldo remains to be a problem, but sometimes we see Aldo overcook in the drafts as well. And I can say this because he was part of this desk. We know him. We can trash talk a little bit about Mr. Coach Aldo. And yeah, picking up a route into the Marcel, little things like this, just puts your team at a disadvantage all the way from the start. Yeah, about audience topic voting by Infinix GT50 Pro. What does Dewa need to do to win against Alter Ego? A, play more structured. B, win the early game. Or C, maximize Kin's potential. I want to say B is quite hard to do because Alter Ego is a team that thrives behind that early game. But Chevin, what do you think is going to be the perfect answer for this? For me, it's definitely not C because Kin's potential, especially this meta, is really not that high. Why is it not C? Unless, you know, unless they want to still go for those Arla, those Apulap with the one that's playmaking hero for Kin that can maximize team's potential, also carry the game at the same time. But unfortunately, that's not really the way to go here currently in the patch. But number A seems pretty good to go. Play a bit more structured. Structured does not mean, you know, you always get the objectives on all of that. You can play structured and also early game as well. You can play with a good tempo, but still structured. Dewa United has been that way for the longest time, at least last season in the first phase, but they lost the plot. I thought Dewa was going to be one of the teams that will thrive in this meta because of how, you know, how there is a plethora of heroes that can be played. The variety is always there. But we do see Kane, one of the players that's struggling currently with Dewa United. And Itoshi Kesu as well. For Itoshi, I would like to say that this guy has been doing quite well when he gets his hands on the Cho, when he gets his hands on the roams. That is really comfortable for him. But what do you think seems to be the problem, Mirko, for Dewa right now, especially for Kane, and maybe for Itoshi Kesu? Okay, I know a lot of people are already kind of throwing shade to Kesu, saying, you know, this guy's the problem. He's 0-3 right now. When Mueza was still the roamer for Dewa, they did well in the start of the season. I disagree with everything. I think Kesu is a better player than Mueza. That's crazy to say, but I'm going to stick to it, bro. I've said this all the way from 2 seasons ago when he made his debut together with Spencer, if you remember. And Dewa were able to do really well towards the end of the season. Unfortunately, didn't keep Spencer nor Kesu in the lineup all the way to the next. But still, for me, he's a great roamer. It's just, I think, more of a Kane problem. Sorry, Mr. Kane. Hey, I'm a fan of you, man. But unfortunately, on the Assassins, it's very hard to rate him too highly, man. I rated him super highly. I actually picked him over Dolin for last season's meta. But this season, it doesn't look too good for him. It looks like he's struggling with a lot of the meta Assassins. I really thought he would do very good. But currently, here's the ping test for Dewa United. The guy in your screen, maybe. This guy has been delivering, to be honest. You know, we have seen him back when he was only a rookie, and we rated him highly back then. And he seems to do very well. He seems to be consistent. And even with the shift in the meta down bottom, you know, we do have the Brodies finally picking up some game time, the Melissa as well. He's doing very well.
Yeah, especially earning some respect from the gold standard itself. The god I asked- gold lane. Yesterday we asked Kelra about the matchup in the gold lane. Who is one of the hardest lane that he has to match up against in this MPL ID League? First of all, obviously it's gotta be Eman. We all know that. But who is the second though? I think he took a bit of time to actually think about it. He said that it's maybe, surprisingly, is the one that he is, worried about. Yeah. Let's try to articulate Dewa's playstyle, right? The reason why I told you that, Dewa, I thought they were going to thrive in this meta because of how many heroes that is available to just be played and become viable, especially the Rafaela mid. For Octa, he likes to, play these funky heroes. But the fact that we have to mostly play assassins in that jungle becomes a weak point. It's so to say for Kane, because he's kind of like thrives with the tank jungle, so to speak. What do you think, Mirko? Yeah, I think that's exactly the problem right now. They haven't been able to really utilize those assassins in the jungle too well. Even when they get their hands on a Hirara, it's not an auto win like you'd expect for a lot of these teams. And again, I also feel like the lack of composure is a problem for Dewa United. A lot of times they would win in the early game, but they don't know how to capitalize on those leads to really take it all the way to get a win. Like, for example, against Bigatron here, a massive win at the start of the game, but Bigatron were able to utilize the sustain their composition, and I think just utilize their individual mechanics to outplay Dewa United constantly. Well, they are currently struggling, but let's talk about Alter Ego, right? They have been, finding their winning ways, and they are off of a very fresh win as well. And the fact that they have to juggle around, national team responsibilities and MPL ID responsibilities, do you think that will affect them in the long run? I mean, you gotta take what's positive for them. That means they get to face more matchups. There's a lot more privileges that comes with the responsibility as well. You get to play with better teams and scrims and all that. There's much more to be prepped, and I feel like that should be the main point that Alter Ego needs to abuse at this point of the game. They actually was not fresh of a win though. It might be right to say if we're talking just tournament, but yesterday against Onic, not yesterday, last week against Onic. Last week. And Sunday, it was a pretty hard watch, especially for La Familia, for the Alter Ego fans. It was not close, and pretty much Onic showed levels all over the place. They got absolutely gapped. Even when I thought that they got a chance in the draft, it does not matter because they have, or Onic has better players. Well, yeah, Onic just doing Onic thing. True. But Onic do need to prove themselves later on against Bigatron by Vitality, but that is a conversation for later. But for now, Dewa against Alter Ego. Well, we do hope that Dewa has what it takes to play against Alter Ego. I really thought that Kane was going to excel with the Assassins because last season, when they played their last game against RRQ, we did see Kane pick up that Assassin, especially the Ling. But, we did have that consensus that the Ling lately hasn't really been in favor of the meta. He has fallen out of the meta, and it's quite hard to engage, with the Ling. It's mostly just cleanup duty. So you can't really be the one to make the move. But let's welcome the teams playing today. Dewa against Alter Ego. We'll start with Alter Ego. It is Nino with Yuzuke, or rather Afan, Dalvin, Hijume, Alexander, and Dingarai. The same five for Alter Ego. Will they be able to topple down Dewa and potentially get another fresh win? Let's see if they can get their second clean sweep victory. Last season, a clean sweep was impossible for this team, but they opened up Season 18 with that 2-0. Welcome, ladies and gentlemen, Alter Ego. Gonna bring out the right mask this time, especially against Dewa United. Still playing that fast-paced gameplay, just holding out the tempo in the early game for themselves. On the other side, though, a team that's currently winless. Winless. But can they prove once again that they are indeed the gods? It is, again, still the same five players. No changes whatsoever. Not late to do some changes, still week 2, but maybe they'll take this time to evaluate. It's Skin, Kane, Octa, Itoshi Kesu, and maybe. Let's see if they can bring on some changes. They don't just want to win today, they need a win today to stay away from 9th place. Can they do it? Can they do it? Maybe, if they find what's right. Ladies and gentlemen, welcome to the stage. This is Dewa United. Spin bars. Bars indeed. Usually they dominate in the regular season, or at least
bring us some positive results to get them to the postseason. But unfortunately, right now, they are down in the dumps. Cannot get any worse because you're in the 9th place. And the first step is obviously starts here with Coach Wright drafting the right pieces for his boys to play with. And Kenny and Michael. Kenny and Michael. Coach Kenny and Coach Michael, we talked with them earlier today backstage. Hey, Zephyr, Sticks, why don't you change your names? And even Nino as well. Why don't you change your name to Xiaoqi? It seems like Xiaoqi is actually an expensive player that Alter Ego cannot buy out. Yeah, he's going to be sent to expensive. China, it seems like, to play for Alter Ego too. But yeah. And the fact that Dewa did very well last season when nobody expected them to do that well, we expected more of them in this season, right? But then they had to change it, you know, a few things, like Mueza being sent out to Evos and then Darlin not extended. So obviously they need to change a few things. But Coach Wright has never been the biggest problem. It hasn't even been a problem for Dewa United. Yeah, I feel like for this season, the main problem is unfortunately, for me, it's not even from Dewa United itself, it's the meta. Usually it's Kin that's carrying the game, the star power is there, the Phobias was meta, the Arlet was meta in Season 17, and they were able to somehow hold it out in the regular season to get themselves a position in the playoffs in Velodrome. But we got the audience topic voting result here. Feels like number A is going to be the one that's winning, 38%. 31% with B and C, though. That's a bit too high than I expected. But I do agree that A is probably the way to go for Dewa United in the current metagame. Has to be a bit more precise in the way they play, because that was the identity that they bring onto the table last season. Just get the objectives, play textbook, you know? How would you want to maximize Kin's potential, right? When the meta clearly needs you to enable your team. It isn't really the main carry, but now keys to victory for Dewa. By Infinix GT50 Pro limit the movement of Alter Ego mid-duo to minimize Afan's room to maneuver. This feels like almost all the key to victories for other teams out there. Just without the mid-prio, despite all the things that's happening, despite the changes in the patch, mid-prio is probably the most important thing, or even the more important thing in the current metagame. Give Kin a strong hero to win the matchup and secure objective contest. But at this point, what even is Kin's strong hero? Out of all the games that Dewa United played so far, in their, I believe, around 7 games, Kin has only played the Uranus once. And that probably is the strongest hero currently in the XP lane. The third one, secure the early game, kite during objective contest, and punish AE whenever they overcommit. And that is usual, or the usual Alter Ego tendency back then, when they were still pretty much very hot-headed. But I feel like the presence of Professor X kind of bring a different flavor to Alter Ego. Now they're not that hot-headed anymore. Still with the same identity though. Fight the early game and win out through that. Meanwhile, for Alter Ego, play aggressively through the mid-duo, establish a strong map control, and maximize the Afan's power. That's pretty much what Dewa keys the victory number 1 earlier, but now it's flipped towards Alter Ego, so don't really need to explain it any further. But yeah, there's a lot of heroes that I think Afan can still play in this current metagame. The Leomord has been shown in MPL MY, and I believe one of the players that we have here in the English desk said that Leomord is still pretty much playable, so maybe Alter Ego have that in the back of their mind. Maintain an aggressive playstyle while staying calculated and disciplined. That's the key word, calculated and disciplined. A lot of times Alter Ego just wants to fight, but they remember, or they don't remember to back off, and objective. Remember as well, there's an ongoing bet right now for Coach Zephyr. If he doesn't make it to the playoffs, he can't cut his hair up until he makes it to the playoffs. So if he doesn't make it to the playoffs again, bro's gonna have a Bekescu haircut very, very soon. And he's probably gonna be able to cosplay Professor X for real. Oh, damn. I think Professor, well, if he makes it to the playoffs? If he doesn't. If he doesn't. No. Oh, if he does. To keep his hair. He won't have to shave his hair. He can't cut his hair. Okay. Yeah, the duration of when. You can only cut, you got it mixed up. But it's okay. I don't blame you. The Ultra Champs are pretty loud with their drums right now. And that's always I think, what's to be expected when you see Alter Ego? Their fans are always amazing, man. Always here supporting their team. But now, going back to the point of Coach Zephyr and how, he's not really going for those greedy picks anymore, not trying to
build the meta, he's sticking to the meta. Yes, we know him for utilizing the best picks in the meta. We've seen some crazy picks as well, like the Onic jungle in big tournaments, but I think in the regular season, you need to tone that down a bit. You need to go with what works, especially considering there's not much strats to hide if you don't make it in the playoffs. That's true. No need to hide a lot of things. Just show your cards straight away and make sure you get the wins as early as possible because you do not want to play it until the end of the sprint. Yes, it is a marathon, not a sprint. Still, you want to clearly get there. Hey, Mirko, I think you have competition here. That's you in a week, bro. That's you in a week. For you guys, I think you guys are in loop with this, but we are going to expect a Mirara, I believe, a cosplay from you. Why is it brought up in the MPL broadcast? It's supposed to be a stream type of thing, you know? Like, I don't know. Hey, stay professional, folks. How much for you to actually use the Hirara costume while you cast? Oh, you know what? I can be bought. So we can talk about the details, Moonton. We might talk about it soon, but yeah. We did see that the Broken Walls will be the map to be played. The first ban is that Marcel, but there is a bit of a slight delay, so please be patient. Now, back to your point, Chefin, we talked about Kin and his strong heroes. Back then, we could talk about the Sora, one of them, the Phovius as well, the Arlet. But lately, it has, fallen out of favor. And we did see him pick up the Alice twice. He won with it once, and that's about it. The remaining, portions of like his hero picks, the Sora, the Arlet, the Ruby, even the Uranus, like you said, the strongest hero in this card meta. Still winless with it too, and the Esmeralda as well. A defensive option, also winless. So now what do you even do as Kin? Like, as Dewa, do you still want to stick him with his comfort picks, or do you adapt to the meta? I think adapt to the meta is probably the best way to go. I feel like even Kin tried it himself, even though it's not really a build-in, a full-on Arlet kind of comp for Dewa United. They tried to play the Arlet one time, and it didn't work at all against the LID. That resulted in probably the worst loss so far in the regular season for Dewa United against TLID. So I don't think that's really an option anymore. Just play those very standard meta picks, man. Like, and it's not really that bad either, right? The Barras, the Paquito, not the Paquito, the Esmeralda and Uranus. Just play with a different star. Play around a different player aside from Kin. I agree. You need to find a new way to carry. You can't just sit and expect Kin to carry in this meta. Yep. I want to move away from that, though, now that we are, again, facing some technical issues. My boys, please be patient with us. We are seeing a lot of couples on stage. We saw 2 already, right? Yep. MPL date is becoming a real thing, dude. Like, it's becoming a literal dating destination. People want to come and watch MPL with their partners. Now, the question is, there's only one dude who's single in the broadcast right now. Kevin, when are you going to bring your MPL date to MPL? Hey, I can always be your date, Chefin, if you want. Just wait. Just wait. I can't wait for it, man. I can't wait for it, dude. Among all the CITBs and not a single date? Okay, listen. CITB is a man of determination. He's a man of sheer free Kin will. He doesn't play. He commits. Yeah. So, when is the date expected, Chefin? I don't know, man. Like, why are you asking me? Well, you have to be asking me to know the answer, but still, like, what was that, man? Why are you going off on a tangent like that to that topic? Since you brought up the Hirara, I gotta bring up something back to, this y'all. I'll find something for Realize in a bit. But hey, we're back to the drafting phase. Here we go. Barat's ban Fanny as a respect to Yuzuke's strong pick. And the Freya and the Melissa. The Melissa has been completely respected. Super busted currently in the gold lane. Very fun to play as well. And he can still go crit with it. Listen to me. Listen to you. Listen to me. Brother, let's not do that. Yeah, let's get spanned out here. This should be the Hirara pickup or the Paquito. It's either one. Both these heroes, very, very good. I would personally give the Hirara a little bit more prio. There you go. Oh, man. On cue. On cue. Now, the Paquito should be the answer here, together with a Belleric, I would say. That would be a very standard way to play. And I feel like there's really no reason for you to not go for the Belleric, unless is there any other options here? Dewa đã lên sóng rồi. Xin chào mừng toàn thể quý vị các bạn, chúng ta cùng nhau quay trở lại với cả chương trình Cold Stream giải đấu
MPL Indonesia season 18 cũng như là MPL Philippines season 18. Và trong trận đấu ngày đầu tiên của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ lựa chọn một cặp thi đấu đang được đánh giá rất nhiều, được sự quan tâm rất nhiều của các quý vị khán giả, đó là Alter Ego cũng như Dewa. Và ngồi cạnh tôi hôm nay đó là một bình luận viên tập sự, nghệ danh của bạn là Orient đúng không ạ? Dạ, đúng rồi ạ. Vâng, chúng ta sẽ cùng quay trở lại với phần ban pick cả hai đội đi. Khi mà đến lượt pick đầu tiên của bên phía Dewa đã pick vào vị trí của Hiera rồi. Còn bên phía của Alter Ego thì là Paquito và đội Uranus. Và tiếp đến thì đó là Brody và Ventila đã được chọn. Ta có thể thấy được rằng là vẫn sẽ là những cái sự ưu tiên về công cuộc cấm vào khu vực đảo đường, cũng như là một vài chất tướng đang mạnh mẽ thì hiện tại, như là vị trí của anh chàng khủng long Barat, có bài Atlas cũng đang bị nhắm tới, và một vị trí xạ thủ đang được để ý rất nhiều đó là Melissa, bởi khả năng bắn của cô nàng đang được đẩy lên rất mạnh mẽ sau những lượt búp cũng như điều chỉnh mới. Brody cũng đã dần dần được quay trở lại, và Dewa họ có cho mình được cái quyền pick trước và không có lý do nào để họ có thể từ chối được một Hiera, một vị trí sát thủ ở thế hệ mới. Còn trong khi đó thì Afan sẽ có được cho mình vị trí Paquito ở vai trò đi rừng, và Nino cũng sẽ có được con bài cực kỳ khó chịu ở khu vực được kinh nghiệm, đó là Uranus, một vị tướng cũng đã được lấy đi tới từ bên phía của Alter Ego, đó là cô nàng Rora, một vị tướng đang cho thấy cái phong độ của mình ở thời điểm hiện tại vẫn đang là đủ ổn khi mà có thể khắc chế được những chất tướng băng càn vào quá mạnh mẽ và lượng sát thương, và những tướng ở dạng đầu trận cũng đang rất tốt đúng không nào? Vâng, và chúng ta đến với Phase 2 đi, khi mà bên phía của Alter Ego đã ban vào vị trí của Matilda rồi. Nhưng mà thật ra thì ban vào Matilda cũng không hợp lý lắm, tại vì bên phía của Dewa thì họ đang hơi mỏng. Vì thế mà ban vào con bài Matilda thì nó cũng chưa gọi là hợp lý, tại vì Matilda nó cũng tương đối mỏng mà. Việc con Matilda nó ở trong giải đấu thì thường thường nó sẽ lên theo hướng sát thương phép kiểu hỗ trợ cho tem. Thế nên là việc con Matilda khi mà đi đảo đường nó sẽ rất là mỏng và không phù hợp với Dewa ở thời điểm hiện tại. Còn rồi sau đây khi mà bên phía của Dewa họ đang pick, họ đã ban vào con bài Moscow rồi, ngăn chặn cái khả năng đi đẩy lẻ với cái mũi dao hủy diệt có thể lên nhanh tức thời của mình. Một vị trí xạ thủ có cái tầm ảnh hưởng ở rất xa với cái mũi dao hủy diệt, và Minotaur là vị tướng tiếp theo bị cấm đi. So với cả Matilda thì ban đi Minotaur là một lựa chọn đánh giá là khả dĩ hơn đúng không ạ? Chúng ta có thể thấy được rằng bên phía của Dewa họ đang thiếu đi những cái chất tướng chống chịu ở tuyến đầu, để cho những vị tướng như là Brody đứng tuyến sau có thể thoải mái xả đam, và một vị tướng bảo kê như Minotaur sẽ là cái điều bị cấm đi. Beleric vẫn còn đó để cho bên phía của Dewa có thể lựa chọn, và bên phía của Alter Ego tôi đang thấy là họ cũng vẫn sẽ cần đi một vị trí tanker chống chịu đủ ổn định nữa. Beleric hoàn toàn có thể bị lấy đi khi mà họ được quyền pick trước ở trong trận thi đấu này, nhưng nếu lấy đi Beleric thì Valentina sẽ có được cho mình một chiêu cuối mạnh mẽ, thay vì chỉ là những cái chiêu cuối đang không quá phù hợp với cô nào thời điểm hiện tại. Tôi nghĩ đây cũng sẽ một cái lựa chọn cân nhắc thôi, và Rafaela mới là lựa chọn được ưu tiên ở trong thời điểm này tới từ bên phía của Dewa. Họ khá ngần ngại việc một Valentina, chính xác là một cô nàng Rafaela đi đảo đường, kết hợp đó là một vị tướng đấu sĩ đi đường vàng khác mạnh mẽ tới từ bên phía của đội hình Alter Ego. Nhưng mà có vẻ là suy đoán cũng hơi xa quá rồi, chúng ta cũng sẽ khó có thể nhìn thấy được con bài Rafaela, bởi vì đội hình của Alter Ego đang thiếu đi cho mình những khả năng chống chịu. Vậy nên là Rafaela cũng sẽ hơi khó có đất chơi. Và bây giờ chúng ta cùng nhau chờ đón cái lượt lựa chọn tiếp theo. Beric hoàn toàn có thể được đưa ra nha, và Klink vẫn còn đó để có thể đi đường lại với cả một Brody đang khá mạnh mẽ. Nhưng lựa chọn đó là Glue ở khu vực đảo đường dành cho Alexander. Chúng ta cùng đến với hai lựa chọn cuối cùng của bên phía Dewa đi, để hoàn thành cho mình cái layup này. Cần có một vị trí đi đảo đường và EXP thật là cứng để có thể giúp cho vị trí như kiểu Brody hay là Hiera có thể được chơi trong giao tranh. Tầm này thì tôi nghĩ là sẽ kiếm vào những vị trí của đảo đường và đường kinh nghiệm đủ ổn. Một vị trí du rong hoàn toàn có thể được lấy đi, và bên cạnh đó là Kaza và Lunok à. Và chúng ta đang khó có thể đoán định được xem vậy thì Valentina sẽ được đẩy lên khu vực đường kinh nghiệm, và người chơi đi đường giữa anh chàng Octa sẽ có được cho mình đó là cô nàng Lunok ở khu vực đường giữa. Một đội hình khá khó đoán, họ phụ thuộc tương đối nhiều vào cái khả năng khống chế của con bài Kaza đang được nhả ra, và Atoshi Keisu cũng đã có được cho mình lựa chọn này. Sẽ cần một vị trí xạ thủ ổn định và có thể thoát được ra khỏi những cái chiêu cuối của con bài Kaza mới được sửa lại trong tình huống lần này. Thật ra thì với việc pick vào con Kaza này nó cũng là một lựa chọn rủi ro, bởi vì cái phán quyết thần thánh bây giờ nó có thể rất dễ là né với các chiêu có khả năng cơ động của bên phía Alter Ego nha. Còn rồi sau đây, lựa chọn cuối cùng của bên phía Alter Ego đó chính là con bài Lolan.
Và có vẻ như là họ đã quyết định đẩy con Paquito này đi đường vàng rồi. Sẽ hợp lý hơn. Mời với chúng ta có thể thấy được rằng là khả năng đánh rất mạnh tới đoạn đầu game và một vị trí xạ thủ nếu như không có bảo kê. Glue vốn không phải là một vị tướng đủ ổn để có thể bảo kê, nó sẽ phải lao lên để băng càn. Vậy nên là việc đẩy Paquito xuống đường vàng vừa giải quyết cái vấn đề là thiếu đi vị trí bảo kê và vừa đảm bảo được một lượng sát thương ổn định đánh mạnh ngay từ đoạn đầu trận, có thể đè nén được lối chơi của Dewa. Và line up của cả hai đội cũng đã được hoàn thiện. Ở trong map trở thành vụn vỡ thì cái khả năng di chuyển của người chơi đi rừng nó đang được đẩy lên là rất cao. Và chúng ta hãy cùng nhau chờ đón cái màn thể hiện của cả hai đội ở trong trận thi đấu lần này. Dewa ở trong mùa thi đấu trước khu vực vòng bảng đã là đội tuyển đứng top 2, chỉ thua mỗi Onic Indonesia thôi. Vậy nên chúng ta cũng không thể nào có thể coi thường được rằng đội tuyển này, mặc dù họ đã có được cho mình những cái trận đấu ở trong tuần thi đấu trước nó không được gọn gàng cho lắm. Alter Ego thì cũng chưa thể nói là một đội tuyển ổn định được, nhưng chắc chắn đây cũng là một ông lớn của khu vực Indonesia. Vâng, và chúng ta cùng đến với những bước di chuyển đầu tiên của cả hai đội. Game đấu đầu tiên trong ngày, cặp trận đấu giữa Dewa United và Alter Ego. Có vẻ như là cả hai vị trí đi rừng của bên phía cả hai đội đều hướng cho mình con bột tím ấy trước. Vâng. Thì với con Nolan có khả năng gây sát thương với cái đối tại của mình thì chắc chắn sẽ là dọn rừng nhanh hơn so với con Hiera mà thôi. Nolan là một vị trí chúng ta có thể thấy được rằng là đang được lựa chọn khá nhiều để đi kèo lại với cả Hiera. Anh chàng có cho mình khả năng cơ động và những cái nhịp đánh ngắn khiến cho Hiera nếu như không tận dụng tốt những cái vạn diệp truyền thủy của mình sẽ khiến cho anh ta không có nhiều thời gian. Và Ca giả đây quyết định lao thẳng vị trí của Afan rồi tìm kiếm thành công một người chơi đi rừng. Họ muốn tranh cướp đi cho mình đó là con cỏ tung tăng khu vực đường giữa và đã thuộc về cho Afan với cái trừng phạt tốt hơn của mình và muốn cướp luôn con người đá tới từ vị trí của anh chàng Kain. Kain phải lùi về và không có được cho mình cái nội tại để tiếp tục đánh bật ngược trở lại. Chính Nolan cái lựa chọn này sẽ khiến cho Hiera phải gặp khó khăn rất nhiều ở ngay từ đoạn đầu trận. Và cây sư anh ta có một lượng máu không đủ nhiều đâu nha, đang là mục tiêu bị tìm kiếm vào, nhưng Hiera ở đây đang bị kẹt lại. Hai nhịp vận chuyển thủy đã được sử dụng rồi, tốc biến lên một lần nữa, chói chân thành công với chiêu của Kain. Anh ta phải nằm xuống, Octa cố gắng đòi lại cái mạng nhưng ở đây một nhịp choáng của vị trí Rora đã ngăn cản. Nhưng ở đằng sau vẫn còn Valentina lao lên sử dụng tốc biến kết hợp chiêu một của mình, đổi lấy lại một mạng của người chơi đi rừng, đổi lấy mạng chơi đi rừng. Tạm thời là chưa có cái lợi thế nào quá lớn dành cho bất cứ đội tuyển. Cùng lắm là chỉ có người đá bị mất đi tới vị trí của cô nàng Hiera mà thôi. Nhưng điều đó không quan trọng bởi Hiera là một vị tướng cũng không cần đến cái level 4 để có thể tham gia giao tranh. Vâng, ngay từ giai đoạn đầu game thôi cả hai bên đánh nhau rất hăng rồi. Và sau một hồi đánh nhau thì con rùa cũng đã sắp xuất hiện tới nơi rồi. Thì liệu rằng đội tuyển nào sẽ có cho mình con rùa đầu tiên trận đấu này đây? Chúng ta cùng chờ xem khi mà Nolan vẫn còn đang ở đường trên kia. Trong đó Hiera đã xuất hiện ở đường dưới rồi. Giờ thì sao? Con rùa đã ra rồi khi ở vị trí của Irenus đã bắt đầu canh đến con rùa này rồi, đã kéo được rùa về phía phần của Alter Ego rồi nha. Và có vẻ như là anh chàng Kai này không có ý định la vào thì phải quyết định là bỏ rùa đến từ bên phía của Dewa rồi. Như vậy sẽ là một con rùa free dành cho bên phía của Alter Ego. Họ sử dụng đấu sĩ đi đường vàng thì cái việc có được cho mình lượng nhân sự lớn ngay giai đoạn đầu và đồng nghĩa với việc là họ sẽ phải bỏ đi cho mình cái mục tiêu mà thôi. Dewa họ rất khó để có thể đánh được với một Paquito có thể sẵn sàng tham gia giao tranh tầm rất sớm là như này. Darwin cũng đã có được cho mình một lượng sát thương đủ ổn rồi, chỉ cần combo 2-1 đơn giản thôi. Kaza đã mất đi cho mình đó nửa cây máu rồi. Đường trên thì Uranus hoàn toàn không ngần ngại với việc phải giao tranh dài hơi với cả những vị tướng khác và đã mất đi cho mình chiều cuối dạng ánh sáng để có thể thoát đi tới từ Octa. Điều này đồng nghĩa với việc rằng họ sẽ không có một cái công cụ tự bảo kê bản thân nữa và sẽ tránh đi những cái nhịp giao tranh. Còn trong khi đó thì Dingarai tận dụng cái lợi thế của mình thôi, một đấu sĩ đi vàng, một combo gọn gàng. Itoshi Keisu là người phải nằm xuống. Afan có được cho mình mạ gục. Đây chính là điều mà con Nolan có thể áp đảo được, nó di chuyển rất mạnh từ ngay giai đoạn đầu trận để có thể tìm kiếm vào những vị trí máu mỏng. Điều mà Hiera nó sẽ giúp cho anh ta không bị thua thiệt quá nhiều Hiera và đang là một trong những lựa chọn khả dĩ khi đối đầu với cả sát thủ này. Và một combo khi mà sát thủ mới được quay lại thì chúng ta có thể thấy được những cái tên cũ cũng xuất hiện rồi. Và combo gọn gàng bị bắt lại tới từ vị trí của Paquito, anh ta không thoát được khỏi cái phán quyết thần thánh mới và đã phải nằm xuống. Eura cũng đã cố gắng đổi mạng cho những người đồng đội của mình nhưng sát thương tầm này vẫn là chưa đủ tới từ cuộc đấu pháp sư đường giữa của Alter Ego. Vâng, thật sự là bên phía của Alter Ego họ đã cố ép đường trên nhưng mà tuy nhiên là có vẻ như là họ đứng hơi cao và do đó thì đã bị kẹp lại ở giữa hai trụ và sau đó thì với cái phán quyết thần thánh của con Kaza này đã kéo được anh chàng Dingarai này về và sau anh chàng lên bảng điểm số và mạng đã thuộc về Octa rồi. Ở đường trên tiếp tục là ganh vào vị trí của Maybe. Maybe đang gặp nguy hiểm nha, tốc biến vào rồi combo. Chắc chắn là Maybe lên bảng điểm số. Vâng, rất khổ cho anh chàng Maybe này, bị ganh 2 lần liên tiếp rồi. Lần đầu thì anh chàng có thể thoát nhưng mà lần thứ hai này khi mà các thành viên bên phía Dewa
họ không có mặt đứng trên thì anh chàng đã phải lên bảng điểm số. Đấy, mấy ông cứ bảo là đánh xạ thủ thì ôm thôi, nhưng ôm thế này thì thật sự là quá khó. Lượng nhân sự cũng như là khả năng quyết đoán tới từ vị trí của Davin thì anh ta tốc biến vào để làm choáng đi được người chơi điềng xạ thủ, không cho anh ta có cơ hội nào để phản ứng cả. Và chỉ một nhịp choáng đó thôi, lượng sát thương dồn vào ngay lập tức bay màu và họ sẽ phải tranh chấp con rùa với 4 người. Kéo thành công đó là 2 người vào, nhưng ở đây thì Kayin có cho mình gục của Davin rồi, vẫn đang cố gắng để có thể gây ra thật nhiều sát thương. Người bị bám đầu vào đó vị trí anh chàng Afan thoát đi được. Kayin có cho mình con rùa, nhưng ở trên đây Afan đang bị cô lập lại. Người chơi điềng kinh nghiệm bị kẹt lại, chính xác hơn đó là vị trí của Queen mượn chiêu cuối của con bài Glue để cố gắng đổi mạng cho mình. Alexander bám được vào đầu thành công của Octa. Octa không còn dạng chiêu cuối và không thể thoát đi được trong tình huống này, bị lôi về rồi. Afan vẫn đang cố gắng gây sát thương vào Otoshi Keisu, đã không đủ sát thương và buộc phải lùi xuống tới từ Alexander. Một tình huống đổi mạng cũng như là có được cho một con rùa rất hợp lý. Kain cố gắng lao vào combo nhưng không có vạn diệp trầm thủy, chỉ là 2 nhịp minh xuyên hỏa vũ mà thôi. Tầm này sát thương thì không thể nào so được với cả một Nolan đang quá xanh xao ở trong tay của Afan. Và solo kill không thành công, nằm xuống mã gục tiếp theo tới từ vị trí người chơi đi đường Dewa, đồng nghĩa với việc anh ta sẽ mất đi con bùa cam trong tình huống thi đấu này, không thể giữ được cho mình đó con bùa tới từ vị trí của Queen và sẽ bất lực. Thế trận vẫn đang thuộc về cho các thành viên bên phía của Alter Ego. Họ lựa chọn một cái lối đánh mạnh hơn và đây là những gì mà chúng ta có thể trông chờ được tới từ đội hình của Alter Ego. Vâng, và sau những pha giao tranh vừa rồi thì bên phía Alter Ego họ đã chênh lệch tới 3.300 tiền rồi. Ở đây tốc biến Davin gặp nguy hiểm rồi. Davin có chạy về được không? Câu trả lời là không, khi mà maybe với cái đánh thường của mình, à không, với cái kiếm tan vỡ của mình đã có cho mình mạng Davin rồi. Vâng, một tình huống đánh rất quyết đoán đến từ Itoshi Keisu. Ta có thể thấy được rằng là Alter Ego họ có được cho mình một cái đội hình mạnh hơn, nhưng đó chỉ là công cuộc giao tranh tổng mà thôi. Vấn đề vẫn đang là Itoshi Keisu sẽ luôn luôn tìm kiếm được vào những cái mạng gục đi lẻ để không bị thua thiệt quá nhiều về mạng gục, cũng như là những chỉ số khác về thiên phạt kiếm của những người chơi như là Octa, như là maybe bắt buộc mất cho mình đó là cái dạng ánh sáng rồi. Lần này thì không có chiêu cuối, Itoshi Keisu không có thể làm gì được, chỉ có thể sử dụng chiêu 2 của mình để đào thoát về mà thôi. Chưa phải nằm thêm bất cứ ai trong pha giao tranh này và sẽ chờ đợi con rùa tiếp theo. Con rùa có nhiều tiền nhất ở trong map thi đấu sẽ xuất hiện và mang lại cho cả hai đội một lượng tài nguyên đủ lớn để có thể là tiếp tục gia tăng cái cách biệt hoặc sẽ gỡ gạc lại được phần nào. Tầm này thì Kain với con bài Hiera thì đang hơi vô hại rồi, nó bị Nolan tìm kiếm vào quá nhiều, và về mặt lợi thế về tranh chấp trừng phạt thì Nolan ở trong tay của anh chàng Afan cũng sẽ lợi thế hơn vì anh ta cấp 10 rồi, trong khi đó Hiera mới chỉ cấp 9 mà thôi, anh ta còn đang gần lên cấp độ 11 rồi cơ. Tầm này hơn trừng phạt và hơn rất nhiều thứ cho mình chiêu cuối, đó là vị trí của Kaza rồi. Ở đây dồn rất nhiều sát thương vào nhưng bắt buộc sẽ không có kịp cho mình cái dạng ánh sáng cơ, mất đi lượng máu quá nhiều tới vị trí ông ta nằm xuống. Cây là người tiếp theo. Ở đây thì Queen đang cố gắng bám đầu lên vị trí của Davin nhưng không có đủ sát thương bởi Queen chỉ là một cái bài Glue cướp chiêu cuối mà thôi. Ở đây thì anh ta đổi được mạng của người chơi đường giữa nhưng thế vẫn là không đủ để bên phía Alter Ego tiếp tục gỡ gạc được. Cây sư phải dùng cái chiêu 2 của mình để có thể bay ra ngoài map, nhưng sẽ được bao nhiêu lâu đây? Paquito cũng như là Nolan đang sẵn sàng ở chờ ở đây rồi, đã rơi xuống. Paquito đấm vào tới vị trí của Đinh Arai đấm một combo gọn gàng lấy được màu của người chơi đảo đường và lợi thế hoàn toàn sau con rùa thứ 3 dành cho Đinh Alter Ego. Vâng, một pha giao tranh rất dài hơi và bên phía Alter Ego họ hủy diệt Dewa hoàn toàn luôn và sau đó kéo khoảng cách từ 3.500 tiền lên tới 5.200 tiền rồi. Vâng, chúng ta xem lại pha highlight trận đấu này. Đây khi mà bên phía của Alter Ego ăn rúa rất đơn giản mà thôi, mặc dù Itoshi Keisu có cái phán quyết thần thánh đi nhưng mà tuy nhiên là không có lượng sát thương nào dồn vào bên phía các thành viên của Alter Ego cả. Và anh chàng Kai này thì sự combo là không có đam nữa rồi và sau anh chàng buộc phải lên bảng điểm số mà thôi. Ở đây Queen rất cố gắng thì mà Queen tốc biến và có cho mình mạng Davin, nhưng mà không thể là đủ khi mà Đinh Rai vẫn ở đấy, anh ta đấm vào vị trí của Queen và sau Queen lên bảng số. Ở đây tiếp tục đấm vào Itoshi Keisu này. Thật sự một con Paquito rất xanh xao, 4-1-2 rồi. Paquito là một vị trí cũng có thể nói là rất flexible, nó rất linh hoạt trong cái công cuộc chọn đường, hoàn toàn có thể mang lên đi đường kinh nghiệm, đi đường vàng hay là đi rừng tới từ các thành viên bên phía của Alter Ego. Họ lựa chọn một cái đội hình đánh mạnh ngay từ đoạn đầu trận và đây sẽ là những gì họ cần phải làm được và họ vẫn đang làm đúng với cả cái công thức của mình. Còn Dewa thì họ sẽ phải đánh đến cái giai đoạn late hơn khá nhiều bởi vì cả Octa cả Maybe đều là những vị trí cần có được cho mình cái lượng đồ
đủ ổn thì mới bắt đầu có thể gây ra sát thương được. Dù là maybe cũng có thể bắn được ngay từ đầu trận với cả những cái bộ kỹ năng của mình, nhưng vẫn khó có thể dứt điểm được những vị trí đấu sĩ trâu bò chống chịu như là Dingarai. Dingarai phát hiện ra Etoshikasu rồi, anh ta cố gắng quay lại đấm luôn nhưng cái chiêu cuối không có tác dụng nhiều. Tới từ vị trí Etoshikasu vào đây đấm cho 2 đấm thôi thì Queen cũng đã mất đi nửa cây máu rồi, và con lót đầu tiên sẽ được khởi động tới từ các thành viên bên phía của Alter Ego mà thôi. Họ không việc gì phải quá vội vàng để tấn công vào những nhịp trụ cả, họ chỉ cần chờ con lót, những đợt lính cường hóa sẽ tự làm điều đó cả. Dingarai ở đây đang cố gắng đấm vào vị trí của Queen. Queen mượn cho mình chiêu cuối của mày Glu, đó là một combo gọn gàng. Dingarai nằm xuống, anh ta đánh hơi láo trong thi đấu vừa rồi để câu giờ cho những người đội của mình lấy con lót, nhưng đó là hành động không cần thiết. Một mình Nino cũng có thể làm được điều ấy mà, sẽ phải lùi về và chưa sử dụng cái quyền năng hộ thần tới từ vị trí của con mày Uranus, và người ở đây bị nằm lại đó vị trí của Queen cơ. Ông ta may mắn có được cho mình cái chiêu cuối để không phải nằm xuống trong pha giao tranh trước đó, đánh bật ngược trở lại tới Altigo. Họ vẫn đang là người kiểm soát thế trận. Tính đến thời điểm hiện tại, phút thiếu thứ 10, con lót đã được xuất hiện rồi và nó tiến vào khu vực cánh đường trên, cánh đang là yếu nhất bên phía của Dewa. Và nếu như có thể cầm cự được qua, tôi nghĩ ít nhất là 3 con lót nữa, thì bên phía của Dewa may ra mới có cửa thắng cơ. Bởi nhìn với lượng tiền chênh lệch cũng như là cái kỹ năng cá nhân đều đang được thể hiện, phong độ cũng đang là tốt hơn tới từ Alter Ego. Và thật sự là Dewa họ đã pick một đội hình hơi mỏng đấy. Và giờ thì sao đây, khi mà đã qua phán quyết thằng đánh Alexander lao lên đầu của bên phía Octa, nhưng mà Octa dùng cái ánh sáng. Ui, Queen kia một combo của Nolan. Ôi xong rồi. Như vậy là Dewa họ đang tan vỡ, họ đã mất 2 thành viên rồi. Con lót tông thẳng vào trụ và có vẻ như thì sao ở đây Nino cán rất kinh vào đây. Ôi Nolan lại lao vào luôn, nhưng mà tuy nhiên Dingarai của chúng mình double kill rồi. Và có quét sạch hay không đây? Tàn vỡ rồi. Itoshikasu vẫn có thể lùi về được với cái chiêu 2 của mình. Và tuy nhiên anh chàng ấy có vẻ hơi liều, vẫn có thể lùi về được với lớn lớp thế nhưng mà tuy nhiên Afan lao lên, một mega kill cho Afan và 1-0 dành cho bên phía của Alter Ego. Một từ rồi, hủy diệt tới từ bên phía của Alter Ego. Họ lựa chọn một đội hình cực kỳ mạnh mẽ, đó là vị trí của anh chàng Paquito sử dụng đẩy xuống đường vàng, và chính Paquito ở trong tay của anh chàng Dingarai cũng là người có được cho mình cái áp lực, cũng không thể không kể công của những người đồng đội khác phải không ạ? Đó là Afan, đó là Alexander, có rất nhiều những cái nhịp tạo góc cho những người đồng đội của mình, và đặc biệt phải kể đến Afan, cái lối đánh và lối di chuyển của trên đi rừng đè nén luôn vị trí của Hiara, không ngần ngại phải đối đầu với một sát thủ thế hệ mới, và anh ta vẫn đang có cho mình cái màn thể hiện rất tốt với con bài Nolan. Và cũng đã thêm được cho mình một cái lựa chọn, nếu như các bạn ngại phải đối đầu với con bài Hiara, cứ thử sử dụng Nolan xem, biết đâu hiệu quả sẽ mang tới. Và đó cũng là tất cả những diễn biến của trận thiếu thứ nhất trong cặp đối đầu giữa Alter Ego cũng như là bên phía của Dewa United. Chúng ta hãy cùng nhau chờ đón cái trận thiếu thứ hai trong ít phút nữa. Còn bây giờ xin phép chúng tôi sẽ nghỉ ngơi trong ít phút. Quý vị các bạn đừng đi đâu cả, bởi vì chúng tôi sẽ quay trở lại sớm thôi. They don't care anymore for this week. Like seriously, I think they have preparations for next week, but this week they think, okay, it's you know, let's give it away, yeah. Because some of these picks don't really make sense. Again, the Valentina flex into the XP, we know it's normal, we know because it's kin, but God, dude, what is this Lunox pick? Like, give me a soundboard right now, bro. What is it? Like, this is a genuine question. They better be trying to save some strats for when, you know, maybe they have some player transfers, because, bro, you picked Lunox 3 times now in this meta. Like, brother. What? Like, hello? What is going on here? Is Octa a one-trick Lunox, or is Coach Wright saving strats? There's the only 2 ways I can really describe the Lunox pick. Okay. Right? Chefin? It really feels like overcooking. Like, seriously. Well, maybe the Lunox was the answer. It feels like they didn't even want to cook. They try to improvise. Like instant noodles. Made the dish way worse. It's like putting pineapple on a pizza, you know? Hey, they don't do I that. dig it. Do that. Bro. You are a weirdo, bro. You are a weirdo. Have you ever straight to your face? Have you ever had pineapple on rendang? It's oh nice. my God, that's you. It's a Sumatran specialty. You can ask Arashi. He likes it, I think. Ew. But hey, of course it's you and Arashi who likes it. The 2 weirdos on. I'm joking. Mirko, you want to say the magic word? What? Vas? Nah. It's not even Vas level? It don't deserve a Vas. At this point, that was just... I mean, I think it was... We knew what was going to happen coming into that game with the draft set up. Again, I mentioned it, Alter Ego are the best teams to utilize strong side, and they only had 1 win condition, Snowball. Yeah. Well, yeah, I thought the Lunox pick was to kind of address that Uranus. They didn't really have Shred. With Vengeance? Okay, you know what? Uranus. That Vengeance choice against the Lunox actually okay. Pretty good. I like it. Makes sense. I really like it. Because Kaja's ultimate
cannot be evaded. You cannot purify out of it, you cannot flicker out of it, but MVP player of the game is gonna be Dingarai. My choice was Alexander, but my second choice was Dingarai. Yeah, my he second choice is Alexander. he is really good, man. Like, he is so dynamic. Like, the fact that it's not even he's gapping maybe in lane. I think he's also doing it at the same time with the help of his teammates, but he's also more active on the other side of the map, and maybe cannot do that as a Brody. It's a very low mobility marksman, and Dingarai can do this over and over again. Just cut the lane. You have an insanely fast wave clear for a Paquito, and this is probably the only mistake that he made. I won't even call it a mistake because there was a flicker expended by Itoshi Case. That's a bit too much resource, and over again, it feels like Dewa United 2 cannot really guard their own gold laner, you know? Yeah. Especially after how obvious Alter Ego wants to play it in this kind of scenario with this composition. You have to be able to use your early game, and one thing you can do is to abuse the fact that the gold laner is really, really vulnerable, especially after the gold shield is gone. Even through the gold shield, you know, even through the gold shield, they have enough tankiness, they have enough damage that goddamn Eudora and also a Paquito gunning it down at you. Brody does not like that. Yep. Well, that's never been in doubt for Dingarai to pick up the fighter gold laners, because he was the one who popularized the Freya. To a certain extent, he played the Ruby as well, and now with the Paquito, not even different. But hey, you want to talk about that, Chiffin? Yeah, that's the whole team getting brought to the Lunox, Exactly. Getting brought to the Lunox. Lunox team came there to feast, you know? Well, yeah. Not to get feasted. Well, I mean, we thought that the Divine Judgment was going to be the savior for Dewa, but no. They don't really have the combo to do it. It's not your classic Kaja Lunox combo back in the days, right? Now it's, it's AoE. And the Lunox is kind of like a single target with the with the skill too, so you can only pick your poison. And it turns out that Alter Ego were together, like I said, they have good gap closers, and they want to be up close and personal. And that just made things worse for Dewa. With the Paquito, with the Nolan, I mean, Dolphin can play from far back, but again, a lot of questions, like I said, and like Mirko said as well, to this draft from Dewa. I feel like Gacha at this point is a very, after the revamp, it has better ceiling. But the floor gets lower as well, because now you can actually mess up the engage and also makes things worse for your team. I mean, look at this. They brought Alexander to the fray. You can't really burst them, and you also give Alexander a room for him to mount a single member of Dewa United, and he did that. That's why a lot of times I see Alexander making a good play here and there. The kitty does not look sexy, but he's a roamer, so it makes sense. Yeah. He's doing his own fast game, bro. Super fast. We might have like a, 2-hour break after this. 2-hour break? Okay, it depends on how quick we get through game 2. If it's anything like game number 1, yes, I agree. I think Sheffin will get a lot of MLBB games. You know what? I might be able to hit Immortal today if it's another 10-minute, 40-second game. Oh my God. Oh wait, yeah, you're right. I don't feel like a 10-minute game. Dude, there was a lot of action for a 10-minute game. I mean, look at that. That's more than 2 kills per minute right there. That's 21 kills. Dude, look at the difference between... Okay, Alexander, again, like that's why he's my MVP, despite playing the roamer. Oh, actually, his kitty is really sexy. Yeah. I didn't notice that he didn't die at all. Oh, and 10. And also the build as well. That's not really the usual tanky glue build, This is built for damage. A single rope to curse her helmet and also a glowing one. That's a lot of damage. But I want to point out something. Kane in that game has 5,700 gold. Meanwhile, Afan on a Nolan, 10k gold. How is that possible? And to be honest, I'm sorry, Kane, but that was probably one of the most underwhelming Hirata game that I've ever seen. There was really no... Just say it, bro. You don't need to be underwhelming. Say it's the worst. Just say it. We're on the English broadcast. We're fine. From Mirko's word, I'm just taking Mirko's word. That was the worst Hirata game so far we have in MPL. I agree. When I see Hirata on other players out there, it's usually, oh, iframes, oh, dodge this skill, dodge that skill. But there was nothing like that in that game. I gotta pull it back a bit, right? You're using my words, but I didn't say that. First, I want to say it was already a tough Hirata game because Kane isn't the best Hirata. We know that. But that's why I was so confused, because the glue was left open after Eudora was already picked up. Eudora glue on Hirata, bro, that feels like fan fiction right there. Like, you don't see that in the Land of Dawn. Like, you don't see Hirata go up against glue and Eudora. If you go Hirata, glue Eudora, basically you're saying, here's our Hirata on a silver platter. Everybody else will try to use that as space, The Hirata is literally just bait, utility.
At that point, I wouldn't be surprised if he actually went for War Axe, Brute Force, Queen's Wings. Seriously, it's just that difficult to go against a single target skill, stun, and the glue on Hirara. It's over. Trust. For game 1. Well, so among all the Hiraras you have seen so far in MPLID Season 18, was that the worst? Probably. What about yesterday, Demon Kite? Demon Kite was not bad, honestly, with the Hirara. Okay. Oh. Oh, wait. What are you reacting to? There's a call. There's a call. Oh, a call for you, right? No. It's a call for you. To bring on your MPL date? MPL date, Sheffin! You're the color caster in more ways than one. Oh, wow. It's all colors in your heart. But hey, Alyssa, MPL date, is it? Hello? The Sheffin? Alyssa. Kita punya sesuatu yang spesial karena hari ini super fans kita tidak hanya datang dari Jabodetabek saja, tapi ada yang dari Sabang alias dari Aceh nih katanya dengar-dengar. Jadi langsung aja, halo Kak. Boleh berdiri nggak sih temenin Alisa? Kita kenalan dulu ya. Kalau nyapa pakai bahasa Aceh tuh gimana? Puhaba. Puhaba. Kakak dengan kakak siapa nih? Saya dengan Arma Hedi beserta istri. Mbak Hedi dan juga Aisyah. Kak Hedi dan juga Kak Aisyah. Kesini untuk mendukung siapa nih? Mendukung Alter Ego. Oh, Alter Champ sejati ya, luar biasa nih. Tapi denger-dengar kalian ini katanya baru saja melangsungkan pernikahan, apakah betul? Ya betul, baru 2 minggu. Oh, baru 2 minggu, selamat. MPL kita ucapin dulu ya selamat buat Kak Aisyah dan juga Kak Hedi. Memilih MPL sebagai tempat berbulan madu nih? Ya betul. Kenapa tuh? Kenapa begitu? Mana? Kenapa memilih MPL sebagai tempat untuk honeymoon? Saya suka Alter Ego, jadi sekalian ke Jakarta, sekalian nonton MPL. Oh sekalian, Kak Aisyahnya suka nggak kakak? Ngikut aja. Oh ngikut aja ya, luar biasa sekali nih ya. Mereka saling dukung, hobi masing-masing juga, tapi ini pertama kali ke MPL Arena berarti? Iya kalau ke MPL Arena pertama kali. Gimana euforianya? So far sampai sekarang sih bagus ya, keren. Nggak kecewa lah. Nggak kecewa? Jauh dari Aceh. Worth it ya dari Aceh ya. Ajakin dong warga-warga Aceh ke Jakarta mampir ke MPL Arena. Ya buat orang Aceh kalau ke Jakarta bolehlah dukung-dukung tim yang kalian suka di MPL. Semangat. Semangat. Dan kalau kita ngomongin semangat, kita mau coba tes semangat dan chemistry kalian juga sebagai pasangan yang baru saja menikah. Jadi kita akan tes love meter dari MPL Date. Nanti kakak boleh love, boleh bergaya sesuka hati, pokoknya seromantis mungkin, alright? Oke, silahkan boleh menghadap ke arah kamera. Kita akan tes the chemistry at the MPL Love Meter. Apipi, mana love-nya mana kakak? Iya, mana cincinnya, bawa nggak cincinnya dipakai nggak? Oh nggak lagi nggak dipakai cincinnya. Ya kan lagi love-nya kan udah halal ya kakak ya. Alright, kayaknya 100% ya our newly world couple. Jadi kita akan langsung saja hadiah persembahan dari Toda Gaming. Boleh di unboxing dong, aku bantu pegang nih kak. Silakan di unboxing nih. Kakaknya gamers juga nggak BTW? Iya betul, gamers juga. Oh gamers juga, main juga? Main. Pakai produk-produk dari Todak Gaming nggak nih? Enggak, gimana? Nggak pakai produk-produk dari Todak Gaming belum ya? Belum. Kita kasih nih, boleh dong dikasih lihat dapat apa tuh? Dapat kaos ya sepertinya ya. Gemes banget. Kasih lihat dong. We own this. Ada yang mau kamu sampaikan gak sih buat Alter Ego hari ini? Silakan banget. Tetap semangat dan harus menang lah, harus juara MPL. Kan belum pernah juara, harus juara lah. Terusus buat Nino ya, semangat Nino. Jauh-jauh dari Aceh loh Nino untuk dukung kalian semua ya Alter Ego. Kemudian semoga menang nanti di LA. Juara, amin. Amin. Terima kasih banyak ya sekali lagi Kak Aisyah dan Kak Hedi. Dan itulah tadi keseruan kita dengan super fans kita yang jauh-jauh datang dari Aceh. Yang lain aku tunggu ya kehadirannya di MPL Arena. So, caster kembalikan ke kalian. Bye-bye. Hey, love is in the air. In the MPL arena, it's not just matches, but also love, Chefin. And you see, if you make it with your MPL date, you get goodies from Todak. Yeah, Chefin. Don't you want those? There are rewards that you get for going on a date. It's like leveling up, you know, like you're playing an RPG game. Mobile Legends Adventure, by the way. Dude, holy moly. I'm sorry, weird segue. Have you seen the ads for MLA? Yeah, I have seen. Oh my god, they are. Marketing team is doing something.
Very good. Yeah, Savage, you gotta look it up. Look it up. Yeah. They literally went ham with the marketing of MLA. Yeah. But also, like, have you seen the character designs in that? Yeah. Whoa! I can't wait for Hirata to be released. Is all I'm saying, bro. God. Why is It's a different art from MLBB. I'm searching it on YouTube, okay? ML Adventure. Why is there sus after that? Yeah. Well, you know, make sure you are well, yeah, that Chefin. Chefin's looking at a few of the Stop looking at the adventure characters, Chefin. We Whoa! know. Yo, That's why. Chefin, that's why. Zooey Mama! What? Chefin, it's MPL, not MLAPL. Yeah, dude, they went ham with the they went ham with the designs, bro. That's a pretty. I just want to say, bro, Moonton, W. Moonton. Like, they know their market really well. But imagine if that is the art for MLBB. I don't think you're gonna ever hit Immortal, Chefin. No, he will be immortal every season if that's how. Ah, that's true. He's gonna keep on playing every day. But hey, we do hope the best for Dewa, and you know, hopefully they can change a few things. Will they prove Mirko's statement right that they just want to end this week and GG go next week? Because so far it's not looking very good for them. Alter Ego and Dewa again. This time Alter Ego on blue side. They banned the Kaja, so they think that the Kaja is a problem. I think right now they know that Kesu is the only dude who's like actually, you know, trying to get plays done. Everybody else seems to good point. But you know, Freya, I think the Hirata should be next. Oh, but the Fanny can be banned. I think if the Melissa gets banned out here. Oh, they banned Selena. Selena banned. Okay. So I still think you don't let the Fanny go. Wait, I believe that Octa played Selena, right? You know what? I still would go Hirata. I would try to push my MMR on Hirata if I was Can you go Melissa here? Yeah, there you go. No, man. What about the Melissa? Because the Fanny. Yeah. No, it don't matter. Hirata is just better. Well, He might be biased. I feel like Alter Ego wants to give some playing time to Yasuke. I mean, Afan's Fanny. After it got spanked by Onic last week. Well, right now they will have to take the Hirata. I don't know if Kane wants to go Hirata after that game, but he kind of has to go Hirata. But that means he's going to go up against a Fanny. Still though, again, like looking at game number 1, Mirko, like, would you be threatened if Kane picks the Hirata? No, but like, they will still have to... Vâng, xin chào một toàn thể quý vị và các bạn. Chúng ta cùng nhau quay trở lại với cả trận đấu thứ hai của cặp đối đầu giữa Alter Ego cũng như là Dewa United. Và đã dẫn trước một game đấu hủy diệt rồi. Họ có được cho mình một cái thế trận cực kỳ mạnh mẽ và cũng đã phải có những cái lượt cấm nhắm tới vị trí của anh chàng Paquito tới từ Dewa United. Còn trong khi đó thì Hira vẫn đang được nhả ra dành cho các thành viên của Alter Ego. Không biết rằng họ có muốn sử dụng con bài Hira ở trong trận đấu thứ hai hay không. Afan cũng là một anh chàng sát thủ, người chơi sát thủ có được cho mình những bể tướng nó rất rộng, có được cho mình con bài Melissa từ sớm thì hoàn toàn có thể là chơi bài nuôi xạ thủ truyền thống cũng được, đúng không nào? Mặc dù thì pick được Hira cho bên phía Alter Ego nhưng mà Dewa, anh chàng Maybe này vẫn có thể chơi lại con bài Brody này được, bởi vì con bài Brody vẫn có khả năng đánh lại được so với con Melissa này nha. Và hai lựa chọn tiếp theo đó chính là Fanny và vị tướng Matilda. Vâng, một con Fanny có thể nói là rất khó chịu đây với khi mà có cho mình cái dây cáp thép ngay từ level 2 rồi thì thực sự là một con Fanny nó bay rất khó chịu, liên tục sẽ cứa vào các thành viên của bên phía của Dewa. Và Dewa, bên phía Dewa thì họ cần một vị tướng có khả năng khắc chế lại được Fanny. Và Brody cũng là một lựa chọn đó với cái chiêu 2 có thể làm choáng của mình. Brody hoặc là vị trí của anh chàng Moscot cũng sẽ có được cho mình những cái nhịp khắc chế Fanny. Và vị trí người chơi đảo đường bên phía của Dewa United vẫn còn đó. Thì chúng ta có thể tìm kiếm được vào những anh chàng như là Ba Đang chẳng hạn. Ba Đang cũng là một vị trí có thể khắc chế được Fanny ở trong tay anh chàng Afan. Alter Ego họ cũng sẽ nhận thức được vấn đề và có thể họ sẽ cấm đi của anh chàng Ba Đang ở trong những lượt cấm tiếp theo khi mà Dewa có được cho mình cái lợi thế pick trước ở trong trận thiếu lần này. Cấm đi Rora và lựa chọn khá khó đoán. Đồng ý rằng đây là một vị tướng đủ mạnh để đi đường lại với Uranus, có cái giảm giáp rất mạnh từ cái đòn phá kích của mình, nhưng có nhất thiết phải cấm đi không nhỉ? Em nghĩ là có, bởi vì cái chiêu 2 hình như cái chiêu 2 đấy đốt là nó có một lần làm choáng nhẹ thì phải. Có một lần làm thì choáng nó nhẹ. có thể khắc chế lại được Fanny khi mà bay vào. Nhưng mà tuy nhiên thì họ lại ban đi nhỉ? Ban đi Ba Đang là vị trí khắc chế cứng của Fanny rồi ở khu vực đảo đường, nên là chúng ta có thể thấy được rằng sẽ phải cấm đi thôi. Họ không muốn Fanny của mình gặp quá nhiều những cái rắc rối ở trong công cuộc đó là tham gia giao tranh.
một cái lựa chọn chúng ta đã phân tích từ trước và nó đã được xuất hiện rồi. Và bây giờ sẽ được nhìn thấy những lựa chọn khác. Ruby cũng sẽ là lựa chọn được cấm đi khi mà cô nàng này đã được bổ sung cái lượng đam của mình nó rất lớn tới từ bộ kỹ năng rồi. Giảm đi cái khả năng hút máu thôi, nhưng lượng đam của Ruby thật sự sẽ là con số rất lớn mà bên phía của Dewa United họ nghe ngại và sẽ có lượt ban nhắm thẳng vào vị trí của Fanny, chính xác hơn là vị trí của Ruby, và Châu cũng sẽ là cái vị tướng đấu sĩ tiếp theo được nhắm tới. Rất nhiều hiệu khống chế chọn mục tiêu được nhắm vào Fanny, thì bây giờ tôi nghĩ là bên phía của huấn luyện viên Sheffer họ cũng đã nhắm tới hết rồi, họ đã cân nhắc hết và ban đi tất cả để tạo điều kiện tốt nhất cho Afan có thể thi đấu trong trận thi đấu này. Không sao cả, nếu như Code Rice anh chàng này thích sự bất ngờ thì có thể pick vào vị tướng Saber được. Vâng, Saber vẫn có thể chơi được. Saber vẫn có thể chơi được nha. Và chúng ta cùng chờ xem. Chúng ta chờ xem bên phía của Dewa họ sẽ pick con gì đây. Đã nghe thấy có tín hiệu pick rồi, và đó là Khufra. Vâng, vị tướng này cũng hơi cổ đấy, debut pick để tìm kiếm vào vị trí của con bài Fanny. Nếu như trong quá khứ thì Khufra mạnh tới từ cái khối cầu công kích, thì bây giờ anh ta đang có cho mình cái khối cầu công kích nó bị giảm đi cái khả năng bị thương từ rất lâu rồi, và những kiểu khống chế của Khufra từ cái bạo chủ báo thù hay cái bạo chủ phẫn nộ nó đang đều khá khó để sử dụng. Nó cần địa hình và cần thời gian vận là tương đối lâu, và nếu như để pick một Khufra tôi nghĩ là vẫn sẽ hợp lý mà thôi. Quan trọng là Itoku Shikesu sẽ sử dụng con bài này như thế nào. Thật sự là Khufra của bên phía Dewa thì chỉ khắc chế được mỗi Fanny thôi, bởi vì con Melissa với cái CC của mình thì thực sự là Khufra không thể nào lao vào được. Và đó là Kalea, cũng là một debut pick đến từ bên phía của Alter Ego và Sora. Vâng, bên phía của Alter Ego họ đang thuần giao tranh tổng rồi. Cả 5 vị tướng của bên phía Alter Ego đều giao tranh tổng rất mạnh khi mà đến giai đoạn giữa của late game. Ở giai đoạn đầu game thì sẽ có Fanny gánh phần đam với cả cùng với đó Sora rồi, và late game thì sẽ là do phần Melissa bắn lại. Còn bên phía của Dewa thì sao? Thật sự là đang rất khó cho bên phía của Dewa, bởi vì con bài Novaria thường là bắn đơn mục tiêu mà thôi. Và một khi đã bị Fanny bắt vào rồi thì chắc chắn là sẽ lên bảng điểm số nếu như mà Novaria không thể nếu như Novaria không thoát được. Còn giờ sao đây? Lựa chọn cuối cùng, lựa chọn vị trí đi rừng dành cho bên phía của Dewa. Saber thôi. Có Saber. Vâng, liệu có pick Saber không? Chúng ta nghe thấy một giọng nữ rồi, đó là Hiera. Chắc chắn là như vậy, không có Saber ở đây. Và nếu như vận dụng tốt thì Hiera cũng có thể phần nào đó tránh được Fanny thôi. Nhưng giai đầu trận vẫn là sự áp đảo hoàn toàn tới từ cô nàng sát thủ vua bầu trời của chúng ta. Vẫn đang có cho mình một cái giai đoạn đầu trận với cái mặt thế trận đang là ổn định hơn khá nhiều. Team fight của bên phía đội hình Dewa tôi đang đánh giá cao hơn, bởi họ có hiệu khống chế đa mục tiêu tốt tới từ Khufra, nhưng khả năng bắt lẻ và khả năng combat ở trong giai đoạn 5v5 thì vẫn đang nhỉnh hơn tới được cái chiều cuối thêm với vạn biến của Sora cũng như là sóng tần dòng tố của Kalea. Vậy nên là vẫn sẽ rất khó đoán. Và nếu như Dewa United họ muốn một chiến thắng ở trong trận đấu này thì bắt buộc sẽ phải có cái trận đánh sớm dành cho Brody, bởi vì nếu trôi ra cuối trận thì rõ ràng rồi, một con Brody không thể nào so đam được với cả Melissa, đúng không ạ? Và thực sự thì bên phía của Alter Ego họ đang thọt về sát thương phép nha, bởi vì con bài Matilda này là con bài Matilda đi mid, và con bài Matilda thì ở giai đoạn đầu game thì nó không có đam. Với cái ma chơi của mình thì thực sự khi mà san sẻ ra nhiều mục tiêu thì nó gọi là gần như không có đam luôn. Và giờ thì chúng ta sẽ cùng đến với những bước di chuyển đầu tiên của cả hai đội đi. Game đấu thứ hai, cặp trận đấu giữa Dewa United và Alter Ego. Vâng, cả hai thành viên đi rừng đều tiếp tục sẽ ăn cho mình con bột tím này trước rồi. Cả hai người chơi đi rừng khởi động cho mình phần bột tím, nhưng có vẻ như lực sát thương của Fanny ở trong tay của Trang Fan sẽ là lợi thế hơn, sẽ dọn cho mình những cái đợt lính tôi nghĩ là cầm nhịp thôi, không có quá nhiều những cái gì điều vội vàng cả, bởi vì họ sẽ muốn tấn công vào cánh rừng bùa cam của vị trí của nàng Hiera mà thôi. Afan đã cướp rồi, đã cướp con bò đỏ luôn rồi. Con này con nhện này, con này con bọ cánh lửa. Hình như anh chàng cay phát hiện ra không? Em cướp cả hai con quái rồi. Rất khổ cho anh chàng cay này rồi. Vâng, và giờ đi sau đây chắc chắn là sẽ mất luôn thôi, khi mà Fanny ở đây dặn bạo chúa báo thù rồi, tuy là không tới. Và có vẻ như anh chàng cay này vẫn có thể giữ được con người đá này, nhưng mà tuy nhiên thì con quả tung tăng này đã thuộc về cho anh chàng Afan. Anh chàng Afan đã xuống di chuyển con một đỏ rất nhanh với cái dây cáp thép của mình. Ở đường dưới sao khi mà em đã quên mất tên chiêu hài của Nova rồi. Chiêu hài Nova là tinh cầu du ngoạn, những cái bắn tinh cầu du ngoạn của anh chàng Octa. Tầm này cũng chỉ dọn lính mà thôi, cần tích lũy thêm cái lượng sát thương. Bắt đầu cướp lại con người đá này rồi. Ở đây Nino lao vào rồi, tuy nhiên thì Afan thì sao? Afan vẫn có thể múa được rất căng.
có first blood dành cho bên phía ATG, nhưng mà tuy nhiên thì Afan lên 7 điểm số rồi. Alexander có cho mình cái double kill. Vâng, một con Kalea, một con đảo đường thôi mà đã có cho mình cái double kill này rồi. Thực sự với cái lợi tại của Alexander này thì thực sự là đánh rất đau nha. Ở giai đoạn đấu game lại còn có khả năng hồi máu nữa. Thế nên là có double kill là một điều đơn giản mà thôi. Đấy, Afan tìm kiếm maybe sử dụng mình tốc biến rồi. Và có vẻ như là con rùa này đang được bên phía của Dewa khởi động trước, do Fanny đã do Fanny đã chưa có cho mình con bột tím này. Và giờ thì sao đây? Khi mà đại bàng trao liệm vào con rùa và Kain có cho mình con rùa này rồi. Giờ thì sao? Queen không lùi về được nữa. Nino là người có cho mình mạng và họ đã quyết định tấn công Itushi Kesu. Nino tốc biến lên, nhưng mà tuy nhiên ở phía đằng sau thì Kain đã bắt được vào vị trí của Davin rồi. Vâng, vẫn đang tấn công vào cánh bồ tím ở đây và Alexander sẽ phải lùi về mà thôi. Một điều nữa Alexander có thể cung cấp được cho những người đồng đội của mình bên cạnh khả năng hồi máu đó là hiệu ứng hất tung. Và cái hất tung đó sẽ cancel được trạng thái công kích của khu Fra. Cái thứ duy nhất có thể ngăn cản được Adfan tham gia vào những pha giao tranh đang stack lính ở khu vực này để có thể đẩy vào thẳng tìm kiếm vị trí của trong Maybe. Maybe đã bị cấu đi một lượng máu rồi. Itushi Kesu ở đây rất nhanh, tay thoát tới từ vị trí của anh chàng Adfan để thoát khỏi cái tầm khống chế của Itushi Kesu. Bạo chúa báo thù được gồng lên, hất tung thẳng vào anh chàng đó là vị trí Alexander. Alexander tìm kiếm lại với Itushi Kesu. Đại bàng trao liệng đã được kích hoạt rồi và vị trí của anh chàng đảo đường sẽ phải nằm xuống. Ở đây thì Kain cố gắng là sử dụng những cái bộ kỹ năng của mình để có thể là trả lại phần nào sát thương, nhưng không có quá nhiều cái lợi thế đáng kể tới từ phía của người đi rừng để Dewa United. Một pha tinh cầu dung ngoạn là chúng. Kain hết cho mình nội tại rồi, nhưng Afan ở đây cũng không còn quá nhiều nội năng để có tìm kiếm vào vị trí của Hiara. Sẽ phải lùi về tới từ cả hai mà thôi. Vâng, có vẻ như giao tranh ở giai đoạn đầu game của cả hai bên nó rất là căng. Mặc dù thì lợi thế mạng thì đang thuộc về Alter Ego, nhưng mà lợi thế tiền giữa cả hai bên nó đang gọi là cân bằng. Ở bên phía Kain đã cướp cho mình người đá rồi và không ai biết cả, và sẽ lùi về một cách dễ dàng mà thôi. Ở đường trên này thì sao? Khi mấy Itushi Kesu đang ở trên này để cảnh giới cho anh chàng Maybe này có thể được farm để đối chọi lại với con Melissa này. Rồi sau đây chúng ta xem ở đường giữa kia. Ở đường giữa khi mà anh chàng Alexander này quyết định là canh rồi, 15 giây nữa thì con rùa sẽ xuất hiện mà thôi. Và cả hai bên thì đang hướng cho mình đến con bột tím để chuẩn bị hướng tới pha giao tranh ở trên hang rùa. Đồng ý là như vậy, chúng ta có thể thấy được rằng là hai người chơi đi kinh nghiệm của chúng ta cũng đang rất nhanh chóng dọn lính lên rồi. Và với một con bài Matilda trong đội hình thì có lẽ là anh chàng Nino sẽ lên khu vực đường kinh nghiệm nhanh hơn so với cả một Uranus đi bộ ở trong tay của chàng Queen. À không, nói Uranus đi bộ cũng không đúng, nó bay mà. Nó không có chân rồi nhỉ? Nó không có chân rồi, nó bay mà. Ở đây khởi động rùa đến từ Atoio rồi. Liệu rằng có lao vào hay không? Gió thiểm ở đường kéo Lilo lên, âm vọng trên sao đã bật lên rồi. Và sóng tấn dung tố kéo được ai về? Và có rùa cho Afan. Và giờ giao tranh nổ ra. Bên phía của Afan đã có cho mình mạng Itushi Kesu rồi, và bên phía của Dewa United lùi về rất nhanh. Có vẻ như họ không dám đánh nhau với Atoio ngay lúc này, bởi vì Atoio họ thật sự giao tranh tổng rất mạnh. Ở đây sao Kain vẫn có cho mình con đỏ này khi mà Alexander không lao vào. Tuy nhiên thì maybe gặp khó nha, khi mà 4 thành viên của bên phía Atoio xuất hiện ở đường trên này. Muốn tấn công ở chưa trong maybe, nhưng tầm này sát thương của DRI là chưa nhiều. Davin cũng như là vị trí của người chơi đi rừng Afan cũng không sẵn sàng để có mà tham gia vào pha giao tranh đó. Tầm này thì sát thương cũng như là niềm hy vọng của bên phía Dewa tôi nghĩ là vẫn đang đặt khá nhiều maybe. Maybe đang là người duy nhất chưa phải nằm xuống cái mã gục nào bên cạnh đó là anh chàng Octa. Họ vẫn giữ được cho mình những người chơi chủ lực có mã gục đủ ổn, và ở đây thì cây bị tấn công cướp mất cho mình đó là cái con thằn lằn ở khu vực bùa tím, sẽ thọt đi ngày càng thọt tới vị trí của cây mà thôi. Muốn tấn công với chiếc cô nàng Novaria, tôi đã thấy chiếc cuối được mở ra rồi. Octa bị ở đây kẹt lại và không còn đó là cái sự trong trắng của cô nàng Novaria nữa. Queen ở đây muốn lao vào nhưng là hồi phục tới từ Alexander không có thể hồi phục cho bản thân được, nó ưu tiên hồi phục cho những người đồng minh cơ. Davin là người bị giữ lại. Bạo chúa báo thù kêu bạo chúa vẫn nộ một double kill dành cho chàng Queen. Người chơi đỉnh kinh nghiệm đang lên tiếng và họ muốn tấn công gây áp lực vào phần rừng của con bài Fanny trong tay của anh chàng Afan, và có thể cướp đây không. Rora đã sử dụng chiêu mình chiêu cuối để cố gắng giữ con búa tím ở trong cái tầm tấn công của cô nàng Fanny rồi, và đẩy vào bụi rất khéo tới từ vị trí của Nino nha, giữ được cho mình con búa tím tới từ tay của anh chàng Afan và không bị mất đi cho mình một cái lợi thế ở trong giai đoạn tiếp theo khoảng 2 phút nữa khi mà con búa được hồi sinh. Vâng, thật sự là Alter Ego họ đánh rất khéo. Dewa họ liên tục ép vào vị trí phần búa tím nhưng mà lại không ép được cơ. Vâng, với những lối di chuyển của Alter Ego thì sự là rất xuất sắc đi. Con rùa kìa, con rùa chỉ còn 7 giây nữa thôi sẽ xuất hiện vào đây là con rùa cuối cùng của trận đấu này rồi. Cả hai bên liệu rằng họ sẽ là người họ sẽ khởi động hang rùa như thế nào đây?
khi mà quyết định là Dewa liên tục khởi động con rùa này trước. Fanny đang bắt đầu những di chuyển lên nhưng mà khả năng là không kịp rồi. Và con rùa này sẽ thuộc cho anh chàng KAYOU thôi. Ở đây giao tranh nổ ra. Itoshikasu vừa lao vào với cái bạo trò bao thù là trượt và quyết định là lùi về nhanh chóng. Bởi vì bên phía Dewa họ đang chưa có được lợi thế bằng so với Alter Ego. Vậy nên họ cứ đánh chậm mà chắc thôi để nuôi anh chàng Maybe cho đủ xanh đủ chín. Ông nào cái tát gì đây? 10 super chat bình luận với HK sẽ múa trên livestream cho anh em xem. Không có đâu nhá. Ở đây KAYOU vẫn lùi về được cái va dập trầm thủy của mình. Một tình huống lao vào rất nhanh đến từ anh chàng Afan này. Ở đây chắc chắn cái trụ đường trên này sẽ bị mất mà thôi, khi mà anh chàng KAYOU không dám lao lên. Sẽ lui về của tôi. Họ có cho mình lợi thế về lượng tiền rồi, không quá chênh lệch như trận thiếu trước, nhưng vẫn đang là một cái lợi thế khá ổn định. Queen đang đứng ở đây để cố gắng câu kéo sát thương, nhưng khả năng hồi phục của anh chàng tới từ nội tại vẫn đang là rất nhiều. Và nếu như không có lượng sát thương đủ ổn thì không thể giết được Onic. Một pha solo kill. Afan không có bùa tím thì cũng không thể nói trước được rằng có thể tìm kiếm thành công vào vị trí của cô nàng Yara nha. Đánh bật ngược trở lại rất đau và bây giờ sẽ là cái ngưỡng sức mạnh bắt đầu khi mà Fanny sẽ dần dần đuối lại nếu so với cả một cô nàng Yara thôi. Đầu trận Fanny không có thể hiện được quá nhiều và chính xác hơn là không có được cho mình những mạng gục. Có những mạng hỗ trợ rất đáng tiếc mà thôi. Và cái lượng tăng tiến của cô nàng đang không quá là vượt trội giống như những gì chúng ta đã mong đợi vào một trí Rora, một chính xác hơn là vào một vị trí cô nàng Fanny ở trong tay ngoại trang fan. Và nếu như nó tiếp tục thì đây sẽ là cái điểm yếu mà bên phía của đội hình Dewa có thể khai thác được. Có ẩn thân lên từ Alexander, tuy nhiên âm vọng chế xa đã phát hiện ra rồi và cô vẻ như là lùi về rất nhanh sau khi bị phát hiện. Ở đây thì Alexander không được may mắn như vậy. Sóng thần dung tố đã kéo được người về rồi. Bốc Maybe về. Cho nổ ra Maybe lên bảng điểm số, mạng dành cho Nino và Nino có cho mình cái double kill. Cái ở đây thì sao? Va diệp trầm thủy lùi về được không? Câu trả lời là không và mạng dành cho Afan rồi. Ở đây anh chàng Queen thì sao? Anh chàng Queen thì rất cứng, vậy nên Afan cũng chỉ đu qua đu lại mà thôi. Queen sử dụng cho mình tốc biến nhưng mà tuy nhiên này Afan vẫn có thể lùi về được. Và một cái tinh cầu du ngoạn là trượt rồi. Vâng, như vậy là giao tranh nổ ra và người có lợi thế là Alter Ego khi mà 3 thành viên của bên phía Dewa lên bảng điểm số và do con lót này đã xuất hiện rồi. Liệu rằng Alter Ego có thể tận dụng được lợi thế này và đánh cướp cho mình con lót này hay không? Họ chủ động tấn công vào vị trí Alexander nhưng Alexander đã rất quyết đoán lao lên bốc ngược lại vị trí anh chàng Maybe cơ. Và chính Alexander trong pha thi đấu đó anh ta lại không phải nằm xuống. Davin bị dúng cho mình đó là cái chiêu thức thứ hai tới từ cô nàng Novaria và buộc sẽ phải lùi về chờ những cái nhịp hồi phục khác tới từ Alexander cơ. Queen ở đấy hoàn toàn có thể bị bốc về nhưng anh ta đang đi quá tự tin vào khả năng chống chịu của mình rồi. Itoshikasu lao vào bật cái khối công công kích ra không để làm gì cả. Afan có được con lọt rất tốt tới từ vị trí của người chơi đi rừng bên phía Alter Ego và những người đồng đội còn lại vẫn đang cố gắng để xả sát thương. Dingarai đang ở đây, họ linh được một cái chiêu thức xô linh trụ pháp vào rồi và KAYOU vẫn có thể thoát đi được nhưng không. Đó là những lời chăn chối cuối cùng khi ma trời tới từ chiêu thức thứ nhất của Davin kết liễu thành công vào vị trí của người chơi đi rừng. Thắng lợi là hoàn toàn tới từ bên phía của Alter Ego. Vâng, một tình huống quét dơ đến từ bên phía của Alter Ego và họ có cho mình con lót này luôn và con lót sẽ xuất hiện ở đường dưới. Và giờ thì sao? Lợi thế đang trông chất lợi thế cho Alter Ego rồi. Cứ tưởng như là Dewa họ đánh được dài hơi hơn một chút cơ, nhưng mà tuy nhiên đâu lại vào đấy mà thôi. Khi mà lượng chênh lệch tiền kìa 6.800 tiền rồi. Thật sự là rất khó cho Dewa. Họ chống chọi con lọt như thế nào đây khi mà lớp sóng trụ vẫn còn ở đường dưới và đường giữa nha. Vậy nên vẫn có thể an toàn mà thôi. Vâng, lớp trụ bảo vệ da vàng khu vực đường giữa cũng sẽ bị lấy đi thôi. Đây chỉ là câu chuyện về thời gian khi mà con lính nó đang dần dần tiếp cận vào rồi. Phòng ngự được này. Thế mà lại hay mọi người ạ. Và khu vực đường trên đang bị gây áp lực cực kỳ nhiều rồi. Itoshikasu đang gồng mắc tầm nhưng không thể lao ra được với cả cái bảo chúa báo thù của mình. Và một chiêu cuối tới từ Brody được mở ra cũng phần nào đó giải tỏa áp lực và giải tỏa đám đông mà thôi. Không có quá nhiều ý nghĩa về mạng gục thời điểm này bởi lượng sát thương mới bi tầm này với một con Brody 02 lượng tiền còn chưa được 6.000 đang quá thọt. Tầm này chắc mới chỉ có 2 đồ thôi. Itoshikasu bị cancel chiêu cuối rồi. Vâng, như vậy là một con lót đã có được cho mình cái trụ đường trên. Như vậy là có lời dành cho bên phía Alter Ego kéo được lượng chênh lệch tiền lên tới 8.100 tiền. Vâng, và giờ thì sao đây Dewa ơi? 80 giây nữa con lót sẽ xuất hiện và khả năng cao là sẽ kết thúc được trận đấu này ở phút thứ 13 mà thôi. Có thể thấy được rằng Alter Ego họ cũng không vội đâu, đánh rất chậm. Chỉ có là Fanny sẽ phải đi lấy bùa và có cho mình những cái tài nguyên khác. Melissa cũng không cần phải đẩy lính làm gì cả, cô nào cũng sẽ lấy đi cho mình con bùa cam ở phần rừng của đối phương, lấy đi tất cả những cái nguồn tài nguyên tới từ quái rừng và không động vào lính nhé. Họ đang macro thế lính rất tốt để chỉ cần một con lót tiếp theo thôi và cả 3 đợt lính sẽ cùng lúc đẩy vào và tạo ra một cái thế ép
gần như là khổng lồ. Novaria, Brody đều không phải là những vị tướng phòng thủ nhà quá mạnh mẽ đúng không nào? Thật sự thì Dewa ở giai đoạn đầu và đầu giữa game họ đang đánh rất ổn rồi, nhưng mà tuy nhiên chỉ sau 2 pha giao tranh ở hang lót và một pha giao tranh quét 3 thành viên thôi thì lập tức là lợi thế nghiêng hoàn toàn đến phía Alter Ego luôn, và họ cứ tiếp tục đánh cẩn thận như thế này thì thực sự Dewa họ không thể nào làm gì được, họ không có lính để farm khi mà bên phía Alter Ego cứ giữ lính như thế này. Thực sự là đang rất thọt rồi khi mà lượng chênh lệch nhìn tiền kìa, 2.400 tiền đến từ vị trí đường vàng và đường rừng cũng là 2.000 tiền rồi. Thật sự là quá khó anh cho phía Dewa đi. Họ không dám lao lên để họ farm lính luôn rồi. Họ chỉ chờ lính xuống mà thôi. Bắt buộc sẽ phải chờ lính xuống, bởi vì bây giờ thò đầu ra thì Alexander sẵn sàng gấp bất cứ ai về. Lượng sát thương của Alter Ego tầm này là quá vượt trội rồi. Họ bắt dù chỗ đó là Queen, là Itoshi Keisu chỉ cần một lượng chiêu thức cũng như là khả năng dùng sát thương của Dingarai, của Darwin tầm này đã là quá nhiều. Afan cũng đang rất xanh xao với con bài Fanny rồi. Mà con Lord cũng sẽ bị lấy đi trong chỉ khoảng vài giây mà thôi. Họ sẽ chờ đợi đợt Lord này để có thể tấn công thẳng vào ngôi nhà chính đang cực kỳ mong manh vì yếu đuối của Dewa. Và trận đấu này tôi nghĩ là bắt đầu cũng có kết quả rồi đấy anh Orien ạ. Dạ vâng. Con Lord đã xuất hiện ở đường trên, và liệu rằng có phải là con Lord án tử dành cho bên phía của Dewa hay không? Giờ thì sao đây? Afan đã có cho mình búa tím rồi, sẽ gọi là chuẩn bị các bước cẩn thận đến từ Alter Ego để đem những đợt lính cường hóa cùng với con Lord này lên hướng tới 3 đường của bên phía Dewa. Vâng, với con Lord này chắc chắn sẽ có 3 đường thì cho bên phía Alter Ego thôi. Và liệu rằng họ có thể kết thúc được trận đấu lấy luôn hay không? Rồi, bóc vào Queen rồi. Bắt vào rồi. Queen đang gặp khó nha. Ở đây đại bàng trao luyện tuy nhiên không hất tung được ai cả. Itoshi Keisu rất thấp máu, có thể tốc biến lui về. Nhưng mà Afan đấy, Afan lao lên rồi. Tuy nhiên là vẫn có thể lùi về mà thôi. Nhưng mà Itoshi Keisu thì sao? Không lùi về được. Thật sự Dingarai bắn rất đau rồi. Ở đây cay lên bảng điểm số chắc chắn là 2-0 dành cho bên phía của Alter Ego. Vâng, một pha tấn công tràn vào như vũ bão, lính đẩy vào cả 3 đường và không có thế phòng thủ nào. Khi mà lượng chênh lệch lên tới con số là gần 10.000 tiền dành cho Alter Ego. Họ chiến thắng một cách cực kỳ thuyết phục trước một đại diện được đánh giá là yếu hơn. Alter Ego có được cho mình 2 điểm cực kỳ quý giá để có thể cải thiện vị trí của mình ở trên bảng xếp hạng. Nghĩ là một chiến thắng cũng rất xứng đáng mà thôi. Để có tật ở trong trận thi đấu này, họ vẫn đang bị cái lối chơi của Alter Ego đó nó áp đặt và họ buộc phải đánh theo những gì mà Alter Ego đã dàn xếp và chuẩn bị từ trước. Cái sự chuẩn bị này cũng đã có từ những giải đấu trước rồi. Họ không có cái cơ hội tham dự giải đấu đó là MSC, vậy nên là cũng có cái thời gian để quan sát, học hỏi rất nhiều và chuẩn bị. Với cái tiềm lực của Alter Ego thì tôi nghĩ là đây cũng sẽ là một cái dấu hiệu cho thấy rằng họ cũng sẽ là một trong những ứng cử viên cho chức vô địch năm nay. Dù sao thì Alter Ego họ cũng là Á quân của giải đấu M7 mà. Đúng vậy. Thì đương nhiên là sức mạnh của họ rất lớn rồi và chiến thắng dễ dàng thôi. Chiến thắng 2-0 dễ dàng cho Alter Ego trước Dewa United. Ôi, tầm này thì mong là ra quốc tế đánh cũng hay một tí, không lại người ta lại bảo là khôn nhà dại chợ, cứ ở nhà quốc nội bắt nạt những cái đội tuyển như này thôi. Còn ra quốc tế thì Alter Ego vẫn đang có được cho mình một cái màn thể hiện thật sự chưa làm hài lòng những fan ở trong quốc nội lắm. Và trận thi đấu với kết quả 2-0 vừa rồi cũng là những diễn biến cuối cùng của cặp thi đấu giữa Alter Ego cũng như là Dewa United trong buổi chiều ngày hôm nay. Và quý vị các bạn, chúng ta hãy cùng nhau nghỉ ngơi trong những ít phút và sẽ gặp nhau sau những cặp thi đấu tiếp theo. Còn bây giờ thì xin chào và chúng ta sẽ gặp nhau trong ít phút nữa thôi. With a 2-0 complete assertive win. Satu match minggu kedua, Avan. One match, Apakah memang the second ini week. kalian What do you bisa think, mempersiapkan Afan? segala macam rupa untuk Dewa United, terus bisa 2-0, nggak ada comeback kayak hari-hari sebelumnya loh, Avan. What happened? You know, Dewa just completely shut down. No comebacks from last week. Dari hasil dedikasi kita. I think this is just the fruit of our dedication. Namun, Fanny kan biasanya jarang banget kita lihat nih antara di band, apalagi ini Fanny dari Avan. But so far, dulu sih Yasuke yang suka pakai. Afan or Yasuke Ilmu with the Yasuke yang Fanny. dibawa sama Avan apa nih Does dengan that Fanny-nya? knowledge from Yasuke kabel aja gets katanya. transferred to Afan? Banyakin main kabel aja. And Jangan Yasuke darat. says, or Jangan Afan darat. says, just play with your cables. Just play with your Sama cables a lot. Yasuke. Benar. Benar. Nah, With Yasuke. kalau Avan sendiri ya, tadi sebenarnya ada Avan. pilihan
yang lagi trending banget nih, Hero Hirara. There is a something that is Bisa trending. kebuka sebenarnya. Kenapa kamu Hirara. lebih Fanny daripada Completely Hirara? open. Cuekin aja Hirara. You chose the Fanny over the sebenarnya iya Hirara? sih, lebih suka Fanny soalnya. Why? And Afan said, tuh? well, I just Karena prefer the emang Fanny. hero favorit aja jadi suka makainya. It's our favorite hero. Oh gitu, jadi It's my Hirara favorite belum hero, menggeser so, tahta you know, Fanny di just gonna use hatimu. Iya, Fanny nomor 1. Fanny Fanny nomor is number 1 in my heart. Tapi potensinya sendiri tadi memang lebih tepat Fanny kah? What about the daripada potential? Hirara, Was it atau more memang pure towards Fanny or kecintaan Hirara, or was it Emang just pure pure of your kecintaan doang love? sih ya. Sebenarnya for Hirara Fanny? juga hero yang bagus. And Cuman emang Afan lebih pilih Fanny says, aja. I just Fanny love Fanny. aja, walaupun Hirara ada is a good Kufra, hero, but my kayaknya heart tadi says nggak Fanny. jadi masalah ya buat Afan. Iya. Sebenarnya main Is that Fanny nggak ada for counter Afan? sih sebenarnya. Yang counter tuh diri sendiri. Well, playing Fanny, the counter is By non-existent. Afan It's only yourself. 2026. Fanny You tuh as gak the ada counter. counternya. Oke, tapi kalau There's no ngebahas counter tadi with juga Fanny. tadi hero-hero unik muncul, yang lebih unik, aduh, Dalvin. Well, Dalvin, Dalvin, you have a much more unique Matilda, pickup biasanya kan jadi roam. Ini with the kamu Matilda. pakai- Matilda is a kamu bawa roamer. ke mid lane. Why'd you bring it to the mid lane? Apa alasannya kamu ke-pick What was Matilda the di reason? mid lane hari ini? Jujur itu disuruh Nino juga sih, Budi. Well, well, Nino Yang told bilang me. Katanya Matilda aja udah midnya. biar Nino Alex told me hero to bring lain. the Matilda to Jadi the kita mid lane. ikut aja. So I'm just Nggak gonna follow rebutan nggak apa, Nino. tapi emang Ya pure disuruh Nino, Bude. Nino told Karena kita me. kan kalau nggak nurut, ya gimana gitu, Bude. Well, I kan. mean, if I don't follow his itu hanya di balik layar orders, yang then tahu I'm ya just Nino gonna get gimana scolded. kalau di balik layar. So I'm just Mumpung gonna ada follow orangnya. Nino and what he Tahu says. aja nggak sih? Whatever he says. Apa? Kegalakan Nino, kesadisan Nino, bodoh. Well, Baik Nino sih, is Bude. very strict, right? Udah gitu, Yeah. apa ya, jiwa kapten banget lah. Apa-apa kita ngikutin dia gitu. His leadership skills, his leadership soul is very scary. Jangan dibilangin, Bude. Oh iya jangan, enggak. Tapi Nino keren banget Don't sih tell ya. him, Bude. Keren, iya. Tadi 2 Don't game spoil it to tadi, him. mumpung gak ada Nino. Tadi Nino ngapain aja di 2 There's game? no Nino Nggak tahu ngapain currently. dia, Bude. What was he doing? Tapi jago lah. 2 matches. Yang penting I don't know. jago. I don't know what he was doing. Matilda mid lane, ini memang cuma kamu yang bisa atau gimana Matilda sih? mid lane, Nggak tahu sih, are kayaknya you the only one who can Persever play the juga Matilda lagi mid lane? nyoba-nyoba sih, Bude. Karena masih weak mungkin ya. I think Mungkin dia maybe. pengen coba kita But latihan so dengan far kayak it's gitu ya, because diterapin Matilda is yet to be picked that Diterapkan. often. Ini berarti So we need dari more hero reps udah with kalian the pakai Matilda mid. sebelumnya terus kalian pakai sekarang. Udah dipakai sih, cuman jarang. Well, did Cuma you guys use the jarang. Matilda mid? Dan it I think it has been works. used before, but recently it was picked up. 2-0. Gimana Hijau? Bukan Hijume. Dalvin, Not Ijume, 2-0. Dalvin. Alhamdulillah sih, cuman udah... How do you feel, sih, Dalvin? Minggu ini 2-0? bakal 2-0. Karena bisa? dari kerja keras kita. Well, I think it was expected the 2-0 Kita kerja because we kerasnya worked hard. Gak bakal ngianatin hasil lah di minggu ini gitu. Hard work does not betray. Menang, sempat kalah dan sekarang ngedapetin Result. kemenangan lagi. Naik turun naik. Tapi lawanmu di minggu kedua tuh Dewa United loh Dalvin. Well, Dewa United, Dalvin. Gimana ngeliat mereka sekarang kondisinya? What do you think about Lawanmu them? ini belum bisa ngedapetin kemenangan juga nih. Lagi berjuang juga. They're still trying to pick up a win too. Hilangnya sosok Mueza kali Bude ya, berpengaruh I think the banget. reason why Dewa is struggling currently is because Mueza. Karena yang kita is lihat no kan longer in the Mueza team. juga lagi perform banget kan. Because Mueza is currently Oke, performing jadi memang dinamika very well. player baru. Nggak kayak tim Alter Ego ya, walaupun berganti pemain di ngarai. Unlike Ultra Ego, Dengarai. Iya, kalian berganti pemain tapi udah kompak banget ya. You guys change your players, quote dari unquote, sebelum ngetim pun udah but your chemistry is still there. bareng-bareng terus. Jadi Because we have pas always masuk been tim together, Bude. langsung kompak. Langsung So, kompak. Dan kekompakan kalian we hari are ini very, nih. very much on Sekompak the apa sih same page. kalian untuk melawan Dewa United? How's your preparation against Dewa United? 80% kayaknya kompak banget. 80%. Iya. Kekompakannya And itu how apa yang strong kalian and fokuskan how nih? Untuk united you melawan are Dewa with, United. against Dewa United, and Dengarai says ngebunuh Kesu, 80%. Bude. Fokus ke Kesu? Malah Kesunya? And Dengarai says Kenapa the only Kesu thing we're tuh? doing is just Ngeselin focusing aja on Bude Itoshi Kesu. mukanya dia. Itoshi Kesu is very, Personal dia. Nanti di very belakang annoying, his temen-temen face. Bude. Ya, nanti di belakang cubit-cubitan. Later on in the backstage, you guys are going to Kita pinch ngeliat game each other satu. together. Pakito. Paquito. Gimana Pakito? Tadi disuruh coach Seki, Game one. Bude. Coach Jim lah. Main yang pukul-pukul katanya. Oh. Lalu aku With the- diikutin sama Bang Kenny. They've been going to gym. Gimana They've been gymming tadi together, dengan hero so pukul-pukul? they've been hitting each other. Cukup seru sih Bude. The body and it's been very Ya, fun. cuma gamenya terlalu cepat. I mean, the game was fun, but it was too Dan quick. game kedua kamu dikasih marksman lagi. Gak kepengen Well, in game 2, you were given the marksman. Di band Bude. Why? Yang Well, because lain the gitu? fighter was banned. What Nggak the other ada sih. picks? Masih belum. I don't think there are Masih any other picks. belum apa namanya? Belum pas waktunya. Belum pas. It's not. Wow, It's just kalian not mempersiapkan hero unik the lagi right nih. moment. Ada. I'd say. Ada. And we still have a Ada. unique Kita hero in our tungguin dari pockets. Dingarai tapi Alexander.
Oh, iya. Alexander. R-nya Iya, Bude. R-nya baru 1 ya. Alexander, menang lawan Dewa United hari ini. Up against minggu Dewa yang United kedua, today. kalian bekerja ekstra apa sih? How Tadi hard pada were you kasih tahu working in today's tidak match? mengkhianati hasil, kerja keras, udah pada ngespil-ngespil. Sekarang hard kamu work nih doesn't tugasnya. betray the results. Sekarang mungkin nggak ada kali ya. Soalnya kemarin kita justru habis berantem Bude. I don't think there is any. We Tapi kan namanya ngetim kan kayak orang pacaran We kan. recently fought. Kadang ada momen sweetnya kayak with one another. It's like a relationship, you know, being in a team. Gara-gara Sometimes there are sweet moments, sometimes there are bitter moments, and we fought Yume yesterday. marah-marah mulu Bude. Because yesterday Dalvin or Hijume Iya. got angry. Tapi jati dirinya at masih us. ada sih dikit tapi ya. Ada. But hey, at least Dalvin marah-marah. it still shows that he is Kenapa? still there. Apakah karena kalian kurang kompak atau apa? Is it because the lack of Dan chemistry? mengompakkan alter ego. Seperti apa itu What about the perjalanan chemistry in alter mengompakkan ego? kembali? How did you re-chemistry? Ngapain? How did you rebuild that chemistry again? Ngobrol Bang. Deep talk udah. Well, what we did was Tengah just malam you know, sambil talk ngopi together, gitu. deep Iya, talk jam 12 lah. in the middle of the night, Wow. 12 in the Hasil dari morning. deep talk kalian apa? What's the Ini result of hasilnya that deep sekarang talk? Menang 2-0. Benar. Well, it's a win, 2-all today. Wow, jadi banyak-banyak deep talk aja jawaban dari So a alter lot of ego. deep talk. Bisa dibilang sih begitu ya. Harus ada berantemnya. Well, I Oke, mean, yeah, itu dari that's how we internal put it. kalian. Berarti ada How we berantem, fought. ada baikan. Namun, So we lawan fought. Dewa United, tadi kita ngeliat di game 1 And we mereka aja mended pakai hero our combo-combo. relationship. Kalian kayak bisa menjawab segala macam yang Dewa keluarkan. Well, the combos Mungkin being dari shown. diri kita sendiri ya. Kita nggak mikirin musuhnya bisa ngapain sih. Kita lebih We don't mikir really kitanya tuh think bisa about ngapain what the musuh. opponent Bisa ngapain? Tadi bisa can ngapain do Dewa against kamu, us. Alex? We just Bisa think about what we menang. can do Bener. against the Bener. opponents. Ini kemenangan kalian And what did yang you do? pertama dan terakhir Alexander di already minggu yang said, kedua. well, we could win. Karena Yeah. cuma We satu match. did win. Cuma sekali match. We can Ada win. yang mau kamu sampaikan gak sih untuk kemenangan ini? Untuk yang tadi nonton-nonton juga, yang lagi Anything you wanna restream. say, Ada restream to the people pencinta watching? alter ego banget loh. Siapa tuh? Yang dikunci People in the itu. MPL arena Oh iya, and dia the fans berat kayaknya stream. Bude. Iya. Buat Alter Champs, buat Alter Champs. yang restream juga, makasih udah To the ngikutin ones kita for terus streaming as walaupun well. Minggu kemarin kita kalah. Thank you so much for watching. Last week we masih tetap lost, banyak yang dukung. but Makasih. still there are a lot of people supporting us. So thank you very much for sticking by our Rasanya side. kali ini Alter Champ bisa happy-happy karena ini But hey, Alter adalah Champs kemenangan 2-0 dari celebrating the Alter win Ego. today, a 2-0 from Alter Ego. That was Alter Ego with Bude with a 2-0. But right at our desk, we have a special guest. So are you Nino or are you Shocky? I Nino. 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 You guys have any questions for our XP man right here, Nino? Well, I want to start with the choice of emblem. Let's get technical here for Kin. The Master Assassin in the EXP lane as a Uranus, as a Valentina utility, by the way. So, what's that all about? What's your thought on that emblem choice? Jadi, pertanyaannya adalah... Translator, let's go. Deg-degan tadi ya, deg-degan, serius agak deg-degan. Jujur agak deg-degan, deg-degan di sini dibanding main MPL. Lebih deg-degan sini? Iya, Okay. So, Kin, Master Assassin ya kayak gitu lah pokoknya. So Nino's basically said that he is much more nervous here compared to being up on stage. Yeah. But yeah, Jevin. Oke, pertanyaannya tadi adalah Kin pakai Master Assassin di Uranus sama di Valentina utility. Menurut lu itu gimana? Ada plus minusnya atau apakah itu playstyle-nya sendiri atau gimana? Menurut aku plusnya karena Kin emang jago banget di laning, jadi dia memaksimalkan itu biar orang yang di laning tuh sedikit ya under lah di bawah dia lah. Okay. You want to translate that answer? I thought it's your job, but yeah. Well. Apparently, Kin used that Master Assassin because Yeah, one of his fair enough. main strength is his laning. So he wants to use that to the maximum potential and put some pressure on the opposing laners. Very cool. I got a question for you, Nino. This time I won't translate, all right? So you got to lock in. I'm joking. In locking in. today's meta, we heard from Zephyr as well. It's really, really good for Alter Ego, right? But I want to go back to that loss against Onic. What happened against Onic? Jadi, ngerti nggak? What happened? I don't know. We don't know. Jadi, Ada kenapa gitu Iya, kan? kenapa? Little guys. Little. Bit. Kenapa bisa kalah lawan Onic? Karena kita udah bicara dengan Zephyr di sini Oke. dan dia bilang memang ini metanya bagus banget buat Alter Ego. Buat kita ya. Jadi, Menurut aku yang pertama ya kita balik lagi kita main di panggung ya aku juga nggak bisa bilang kita
nervous atau kayak gimana, tapi faktanya aku ngerasa kita nervous ketika lawan Onic yang pada dasarnya Onic kan player ya bintang-bintang semua lah. Jadi ya itu mungkin mindset yang jelek yang aku punya, yang aku bisa seperti kalian. Sisanya udah kalian nilai sendiri. There you go. So according to Nino, that loss against Onic was more of a mental thing where, again, yeah, they don't really want to use nervousness as an excuse, but it's the reality right now that maybe they were still nervous in that first match against Onic. So there you have it. For everything else, it's up to you guys to decide. But now, Nino, we can talk about the player of the match here, Dingarai. Obviously, Arfi or Dingarai has shown, that he still has the potential. We talked about him being mostly the Granger, the Obsidian merchant, but he is very apt as well with the fighters. What do you think about him in the current meta? Jadi kan sebenarnya Dingarai ini, you wanna answer? No. Translate please. Translate please, okay. So, Dingarai ini kayak dulu selalu dibilang kayak dia tuh Granger merchant, dia cuma bisa main Obsidian, hero-hero yang Sky Piercer. Tapi dia fighter bahkan tanpa Freya masih jago. Jadi menurut Bang Nino, di meta ini tuh Dingarai itu kayak gimana sih? Jujur ngelihat Arfi itu dulu pertama kali aku nyetujuin Arfi ya. Maksudnya tuh kita kan trial dan lain-lain, kita pembahasan Goten siapapun. Ngelihat Arfi itu sebenarnya hero-nya sama kayak waktu aku di God Lane. Jadi aku ngelihat kayak hero pool dia sebenarnya banyak. Ada beberapa hero yang belum keluar juga sama dia. Jadi kalau bisa dibilang bisa Granger doang kayaknya enggak. Hero pool dia paling banyak. Gitu. Di MPL? Menurut aku di MPL iya, soalnya latihannya tuh bener-bener explore banyak banget. So, can I guess the hero? Boleh nebak hero-nya yang belum keluar di Gold Lane? Boleh, tebak. Khalid, Argus? Ada di dua itu. I think it's going to be the Argus. But Nino essentially says that, Dingarai is a player that can play a lot of heroes. And he's one of the best, I think, as well in MPL ID in terms of hero pool. And it resembles what Nino used to play back when he was playing the gold lane. And there are still two more heroes, or rather, heroes, that is yet to be shown. And one of them is either the Khalid or the Argus. Yeah, I don't think it's going to be Pro Out, but yeah. I'll follow it up with this performance. I think you did an amazing job. A 2-0 clean victory, 10 minutes in game number 1, and another dominant game in game number 2. What caused this dominance this time around against Dewa United? Why was it so quick? Gimana kalian bisa dominasi di permainan yang sekarang? Karena mainnya lebih berani aja sih. Sebelumnya kayak ada yang ketahan gitu. Okay. He said that basically it felt like they were still being held back a bit in their previous matches, and this time they were really able to play freely. What did you do to enable that? What did you do to play freely this time around and not be held back? Apa yang lu lakukan untuk benar-benar bisa lepas di match ini? Yakinin satu sama lain, karena bentuk ngeyakinin satu sama lain menurut aku itu segi percaya sama temen gitu loh. Maksudnya kayak percaya diri sendiri menurut aku bagus, tapi harus percaya temen juga. So they basically made sure to everybody to trust in each other so that they can play freely, and they keep motivating each other. Alter Ego is a team built behind that family El Familia mindset. El Familia. El Familia. Do you have any other questions, Chef, anyone want to ask? I want to go back to the draft. It's probably the only time so far in MPL Indonesia where a team really does not care about the other team picking Hirara, and this might be the first time ever that we see Hirara as the last pick. Jadi gue mau tanya, ini pertama kalinya mungkin ya di MPL Indonesia season 18, sebuah tim itu nggak peduli sama sekali sama tim musuh pick Hirara, dan bahkan ini pick Hirara di last pick. Alasannya kenapa? What's the reason? Alasannya karena kita siap melawan Hirara dan siap pakai Hirara. Very, very PR trained answer. PR trained answer. You want to translate that? Jadi alasannya adalah, what was the answer again? No, you want to translate in English, brother. Yeah. Oh, okay. What was the answer again? The answer is they're ready to beat or play the Hirara. Okay. There you go. There you go. Well, yeah. So far, Alter Ego looking very well. But what do you think about the upcoming matches? Is Alter Ego going to be able to retain this form, especially when you are going to face, bigger opponents? Jadi gimana ke depannya, minggu depan mungkin apakah Alter Ego bakal mempertahankan performa yang sama, atau mungkin masih ada level yang lebih tinggi lagi yang bisa di-achieve, apalagi ngelawan tim-tim yang mungkin lebih besar gitu, lebih gede? Yang pasti aku gak sabar buat lawan Albert karena kita sekamar. Okay. So Albert is also a part of the national team, and Nino can't wait to face Albert because they are roommates. And they were roommates. They were roommates. Oh, they know their strategies. But hey, last question. Yes. Okay. Prediksi next match, BTR Onic. Aduh. Ayo. BTR Onic skor sama MVP siapa? Skor udah pasti 2-1. Okay. Itu skor 2-1, yang menang. This is hard. Maybe BTR. My God. Nice. My goat. Nice. Oh, come on. MVP? MVP Moreno. Oh.
There you go. He says Pikachu's gonna win 2-1. Moreno's gonna be the MVP. Ball knowledge. Good choice. He knows ball. Ball knowledge. But hey, so Nino predicted that it's gonna be a 2-1 for Bigatron, with the MVP being Moreno. But why Moreno? Kenapa Moreno? Gak tahu, dia lagi jago banget. Jago banget ya? Sumpah dia lagi jago banget. Asli. Apakah ini performa terbaik Moreno setelah lama dia berkarir di MPL? Yes, of course. Of course. Hey, exactly, Nino, man. But hey, Nino said that Moreno is in his prime and was possibly in his one of so far of Moreno playing at MPL ID. This has been his prime, the best he has been. But we do have here. Yep. GoPay, bagi-bagi 10k diamonds. So GoPay is sharing for you 10k diamonds, on 10 diamonds for only 1 rupiah. You can scan the QR code for the 100 fastest people watching currently. Mau scan nggak? Buat dapat nggak? Nggak bawa apa? Oh yeah, belakangnya. Nah, I don't think he can scan. He's got his own diamonds, no? Okay, a lot of diamonds. You know what? Since we still have Nino here, since we have to hold him here forever until the end of the day, end of the show, Nino. Lu jadi English caster aja sekarang ya. Oke. Tadi udah bisa of course kan. Iya. Apa? Lu bisa. Iya betul. Oke. Coba lu closing bisa nggak? In English. Hello guys, thank you for watching Alter Ego. But I win. Also, what do you want to say to the Alter Champs? Alter Champ. In English. Aku gak bisa. But hey, thank you so much, Nino, for being with us. Congrats for the win. Thank you. What a performance. But yeah, well, we are still gonna hold him here because we're still waiting for the interview over at ID Desk to be over. Who do they have? So, you know, if you're mad, if you're angry right now that you're forced to stay here for a long time, blame Zephyr. He's talking too much in the Indodesk. Yeah. Okay? Ini semua salah Zephyr. Zephyrnya yang ngomong banyak nih di Indodesk, makanya kita Kita ikut Indodesk soalnya. Oh iya. Makanya ini kita belum bisa nih, tapi apa ya, nanti lu marah-marahin Kenny. Ya aman, ntar kan kemarin dimarah-marahin mulu kan. Ntar aku yang marahin. Hey, but thank you, Nino. We'll see you on the BTR versus Onic match in MPL ID Season 18. Aku kan berdiri dan terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti.
Di tim yang paling susah itu nyatuin semua di tengah perubahan yang gak ada habisnya. Kami bukan lemah, kami cuma belum searah. Menang atau kalah itu biasa, tapi ingat satu hal, kita itu keluarga. Waktunya konsisten saling percaya. Sejak kapan Navari jadi CEO? Hah? Lalu diam, Ming. Mending lihat ini. Yang ini murahnya beneran, bantu kita naik level barengan.
terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we'll nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadap semua serangan, jatuh bukan halangan, bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita
terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all live. Nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan. Bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita akan buat sejarah. We all this, we won't miss. We all this, we won't miss. Saatnya beraksi, jalani ambisi. Aku kan menyawakan hari ini. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all live. Nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan. Bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita akan buat sejarah. We all this, we won't miss. We all this, we won't miss. We all this. Apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan. Bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita akan buat sejarah. We all this. Aku kan berdiri dan terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all live. Nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua
terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we only nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadap semua
terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all let nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan, bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah, kita
terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all live. Nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan. Bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita akan buat sejarah. We all this, we won't miss. We all this, we won't miss. Saatnya beraksi, jalani ambisi. Aku kan menyawakan hari ini. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all live. Nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan. Bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita akan buat sejarah. We all this, we won't miss. We all this, we won't miss. We all this. Apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan. Bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita akan buat sejarah. We all this. Aku kan berdiri dan terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all live. Nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadang semua serangan, jatuh bukan halangan. Bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita
terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we'll nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadap semua serangan, jatuh bukan halangan, bakar semangatmu, janganlah engkau menyerah. Kita
terus berlari, terus ke arah puncak tertinggi. Ku takkan berhenti, hanya sampai di sini. Kemenangan abadi menanti. You know we won't miss if we unite our focus. And if you haven't noticed, we all in. Nyalakan apimu, hadapi semua tantangan, hadap
Oke, thank you. Gagal lagi jadi pahlawan di MSC. Divine judgment! Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil. Semua perjalanan mempunyai cerita. Dan semua orang ingin menjadi pahlawan dalam cerita itu. Menjadi seorang pahlawan bukan hanya sekedar menang perang, namun mampu mencari modal untuk berperang. Oke. Hanya modal gold. Pet sekarang modal gold gampang kena comeback. Pahlawan itu butuh pengalaman. Pengalaman berseason-season adalah hal paling berharga. Alah, pemain tua, mekanik tua, masih ya main raja-rajaan. Orang bilang gue jadi pahlawan cuma karena hoki. Gak gitu bro. Masihkah hoki? Hoki, faktanya gimana? Untuk menjadi pahlawan, harus bermental baja biar bisa menghadapi segala kondisi. Mental baja? Berarti gue udah bisa jadi pahlawannya dong. Gue baru masuk aja, udah dapat Rookie of the Season. Sebagai anak baru, gue udah cukup hebat kan? Hebat kata lu, dalam hal apa? Kill banyak. Untuk bisa memberikan itu, perlu sosok pahlawan. Kalau sosok itu nggak ada, tim lu nggak bisa apa-apa. Hah? Cut. Setelah ini doang, hanya bikin mati konyol. Masa pahlawan kayak gitu? Kita juga harus bisa menjaga tempo agar semua bisa berjalan dengan lancar. Lah, talent gue kemana? Kak, cukup kak? Oke, thank you. Gagal lagi jadi pahlawan di MSC. Ah, iya ya. Keburu pensi nih. Tapi, setidaknya gue masih di atas lo. Oke doang lo itu mah. Season ini, nggak akan semudah itu. Yuk, mulai syuting. Nih, baca dulu. Loh, kok lu jadi Estrada, Man? Magang, Mor. Wih, serius kita bakal main di sini? Yes, approve. Kalau emang di sini, akan lebih pantas buat ngebuktiin siapa pahlawannya. Persiapan kita cukup. Kita berpengalaman. Kita harus sesuai target. Kita punya mental. Kita nggak butuh waktu lama. Kita memiliki inisiasi. Kita bisa mengatur tempo. Kita punya banyak cara. Kita yang ngatur permainannya. Mari kita lihat siapa yang pantas.
tim, yang paling susah itu nyatuin semua di tengah perubahan yang gak ada habisnya. Kami bukan lemah, kami cuma belum searah. Menang atau kalah itu biasa, tapi ingat satu hal, kita itu keluarga. Waktunya konsisten saling percaya. Sejak kapan Navari jadi CEO? Hah? Lalu diam, Ming. Mending lihat ini. Yang ini murahnya beneran. Bantu kita naik level barengan. Divine judgment! Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil. Semua perjalanan mempunyai cerita. Dan semua orang ingin menjadi pahlawan dalam cerita itu. Menjadi seorang pahlawan bukan hanya sekedar menang perang, namun mampu mencari modal untuk berperang. Oke. Hanya modal gold. Pet sekarang modal gold gampang kena comeback. Pahlawan itu butuh pengalaman. Pengalaman berseason-season adalah hal paling berharga. Alah, pemain tua, mekanik tua, masih main raja-rajaan. Orang bilang gue jadi pahlawan cuma karena hoki. Gak gitu, bro. Masihkah hoki? Hoki, faktanya gimana? Untuk menjadi pahlawan, harus bermental baja biar bisa menghadapi segala kondisi. Mental baja? Berarti gue udah bisa jadi pahlawannya dong. Gue baru masuk aja, udah dapat Rookie of the Season. Sebagai anak baru, gue udah cukup hebat kan? Hebat kata lu, dalam hal apa? Kill banyak. Untuk bisa memberikan itu, perlu sosok pahlawan. Kalau sosok itu nggak ada, tim lu nggak bisa apa-apa. Hah? Cut! Rani doang, hanya bikin mati konyol. Masa pahlawan kayak gitu? Kita juga harus bisa menjaga tempo, agar semua bisa berjalan dengan lancar. Lah, talent gue kemana? Kak, cukup kak? Oke, thank you. Gagal lagi jadi pahlawan di MSC. Ah, iya ya. Keburu pensi nih. Tapi, setidaknya gue masih di atas lo. Aku kan berdiri dan terus berlari, terus ke arah
Arena, Jakarta. MPL Indonesia Season 18 is powered by Muta. Supported by Esports Federation of Indonesia. Presented by official gaming phone, Infinix. Official e-wallet, GoPay. Official gaming chair, Toda. Partner in esports, Aqua, Telkomsel, KAYOU, IndiHome. Good time, so good. We own this. The Sky Kings are back in action today, facing an opponent that has often been their kryptonite. In their recent meetings, Bigatron have proven to be Onyx's biggest roadblock. The team that ended their winning streak, stopped their dominance, and even delivered a painful defeat in the MPLID Season 17 Grand Finals. And this is Onyx's chance for revenge. But in front of them, standing, are the defending champions. Bigatron have already proven that they know how to handle Onic, that they know how to handle the Sky Kings. And even when the Sky Kings were at the height of their dominance, Bigatron still found a way to expose their weaknesses and stop them. The Red Robots aren't just looking to defend their status as kings, they also want to show once again that no team can stand against them. Can Bigatron by Vitality shut down Onyx dominance? Welcome to match number 2. It is Onic against Bigatron by Vitality alongside Realize, Mirkatron, and Shafam. Hashtag 8. Oh, dude, why you gotta do him like that, bro? Okay, no more. Yeah. Well, this is a match that we are looking forward to because Onic has lost 2 times against Bigatron. Hey. 2 times. Are we forgetting regular season? 4 times. Okay, 4 times then. 4 times, man. Both regular seasons. Are you scared? Are you scared? Not That's the real scared. question right now. Onic are the ones who are challenging right now. The defending champions, we know who they are. Winning 3-1 the previous international tournament, winning 4-1 in the previous grand final. Both finals held by Aman. Both regular season wins held by Boy, BTR, Red Robot Man. Only 1 win in the last 5 meetings. 5 meetings. It was in the upper brackets where Bigatron were still saving strat. Saving strat, seems like. But honestly, voting by Infinix GT50 Pro. What does Onic need to do to win against Bigatron? A, target Aman. B, win the mid-duo matchup. Or C, bring a flexible draft. What do you think about this, Cheffin, man? Cheffin. I do not like the A option. Especially, first Number of A? all, laning is one of Eman's prowess. Yep. Second, Finn has been amazing in covering Eman. Every time he's trying to get ganked by the opposing team, Finn is always there covering for him, whether it's Mathilda, whether it's like a normal, usual tank roam. It does not matter where he's on, he's always have his eyes on his teammates. The other ones though, mid-duo matchup, I can't believe I'm saying this, Moreno and Finn might just be a clear cut better than Kibo and Sans currently in this season. I'm not even joking. Like, you can literally put any aspect of the game so far, and I feel like they excel over Keyboy and Sans. Probably the only thing that they only excel on is that experience. But at this point, does it even matter? Because BTR is experienced as everyone else. Yeah, they are experienced. I mean, back then you could always say, this team is an experience because they haven't really made their way into the international stage. And to MSC they did, and they were able to at least make it quite far in the tournament, even if, they had to get knocked early in a rematch against Falcons. Right? And, they were shut down there. But what do you think, Miracle? Option C, by the way, I don't really know about this because option C is way too general. As we do have Mirko's best friend behind us. We should go to the beach together sometime, man. You Me and should. Kadera, we have a lot of history. Some history over there. But a flexible draft, that's, I think, too general. I agree. I think right now the draft, the meta in itself is general. I mean, like, there's so many things. It's so dynamic. There's no way you can just pinpoint one draft particularly, right? Even for Bigatron, you think of the Navarias, the Melissas as well, but they can pull off other picks on top of that. They've shown a couple of times that they are able to play in multiple different ways, even ways that are technically out of the prio list. Yep, a lot of priorities now to be put, but here comes
the red robot reigns. Can Onic overthrow their kryptonite? It's very funny because back then it was Onic who was always sitting in the throne and everybody wanted to overthrow them. And once Bigatron did subjugate them, getting that 4-1 win in the grand finals, right? That was so dominant. And even the last 5 head-to-head meetings, 4-1 for Bigatron by Vitality. It's insane that now Bigatron are like the incumbent holders of the throne. Yeah, and for me, at least for me, I don't know about anyone else, it's unprecedented. You know, because I thought, okay, in the grand finals of MPL ID playoffs, it was just a case of BTR knowing the meta just one step ahead of Onic, but turns out that's not really the case after what happened in the other international tournaments out there. It looks like BTR is clearly better than Onic currently, and I gotta be honest, we used to pray for times like this, man. We used to pray for times. No, like seriously. I agree. Onic has been dominant for too long. Finally, someone can topple them down and be that, in a way, consensus #1 team in ID. But more teams has to do that to BTR now. Well, Mirko, I just want to say, it's harder to defend than to contest. So hey. And we have done that. Defended in the international. 3-1, by the way, in that grand final. We can see through the regular season again how good they've been. On carries for Shogun, even on enablers, they just know what's up, yo. Yep. And Bigatron seems to get, they know, like they were able to get the gist of this meta, putting Finn on very strong, you know, enabling roamers, and then Shogun just doing his own thing. He's looked so phenomenal. Yeah. In the past matches and even up to now. What do you think Onic has in the arsenal that maybe Bigatron will be caught by surprise? I don't know if this is a hot take or not, but I feel like Kyrie is still overall better than Nael. The other 4 though, like that is a lot of gaps that needs to be filled, especially in the EXP. I can't believe that there's barely any love to Shogun from the Indonesian audience, especially, man. Like all the awards are stolen by the other EXPs out there. I've been a fan of Shogun since day one. Even in the grand finals here, in the clips that we're showing you right now, he's been probably one of the most pivotal members of BTR playing those Arlets. Even when it's not really his meta to carry, you know, on the Uranus, you can argue that he's even better right now. You know, bring out that Uranus Vengeance, has been playing it amazingly as well. One of the rare times I can see Uranus is... Uranus is played like he's on a rank game. What are you laughing at? Like the hand gesture kind of throws me off. He's plotting something evil. Like for Shogun itself, like I can glaze him as much as I want to because I have an EXP bias, you know. Okay. Especially Uranus. You really like Uranus. His main pick, right? Your main hero? Yeah, I play with Uranus all the time, Mirko. Okay. Hey, that's just a given, you know. Look at you. Do you love Uranus? I love Uranus. Do you like to pick Uranus? I personally don't. He likes to pick Uranus, realize. Well, yeah, he does like to pick. I mean, he picked Uranus. He plays with Uranus all the time. I can show you backstage. Yeah. well, speaking of the Uranus picks, it's also just about sustain, and I think Bigatron have done that really, really well, right? They were the ones who introduced the Mathilda in Rome as a first phase pick. The Rafaelas that has been good, but on top of that, building past just these Rafaela Mathildas. Usually when you see the Rafaelas, sure, Midnight was the one to start that, but we saw a Mia paired with the Rafaela in that match against Aurora. So, you know, a lot of different picks that they've been cooking all the way from MSC that only now do we get to see. Yeah, finally a trophy for Bigatron, and even an international trophy as well for them to hoist. And I might want to try to look for something else to make fun of Mirko, because now he can flex that MPL. No, just make fun of that dude. That dude, no trophy. Okay, That dude, no trophy. This guy over here. No trophy, good. And also the addition of a particular captain from his team to Onic, you know, that might even add insult to injury. But unfortunately, he's not here just yet. He's not here. I'm still waiting for the day that he's here. I can interview him. Oh! Who else? Beloyski. Oh my God. That is if. Would you take an Onic Beloyski jersey? Yes. Okay. I mean, it's a free jersey, bro. Like, I can take every free jersey out there, okay? But you know, like, it's kind of like do you think I do not care. As long as I can wear it, I'm going to wear it. Do you think free of him stuff. as a trader? No, not really. You're a trader. Hey, Beloyski was built by Onic, so I can't really blame. That's true. That's true. W take. But yeah, up on the XP side, I don't know. Shogun has been very, I'd say, flexible and dynamic with the XP laners. He's the one to play the carry XPs, the Yuzongs, the Lapus even. And now, if he has handed to him like the Uranus, he can still
delivered too. And not to mention Nile as well. It feels like back then we always call him, even up till now, the cold-blooded jungler, and he is so good with the assassins. Now that the assassins are back in the meta, it's a celebration for Nile, and he delivers time and time again in the Lane of Dawn. Yeah, Nile, especially with the Hirata. I feel like this is also this meta in a way. Yeah. The Hirata Paquito not only just works for Kevin, it works for a lot of junglers out there. Albert, Kyrie, well, Albert not doing so well right now, but Kyrie also has played those two heroes really, really well, and they know how to play it. Not like the previous games earlier where Hirata was not prioed. But now I think the Hirata Paquito should be prioed by both teams. It's just like an usual MPL ID game. It might even be banned out in the first phase, both Paquito and the Hirata. We've seen that for a lot of them. I mean, Onic yesterday against RQ, banned it out, picked up the Harley, had to go for different picks. So maybe that's the way to go right now. Maybe Onic needs to take Bigatron out of the meta picks. And even in the fighter gold lane, Eman back then played the Cho gold lane, so he's not gonna have problems with that. But let's welcome the Red Robots, the defending champions, Bigatron by Vitality. Still, the core 5 players. It is Shogun, Nile, Moreno, Finn, and Eman. Will they once again prove that they are indeed the kryptonite of the Sky Kings? Let's find out as they walk up on stage. Ladies and gentlemen, the defending MPL Indonesia champions, the Red Robots, Bigatron by Vitality. In their best possible form. Win streaks after win streaks has been secured, especially against the Yellow Porcupines 4 times in a row. They've defeated their arch enemy in a series. Trying to break their limits and take down that kryptonite. It feels like they have failed time and time again. 4-1 in the head-to-head record, while Onic are on the receiving end of that beating from Bigatron. Lutpi, Kyrie, Sans, Keyboy, and Kelra. Have they finally found out the solution on how to topple down the incumbent kings right now? A climb back to the top. A climb back to reclaim what was once theirs for the longest time. Can they reclaim their kingdom back in Indonesia? Welcome, the Sky Kings, Onic! A whole lot of cheers when Kyrie comes up to the stage, as expected in MPL Arena. One thing for sure though, they are not lacking of star power. Sans, Keyboy, Kai, Kelra, and Lutpi. These 5 will try to reclaim the throne that was theirs. They were accustomed to defending and not reclaiming. This time they have to do the opposite. They have to reclaim, but now it's K-Dot and Ruben Hood alongside CW. Well, Hair is in the back rooms right there, plotting something evil to take down Onic once more. But CW still without Maloyski up on stage. Do you think that, creates a difference, Chevin? Well, always 2 heads is better than 1. But does it make a huge difference? I don't think so. I think Maloyski's value, more than the analysis or in the drafting itself, is that mentality, is that, I guess, like preparation before the draft even begins. Just instilling how to actually play, especially in the late game, those calls, those creative maneuvers that he has every time he steps on the Land of Dawn should be instilled towards the Onic boys. But audience topic voting by Infinix GT50 Pro, it looks like the answer that people goes for is that bring a flexible draft. And I don't think it's gonna be the main thing here, up here. But we can see that happening. I always love a very weird draft, but obviously these players, they're prioritizing the W over just style, I guess. Yep. Win the mid-duo matchup seems to be the second one, and I would agree with that. Tempo cannot be maintained, tempo cannot be ruled without your mid-duo actually dominating in the river as well. Bring a flexible draft being the most voted statement. I don't know, but it feels like it's, like I said, a bit of a generalization of what a flexible draft is, right? A lot of ways to make a draft flexible.
maybe if you want to talk about a flex picks, for example, always pick up the Paquito first pick. But I don't know, if Onic really likes to do that. Meanwhile, you know, now in the current state of the jungle, obviously Kyrie against Nile, a rivalry that has since brewed ever since Bigatron by Vitality started beating Onic in their own backyard, player head-to-head by Gope. 24 kills to 26 kills for both Kyrie and Nile. GPM, Kyrie still holds that in 845.42. Total turtles, 11 for Kyrie, 6 for Nile. And total lords, it's 8 for Nile and 6 for Kyrie. Well, Mirko, it feels like Kyrie and Nile has almost the same player profiles. What do you think Nile has that, you know, might be an edge for him up against Kyrie? I think he's just more of a risk taker, man. Kyrie, way more calculated as a player. He's a calculated stone cold killer. Nile relies a lot on his instincts. If he feels it's right, even when it isn't, even when they're behind 5,000 gold, he'll still make the call. He'll still make the play. I think that's been the main difference between these two players for the longest time, and that's why Onic, when Nile even was in part of that lineup, still chose Kyrie over him. They choose controlled. This time, though, for Bigatron, they have the control on the other sides, right? Like Shepard mentioned, the 4 dudes are the controlled. You have a chaotic jungler, fits in. Here's the victory, though, by Infinix GT50 Pro. Maximize carries versatility in hero pool in the jungle for more optimal game control. Now, I would disagree with this. How much depends on how much versatility you're talking here. I think versatility here just limits to maybe just the usual tempo jungler. Like, as far as you go, it's probably just going to be a Harley or a Leo mode. That's probably the limits of creativity they can bring to the table. Second one, though, maintain discipline, map control, and formation to force a PTR into Onyx team fight setup. This is a very, I guess, like a fake way of putting it as well. You know, it's always very important to have those in your team. And when you have Keyboy and Sans that has a really good synergy built on years in the making, it should be good for Onyx, but against BTR might be different. The third one, prepare to fight improvisation to contain BTR's unpredictable war style. Now, I'm not questioning that Onyx has this down to the ground, especially with the addition of Poloisky. That should also add a lot more value to that power itself. Now, for BTR, win Nile Moreno's early game tempo to deny Kyrie, stunts, river control, and total setups. And one hero that can actually bring this to the table, makes this even better for BTR, is that Selena. Moreno is known for probably the best Selena currently in the game, you know, in Indonesia. So maybe Onyx wants to deny through bans, or maybe pick it for themselves, because Sans Selena was actually pretty good when they were facing RRQ. Second one, maximize Iman's power scaling, while Finn Shogun play aggressively to disrupt Onyx formation. Welcome back. Oh, wow. Oh. Sorry for going on a tangent, but that is Robbie. Good to see you back, brother. Yeah. After that accident he had in solo. Hey. Well, yeah, welcome back. We're very really happy glad. to have him again. Oh, there's also another guy here behind you. Realized. Hey, Hey. Mr. Fandy. We got the Bigatron boys here for this big match. But yeah, drafting phase. We will enter in a brief moment, because so far everything is heating up. And it seems like Bigatron are ready to take on the clouds. Up where the Sky Kings lie. It is the drafting phase by Infinix GT50 Pro. So quick 2 bans with the Navaria and the Atlas. Respect with the first phase Navaria that has lately risen in popularity. And the Freya taken out as well. Still a very strong tool and option down in the gold lane. Okay, Phantom War, I expected to go for Onyx in just a few minutes, but I would be really surprised that BTR will hold that until the end, man. This is very new, no? Like, Onyx has been winning it out most of the time, but let's go back to the draft, though. Navaria, I think at this point, it's not just Moreno only. Most of the teams know by this time that this hero is almost unsolvable unless you have a Ling. And if you have a Ling, you also limit the way you can play as well, because Ling is a very, once again, very one-dimensional in a way. Like, you can play in a lot of ways, but what I mean by one-dimensional is you have to have your ultimate to be able to burst down some of the backliners of the opposing team. And when the enemy has Winter Crowns and all those item swaps, it becomes even harder. Oh, Paquito taken out as well. Like we said, it's either going to be the Paquito contest into the Herrera. Well, Bigatron, do they want to be the ones to pick to ban out the Herrera? Because if they leave it open, Kyrie plays a disgusting Herrera as well. Very good with it, but still a lot of options to address the Herrera. You know, the Barat's still available.
Dora, Belleric as well. A lot of options now for Bigatron. Yeah, Hirara, Fanny, both open the Melissa as well. So Onic, you want to try to play this game, forcing Bigatron to ban one, and then countering it straight up. So Bigatron, I think the best route right now is to go for a trade. What is that? Man, that pawn. I like this. I love this guy, man. It's very funny, but at times too loud, I would say. Oh, yup, they go for the trade. They ban out the Melissa. They say, let's go. I'll play your game. You go Hirara or Fanny, we trade. Okay, so what does Kyrie go for here? It should be Hirara. That should be more stable, but I would, you know, I don't mind if Onic does not pick both. I think go Uranus first. Yeah, just delay just a little bit, feel it out, test the waters, pick something that is standard, also strong at the same time. It's probably gonna be the Uranus, but looking at the, I was gonna say that looking at the track record, Barats might be the option. I mean, there's no Marcel, but there will be a Uranus. Bigatron now, they go for the Hirara, I think, still, right? They can end up with a red 3 Brody. Vâng, và xin chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với coi stream MPL Indonesia của chúng tôi. Thì chúng ta vừa mới trải qua một cặp trận BO3 nhưng mà chỉ đánh trong 2 trận khá là áp đảo của ván thi đấu trước. Và tới bây giờ đây thì chúng ta đến cặp thi đấu thứ 2, giữa đó là Onic cùng với đó là Bigatron by Vitality, hai đội tuyển top 1 và top 2 của MPL Indonesia ở trong mùa giải trước. Đây sẽ là một cặp trận đấu tài đấu cực kỳ là cảm xúc của hai đội tuyển này, và không biết rằng là bên phía của team BTR với cái ngày đầu ra quân ngày hôm nay thì liệu rằng họ có thể đánh được con bài nhím, con nhím mà ngày hôm qua đã có cho mình một trận đấu tương đối hay, trước đó là BBQ hay không? Thật sự thì ở trận đấu ra quân của Onic thì họ có chiến thắng quá dễ dàng trước RQOC đi. Và thôi, chúng ta sẽ cùng quay trở lại đến với cặp trận đấu thứ 2 đi. Khi mà bên phía của Onic đã có cho mình con bài Barat rồi, và ở ngược lại thì phía bên Bigatron họ đã có cho mình Mathilda và Brody. Vâng, có vẻ như là cướp Mathilda để không cho Onic pick con bài này rồi. Cũng một chiến thuật rất gọi là rất tốt đến từ bên phía BTR, nhưng mà tuy nhiên đã thả ra con bài Fanny dành cho anh chàng Kyrie rồi, và anh Sans, anh chàng đã có cho mình con bài Selena. Vâng, thật sự là bên phía của Onic đang chơi những con bài kiểm soát trận đấu nhá. Việc Barat sẽ có thể kiểm soát được các thành viên của bên phía Bigatron để giúp cho họ không thể nào ra được hang rùa khi mà con rùa được ra mắt ở phút thứ 2. Còn con bài Selena thì quá dễ hiểu rồi, với cái cạm bẫy vực thẳm và mũi tên vực thẳm của mình thì đánh chặn rất là tốt. Thì chúng ta sẽ cùng chờ xem bên phía của Bigatron họ sẽ đưa ra những con bài nào đây. Vâng, và chúng ta thể thấy được rằng là ván thi đấu này đang có một cái sự khá đặc biệt khi mà Kaza, khi mà Hirara cùng với đó là Belleric đều chưa bị cấm, nhưng mà không một bên nào lựa chọn cả. Cho nên là đây cũng thử thấy một ván đấu nó tương đối dị đến từ bên phía của hai đội tuyển. Và bây giờ sẽ là lượt pick cuối cùng bên phía trong phase đầu tiên của bên của Bigatron. Họ khoe cho mình đó là Hirara luôn à. Hay quá nhở. Bên phía của team Onic thì họ đã có Fanny rồi. Tôi nghĩ rằng bên phía của Bigatron cũng không quan trọng quá phải pick Hirara ngay. Liệu rằng họ sợ bên phía của Onic sẽ cấm ở trong phase thứ 2 hay sao mà phải pick sớm làm gì? Tại vì đã có rừng rồi thì có ai tranh cướp con Hirara nữa đâu. Còn cấm đi thì chúng ta vẫn còn khá là nhiều vị trí đi rừng mạnh khác, như là một con bài Hurley chẳng hạn. Tại vì dạo này chúng ta có thể thấy Hurley cũng đang được chơi lại khá là nhiều, mặc dù đã bị giảm sức mạnh. Nhưng Hurley nào chứ Hurley của anh chàng Demon Kai ngày hôm qua thì không được nhá. Hôm qua anh ta chấp một người luôn rồi đấy. Mặc dù là chấp Demon Kai bên phía của team Onic chấp luôn anh chàng Rora, nhưng mà ít nhất thì bên phía Onic họ vẫn vận hành tốt hơn và họ vẫn có được cho mình đó là chiến thắng trước AQ. Nhưng mà thôi, chúng ta quay trở lại ván thi đấu này. Ba đang là cái tên tiếp theo bị cấm đi bởi bên phía của team Bigatron. Tại sao lại cấm ba đang nhỉ? Tôi nghĩ rằng nếu như muốn cấm ba đang thì chỉ có bên phía của anh chàng CW cấm ba đang thôi. Chứ tại sao bên phía của Vitality lại cấm ba đang? Tại vì ba đang cũng sẽ là một chất tướng có khả năng khắc chế và Fanny khá là dễ. Đồng ý là Mathilda đã được pick để ở khu vực đảo đường rồi, nhưng ba đang vẫn hoàn toàn có thể được kinh nghiệm để có thể đánh một kèo hòa. Không phải hòa, không thể thắng được Barat đâu, nhưng ít nhất cũng sẽ khó thua. Và kèm với đó vẫn có một chiêu thức để khắc chế đi Fanny. Chứ còn để cho anh chàng bên phía của team Onic họ pick vào ba đang thì tôi thấy cũng không phải là điều quá là hợp lý. Thật ra thì em thấy cấm vào vị trí ba đang nó hợp lý thôi. Tại vì khi mà Keyboy một khi đã dựng tường rồi thì Fanny có thể spam war được ấy. Fanny chắc chắn sẽ spam war và sau đó sẽ là cực kỳ nguy hiểm dành cho bên phía Bigatron. Vậy nên là anh chàng K-Dot này ban vào ba đang là hợp lý. Chúng ta phải thấy là bên phía kia kìa, bên phía của CW, anh chàng đã ban cho mình con bài Vexana rồi. Chắc chắn là để ngăn chặn việc Fanny lao vào đấy, với cái ác linh mê hoặc của mình. Và bên phía của Bigatron họ cũng ban vào Châu luôn, cũng phải ngăn chặn tối đa khả năng chơi của anh chàng Keyboy này rồi. Bởi vì anh chàng Keyboy này thật sự là thuần make play mà con bài ba đang và con bài Châu thật sự là make play rất tốt ở trong trận đấu.
Và bây giờ chúng ta sẽ cùng tiến tới phay cấm cuối cùng bên phía team Onic. Thì bây giờ bên phía của team BTA thì họ đang không có cho mình một người chơi đi đường giữa, kèm với đó là một người chơi đường kinh nghiệm. Thì bây giờ liệu rằng bên phía của anh chàng CW vẫn sẽ tiếp tục cấm vào đó là một người chơi đi đường giữa, hay là họ sẽ ưu tiên được kinh nghiệm hơn? Cơ bản mà nói thì bây giờ được kinh nghiệm cũng đang có khá là nhiều vị tướng mạnh để có thể đi, nhưng mà để có thể thắng kèo được Barret thì cũng không phải là quá nhiều. Vậy cho nên cũng không nhất thiết là phải cấm vào được kinh nghiệm. Tuy nhiên thì bên phía của team Onic họ chưa có xạ thủ đâu. Và nếu họ muốn chơi Clot thì họ phải cấm đi đó là Terizla cơ. Nhưng bây giờ thì họ lại cấm vào đó là một con bài Uranus. Có vẻ như là họ cũng sẽ không quá ưu tiên vào Clot trong ván thi đấu này, mà họ sẽ chơi một xạ thủ khác. Có thể sẽ là cờ linh giống ngày hôm qua cho anh chàng Kelra. Mặc dù khá là vô dụng nhưng mà biết đâu họ có thể chơi, tại vì cơ bản mà nói thì giai đoạn đầu game bên phía của team Onic đang có những cái chất tướng khá là mạnh để có thể đánh một thế trận đầu game. Và cho nên vẫn có thể chơi con bài đó là con bài cờ linh được. Còn có thể sử dụng con bài có xạ thủ khác cũng có thể là mốt cốt, hoặc còn nếu chọn Clot thì cũng dễ hiểu thôi, tại vì cơ bản bên kia họ cũng có người chơi đảo đường rồi, chắc cũng không phải sợ lắm. Nhưng mà chúng ta đấy chỉ là dự đoán của tôi thôi, chứ ta cũng chưa thể nào biết được rằng là bên phía của anh chàng CW anh ta muốn những cái đồng đội của mình chơi đó là con bài gì. Bây giờ sẽ là phay cấm đầu tiên, phay pick đầu tiên trong phay thứ hai bên phía của team BTA, thì họ sẽ ưu tiên vào đó là pháp sư hay được kinh nghiệm đây. Đó là cái tên Beleric à? Beleric. Tôi nghĩ là Beleric này sẽ được kinh nghiệm để cho Matilda vẫn đi đảo đường mà thôi, vẫn sẽ là một con tướng power pick ở trong cái giai đoạn này. Chắc chắn Beleric sẽ được kinh nghiệm rồi. Chúng ta cùng chờ xem hai lượt pick cuối cùng bên phía Onic đi. Liệu rằng sẽ có con bài đấu sĩ đi đường vàng hay không, hay vẫn sẽ là một vị trí xạ thủ thuần dành cho anh chàng Kelra. Anh chàng Kelra này thì thực sự có thể chơi được con Ruby, anh chàng chơi con Ruby rất tốt nha. Ở giải đấu Game of Future thì anh chàng đã thể hiện một mặt hoàn toàn khác khi mà anh chàng đã có thể sử dụng Paquito cùng với là Ruby để có thể cày nát tem bạn rồi. Liệu rằng sẽ có pick không? Và có Clot dành cho bên phía của Kelra và vị tướng Minotaur. Vâng. Vậy hai thì lượt pick cực kỳ hợp lý đến từ bên phía của Onic. Có vẻ như là bên phía của team Onic họ không cấm đi Minotaur bởi vì là họ muốn sử dụng Minotaur luôn để cho anh chàng Clot này không bị khắc chế. Bây giờ để tìm được một cái tên có hất tung để có thể khắc chế Clot sẽ là hơi khó. Người chơi đi đường giữa duy nhất có chiêu thức hất tung đó chính là con bài Vesena thì bị cấm đi mất rồi. Vậy thì làm gì còn ai có thể khắc chế được cái chiêu cuối của anh chàng Clot đây? Chắc chắn rằng Jusin thì hơi khó, tại vì Jusin phải tích nội tại. Và trong cái thời gian mà động lực công phá được tung ra thì khá là khó để Jusin có thể nhắm chính xác vào các bài Clot. Và anh ta cũng sẽ bật cho mình cái thanh tẩy trước để khắc chế cái đòn hất tung đấy. Nếu hất tung chủ động hơn thì mới có thể khắc chế được, chứ tôi nghĩ Jusin không phải một cái tên quá hợp lý đâu. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta vẫn sẽ còn cho mình đó là Phasa, còn cho đó là Lilia. Jusin cũng được. Và bây giờ sẽ là cái tên Lilia, một chất tướng cũng mới quay trở lại trong meta gần đây, trong meta đánh giải, khi mà đang có cho mình những cái pha đặt cầu kèm với những cái vụ nổ đến từ Gloom đã là rất đau. Nhưng đó chỉ là lý thuyết mà thôi, bởi vì cơ bản thì Lilia đang là một vị tướng không quá mạnh mẽ, vì cái chiêu thức của mình có một cái độ delay nhất định, khả năng gây sát thương không phải là quá dễ dàng đâu. Và nếu như đối phương có nhiều cái chiêu thức để có thể cơ động thì chắc chắn những cái lượng sát thương đến từ con Gloom nổi giận, đến từ con Lilia này sẽ là không phải là quá nhiều. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tiến với ván thi đấu đầu tiên, cặp trận đấu giữa đó là Onic Indonesia cùng với đó là Bigatron by Vitality ở trong cái cặp trận đấu thứ hai ngày hôm nay. Và map thi đấu là map mây bay, một map thi đấu rất dễ dàng để cho những người chơi di chuyển từ nhà ra những khu vực đường của mình để tiếp tục giao tranh. Đây hứa hẹn sẽ là một map đấu mà giữa hai đội tuyển này sẽ giao tranh liên tục với nhau mà thôi. Ta thấy đây là thông số của giữa hai team. Có vẻ như là ở giai đoạn đầu và giữa game thì bên phía Bigatron họ đang có lợi thế hơn. Tuy nhiên thì đến giai đoạn late game thì Onic chắc chắn sẽ có lợi thế với con bài Clot của mình rồi. Tại vì con bài Brody về giai đoạn late game do cái khả năng bắn chậm của mình thì nó sẽ rất là khó để đối chọi lại với con Clot, với cái động lực công phá lao vào giao tranh sấy rất đau. Và giờ thì sao đây? Chúng ta sẽ cùng đến với những bước di chuyển của cả hai đội đi. Chúng ta thấy là ở trong cái MPL season thứ 18 này đang có cho mình những cái logo khá là hay nhá. Tôi đang không biết được rằng là ban tổ chức của MPL Indonesia họ đang làm sao để gọi là kết hợp với đó là một cái thương hiệu gì hay là một tựa game gì, nhưng mà có thể nói những tựa game anime gần đây khi mà ở MPL season thứ 17 cùng với đó là season thứ 18 này thì chúng ta đang thấy một cái bộ layout khá là cute hotme ở đến từ bên phía của MPL Indonesia. Còn Philippines thì họ chuyên nghiệp hơn một chút, là họ cũng không, họ chưa có cho mình đó là những cái vụ hợp tác lớn như thế này. Và tôi nghĩ rằng chúng phải chờ tới cái vòng playoff của MPL Indonesia thì chúng ta mới biết được rõ hơn đó là họ hợp tác với cái gì cơ. Mà đầu mùa thì chúng ta thấy họ quảng cáo cả Mobile Legends Adventure nữa cơ. Nhưng mà game đấy dạo này tôi thấy rằng là cũng đang khá là ít người chơi, kèm với đó là cái
gọi là cái content mới, nên tôi không biết được rằng là liệu sẽ có một cái thay đổi hay không. Nhưng ở đường giữa ở đây đánh vào đó là vị trí của anh chàng Matilda, vẫn rất may là anh ta đã hết cái nhịp choáng có thể chạy thoát về được với cái chiêu 2 của mình. Còn ở đường trên đây thì Rora cùng với đó Iman là solo với nhau. Kairi đang múa nhưng Kairi bắt Benric làm gì? Bắt làm sao được khi đây là một bài cực kỳ trâu bò đi, lao thẳng vào luôn, đó là vị trí của chàng Iman, bắn một cái vào Rora và Rora tôi nghĩ sẽ phải chạy về mà thôi. Sát thương đến từ Cloud ở đầu game không phải là quá nhiều đâu. Ô, chủ động lao lên giao tranh luôn à? Rora tự tin quá nhờ, cướp được cho mình đó là một chút nội tạ tốc chạy kèm với đó sát thương đến từ anh chàng Iman rồi lùi về ngay. Hỏa máu đến từ hai người chơi đường vàng ở khu vực này, và tôi nghĩ rằng là cái giao tranh sẽ thực sự nổ ra khi mà con rùa đầu tiên vào thi đấu này di chuyển ra cơ. Sanzet lao vào cấu rỉa một tí nhưng mất hơi nhiều máu mất rồi. Naiel lao ra nhưng mà không kịp, không đủ tầm để bắt vào đó. Để Sanzet vẫn sẽ là an toàn cho người chơi đường giữa bên phía team Onic mà thôi. Vâng, chúng ta sẽ cùng chờ cho con rùa sẽ 10 giây nữa sẽ dựa, nhưng mà Kairi vẫn chưa có một tím nhà. Ở đây ép giao tranh đến từ bên phía Ui, Thói chân liên tục vào San tốc biến, nhưng mà tuy nhiên là vẫn có thể gây được sát thương đến từ Naiel và first blood dành cho bên phía của Bigetron rồi. Cùng với đó thì con rùa cũng đang được ra. Và Fanny thì anh chàng Kairi này vẫn đang còn ăn cơ và đã khởi động con rùa này rồi. Vâng, khả năng cao thì con rùa này sẽ thuộc về phía Bigetron thôi, khi mà Fanny vẫn chưa ăn xong cơ. Và chắc chắn rồi, ở đây thần dùng cuồng lộ khiêu khích được hai thành viên rồi, và con rùa sẽ thuộc về bên phía Bigetron. Hơi đáng tiếc cho bên phía team Onic là mặc dù anh chàng Naiel đã phải sử dụng cho mình cái trừng phạt để có thể kết liễu đi chàng San, nhưng mà Fanny thì lại quan trọng cái bùa tím hơn, anh ta không thể nào nó ra thành được, chứ anh ta có mặt thì sẽ xử phạt được mà thôi. Bây giờ lao vào khu vực rìa bên phía team BTE vẫn đang muốn đến từ Kairi, nhưng mà do thêm mở đường vẫn đang ở đây, leo thẳng vào anh chàng Kairi và anh chàng Kairi đã nằm lại rồi. Luffy bị giữ lại, tôi nghĩ rằng Luffy cũng khó để chạy đây. Sogan gì cho mình cắm bẫy vượt thảm, tôi nghĩ anh sẽ nằm lại mà thôi. Luffy không nằm, anh ta vẫn có đủ lượng chống chịu để có thể sống sót trong pha giao tranh vừa rồi, và ba thành viên bên phía team Onic đã phải nằm lại trong pha giao tranh này mà không có cho mình đó là hạ gục nào cả. 4-0 ở trong những pha giao tranh đầu game dành cho bên phía team BTE pha giao tranh này. Vâng, thật sự rất khó cho Onic. Thật sự là Onic có thể thắng mọi đội tuyển ở trong giải đấu MPL ngoại trừ Bigetron mà thôi. Thật sự thì Bigetron thể hiện một bộ mặt hoàn toàn vượt trội so với bên phía của Onic từ tất cả các trận đấu về trước. Ở đây Kelda bật động lực công phá lên chỉ để dọn lính mà thôi, mũi tên vượt thảm là trượt rồi. Vẫn trúng vào vị trí của anh chàng Eman kìa. Và sau đó thì gió thiểm mở đường lùi về rất dễ dàng. Vâng, anh chàng Kairi trong những cái pha giao tranh vừa rồi chúng ta thấy đấy, mặc dù là múa cũng hay đấy, múa cũng nét đấy, nhưng mà anh ta lại bị cái đại bàng trao liệng đến từ con bài Matilda nhắm thẳng vào chính bản thân mình luôn. Và nên nhớ rằng Matilda ở trong cái meta mới này đang được tăng sức mạnh rất nhiều, sát thương đến từ những cái ma chơi của Matilda là rất lớn. Và ở trong rank chúng ta cũng đang có một cái meta đó là Matilda lên phép để có thể dồn sát thương. Và nếu như mọi người có thể xem anh xem top mỡ của chúng tôi đã có một clip về liên quan tới Matilda lên phép rồi, chúng có thể thấy đấy, một combo của Matilda thì chắc chắn sẽ kết liễu được một vị trí nào đó luôn, dù đó là vị trí xạ thủ hay là pháp sư. Đấu sĩ hay tanh thì có thể không đủ, nhưng mà những chiếc thương máu bỏng chắc chắn sẽ nằm lại mà thôi. Này ở đây lao vào nhưng có luôn đó là cái gió thiếc mở đường để có thể lôi anh ta về. Xâm lăng vào khu vực rừng. Kairi trừng phạt được không ạ? Vẫn giữ lại được cho mình đó là con bùa tím đến anh chàng Kairi rồi. Một pha xâm lăng rừng không quá thành công bên phía của team BTE, nhưng không sao cả, họ vẫn đang có cho mình đó là lợi thế 2.000 tiền trước thềm con rùa thứ hai của màn thi đấu này. Và tôi nghĩ rằng là họ vẫn sẽ kiểm soát được con rùa này mà thôi, bởi vì là Kairi đã mất đi cho mình cái trừng phạt ở trong con bùa tím trước đó, và bây giờ đang là di chuyển ra từ phía của BTE. Kairi thì anh ta tôi nghĩ rằng là anh ta chắc là anh ta bỏ luôn cái con rùa này thôi, chứ anh ta có ra cũng không có trừng phạt để có thể tranh cướp cùng với đó anh chàng Naiel đâu. Đang có 5 thành viên BTE ở đây, mũi tên phù thảm trúng vào Shogun, nhưng mà trúng vào Shogun, một con bài tanh mở giao tranh thì cũng không thể làm được gì cả. Keyboy còn không dám ra để lấy tầm nhìn cho người đồng đội của mình cơ. Và con rùa thứ hai này cũng rất là dễ dàng thuộc cho anh chàng bên phía của team BTE mà thôi. Thật sự là có vẻ như là bên phía Onic đã bắt đầu phải đổi lane rồi, khi mà anh chàng Luffy đã xuất hiện đường trên, bởi vì anh chàng Kelra quá khổ đi. Ở đây chuyên gia tên lửa và Daytona nghiến vào được anh chàng Eman. Eman có lùi về được không? Câu trả lời là không, khi mà Keyboy với cái dậm thứ 3 của cái bò nổi giận đã kết liễu được anh chàng Eman này rồi. Vâng, như vậy là một tình huống combo rất chính xác từ anh chàng San để giúp cho anh chàng Keyboy này có cho mình mạng của anh chàng Eman này rồi. Giờ đây sao Kairi tranh thủ cho mình lấy được cho mình cái trụ đứng giữa rồi. Anh Sogan có vẻ ra không kịp nữa rồi. Vâng, Queen đang chạy ra, quyết định lùi về khi mà đã hết cho mình có một tím. Vâng, và ở đây thì anh chàng Sogan đang lệch khá là nhiều so với đó anh chàng Keyboy. Nhưng cơ bản thì Sogan đi được kinh nghiệm nên lệch cũng đều dễ hiểu mà thôi. Còn hai người trên đảo đường thì không lệch quá là nhiều đâu. Nhưng mà bây giờ những đồng đội bên phía của team BTE xâm lăng luôn vào khu vực rừng của anh chàng Kairi. Mũi tên vực thảm trúng vào Naiel nhưng mà cũng có để làm gì đâu ạ. Bây giờ hỏi chấm,
Không, không, vẫn giữ được. Nael vẫn cướp được cho mình, đó là cái bùa tím. Tôi nhìn thấy cái bùa tím ở bên trong cái bùa rùa, nên tự nhiên tôi lại nhìn thấy, tôi ngỡ rằng đấy là không cướp được cái bùa tím cơ, lại bảo tại sao bên phía của team Onic họ không có trừng phạt mà họ lại lấy được cho mình đấy là cái bùa tím này, thì hơi lạ. Nhưng mà cuối cùng thì đấy là lỗi của tôi nhìn nhầm mà thôi. Khiêu khích được vào keyboy nhưng cũng chẳng để làm gì cả. Clot bây giờ có muốn đẩy trụ cũng khá là khó, bởi vì cơ bản thì cái trụ này vẫn có cho mình đó cái lớp giáp. Ở phút thi đấu thứ 6 này thì lớp giáp vẫn còn, thì sát thương vào trụ sẽ khá là ít. Và sau khi cướp được cho mình đó là cái bùa tím của Fanny thì Fanny chạy luôn sang từ bên kia cướp lại cái bùa tím. Nói chung là vẫn là huề mà thôi. Fanny mặc dù cũng đang phải nằm xuống một vạn hạ gục và chả có tí tham gia giao tranh nào cả, nhưng anh ta lại hòa tiền cùng với đó anh chàng Nael. Có vẻ ván thi đấu này thì bên phía của BTR mặc dù họ cũng đang có một chút lợi thế đấy, 2.000 tiền thật đấy, nhưng mà sau cùng thì họ cũng chẳng tận dụng được nó và họ chưa làm gì được quá nhiều cả, cũng chưa có giao tranh thắng thua gì, nhưng mà bên BTR họ lại bị kéo gần lại cái khoảng cách nhé. Tôi chưa hiểu tại sao họ lại làm được cái điều này. Nhưng mà thôi, cùng quay trở lại với cái diễn biến của con rùa thứ 3 này đi. Bên phía của Onic họ sẽ là người khởi động cho mình đó con rùa thứ 3 này. Và anh chàng bên phía của BTR họ đang kiểm soát tầm nhìn mà thôi, họ cũng chưa muốn lao ra. Bây giờ thì Kyrie vẫn có bùa tím nên anh ta có thể múa rất là tự tin với cái chiêu hai đu dây cắp thép của mình đấy. Moreno đặt bị liên tục, nhưng mà bây giờ hết chiêu trước vào giao tranh thế này thì sát thương đến từ đâu ra? Lao vào luôn đến từ anh chàng Keyboy và hất tung thành công ai không ai hất được ai cả. Kyrie đang múa nhưng không múa được, dùng cho mình cặp bẫy vào tập Excel Fin, tiếp tục thần đừng nổi giận nhưng không để làm gì cả. San nằm rồi, San đã phải nằm khi sát thương đến từ Nael là rất nhiều. Nuốt thành công vị trí của ai đó, nhổ ra không làm choáng được, và Lupi phải nằm lại vì anh ta đã nuốt quá sâu rồi. Sugan nằm lại khi mà sát thương Clock là tương đối nhiều đi, nhưng mà Keo đang giữ lại và Keo đã phải nằm lại rồi. Lại eo quá nhiều sát thương và bây giờ tôi nghĩ rằng Nael sẽ bắt vào con bò hay chăng? Có vẻ như bắt vào bò sẽ là hơi sai để anh chàng Nael này anh ta không muốn bắt nữa. Và bây giờ những đồng đội bên phía BTR mất đi cho mình đó là một mình anh chàng Sogan thôi, thì họ vẫn sẽ có cho mình khả năng kiểm soát con rùa thứ 3, con rùa quan trọng nhất của ván thi đấu này. Vâng, thật sự anh chàng Nael quẩy quá kinh đi khi mà vừa rồi anh chàng đã có cho mình cái triple kill, và sau đó con rùa này chắc chắn sẽ là phần thưởng cho anh chàng Nael này rồi, và lượng tiền đã được chênh lệch lên tới 1.500 tiền rồi. Còn Kyrie thì anh chàng vẫn đang tranh thủ có cho mình được cái trụ đứng trên. Thật sự là anh chàng Kyrie game đấu này thật sự là không được múa, khi mà anh chàng chỉ cần lao vào thôi lập tức là phải lui ra, bởi vì anh chàng Fin đã canh sẵn rồi, chỉ cần một cái đại bàng trao liệng với vào Kyrie rồi, Kyrie khả năng cao sẽ phải rồi đấy. Kyrie múa và có thể lui về được không? Câu trả lời là có, khi mà anh Fin quyết định là đại bàng trao liệng đi về, không dám lao vào khi mà Fanny đã bay rất xa rồi. Và có vẻ như là bên phía của Onic mặc dù là họ đang thua về thế mạng nha, nhưng mà cái lượng trụ thì họ vẫn hơn. Lượng trụ thì họ vẫn đang hơn bên phía Bigetron. Bởi vì có vẻ như anh chàng Fanny này, anh chàng Kyrie này chuyên ra là đi đẩy lẻ, thế nên là lượng trụ của bên phía Onic nó mới hơn như vậy. Còn giờ sao đây, khi mà bên phía Bigetron họ đang có ý định ép đứng giữa hay không, và quyết định là lên đường trên để ép lấy cái trụ thứ 2 đứng trên rồi. Tập trung tới 4 thành viên ở phía phần bùa của bên phía Onic rồi. Còn Fanny thì anh chàng vẫn tiếp tục đi đẩy trụ 2 đường dưới và chắc là sẽ lấy được thôi. Vâng. Giờ thì sao đây? Khi mà bên phía của ở đây anh chàng Nael quá quyết định xuống đường dưới để thủ rồi. Tuy nhiên cái bùa này có được giữ hay không? Khi mà anh chàng Fanny này vẫn quyết định là đang ở phần bùa đó. Có giữ được không? Cùng bùa rất mau, và có vẻ như anh chàng Kyrie đã mất bùa rồi và bùa dành cho anh chàng Fin. Vâng, như vậy là Kyrie sẽ phải chờ trong khoảng 120 giây nữa anh chàng này mới có thể bay được. Còn bây giờ thì anh chàng sẽ chỉ đi farm mà thôi. Sự rất khó anh cho bên phía của Onic rồi. Vâng, và bây giờ chúng ta sẽ còn khoảng tầm 20 giây nữa thôi thì cái con rùa con lót đầu tiên của ván thi đấu này cũng sẽ di chuyển ra mà thôi. Đang có một chút lợi thế cho BTR. Chúng ta phải thấy đấy, ván thi đấu này thì BTR thắng giao tranh khá là nhiều, nhưng mà lượng cách biệt và BTR tạo ra là rất là thấp nhá. Bây giờ mới chỉ có khoảng là 2.000 tiền chênh lệch ở phút thi đấu thứ 9 thôi. Đây là một trận đấu tương đối cân bằng, mặc dù chúng ta thể thấy được đấy là BTR họ giao tranh rất là tốt. Trong pha giao tranh nào họ cũng thắng cả, nhưng có một cái vấn đề là họ không kéo giãn được cái khoảng cách ra. Nael cùng nhìn xem một cây đây là 601, nhưng so với Kyrie 011 thì hai người chơi đi rừng này vậy có hòa tiền với nhau cơ. Nhưng bỏ qua vấn đề đó đi, Fin đang dính cho mình đó là cạm bẫy vực thẳm rồi. Tôi nghĩ rằng Keyboy sẽ sẵn sàng lao vào cái tốc biến của mình mà thôi. Và bây giờ con Lót chỉ còn khoảng 8.000 máu, 18.000 máu, và bây giờ thì lại hồi máu lại mất rồi. Hai bên vẫn đang dần dư với nhau, thế lính đến từ cả hai bên vẫn không phải là quá đẹp. Mũi tên vực thẳm ép góc khá là hay nha. Nên nhớ ở đường trên đang có một đàn lính khá là lớn dành cho bên phía team Onic, và nếu như bên phía của BTR họ không lui về đi thì sẽ mất cho mình đôi cái trụ đầu tiên này. Và bên phía của team BTR họ cũng phải nhanh chóng rút về mà thôi, khi mà con Lót này vẫn chưa ai làm gì cả, nhưng bị dính đó là cái mũi tên đến từ anh chàng Iman.
Phát đấy Keyboy có thể lao vào nhỉ? Tôi cứ nghĩ rằng dính như thế thì bên phía của Keyboy sẽ lao vào mở giao tranh luôn cơ. Moreno là cái tên tiếp theo bị dính cho mình mũi tên vực thẳm. Bây giờ tôi nghĩ là sẽ bắt đầu giao tranh và thôi. Kèo ra bắn rất đau, một cái thân được nổi giận, kêu hết đầu đó là hai người. Lupi bị giữ lại nhưng trừng phạt có lót này thành công để cho thằng Nael rồi. Bây giờ kiếng tan vỡ bật lên nhưng mà sát thương là không có quá nhiều đâu. Tiếp tục đại bàng trào liệng hất tung được hai người và bây giờ bị giữ lại đó chính xác Keyboy rồi. Từ Minator nổi giận nhưng có vẻ như hất tung được những nhiều thành viên cũng không để làm gì cả. Và bây giờ thì Onic vẫn sẽ an toàn chạy về và BTE họ cũng không muốn cố gắng truy đuổi và làm gì hết. Và con lót đầu tiên vào thi đấu này được kiểm soát bởi bên phía của BTE và tôi nghĩ rằng với con lót này thì BTE họ ít nhất cũng sẽ lấy được cho mình đó là 2 trụ ngoài bên phía của team Onic mà thôi. Vâng, thật sự là bây giờ Bigetron họ đang có lợi thế tương đối rồi. Thật ra thì bên phía của Onic họ có thể cân bằng được lại tiền so với BTA thì là do anh chàng Kyrie anh chàng liên tục là đi xuống đẩy lẻ. Thế nên là đã kéo được lượng tiền nó tương đối là gần, nó không để cho BTA kéo giãn tiền quá xa được. Nhưng mà ở đây thì sao con lọt này không thể là hút được. Ở đây có solo kill hay không? Câu trả lời là không khi mà Kyrie buộc phải lùi về bởi vì anh chàng này không có quá nhiều nội năng ở đây. Ở đây sao có quyết định ép giao tranh không hay chỉ là lấy trụ nữa mà thôi, nhưng mà tuy nhiên là nuốt được vào anh chàng Shogun rồi. Có làm sao không? Động lực công phá được bật lên, giao tranh nổ ra rồi. Bên phía của Onic đang có lợi thế nhá. Tuy nhiên sao lượng máu giao cứu tan vỡ được bật lên và cốt lại cho Nael. Eman còn cho mình mạng keo ra rồi. Vâng, thật sự là 1 đối 2 đang tương đối lỗ và 1 đối 3 rồi. Lupi, Sanzet, Lupi, Keyboy và cùng với keo ra là 3 thành viên phải lên bảng điểm số. Ở đây sao anh chàng Kyrie quyết định đu cắp thép lên để đẩy lính, dọn lính nhưng mà tuy nhiên là không thể làm được nữa rồi. Và trụ thứ hai chắc chắn sẽ thuộc về bên phía của Bigetron. Ở đây vào giờ thủy né tốt, quyết định đuổi vào vị trí của San nhưng mà San lùi về rất nhanh với dạ quỷ của mình. Tôi nghĩ rằng đội hình bên phía của team Onic họ đang có một cái vấn đề đó là quá phụ thuộc sát sập Cloud. Cloud sau khi mất cho mình đó là cái đồng công phá xong thì gần như là Onic không có sát thương nữa, nhưng bây giờ đang muốn phản giao tranh với phía team Onic. Kyrie đang đu hất tung được 3 thành viên, Minator nổi giận hất tung được một mình anh chàng Moreno nhưng mà Moreno bật luôn cho mình cái thanh tẩy rồi. Nael đang muốn lao vào bật luôn cho mình đó là cái biến về để khiêu khích đối phương. Và anh ta rất tự tin vô kỹ năng của mình. Cơ bản mà nói thì bây giờ con bài Hiara vẫn đang là một chất tướng có thể cấu nhây trong giao tranh rất là mạnh mẽ. Khi mà cái nội tại con bài này đang hồi rất là nhanh và anh ta có đủ khả năng để có thể múa cho giao tranh và có thể nhây với đối phương. Và team tôi xin nói lại những cái điều mà tôi vừa nói đấy là bên phía team Onic họ đang cực kỳ thiếu sát thương. Chỉ có một mình sát thương đầu ra từ Keora mà thôi, và khi mà Keora mất đi cho mình đó là cái động lực công phá thì họ không thể làm gì được nữa cả. Bên phía của trong pha giao tranh vừa rồi chúng ta có thể thấy là Onic đang mở giao tranh rất đẹp, nhưng mà sau đấy thì bên phía của BTE họ mặc dù bị thua ở cái pha giao tranh đầu nhưng sau đấy họ vẫn còn đủ mạng thì họ vẫn sẽ tiếp tục quay trở lại giao tranh được. Mũi tên của thảm trúng vào chẳng phin nhưng không sao hết, bởi vì đây là một chữ tướng đảo đường và có trúng nhiều hơn đi chăng nữa thì với cái khả năng tạo giáp đến từ Matilda này họ cũng sẽ đủ khả năng để có thể hồi phục lại mà thôi. Chúng ta đang cùng nhìn hướng vào đó là slot thứ hai của ván thi đấu này và chỉ còn khoảng 20 giây nữa thì slot thứ hai này cũng sẽ dịch chuyển ra. Liệu rằng anh chàng Kyrie có thể tranh cướp đấy không đây, khi mà từ đầu ván thi đấu đến bây giờ Kyrie gần như là vô dụng, anh ta không hề tham gia giao tranh được và anh ta chưa có những cái gọi là áp lực gì của đối phương. Anh ta ngoại trừ đi farm ra và đi đẩy lính ra thì anh ta chả làm được gì cả. Được cái là anh ta không thua so với đó là anh chàng Nael, còn lại thì trong tất cả giao tranh đều không có anh ta thì chúng ta cũng chẳng thể là nói được gì về mặt anh chàng này cả. Đã khởi động lót đến từ bên phía Bigetron rồi. Như vậy là Fanny đến kịp không? Khi mà lót còn cho mình 8.000 máu mà thôi. Còn bây giờ là không kịp rồi khi mà Nael đã có cho mình con lót này. Ở đây đại bạc trao liệng hất tung lấy chàng Lupi lên bảng điểm số Legendary cho Nael. Ở đây anh bò nổi giận hất tung được một thành viên mà thôi. Ở đây Nael tiếp tục lao vào Keyboy chắc chắn sẽ lên bảng điểm số rồi và mạng dành cho Eman. Vâng, như vậy là Onic đánh càng ngày càng thua. Mà một phần thì cũng phải thôi, bởi vì Bigetron họ đang cố tình ép giao tranh bên phía Onic để ngăn chặn cho việc Onic có thể có lợi thế trong giao tranh hơn được cả. Giờ thì sao đi khi mà con lót lại xuất hiện ở đường trên rồi, đại bạc trao liệng vào Kyrie. Vâng, và quyết định là lùi về từ anh chàng Phin mà thôi. Sẽ không có gì nguy hiểm cho anh chàng Kyrie này cả. Nhưng mà tuy nhiên giờ thì sao đây, đu lên nhưng mà chỉ đu về mà thôi. Cứ đu đi đu lại này thì làm gì có thể gây được sát thương lên phía của Bigetron đây. Sửa rất khó khi mà bên phía Bigetron liên tục là ép. Liệu rằng có đánh trụ luôn hay không, hay là chờ con lót xuống để đánh trụ? Tôi nghĩ là bên phía team BTE họ nên chờ lót mà thôi. Còn lót thì cũng đang gần di chuyển vào rồi và các đàn lính cũng đang đẩy vào nhà. Và tôi nghĩ rằng cái trụ đường dưới này không quan trọng đâu mà đẩy thẳng vào nhà đi. Chúng mũi tên vực thẳm vào anh chàng Shogun nhưng không phải là vấn đề gì cả. Lupi gặp nguy hiểm, Lupi phải chạy về ngay. Kyrie vẫn đang múa rất hay ở trong khu vực nhà của mình, nhưng có múa được nữa hay không thì tôi thực sự biết. Đàn lính bị dọt đi khá là nhanh và bây giờ có giữ chân được Kyrie không? Không giữ được rồi. Cứu tới vỡ đặt ra, Kyrie suýt nữa thì nằm nhưng anh ta vẫn có thể chạy thoát về với cái bổi máu của mình. Và bây giờ cái trụ đường dưới thì cũng đã mất, lính đang di chuyển vào và bên phía BTE họ sẽ làm gì đây? Tôi nghĩ rằng họ không muốn đẩy vào tiếp nữa
rồi. Đàn lính bị di chuyển khá là nhanh. Mặc dù là Kyrie anh ta không có tác dụng gì quá nhiều, nhưng ở những cái pha thủ nhà này thì khả năng thủ của con bài Fanny khá là dễ khi mà anh ta có hồi nặng rất là nhiều. Nhưng mà mình đã hất được cả 5 người cơ. Đang là lao ra về phía của team Onic. Nuốt thành công ở vị trí của ai đó tôi chưa nhìn thấy, và không làm choáng được chứ không sao cả. Tôi nghĩ Iman sẽ phải nằm mà thôi, và Iman đã phải nằm xuống rồi. Sogan cũng là như vậy. 3 thành viên phía của BTS còn lại thì bây giờ Nael không thể múa được nữa. Một pha phản giao tranh rất tốt đến từ bên phía của team Onic Indonesia, và bây giờ họ đã thủ thành công trước con lót này. Mặc dù là họ đã phải mất đi cho mình đó là tất cả các lớp trụ phòng thủ, nhưng ít nhất thì bây giờ họ đã chấm dứt được đó là anh Sogan cùng với đó là Iman. Chúng ta cùng xem lại pha giao tranh này đi. Kyrie thủ nhà rất là tốt, và sau đấy chúng ta sẽ có một pha mở giao tranh rất đẹp đến từ Keyboy, kết hợp tốc biến của mình kèm với đó cái chiêu một để hất tung cả 4 thành viên bên phía của team BTS. Sau đấy Kyrie lao ra. Nếu phát đấy Kyrie tự tin hơn và múa được nhiều hơn thì tôi nghĩ rằng không chỉ dừng lại ở con số 2 mạng đâu, mà có khi 3-4 mạng nữa bên phía của team BTS cũng phải nằm xuống cơ. Nhưng thôi, đó vẫn sẽ là thành công dành cho Onic ở trong pha thủ nhà vừa rồi. Và giờ thì bên phía Onic họ đang ép lại trụ bên phía của Bigetron, nhưng mà tuy nhiên thì các thành viên bên phía Bigetron đã ra đầy đủ rồi. Với cái map 17 nó quá là tiện để cho để cho các thành viên vừa mới hồi sinh xong ra rất dễ dàng. Và bây giờ thì Onic sẽ không thể nào ép được nữa và quyết định là đánh lui. Giờ thì khoảng cách chênh lệch tiền đã được kéo xuống còn 3.800 tiền rồi. Một nỗ lực rất đáng khen đến từ vị trí của Onic, đặc biệt là anh chàng Keyboy với pha hất tung được 4 thành viên và sau đó bò nổi giận để có thể mở giao tranh, giúp cho Onic phá giao tranh một cách cực kỳ tốt. Vâng, còn giờ thì sao đây khi mà con lót chỉ còn 15 giây nữa thôi là sẽ xuất hiện rồi. Liệu rằng bên phía của Bigetron họ có thể tận dụng được lợi thế hơn tiền này để họ có cho mình con lót thứ hai này hay không đây? Hay là bên phía của Onic họ sẽ bắt đầu lần lật ngược thế cờ này? Chúng ta cùng chờ xem. Bây giờ thì Hiara trên bản đồ đang khá là xanh xao khi mà đã full đồ kèm với đó là 50 stack thiên phạt kiếm. Số lượng stack cũng khá là cao để có thể kết liễu đi các thành viên bên phía của team Onic. Onic thì đang có cho mình nguồn lượng máu khá là mỏng đến từ anh chàng San cùng với đó là Kelra, nhưng bây giờ bắt luôn vào đó là vị trí anh chàng San, và San phải sang dạ quỷ để chạy được hay không đây? Tôi nghĩ là sẽ có, nhưng mà Nael bị bắt rồi. Nael bị khiêu khích xong anh ta nằm lại luôn, và bây giờ anh ta không thể chạy được, mất đi người trên đi rừng. Thì tôi nghĩ là con lót này bên phía của team BTS buộc phải bỏ đi mà thôi. Nhưng mà họ vẫn hình như họ vẫn chưa muốn bỏ thì phải. Iman cùng với Moreno vẫn có đủ lượng sát thương để chống chịu ở đây, và đang rặn đến từ anh chàng Luffy nhưng không nuốt được ai cả. Kelra lao ra hơi sâu nha, bị bắt lại là có khi nằm lại luôn đấy. Và anh chàng Kyrie làm gì vậy nhờ? Kyrie đang muốn cố lấy cho mình đó là con bùa tím trước rồi mới bắt đầu lao ra cùng với những đồng đội của mình cơ. Đang là lao đây đến từ anh chàng Fanny, và bây giờ đại bàng trang luyện đến từ con bài Phin lao vào thẳng vào anh ta luôn. Động lực cũng phải đặt ra, sát thương là rất nhiều. Minator được hất tung 2 thành viên và Sogan đã phải nằm xuống rồi. Tiếp tục hất tung vào Iman cùng với đó Phin lao ra nuốt thành công với Iman. Chắc chắn Iman sẽ phải nằm trong cái này mà thôi. Và Phin có chạy được hay không? Iman mất khi bất tử. Anh ta kịp đổi đồ hay không? Hình như anh ta không kịp đổi đồ mất rồi, và bây giờ Iman đã phải nằm lại. Mất đi xạ thủ, mất đi người trên đi rừng, thì bây giờ làm sao bên phía BTS có thể làm được đây? Còn lót vẫn còn, nhưng mà bên phía của team Onic phải buộc phải về thủ nhà mất rồi. Phin sát thương là rất nhiều. Moreno giữ chân anh chàng Keyboy, mất đi cho mình một tốc biến của Keyboy mất rồi. Vẫn đang le. Nael đã có mặt ở đây, lượng hồi chiêu là rất nhiều nha, làm choáng thành công vào anh chàng Moreno, nhưng mà Keyboy bị giữ chân lại, mất cho mình khiên bất tử. Tiếp tục vẫn bắt vào anh chàng Keyboy, có bắt được hay không đây? Nael vẫn đang múa, vẫn đang muốn kết liễu đi đánh chàng Keyboy, nhưng mà Nael không chạy được. Nael nằm lại, Claude là người có mẹ gục, động lực phải đặt ra, và Phin mất khá là nhiều máu, và có vẻ như rằng là người chơi đi đảo đường cùng với đó là người chơi đường giữa bên phía của team BTS buộc phải chạy về mà thôi. Họ đi vào quá sâu mất rồi, và bây giờ bên phía của team Onic họ đã có cửa để có thể bật ngược trở lại. Vẫn là một lời khen rất tốt dành cho bên phía của Onic, mặc dù họ không lấy được cho mình đó là con lót và đang có một thế khá là thua đi, nhưng mà những pha giao tranh gần đây thì họ đã làm rất tốt và có thể đánh bật ngược trở lại trước đó là BTS. Vâng, thật sự thì Nael anh chàng này hai pha lên bảng điểm số vừa rồi thật sự là hai sai lầm rất lớn đến từ anh chàng Nael. Với anh chàng này đang đánh quá tham đi. Pha vừa rồi anh chàng khi mà cố bắt của anh chàng Sans thì anh chàng này thực sự là đã hết nội tại rồi, nhưng mà anh chàng vẫn cố gắng lao vào. Thực sự pha đấy anh chàng Eman thực sự anh chàng Nael có thể lùi về được đấy, nhưng mà tuy anh chàng vẫn cố gắng dướn đến anh chàng San và để rồi bị sát đào. Thì sự là một lượng tiền rất lớn đổ về cho bên phía của Onic, và giờ thì lượng tiền chênh lệch đang thuộc về bên phía của Onic rồi. Nhưng mà tuy nhiên thì con lót này vẫn đang được các thành viên bên phía BTA khởi động trước. Còn giờ thì sao đây khi mà Fendi vẫn còn đang ở đường trên nha. Nael đã có cho mình bột tím rồi, sẽ là một lượng hồi chiều là 40%. Ở đây có đi cái bát và Z không, tuy nhiên mũi tên vực thẳm là trúng khiến cho anh chàng Nael không thể lao vào. Vâng, rồi đấy. Kelra đã di chuyển tương đối cao khi mà đã bị bên phía BTS phát hiện ra tầm nhìn mất rồi. Keyboy check được ai hay không ạ? Bây giờ đi thẳng vào bụi mà check tầm nhìn đi, phát hiện được cả 5 thành viên bên phía của team BTS. Mũi tên vào tầm không trúng ai cả. Kelra bị giữ lại nhưng không sao, anh ta vẫn có thể chạy thoát được, nhưng bị giữ lại đến thấy chàng Luffy. Cả 5 thành viên bên phía của team BTS đang muốn dùng thắt thương anh chàng Luffy, và Luffy nuốt thành công và Iman mất rồi. Iman làm gì đây? Iman bị khiêu khích nhưng Iman có chạy được không? Bật cho mình phòng gần vẫn chạy được. Claude đang bắn kiếm tạt vỡ đặt ra, không kết thúc được với Kelra, và Iman đã phải nằm lại dưới tay của anh chàng Kyrie rồi. San đã nằm lại,
Moreno đã gây sát thương và chắc chắn Kera cũng sẽ khó mà chạy ở trong pha giao tranh này. Kera đã nằm xuống. Keyboy ở đây, Keyboy làm sao mà chạy được nhưng không sao. Bây giờ chuyển mục tiêu chạy sang Luffy đi. Kairi được múa, Kairi múa đi, Kairi không múa được rồi. Bây giờ 4 thành viên bên phía của BTR đang lao thẳng vào nhà bên phía team Onic. Còn mỗi Keyboy của mình là Kairi mà thôi. Kairi ơi, cố lên nào. Bây giờ sẽ là pha thể hiện của Kairi. Kairi đang múa, vẫn liên tục đu dây cáp thép, vẫn có thể múa được nhưng sát thương đến từ phi là rất đau. Đặt luôn cho mình đó là đôi giày của anh chàng Moreno và tôi nghĩ là chỉ cần đánh nhà mà thôi. Đánh nhà nữa là được rồi. Và đó là chiến thắng dành cho bên phía của BTR trước cuộc đối đầu giữa đó là team Onic Indonesia. Đánh quá hay đến từ bên phía của BTR đi. Và thi đấu này thì tôi nghĩ là 4v6 rồi. Thật sự là dù thế nào đi chăng nữa thì Bigetron họ vẫn thắng được Onic ạ. Mặc dù sự phản kháng của Onic là rất lớn, rất mạnh mẽ đây, nhưng mà tuy nhiên với lợi thế về lính, với lợi thế có 3 cái trụ siêu cấp đã bị nổ, thì bên phía của Bigetron họ vẫn tận dụng được cơ hội của mình để họ có thể kết liễu Onic và giành cho mình điểm số đầu tiên của trận đấu này. Nói chung là đây, chúng ta nhìn mặt Kairi xem, khá là buồn. Không biết rằng là sau cái trận mở màn hôm qua thì hôm nay anh chàng Kairi có cảm xúc như thế nào, nhưng mà có thể thấy được đấy. Trong ván thi đấu này Kairi gần như là không có tác dụng. Anh ta từ đầu đến cuối trận anh ta chỉ có đi farm với đẩy trụ mà thôi. Trong các pha giao tranh cũng như là thủ nhà thì chỉ có 4 người đồng đội của mình là làm tất cả. Còn Kairi cứ múa được vài cái xong anh ta lại chạy về, múa được vài giây anh ta lại đi về. Có mỗi như thế thôi, anh ta chẳng thể làm gì được cả. Mạng cây liễu của anh ta cũng khá là ít. Anh ta được có đúng một điểm nhấn ở trong ván thi đấu này là mặc dù team thua nhưng anh ta không thua anh chàng này em một chút nào cả. Đấy là điểm nhấn trước của anh ta. Nhưng mà thôi, dù gì đi chăng nữa thì vẫn đánh rất hay đến từ bên phía của team BTR và giúp cho họ có cho mình một chiến thắng đầu tiên trước đó là team Onic Indonesia. Và đó là tất cả những diễn biến ở trong ván thi đấu đầu tiên của cặp trận đấu này. Chúng tôi xin phép được nghỉ sẽ lao cho ít phút và sẽ sớm quay trở lại thôi. Mong quý vị đừng đi đâu cả. But he bought a lot of time for Nile to come sweeping in, getting Kelra with the kill. Immortality he did bot, but it's all over. And for a Fanny, man, there's so much he can do. Yes, he can go and cable in around, but the energy just runs low. And he can't clear the wave as effective as, say, a Lilia, or when a marksman stays there. But man, Bigatron by Vitality, what a game! What a game. Oh my god. Hey. Yes, sir! Yes, sir. Can we have another team that plays like this, bro? We do have just one. do. We got Navirsanal, remember, with their defense. Oh my Well, Geek Fam Lord. defends bases pretty well. Why are you looking at me? I mean, I'm talking about the Natan defense. You know, back when Chidera was still playing. Damn. No, that was Chidera, was it? Right? It was, season 13. Yeah. I'm not a Madrid fan, brother. I'm not bringing old UCLs. Man, come on. I'm just trying to say that Geek Fam used to have, you know, strong base defenses. Why are we talking about Geek Fam? There are bigger fishes to fry, Mr. Colocaster. Hey, I'm a Geek Fam fan, okay? But I love good MLBB. Yeah, we all love a good MLBB. And Onic also shown that they can defend their own base pretty well. Yeah. But they did not get a single inhibitor, did they? No, unfortunately not. Up top, Kyrie was working on it, but he tried, yeah. Oh man, but that was a really good try though from Onic. Yeah, Before the very good. Kelra and also Keyboy engage, I was gonna say that there is absolutely no way is Onic winning this because they got outscaled. Yeah. You know? But somehow they pulled something out of nothing. That blazing duet, that was bold. That was just balls of steel that you could pull. Blazing duet first, stun next, and the stun lands onto 3 as well. So it really put them into like the same place, locking them together. But yeah, the MVP. Dude, even then, man, even then. Like, even in the team fight that happens in the river, I thought that Onic was gonna win that because they have a good sandwich. Kelra was literally flanking, and also the Selena as well. But obviously, MVP player of the game is Nile. I voted for Shogun just because XP bias, and I also know that Nile will get it anyway. So my vote does not matter. Nile, the only thing that I didn't vote for Nile is the mistakes in the late game. That was a bit unnecessary. Don't think you can even say it's a mistake though, right? Yeah, like at that point, everything that's going on. You have Mathilda as well, and he's a risk taker. And I think it's a worth risk to take. But, you know, the end result is what matters, unfortunately. Yep. And we're going to see here in the replays as well. Yep, there's a lot of moments here. Eman, a bit too disrespectful in the way he approached the early game there. But look at this. This is not really that bad either for Onic. There's a clear plan. It's just things does not work out. And I feel like the draft composition is just better for BTR overall. Look at this. You have Bellaric. You have Moreno with the black shoes and also Purify as well. You have Mathilda, Guiding Wind, the healing, the photo as well, and also the favor. Like, there's a lot of things that can literally pull you out of the hell, like the pits of hell for BTR's member, especially Eman. So it does not matter how good Onyx and Gage are, or
maybe it matters at the end of the game. At the end of the game, but for other teams out there, I don't think they could pull off an almost comeback here. So gotta give more props towards Onic. But BTR though, all the way until the late game, they played a really clean game. Almost, I think I can't recall a good trade for Onic, at least in the early game to mid game. Mostly because Nile is just snowballing the hell out of his Kai Piercer, and when you have a Hirata that is snowballing like this, it's really tough for you to actually win the game. It really is. Onic did a lot of times, you know, you ask the question, realize, how do they approach this? I said, you have to ignore the Hirata. You know? You have to get Eman first, you have to get the other members first, but we're gonna see until the late game, like the final skirmish, on what's the problem is mostly. Here it is. This is the quote-unquote mistake coming from Nile. Sans was... You cannot even blame Sans for quote-unquote overextending, because there is a Mathilda, there is a Hirata which has unlimited dash, you know, at the end. But somehow, Keyboy was quick on the uptake, Kyrie as well. Beautiful cover. And this is, I believe, no, this is not the last skirmish. Or is it? We'll see though. No, it is not. This is where the turn one happened for Onic. Just, again, everyone did their job properly. Even Keyboy just now was positioning here, knowing full well that Onic's gonna hold the position right over here. And Keyboy's, I guess, like, appearance was literally a surprise for BTR. Can't really do anything about that. And unfortunately, there's nothing to convert on for Onic at the end of the day. And this is another mistake coming in from Nile. And that's why, like, I vote for Shogun, man. Oh, this is the final skirmish. So they go all in for Eman. The Wind of Natures, the Atom Swabs and everything. The Rose Gold Meteor exhausted. Yes, you get Eman, you get one member of BTR. It's a man advantage. But all the resources are gone, especially Lutfi. This is the only thing that Lutfi is good for is his ultimate, unfortunately, as a Barat. Now, you gotta deal with the 4 of them, which has continuous utility, continuous resources, and also continuous damage, especially for Nile. Yeah. Like, this guy is literally unstoppable. You cannot do anything about him, even if you solve the Eman problem. I don't like the Barats as an opening pick, man. I'm never a fan of just blind picking the Barats anymore nowadays, right? Unless you're on some ridiculous early game composition. If you can guarantee a win in the early game, yes, makes a lot of sense, you know? I think there was a team that actually did this, I forgot. But they got a Eudora, they doubled down in the early game, they even picked up the Brody. I forgot exactly which team it was, but it was on Friday. But other than that, it's just kind of cooked, right? Especially if you open it as a Marcel's open, a Belric is open, a Uranus is open. They banned out the Uranus, the Belric came in. There's so many ways to still deal with it, especially because they have a Mathilda. So anyone, even if the Belric was banned out, say, maybe we'll see a Carmilla in XP, we'll see a Baksha in XP that we have seen before as well in previous tournaments. And by the way, the gold distribution earlier kind of explains how Kyrie was able to keep up with Nile, mostly through the waves. Just like Kevin, I believe in yesterday's match when he was playing the Fanny, it was a horrible early game, but he managed to be able to come back against EVOS because he managed the waves on the other side. And when you have a composition like this, which relies on a 5v5 team fight, there's really nothing that can stop Fanny on the other side. What a game. Yeah, very high tempo, very high pace, and feels like a playoff game. It doesn't just feel like a playoff game, realize it feels like a grand final. It does. It is. But what I don't like about games like this, so early on in the series, is that Game 2 or Game 3 might be anticlimactic, but hey, we'll take a break for a while because we will toss it over to Alyssa with an interview on stage. Alisa, dan tentunya hari ini Alisa bersama dengan para pentolan dari BG Troopers kali ya kita ngomongnya ya. Sudah bersama di sini ada Kak Davon, Kak Fandi, dan juga Bang Robi Vancoro. Mana nih BG Troopers suaranya nih? Ini nih ya, kalau season lalu nih kehadiran Bang Robi nih kayak yang paling ditunggu-tunggu nih selalu di MPL Arena ya. Tapi sebelum ke situ Alisa pengen tanya dulu gimana kabarnya nih Bang Robi? Kabarnya udah jauh membaik kok ya kabarnya. Jauh membaik ya, alhamdulillah, semoga sehat selalu ya tentunya dan nanti bisa kembali fully recovered nih karena kita pengen menunggu juga nih cosplay dari Bang Robi nih sebenarnya ya. Hari ini menjadi diri sendiri aja. Jadi diri sendiri dulu. Ya. Ini kita masih ngomongin soal win rate Bang Robi yang
yang bahkan sampai grand final dari season 17 kemarin itu tidak terpatahkan nih. Win rate-nya masih 100% nih. Ya belum terpatahkan. Belum terpatahkan. Jangan banget dulu. Jangan di ini ya. Kak Fandi, gimana nih? Memang seberapa penting nih kehadiran Bang Robi sebagai jimatnya BTR? Itu sih ini ya, penting banget dulu, jangan dikuda-kudain Mas. itu penting karena kebuktikan masih 100%. Tapi di luar itu kayaknya tadi match terbaik di Indonesia deh, di MPL Indonesia kayaknya. Oh. Menurut saya. Menurut pendapat dan kepercayaan. Iya, jadi harusnya ada nama derbynya. Oh, derby apa tuh? Derby Romero? Champion dong, kita kan juara dua-duanya. Oh, derby champion. Boleh nanti kita catatkan lagi ya, karena ini masih ada satu slot derby lagi gitu ya. Emang iya? Iya, nanti boleh aku bilang. Oh boleh, Iya, terima kasih. aku bilang Munton ya kalau gitu ya. Gimana nih? Ada Pon? Menurut kamu gimana nih? Menurut saya Onic kalahan kayak MU. Payah. Setiap nonton match ini kalah terus mereka, gimana sih? Berbenah apa sih? Sejago itu ya, bener Kak Dapon ya. Ini saya agak ngeri ya, soalnya ternyata pede banget ya kepada ketiga kepala jimat dari BTR ini ya. Tapi kenapa sih emang sepenting apa sih melawan Onic di match kali ini nih? Dan kemenangan, kenapa harus Bigetron harus menang di match kali ini? Penting banget, pokoknya harus ngalahin Onic pokoknya. Iya, jangan ini. Apa alasannya? Pokoknya harus kalahin. Ya karena sama-sama tim juara 2 season terakhir, jadi kita ngebuktiin yang terbaik dari yang terbaik. Oh, sama-sama juara, jadi ngebuktiin best of the best. Ada yang mau disampaikan? Ya, Kak Dapon? karena kan tadi ini derby kan, derbynya sang juara di Mobile Legends Indonesia di MPL ini. Di MPL ini. This is an important match. Very Jangan important. Inggris Mas, jangan Inggris Mas. Alright, sir. Oke, ini tetua kita, jadi kita harus hormati ya tentunya, sir ya. Thank you so much ya. Nah, tapi selain dari thank you so much itu ya, Bang Robi, kamu bakal nemenin Bigetron terus kan nih sampai ke playoff nanti? Wajib dong, wajib. Pokoknya selagi Nael main dan rekan-rekan timnya selalu datang nanti. Selalu datang ya. Kan Nenek lagi jago banget pakai Hirara. Bisa nggak nanti cosplay jadi Hirara? Bisa banget, bisa nanti. Bisa Ntar tergantung banget. Naelnya aja nanti. Ada yang mau disampaikan nggak nih? Kan mereka semua udah siap nih di sini ya. Silakan nih Bang Robi. Shogun jangan tegang ya. Shogun jangan tegang ya. Tegang terus dia. Tegang, sampai sekarang masih tegang sih ya kebetulan dari sorot kamera pun. Dapon ada yang mau disampaikan nggak nih? Bang Shogun olahraga bang, deg-degan mulu dia, heart rate-nya tinggi banget, tapi dia paling gacor. Paling gacor ya? Paling gacornya kalau nggak ada dia berantakan pertahanan. Luar biasa sekali ya Bang ya Shogun. Sayang sekali dia tidak mendengar, nanti semoga dia menonton replay kita ya. Amin. Bang Robi terakhir, nanti kalau misalkan Bigetron masuk M Series, bakal datang juga nggak dukung? Bakal dong datang, pokoknya wajib datang. Pokoknya wajib datang ya, dimanapun kotanya, dimanapun negaranya, dukung terus BTR. Dukung. Yeay, thank you so much Kak Fandi. Ada yang mau disampaikan terakhir nih? Juara lagi kali ya season ini. Oh, juara lagi kali ya season ini. Back to back. Kita akan lihat dulu di match kali ini menang nggak ya melawan Onic. Dan apakah win rate dari Bang Robi Pancoro tidak terpatahkan lagi di season kali ini. So, we'll see. Dan kita akan lihat di game berikutnya. See you. Three horsemen of the apocalypse. Bigetron side right now, Robi Pancoro, Fandi, and my favorite of all them, Dapon. Do you know why there's only 3? Why? The 4th one is here. Mr. Ranger Amas is talking about MU. Because he's an MU fan. Oh yeah, that's true. Shout outs to all the MU fans. You guys need it. I don't think they call it MU outside. They call it Man U, no? Yes. All right, whatever, dude. MU is like garbage, same thing. All right, come on, losing a whole. Why call out your own team? Liverpool over there, right? No, that was meant for Madrid and MU. Oh, okay. The 2 biggest fan bases. MU stands for Madrid United. You guys are disgusting. All yous. Well, but MU also stands for Man Unstoppable. It's Bigetron by Vitality in game 1. Didn't you say you're gonna win today? Oh yeah. Realize. You know, usually we finish last. I mean, like as in finish properly last. We're gonna wait until the end of the season. Number 1 regular season and then losing in the grand final. Like I agree. Like you. I
Oh no, you didn't even reach the grand finals when you finished first place in the playoffs. Because we don't need to. We need to chill, you know, give other teams the chance like TL, Onic, upper brackets. But no, you see what happened, you know? In both tournaments, international and domestic, you know? Understandable, but hey, still have 2 more potential games. Now both of us have trophies in the Velodrome, but a team went 3rd place in the Velodrome 3 times. I know that specific team, a team that also sent home my team in bundle. But at least for now, it's game 2, Expanding Rivers, Onic against Bigatron by Vitality. Where will Onic be? Will they reset again? Will they be on blue side again? Yes, they will. Paquito ban again. And Bigatron, they can still go for a ton of bans here. The Melissa still available. Navaria if they want to stop it. Freya, they will go for the same bans again. Onic though, what will they take down from the list? Nhanh thế. Vâng, và xin chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với coi stream MPL Indonesia của chúng tôi. Đây sẽ là ván thi đấu thứ 2 của cặp trận đấu giữa Onic cùng với đó là BTA. Trong ván thi đấu đầu tiên thì chúng ta cũng đã có một Onic đứng ở bên phía của màu xanh, nhưng mà họ lại không lấy được cho mình đó là lợi thế và phải để giành chiến thắng cho BTA. Ván thi đấu đấy thì chúng ta thể thấy đấy, nếu như bạn để ý thì anh chàng Fanny của anh chàng Kyrie với con bài Fanny của mình, King of the Sky thì bây giờ đã có vẻ như hơi cụt tay với con bài mà thuận tay nhất của mình, nên anh ta gần như là chấp người so với đó là BTA. Vậy cho nên là một chiến thắng tương đối dễ dàng dành cho BTA ở trong ván thi đấu đầu tiên. Và liệu ván thi đấu thứ 2 này thì bên phía của Onic họ với cái bên phía màu xanh này có cho mình power pick trước thì họ có thể nào lấy được cho mình đó là chiến thắng để có thể cân bằng thế trận cùng với đó là BTA hay không? Vâng, chúng ta sẽ cùng đến với lượt ban của cả hai đội đi. Và bên phía của Onic họ đã ban vào con bài Paquito và cả Novaria rồi. Còn ngược lại bên phía BTA họ đã ban vào Freya cùng với đó là Melissa. Giờ thì sau đây lượt ban thứ 3 bên phía của Onic. Thật sự đến bên phía của Onic có vẻ như là họ đang hơi rén con bài Novaria trong tay của anh chàng Moreno. Thật ra cũng đúng thôi, bởi vì anh chàng Moreno này bắn cái tinh cầu dung ngoạn nó rất chuẩn nhá, rất chuẩn luôn. Thật sự là sẽ là một lượng sát thương tương đối lớn và sẽ gây được một độ khó chịu nhất định cho các thành viên bên phía Onic, đặc biệt là các vị trí máu mỏng như anh chàng Rora hoặc anh chàng Sans. Thực ra để mà nói thì như anh chàng Sanz đang bên phía anh chàng CW đang tự cắt đi cái tay của anh chàng Sanz hay sao anh chàng San. Ngày hôm qua khi mà đối đầu với đó là AQ thì anh chàng San sử dụng Novia là cực kỳ tín. Khi mà anh ta tỷ lệ bắn trúng của bài Novaria này, nếu như theo cá nhân tôi đánh giá nhá thì phải lên tới 80 đến 90%. Anh ta bắn rất chuẩn và rất đau và ép thế trận bên phía của AQ hoàn toàn. Nhưng mà thi đấu này thì có vẻ cũng sợ rằng bên phía của team BTA có cho mình con Novaria nên không muốn để con bài này cho anh chàng Sen anh bên phía của cầm. Chứ nếu không để Sen cầm rất mạnh mà. Tôi không nghi ngờ gì với khả năng cầm Novaria của anh chàng này đâu. Và Matilda sẽ là vị tướng cuối cùng mà bên phía của team Onic họ cấm đi. Có vẻ như chúng ta đang có một cái meta ban pick mới thì phải, khi mà các chất tướng power pick thì không được cấm quá nhiều nữa. Ví dụ như Atlas, Onic hay là Hira hoặc Kaza chẳng hạn, chẳng ai cấm nữa cả, mà lại cấm đi những cái vị trí mà nó gây ảnh hưởng cho giao tranh một cách khác cơ. Và bây giờ sẽ là Marcel đã bị cấm đi cuối cùng bên phía của team BTA, đang để lộ ra rất nhiều power pick. Thì liệu rằng bây giờ lượt power pick đầu tiên dành phía Onic họ khóa với ai đây ạ? Sẽ là Atlas. Vâng. Vậy thì vẫn sẽ còn đó là Barret cùng với đó là Hidara dành cho bên phía team BTA. Thì liệu rằng họ có pick luôn cho mình đấy là hai vị tướng này hay không? Hay họ sẽ ưu tiên một con bài Beleric chẳng hạn? Tại vì bên kia có Atlas thì một chất tướng mà giao tranh rất mạnh rồi. Thì còn Beleric nữa cũng sẽ là một trong những chất tướng mà có thể giúp cho họ thì đáp trả giao tranh rất là tốt và thôi. Và đó là Uranus dành cho anh chàng Sogan. Tuy nhiên vẫn còn cho mình con bài Valentina để lấy cho mình cái liên kết tử mệnh nha. Liệu rằng có pick vào Valentina hay không? Hay là sẽ để cho bên phía Onic họ lấy con Valentina này? Chúng ta cùng chờ xem. Và quyết định là pick vào Selena. Vâng, anh chàng Moreno này có khả năng bắn mũi tên một thẳng của bài Selena cũng rất là tốt hơn, có khi tốt hơn cái anh chàng San này nha. Sẽ rất là đáng sợ dành cho bên phía của Onic đấy. Và giờ thì sao? Hai lượt pick tiếp theo bên phía Onic, liệu rằng có pick vào lại con bài Fanny hay không? Hay là sẽ pick vào Hira đây? Tôi thì nghĩ rằng là sau một cái trận múa với con bài Fanny như vậy thì anh chàng Kari chắc không nên cầm con bài Fanny làm gì nữa cả. Các bạn mà nói thì đồng ý là ở trong cái giải MSC thì với con bài Fanny của mình, anh chàng Kari đã có một pha outplay rất tốt trước đó là con bài Hira TNG ở trong trận đấu với Aurora Gaming Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên thì từ đấy đến nay thì chúng ta lại rất ít khi thấy anh chàng Fanny được múa tiếp, và cho nên chưa thể nào nói được. Nhưng mà cuối cùng thì anh ta vẫn quyết định lấy cho mình đó là Fanny. Vâng, mặc dù ván thi đấu trước thì không có tác dụng, ván thi đấu này anh ta vẫn quyết định pick con bài này. Các bạn mà nói thì sau khi có cái liên kết tử mệnh đến từ bài Atlas thì những cái sát thương đến từ con bài Fanny vẫn sẽ rất là nhiều mà thôi, chỉ cần đu chúng. Nhưng cái vấn đề đặt ra là ván thi đấu đầu tiên không phải là con Fanny bị yếu,
mà là do anh chàng Kyrie này anh không tham gia giao tranh cùng với đồng đội của mình cơ. Anh ta chỉ có đi farm và đi đẩy trụ mà thôi. Chứ còn nếu giao tranh thì con bài Fanny rất là mạnh mà, và anh ta đủ khả năng để sử dụng con bài này rất là tốt. Vậy cho nên đó là một điều rất thắc mắc với con Fanny trong tay của Kyrie. Và với ván thi đấu thứ hai này thì vẫn là con Fanny đấy, thì liệu rằng anh chàng Kyrie có thể múa được hay không thì chúng ta sẽ cùng chờ xem. Và con bài xạ thủ Cloud cũng sẽ được repick lại ở trong ván thi đấu này. Mặc dù Cloud của anh chàng Rora trong ván thi đấu trước đánh cũng hay, những cái động lực công phá của anh chàng này gây ra rất nhiều sát thương, nhưng bị một cái là bên phía của team Onic họ bị thiếu sát thương quá, hoàn toàn phụ thuộc vào sát thương đến từ Cloud, và Fanny do không tham gia giao tranh nên cũng thiếu đi sát thương kết diệu đến từ con bài Cloud này. Và bây giờ họ sẽ cần phải bổ sung thêm một vị trí pháp sư nào đó, hoặc là pha xa, hoặc là một chất tướng nào đấy có nhiều khả năng kết liễu hơn thì mới có thể vận dụng tốt bài đánh của mình. Vâng, và bên phía của BTR họ lại pick vào con bài Hiera rồi. Như vậy sẽ lại là Hiera đối đầu với Fanny. Vâng, để xem thì liệu rằng bên phía của BTR họ sẽ có được cho mình chiến thắng thứ hai hay không. Hay với con bài Fanny cùng với Cloud trong tay hai ngoại binh đến từ bên phía của Onic này sẽ giành lại được trận hòa 1-1 cho bên phía của Onic. Rất căng thẳng đây khi mà chúng ta dùng đến với phase 2. Lượt ban sẽ ban vào vị trí của Ruby rồi. Vâng, có vẻ như là bên phía của BTR họ vẫn đang sợ con bài Ruby này sẽ có khả năng gây khó chịu nhất định cho con bài Hiera với cái chiêu 2 xoáy làm choáng của mình. Và bây giờ sẽ tiến tới cái phase cấm thứ hai dành cho bên phía của team Onic. Họ cấm vào đó là ba đang, không muốn sử dụng ba đang nữa bởi vì ba đang cũng sẽ có khả năng có thể khắc chế lại pha đi khá là dễ. Họ cấm đi cũng là điều dễ hiểu mà thôi, tại vì ván thi đấu trước thì cũng đã cấm đi rồi, nhưng cái lượt cấm ba đang đấy lại cấm từ bên phía đối thủ, đó chính là BTR chứ không phải là chính tay chàng CW cấm đi. Nhưng ván thi đấu này thì chính họ lại ngắt đi một con bài cũng có thể kết hợp với đội đội khá là tốt. Cơ bản mà nói thì tại vì họ cũng có cho mình đấy là người chơi đảo đường rồi, nhưng mà thôi thì chúng ta nếu như chúng ta để ý thì thấy đấy, cổ động viên bên phía của BTR họ đang rất là vui mừng trước cái chiến thắng đầu tiên của những cái đội tuyển tôi yêu của họ. Nhưng tôi thấy có một anh chàng cổ động viên có cho mình một cái gọi là cái bộ nói thì nó hơi thô một tí, đó là cái khuôn miệng nhìn nó hơi hài một chút. Tôi không biết là anh ta cố tình làm như vậy hay đấy là một cái di chuyển của anh ta, nhưng nói chung là có những cái độ tấu hài nhất định khi mà đã có cho mình đó là chiến thắng trước, đó là một trong những ứng cử viên vô địch của giải đấu MPL Indonesia này. Và bây giờ sẽ là Lilia là cái tên tiếp theo được cấm đi dành cho bên phía của team BTR. Và tôi nghĩ rằng khi mà bên phía của team Onic chưa có pháp sư, việc cấm đi pháp sư là dễ hiểu mà thôi, nhưng cơ bản mà nói thì Lilia ở trong ván thi đấu trước anh chàng Moreno sử dụng cũng không phải là quá tốt. Ván thi đấu này thì để cho Lilia được chơi thì tôi nghĩ cũng không phải là quá hợp lý đâu. Đồng ý là sát thương đến từ những cái vụ nổ đến từ Gloom nổi giận vẫn có thể kết hợp rất tốt với cái chiêu gắp đến từ Atlas, nhưng mà nếu như mà pick con bài Lilia thì sát thương kết liễu tôi nghĩ sẽ khá là khó, nên tôi nghĩ rằng cấm đi các chất tướng như ZTM hoặc Pha để ngăn cho họ có thể mở giao tranh cùng với Cloud thì sẽ là điều hợp lý hơn. Thật ra thì bên phía của BTR họ ban một Lilia cũng một phần lý do là con Lilia nó sẽ thiên về khả năng cấu rỉa hơn là khả năng sốc sát thương. Và với việc cấu rỉa tốt như vậy thì vị trí của anh chàng Fanny có thể kích sát được vào vị trí máu mỏng như là anh chàng Moreno thì sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Cho nên là ban vào con Lilia cũng là một điều dễ hiểu. Và giờ thì bên phía của Onic họ đã ban vào con bài Glue rồi, để tránh tình trạng cho việc Glue có thể leo lên đầu được anh chàng Rora, và sẽ giúp cho Rora có thể lùi về được an toàn. Và chúng ta sẽ cùng đến với lượt pick của cả hai đội đi. Và bên phía của BTR họ đã pick vào con bài Moscow này rồi. Vâng, một con bài có khả năng đẩy lẻ rất tốt và khả năng tham gia tranh đột biến với cái mũi giáo hủy diệt của mình. Chúng ta cùng chờ xem đến hai lượt pick cuối cùng hoàn thành line up đến từ bên phía của Onic. Đang thiếu một vị trí đi đường AXP và vị trí đi đường giữa. Chúng ta cùng chờ xem hai vị tướng nào sẽ được lên bàn pick đây. Tôi nghĩ rằng là họ sẽ phải lấy đi cho mình hoặc là một con bài Terisla để ngăn bên kia pick. Cơ bản thì Uranus vẫn hoàn toàn có thể đi đảo đường cũng được, nhưng mà chắc là đi đảo đường không phải mạnh lắm đâu. Vậy thì cũng không quá quan trọng. Nhưng mà lấy đi Minator thì cũng hơi khó cơ. Bây giờ bên phía của team BTR chỉ pick vào Minator nữa thôi là anh chàng Cloud gần như là sẽ rất khó để chơi. Dairot cùng với đó là Eldora là hai vị tướng tiếp theo được lựa chọn. Eldora thì dạo này bị cấm khá là nhiều, và đây cũng sẽ là một trong những số ít trận mà chúng ta có thể thấy được trích điện bên cao được sử dụng. Và cái combo Eldora cùng với Atlas di chuyển với nhau thì cái khả năng cấu rỉa, khả năng làm chậm và khống chế cực kỳ mạnh mẽ nha. Và Dairot để có thể đối đầu cùng với Uranus cũng là một điều khá là hay ho. Dairot thì ở trong cái mùa giải này không được tăng sức mạnh, nhưng nếu bạn đi lên tới cái mức rank đó là bách chiến trở lên thì con bài Dairot này sẽ được tăng sức mạnh khá là nhiều, và cái chiêu 2 mai ảnh bộ của con bài này sẽ có khả năng giảm đi tới 45% phần lượng giáp của đối phương.
và khiến cho việc solo kill của Dairot cùng với những người chơi đi cùng đường sẽ khá là dễ dàng. Và đây là một chất tướng rất mạnh ở đầu game nhá. Nếu như bên phía của team BTE không có cho mình các chất tướng có khả năng mà cấu dồn sát thương nhanh chóng ấy, thì chắc chắn Dairot sẽ có khả năng mà cù nhây trong giao tranh cực kỳ mạnh mẽ. Và bình thường thì con bài Dairot cũng sẽ lên cho mình đó là cái lối build semi hoặc là lên tanh để có thể chống chịu, để có thể nhây ở trong giao tranh. Chứ bây giờ tôi ít thấy có một con Dairot lên thuần đam để có thể nhất kích tất sát chúng vào đối phương á. Còn thực sự thì em nói lại một chút là con Dairot thực ra nó không phải giảm 45% giáp đâu, mà nó giảm tới 60% giáp cơ. 60 cả. Và ở danh bách chiến thì con Dairot thậm chí còn giảm 70% giáp, 70% giáp của đối thủ cơ. Thế nên là con Dairot này sẽ giảm giáp rất sâu vào các vị trí tanh cờ đấy. Vâng, và cái lượt pick cuối cùng bên phía của team BTE thì họ lại nhắm vào đó là con bài Gatot Kake, một chất tướng mà tôi thấy rằng là cái tác dụng của vị tướng này ở trong những trận đấu đang không phải là quá cao. Và là rating bên phía của team BTE đấy, nhìn đấy, mới chỉ có 5.1 mà thôi, so với đó là Onic là 7.0 thì đã có thể thấy được rằng là cái sự mà đánh giá đến từ con bài Gatot Kake là thấp đến như thế nào. Cơ bản thì dạo gần đây, ngày xưa thì chúng ta có thể để ý rằng là Gatot Kake với cái kim cang giá lâm của mình ý, luôn là một trong những chiêu thức mở giao tranh, ép thế trận hoặc là khép góc để cho đối phương không thể di chuyển rất là mạnh mẽ. Nhưng giờ đây những điều tôi thấy được từ cái kim cang giá lâm đến từ Gatot Kake đều là sử dụng để chạy đi. Hầu như những cái con giá lâm được sử dụng đều là để chạy thoát mà thôi, chứ không phải để mở giao tranh nữa. Vậy cho nên tôi không đánh giá cao con bài Gatot Kake này đâu nhá. Hoàn toàn có thể sử dụng cho mình, đó là con bài Minator cơ mà nhỉ. Tại sao phải cố chấp pick vào con Gatot làm gì, trong khi nó không thể nào khắc chế được đó là anh chàng Keora. Keora chỉ sợ hắc thất tung mà thôi. Đấy, nhìn vào xem, Keora không cần cầm thanh tẩy luôn, anh ta cầm cho mình mỗi cái tốc biến. Vậy thì có thể hiểu được rằng là cái lượt pick vào đó là con bài Gatot Kake này hơi, tôi đánh giá nó không quá tốt. Tôi cũng chưa hiểu tại sao anh huấn luyện viên bên phía của BTA lại pick được vào đó là cái con bài này. Thật ra thì với cái khiêu khích của mình thì cũng có thể làm mất đi cái động lực công phá của con bài Cloud rồi. Nhưng mà thực sự anh chàng Keora cầm tốc biến nó cũng tương đối liều. Và đây sao Keyboy bị dính mũi tên vực thẳm và các mấy vực thẳm ở tia vẫn có thể lùi về được. Mà nói thêm một chút là con bài Gatot Kake này đi, thì thực sự là nếu như anh chàng Keora có ý định lao vào láo là chắc chắn một cái kim bất hoại sẽ hủy chiêu của anh chàng Keora này ngay lập tức. Và chúng ta xem xuất hiện đường trên này, Luffy buộc phải giữ cho mình tốc biến với pha canh tới 4 thành viên của bên phía BTA. Vâng, trước khi mà quay trở lại với diễn biến tiếp tục của trận đấu này thì bọn em xin cảm ơn chị Valentina Đào rất nhiều nha. Cảm ơn chị Valentina Đào đã ủng hộ cho bọn em 5 bảng để bọn em có thêm động lực có thể mang tiếp cái nguồn sóng tiếng Việt này đến cho mọi người. Tốc biến lên bắt vào Moreno nhưng không thành công mất rồi. Hơi thừa đến từ anh chàng Keyboy thì phải. Muốn bắt vào Moreno có vẻ là hơi xa. Xin lỗi, không phải là tốc biến mà anh ta chỉ chiêu 1 mà thôi, chiêu 2 của mình mà thôi. Lao vào tới vị trí của Kairi và tôi nghĩ Kairi sẽ phải nằm mà thôi. Vừa mới lướt vào thôi thì dính ngay cho mình mũi tên vực thẳm, không thể nào chạy được. Kairi đang làm cái gì thế này? Đồng ý là Valentina Đào đang ủng hộ cho anh chàng Kairi, nhưng bây giờ Luffy cũng gặp nguy hiểm. Luffy vẫn có thể chạy thoát về được khi đồng đội của mình đã di chuyển lên. Vừa mới nổ 5 bảng xong thì chị Valentina Đào lại nổ thêm 5 bảng nữa. Nhưng mà Kairi ơi, chị Diệp ủng hộ Kairi cơ mà. Onic của chị Đào. Nhưng tại sao bây giờ Kairi lại làm như vậy? Bị dính mũi tên vực thẳm tiếp rồi và bây giờ Keyboy không thể chạy được. Mạng thứ 2 nằm xuống ở giai đoạn đầu game bên phía team Onic. Đang làm cái gì vậy trời ơi? Keora thì thắng anh chàng Iman đấy, nhưng mà sát thương kết liễu của Cloud vẫn là chưa có đâu. Liệu có lao vào kết liễu luôn anh chàng Iman hay không đây? Bị đẩy ra. Cloud bây giờ chỉ cần cố gắng đẩy trụ thôi để lấy đi cho mình đó là lợi thế và mặt vàng. Hết lính mất rồi, dịch chuyển đa chiều chạy đi ngay. Và Nail đã kêu được cho mình đó là cái con rùa đầu tiên của ván thi đấu này. Lợi thế dành cho bên BTN là rất lớn khi mà bây giờ đã cách biệt khoảng gần 1.000 tiền rồi. Vâng, đó là lý do tại sao mà ở giai đoạn public em nói là anh chàng Moreno này bắn con xe là tốt hơn San đấy. Chúng ta có thể thấy được rằng đấy, một pha bắn vào Fanny thôi lập tức Fanny lên bảng điểm số luôn. Và sau đó thì bắn vào con bài Atlas thì Atlas cũng thế, không thay đổi giá kim cang bất hoại là không tới, đấy là quyết định là hủy. Ở đây Keyboy quyết định là lao lên rồi, có an toàn có nguy hiểm hay không vẫn có thể lùi về được. Vâng, còn giờ thì sau đây khi mà anh chàng Kairi anh chàng đã mất cho mình con bột tím rồi nha, và sẽ chỉ là lại đi farm tiếp mà thôi. Thật sự rất phế rồi. Ở đây Keyboy lại bị bắt lại rồi và Keyboy lên bảng điểm số mạng cho anh chàng Moreno. Thật sự là mũi tên vực thẳm với độ chính xác rất cao đi từ anh chàng đi đứng giữa lần này. Vâng, chúng ta có thể thấy đấy, tất cả những pha giao tranh từ đầu game tới giờ thì đều có mặt của cái mũi tên vực thẳm đến từ Sedena. Và 2 pha anh chàng Keyboy nằm xuống đều dính cho mình mũi tên vực thẳm. Mà tính ra cả Kairi cũng bị dính mà. Kairi vừa mới đặt cho mình 1 giây vào phát thì mũi tên vực thẳm lao thẳng vào Kairi luôn. Vừa chạm vào tường thì anh ta đứng im một chỗ để cho bên phía của BTL dồn sát thương, khiến cho anh chàng Kairi rất khó để có thể ra giao tranh. Tiếp tục đu vào bắt đó vào anh chàng Sogan à? Hơi sai đến từ Kairi thì phải, và Nail
anh ta hơi cẩn trọng quá à? À đâu, cái trừng phạt đấy đến từ Kairi chứ không phải trừng phạt của anh chàng Nael đâu. Có phải là phải cố gắng làm mọi thứ có thể để có thể giữ cái thế trận con bài Kairi của con bài Fanny này. Bây giờ đang muốn ganh với anh chàng Keora chăng đây? Finn đang gồng nhưng có vẻ như là không thể nào bắt được vào Keora rồi. Cơ bản thì cái dịch chuyển đa chiều đến từ con bài Cloud này sẽ dịch chuyển một khoảng rất là xa, vậy cho nên để bắt vào Cloud sẽ khá là khó khăn. Và tôi vừa nãy thì tôi đã nói rằng anh chàng Dairot có thể đi đánh lại được với anh chàng Uranus, nhưng có vẻ như hình như đó là một điều sai lầm thì phải. Anh ta đang thua kèo nên anh ta không thể đánh được. Ở đây tiếp tục là mũi tên vương thảm trúng với anh chàng Keyboy. Keyboy dính cạm bẫy rồi và bây giờ phải tách ra ngay để chạy về. Có chạy kịp hay không? Vẫn sẽ là chạy kịp để cho anh chàng Keyboy mà thôi. May là rất may cho Keyboy, đây là một con Atlas ở cái mùa giải thứ 41 nhá, chưa phải một con Atlas bị chỉnh sửa. Chứ con Atlas bị chỉnh sửa đã bị giảm đi rất nhiều tốc chạy đến từ cái chiêu 2. Thì phát đấy mà bị bắt lại thì chắc chắn là anh chàng Keyboy sẽ phải nằm lại mà thôi. Nhưng mà thôi, vẫn chạy được, vẫn sẽ là an toàn. Và bây giờ là con rùa thứ 2 của ván thi đấu này. Hai người chơi đường kiệm đang giao tranh với nhau ở đây. Tiếp tục mũi tên vực thẳm, ui suýt nữa thì trúng vào anh chàng Kairi rồi. Keyboy có mặt ở đây lao ra, mũi tên vực thẳm trúng vào anh chàng Luffy và bây giờ sẽ làm gì đây? Kairi trừng phạt thành công, đó là con rùa này rồi. Nhưng bây giờ Kim Cang Giáng Lâm hất tung với chữ Kairi. Kairi bị khống chế nhiều quá, liên kết từ bên được 3 người cơ, nhưng ai có sát thương đây? Luffy rất kích thích sát trúng được Iman, và Iman nằm lại và Keyboy đã phải nằm lại thay cho đồng đội của mình. Sanz bị dính cho mình đó là cạm bẫy, nhưng có vẻ sát thương đến từ Moreno bây giờ là chưa đủ đâu. Canh vào Luffy hay chăng đây? Anh chàng này tôi nghĩ là không đủ khả năng để có thể kết liệu anh chàng Luffy nhanh chóng đâu, nên tôi nghĩ rằng bây giờ là anh chàng này băng thẳng vào trụ băng vào trụ bắt vào luôn đến từ anh chàng Shogun. Tiếp tục mũi tên vào thảm chính xác và chắc chắn Luffy sẽ phải nằm lại và thôi. Liên tục là mũi tên vực thẳm mở giao tranh rất tốt đến từ anh chàng Moreno và bây giờ Kairi lao ra có thể làm gì được không? Chắc chắn sẽ là không rồi khi mà Shogun là cực kỳ trâu bò và Fanny trừng phạt thành công thật đấy, nhưng mà cuối cùng thì giao tranh vẫn thua mà thôi. Vẫn sẽ là lợi thế của một kỳ tiền cho bên phía của BTA sau ván giao tranh vừa rồi. Thật sự là rất khổ cho anh chàng Kairi, anh chàng vừa có cho mình con rùa xong thì Eman lao lên, Eman ngọn thương đau khổ găm vào tường và sau đó một cái Kim Cang Giáng Lâm nhảy thẳng vào Fanny và sau đó lên vài điểm số. Thật sự là con bài Fanny nó không được chơi ở cả hai game đấu rồi và lại có ý định phá bùa đến từ anh chàng Phin này. Vâng, quyết định là lùi về thôi. Anh chàng Phin gặp nguy hiểm nha, mũi tên tấm lại trúng vào Fanny, lại lên vài điểm số, monster kill cho anh chàng Moreno. Quá khó chịu với con bài Selena này đi. Vâng, liên tục là mũi tên thẳng với độ chính xác cực kỳ cao. Vâng, quá khó cho Fanny rồi. Cả 3 mạng nằm xuống của Fanny đều có dấu răng của cái mũi tên vực thẳm. Các bạn nên nhớ như vậy nha. Cái pha con rùa vừa rồi thì anh chàng Fanny còn bị dính nhiều hơn nữa cơ. Từ dính cái găm giáo đến từ anh bài mốt cốt, rồi sau đấy dính luôn mũi tên vực thẳm đến từ Moreno. Rồi một cái Kim Cang Giáng Lâm nữa thẳng vào người đến từ anh chàng Phin. Liên tục là những khống chế vô cùng khó chịu khiến cho Kairi không thể nào chạy thoát được. Mặc dù anh ta trừng phạt thành công được con rùa nhưng rồi sau cùng anh ta nằm lại quá là nhanh. Vẫn là một cây day 000 trong ván thi đấu này, bị găm vào từ đấy cho Keora rất nhanh tay, vẫn có thể dùng cho mình đó là cái chiêu 2 để chạy về. Muốn bắt vào anh chàng Iman nhưng Fanny vừa lao ra đã phải lao về ngay, không có bùa tím thì anh ta có thể làm được gì đây? Keora lao lên rồi lại bị đẩy về, không thể làm gì được cả. Bây giờ Nael bị bắt lại nhưng mà Nael sử dụng cho mình xuyên đoạn đồ có thể chạy thoát thành công rất nhanh chóng đến từ anh chàng Nael, nhưng mà con rùa này làm sao mà Nael có thể di chuyển ra kịp đây? Ở đây tiếp tục phóng mũi tên vực thẳm lại, chúng vào đó là vị trí của anh chàng Keora rồi. Keora chạy kịp hay không? Keora vẫn chạy được nhưng bây giờ gặp nguy hiểm đến đôi anh chàng Shogun. Keora bật cách cho mình chiêu cuối và phải rời giao tranh ngay lập tức. Bây giờ mũi tên vực thẳm không trúng ai cả và con rùa này thuộc về cho Kairi. Liên kết tử mệnh về được 2 người, mất cho mình đó cái tốc biến rồi. Nael đang đuổi theo Keyboy và Keyboy thì dùng cho mình đó là chiêu 2 để chạy về. Chạy kịp hay không? Vẫn là kịp nhưng mà Moreno với cái mũi tên vực thẳm của mình vẫn kết liễu được đó là anh chàng Keyboy. Moreno đang làm cái gì thế này? Đánh quá hay đi, mũi tên vực thẳm quá chính xác, khống chế và đó anh chàng Phin để làm gì khi mà đây là một con đảo đường cực kỳ là trâu bò, thắng hoàn toàn để cho BTA trên mọi mặt trận. Fanny không thể làm gì ngoài trừng phạt được cho mình đó là 2 con rùa cuối cùng của ván thi đấu này, nhưng vào cuối cùng đi chăng nữa thì cũng không thể nào giúp cho bên phía team Onic có được cho mình đó là lợi thế trước đó là BTA. Vâng, chúng ta thấy sao không? BTA họ có cho mình 8 mạng thì anh chàng Moreno này ăn tới 7 mạng rồi. Thực sự là tầm ảnh hưởng của Sela trong tay anh chàng này quá là lớn đi. Vâng, thật sự là đang quá khó rồi. Ở đây lại bắn lại chúng vào Luffy rồi, nhưng mà có vẻ như là anh chàng Keyboy lên rất nhanh và sẽ là lùi về. Tiếp tục nhấp nhả đến từ anh chàng Moreno này thôi. Và Keora ở 3 chiều và đầu lực công phá nó lên, tuy nhiên thì Kim Cang Giáng Lâm nhảy xuống để Keora buộc phải lùi về. Ở đây ra ngọn giáo hủy diệt chúng rồi. Luffy đang gặp nguy hiểm, Luffy lùi về được không? Vẫn có thể lùi về được. Và buộc phải dùng cho mình tốc biến khi mà Nael xuất hiện. Ở đây Fanny lao vào Fanny có phải lùi về không? Vẫn phải lùi về. Ở đây Eman mất cho mình cái thanh tẩy rồi. Và chúng ta thấy pha vừa rồi anh chàng Moreno có vẻ như không tham gia giao tranh, thế nên là BTA họ mới không đánh được như thế. Đang núp bụi đến từ Moreno, mũi tên vực thẳm đặt ra ở đây không trúng vào một ai cả.
Thôi không sao, tỷ lệ trúng của con bài Serena này đang rất cao mà. Có sẩy một vài pha thì cũng không đủ khiến cho anh chàng Moreno này tự mất cái tay của mình đi đâu. Vẫn sẽ là chiến thắng này cho bên phía của BTR mà thôi. Chúng ta thì vừa mới nhận được một cái fact, đó chính là anh chàng con bài Dairot này sẽ là cái vị tướng thứ 23, vị tướng Unique Hero thứ 23 của anh chàng Luffy ở trong cái mùa giải, trong cái sự nghiệp của mình. Từ mùa giải MPL season thứ 13 đến season thứ 18. Cũng có thể nói là anh chàng này đang có một số lượng tướng, cái bể tướng rất là rộng. Khi mà chỉ trong 5 mùa giải thôi, anh ta chơi tới 23 vị tướng được kinh nghiệm khác nhau. Được kinh nghiệm thì thường dành cho đấu sĩ, và đường đấu sĩ thì trong game của chúng ta có rất nhiều tướng, vậy chứng tỏ anh ta có khả năng rất nhiều. Nhưng Iman đang bị bắt. Nhất kích tất sát không nhằm vào đường đấu tranh của Iman, Sa sẽ đã phải nằm lại rồi. Gấp về đường Iman và Iman nằm lại. Động lực cũng phải xảy rất nhiều sát thương, nhưng Keyboy bị giữ lại, Keyboy nằm xuống. Và đây Keora, Nael đã đuổi theo Keora, choi sẽ thành công, nhưng mà sát thương đến từ Keora là rất nhiều. Nael đã phải nằm rồi, và Finn bị giữ ở đây. Keora được bắn và Keora có cho tiếp theo. Finn nằm lại và Kairi được bùa, nhưng Kairi hết cho mình đó là nội năng rồi. Và bây giờ nên nhớ rằng Keora không bị khai thác từ đoạn đầu game. Bây giờ sát thương của bài Cloud là rất nhiều. Khi mà Iman đã nằm xuống thì anh ta không thể làm gì được cả, dùng mũi tên vực thẳm bên rồi. Và Kairi nằm xuống, Moreno phóng qua tí đi tiếp tục chúng anh ra Keora, nhưng bây giờ tôi nghĩ rằng Moreno không dám lao ra đâu, chỉ là một gây áp lực dành cho bên phía team Onic, họ không thể ăn Cloud này mà thôi. Shogun đang đứng ở đây để có thể gây áp lực đến đối phương, nhưng có lẽ rằng không thể nào có thể bảo vệ được cho mình đó là Cloud này đâu. Bây giờ lao vào, không cướp thành công mất rồi, trùng mũi giáo vực thẳm đến từ anh chàng Keora, nhưng có vẻ anh ta vẫn sẽ thoát được. Shogun mất đi khá nhiều máu, anh ta không dám làm gì cả, tiếp tục phóng cho mình mũi tên vực thẳm, nhưng bây giờ cũng không thể trúng được chàng Luffy, và sẽ là lợi thế cho Onic mà thôi, khi họ đã kiếm được cho mình đó là cái con lót này. Hất tung không được ai cả, anh chàng Vin lao vào hơi thừa, mũi tên vực thẳm cũng không trúng ai hết, và bây giờ BTR tôi nghĩ rằng họ buộc phải đi về mà thôi, không còn một cái thế giao tranh nào để cho BTR có thể tham gia được nữa cả. Vâng, sau một pha giao tranh vừa rồi và có cho mình cái lót thì Onic cuối cùng cũng đã thu được lại về những lượng tiền mà họ đã mất. Và giờ thì có lót đã xuyên đường rơi và chắc chắn sẽ là có trụ dành cho bên phía của Onic mà thôi. Vâng, một tình huống giao tranh tương đối ẩu đến từ Bigetron và Onic đã tận dụng rất tốt cơ hội của mình để lấy lại được những lợi thế mà họ đã mất. Còn giờ thì sao đây, khi mà quyết định là Onic bắt vào Shogun hay không? Keyboy ẩn thân lên rồi, Moreno gặp nguy hiểm, Moreno vẫn có thể lùi về được. Vâng, và sẽ là pha thủ lót đơn giản dành cho bên phía của BTR mà thôi, khi mà Onic họ không công được. Vâng, thật sự là họ không công được đâu. Ở đây mũi tên vực thẳm là trượt rồi. Tiếp tục sao, kim cam bất hoại để dặn, nhưng mà tuy nhiên là không dặn nữa. Hủy. Và trụ đường giữa đã mất. Vâng. Sau Cloud vừa rồi thì bên phía của Onic chỉ có cho mình được 2 cái trụ mà thôi. Chắc có lẽ đây sẽ là cái trụ thứ 3 của bên phía Onic. Ra thì sau một cái thế thua vậy mà một con lót họ có thể lấy được cho mình đó là 2 trụ thì cũng là một tín hiệu tốt dành cho bên phía của Onic rồi. Thế tiền thế đã cân bằng, chỉ là thua về thế mạng mà thôi. Chênh lệch mạng khá là nhiều nhưng không sao cả, mạng không quan trọng. Quan trọng nhất vẫn là tài chính, chứ còn có nằm xuống hay không quan trọng gì. Bây giờ thì ván thi đấu này ít nhất thì Kairi cũng có cho mình một hạng gục rồi, ít nhất là anh ta được chơi. Nhưng mà nên nhớ rằng đó không phải là điều quan trọng nhất trong ván thi đấu này, mà quan trọng nhất là Keora được farm, Keora đã được chơi và đã có đồ. Muốn bắt vào đó anh chàng Shogun bật luôn cho mình đó là cái quyền năng vệ thần, và bây giờ bị trúng mũi tên vực thẳm mất rồi. Luffy bị khống chế và bây giờ vẫn không đủ sát thương à. Kairi múa rất nét nhưng anh ta không đủ sát thương từ Kairi bây giờ là rất ít. Pha đó tôi nghĩ rằng tưởng chúng phát đấy thì bên phía của team BTA hoàn có thể đổ dồn sát thương vào anh chàng Luffy luôn mà nhở, hay là sát thương dồn vào là tương đối ít thì phải. Thật ra bây giờ là mà nói thì Iman cũng đang hơi thiếu sát thương, chúng và Sanjet cũng không ai dám lao ra cả. Và bây giờ thì nên nhớ rằng là cái lượng tiền chênh lệch giữa Keora cùng với Iman đang là 1.000 tiền nha. Một con Cloud mà chênh lệch tiền như thế này chắc chắn sát thương sẽ lớn hơn, đó là một con bài mốt cốt rất là nhiều. Và bây giờ giống như ván thi đấu trước đấy, sát thương bên phía BTL đang rất phụ thuộc vào đó người chơi tạ thủ. Một con bài Serena rất mạnh ở đầu game, đúng, nhưng về càng cuối game thì con Serena càng có chơi, nó chỉ có cho mình đó là lấy tầm nhìn cùng với khống chế mà thôi. Còn sát thương đến từ Serena sẽ không có quá nhiều đâu. Và bây giờ thì bên phía của team BTL buộc phải làm một cách nào đấy để nuôi được anh chàng mốt cốt này có đủ đồ một cách nhanh chóng để có thể bắn ngược trở lại so với đó là Keora. Chứ Keora một KDA 201, mặc dù những đồng đội của mình thì nằm xuống rất là nhiều, nhưng anh ta được chơi thì đó sẽ là một vấn đề khác. Bởi vì Cloud về giai cuối game là cực kỳ mạnh mẽ, chỉ chờ Keyboy mở ra xanh đẹp thôi thì Cloud có thể sấy tất cả những thành viên của BTR xuống cái lượng máu tử rất là nhanh chóng. Vâng, chúng ta cùng chờ cho con lót sẽ xuất hiện ngay đây thôi. Liệu rằng bên phía của Onic họ có thể lấy được con lót này một lần nữa hay không? Hay là con lót sẽ thuộc về BTR và họ sẽ lấy lại được lợi, hay là họ sẽ lấy lại những lợi thế mà họ đã mất trước đó? Rồi sao đây? Né cái hất tung của con lót đến từ Kairi rồi và quyết định là đi dọn lính trước đã, rồi sau đó sẽ đánh con lót này sau. Anh chàng Eman thì đã quyết định xuống dưới đi đẩy lẻ rồi. Và rồi sao đây? Đây là thế 4 đánh 5 dành cho bên phía của BTR nha.
đang gặp hơi khó khi mà anh chàng Moscow cũng đã bắt đầu di chuyển lên rồi. Ở đây Keyboy thì sao? Keyboy nhống lên rồi. Moreno đang lùi rất sâu ở đây. Liệu rằng có liên kết tử mạnh không? Chắc chắn là có rồi. Bị giữ lại. Moreno bị sát down rồi và mạng dành cho anh chàng Sans. Và chắc chắn sẽ lại là lợi thế bên phía cho Onic khi mà họ có thể khởi động được con lót này ngay lập tức nha. Rồi sao đây? Anh chàng Sogan bị cấu rất đau kìa. Tuy nhiên thì muộn thương đau khổ đã choáng được hai thành viên và anh chàng Sogan này có thể lùi về được thành công. Ở đây mũi giáo hủy diệt mang tính chất là kiểm tra mà thôi. Chắc chắn con lót này sẽ thuộc bên phía Onic rồi. Ra thì anh chàng Iman phòng mũi hủy diệt với mục đích là để cướp lót đấy, nhưng mà anh ta làm gì có tầm nhìn. Nhưng người đồng đội của anh ta đang đứng rất là sâu, vậy cho nên lượng máu của lót anh ta không thể là kiểm soát được. Chỉ là một pha phóng mũi giao diệt cầu may mà thôi. Biết đâu lại cướp được cho mình đó là con lót thì sao ạ? Nhưng mà thôi, không cướp được thì phải chịu chứ biết làm sao bây giờ. Và nên nhớ rằng bên phía của BTA đang có một cái đội hình khá khó để thủ lót. Đồng ý là Moscot có khả năng bắn xuyên thật đấy, nhưng mà để thủ lót ở cả ba đường thì sẽ rất là khó khăn, bởi vì họ thiếu đi cho mình đó là lượng sát thương pháp thuật, lượng sát thương mà có thể scale lớn nhất ở trong tựa game của chúng ta, và có rất nhiều tanh. Và Moreno bây giờ thì anh ta đã bị chấm dứt rồi, thì tôi nghĩ rằng sau khi bị chấm dứt thì cái gọi là cái gì nhỉ, cái độ quen tay hay là cái độ tự tin của những người chơi sử dụng cần những con tướng nhiều kỹ năng như là Fanny, như là con bài Sena sẽ bị giảm đi khá là đáng kể. Và bây giờ thì BTA đó họ đã mất đi hoàn toàn lợi thế của mình rồi và đã trả lại tất cả dành cho bên phía team Onic. Một con Kelra bây giờ đang quá là xanh xao đi, bắn vào đó là ví dụ anh chàng Sogan rất nhanh chóng mà thôi, bởi vì Sogan có rất nhiều máu, trúng vào đó là anh chàng Keyboy, nhưng ai dám lao ra đây? Làm sao mà lao ra được? Keyboy gắp luôn một cái là có khi nằm lại luôn. Và bây giờ con lót lao vào cái trụ bên dưới, lao thẳng vào đó là anh chàng Keyboy, và Keyboy không gắp được ai về, anh ta phải chạy về ngay, nhưng không sao hết, lấy được ít nhất cho mình đó là một cái trụ rồi. Và tôi nghĩ rằng cái trụ ở đường giữa hoặc cái trụ đường trên này họ cũng sẽ lấy được mà thôi, hay họ sẽ từ bỏ nhỉ? Có lẽ rằng họ cảm thấy không an toàn và họ sẽ từ bỏ đi. Và bây giờ thì bên phía team Onic họ hài lòng với những gì mình đã làm được. Một trụ siêu cấp kèm với tất cả các dạng trụ ngoài bên phía team BTA, đó là những gì Onic lấy được ở trong con lót này. Vâng, chúng ta có thể bắt đầu thấy được sự vô hại của con Selena khi mà đội hình đang bị ép rồi. Thật sự là nếu như mà bên phía của BTA ép được Onic thì thật sự con Selena sẽ là một con bài rất nguy hiểm. Nhưng mà ở ngược lại thì sao? Con bài Selena đang tỏ rõ ra sự vô hại. Với cái mũi tên vào thảm gần như là không còn gây ảnh hưởng được nữa. Ở đây Keyboy quyết định lao vào hay không? Và có trụ đường giữa dành cho bên phía của Onic rồi. Và mũi giáo và mũi tên vực thẳm thật sự là không trúng ai nữa rồi, và quyết định Kika Giá Lâm lùi về. Vâng, và thật sự là bên phía Onic họ đang ép rất kinh rồi. Lượng chênh lệch tiền đã nghiêng về phía Onic với khoảng cách là 4.700 tiền. Vâng, bây giờ thì thế khó lại dành cho bên phía của BTA, họ đã mất hoàn toàn lợi thế ở giai đoạn đầu của đoạn giữa game. Để mà nói thì bây giờ bên phía của BTA họ đang có một cái đội hình không quá dễ dàng để mở giao tranh đâu nhá. Cái chiêu cuối của Finn bị delay khá là nhiều, và cái khống chế của bên phía team BTA cũng phụ thuộc vào cái keyword Già Lâm này rất là lớn. Còn anh Sogan ngoại trừ máu ra thì anh ta cũng không có hiệu khống chế nào để có thể gây lên bên phía Onic cả. Còn nhìn lại bên Onic mà xem rất nhiều hiệu khống chế nhá. Cái khống chế đến từ anh chàng Keyboy thôi đã là đủ rồi, bởi vì cái chủ động đến từ cái liên kết tử mệnh sẽ là rất khác so với đó là cái keyword Già Lâm đến từ anh chàng Finn. Ở đây Finn bị giữ lại mất rồi, tôi nghĩ rằng Finn sẽ phải nằm lại, và thôi Santa Claus là rất lớn và kích xét thành công với anh chàng Finn. Và bây giờ chúng mũi tên vực thẳm thì cũng chẳng ai dám lao ra cả. Moreno bây giờ không còn được cho mình đấy là cái áp lực giống như đoạn đầu game nữa, và Kelra vẫn đang được chơi. Luffy với cái khả năng trừ giáp của mình thì chúng ta thể nhìn thấy đấy, Claude bắn nhẹ về cái thôi là Finn đã phải nằm rồi, là cái khả năng trừ giáp đến từ con bài đao có thể rất là lớn. Vậy cho nên bây giờ bên phía của BTA họ rất khó để có thể giao tranh. Mặc dù đồng ý bây giờ 11.000 tiền rồi, có nghĩa là Iman cũng đã có đủ khả năng để bắn rồi, nhưng để so với Kelra đắn đa mục tiêu thì làm sao đủ được, đúng không ạ? Mũi giáo hủy diệt có muốn phóng ra hay không đây? Không kịp mất rồi, và con Lord này cũng sẽ thuộc về cho bên phía của team Onic. Lord đã nằm rồi thì anh chàng Iman với phóng mũi tên vực thẳm cái mũi giáo hủy diệt cơ, thế thì làm sao mà cướp được? Và tôi nghĩ rằng là tới cái giai đoạn này thì BTA họ hết cửa rồi, họ không còn cửa gì để bật, trừ khi Onic họ tự sai thôi, trừ khi Onic sai và quăng đi ván thi đấu này, chứ không thì tôi nghĩ rằng sau ván thi đấu này cũng sẽ là một đều và đưa ván thi đấu thứ 3 tới với chúng ta mà thôi. Bây giờ thì bên phía của BTA đặc biệt phụ thuộc vào anh chàng Moreno cần phải mũi tên vào thẳm trúng vào anh chàng Kelra, tại vì anh chàng Kelra không mang thanh tẩy thì lúc đó thì BTA mới có cửa bật được, chứ hiện tại thì nếu như anh chàng Kelra cứ giữ vị trí tốt như thế này thì làm sao mà BTA họ có thể đánh được đây. Anh chàng vẫn chưa lên bảng điểm số một lần nào cả, 17 phút rồi. Vâng, và con Lord cũng đã xuôi ở đường giữa. Bên phía của Onic đang ép 3 đường. Vâng, sẽ chờ con Lord này lao vào cùng với cả hai đợt lính siêu cấp đường trên lẫn đường dưới mà thôi. Liệu rằng BTA họ sẽ thủ Lord như thế nào đây? Khi mà anh chàng Finn còn đang móc lốp ở đằng sau cơ. Liệu rằng sẽ có ảnh hưởng gì hay không? Ở đây sao mũi tên vực thẳm thì anh chàng keo đao với kẻ 3 chấm có thể lùi về được rồi.
Và giờ thì đang là một thế ép dành cho bên phía của Onic nha. Giao tranh nổ ra hay không? Kairi lao vào nhưng buộc phải lùi ra rồi. Ở đây mũi tên một thảm trúng vào Kera nhưng mà Kera đã sử dụng mình kèo ảnh ba chiều lùi về rồi. Đây thì sao? Giao tranh hỗn loạn nhưng mà Moreno lên bảng điểm số rồi. Ở đây Kera vẫn đang chưa được bắn nha. Kera rất thấp máu nha. Nhưng tuy nhiên thì Keyboy phải lên bảng điểm số rồi. Người có mạng là Nail. Bị làm trắng rồi Iman. Vâng, vẫn có thể thủ lọt thành công đến từ bên phía của BTA khi mà anh chàng Kera đã rất thấp máu. Vâng, và bây giờ thì tôi nghĩ rằng bên phía của BTA họ có quyền được đánh ra nha. Này có mặt ở đây, Kera đã hồi lại lượng máu rồi nhưng anh ta vẫn anh ta có chiêu cuối rồi. Kera đã có chiêu cuối làm cho được 2 thành viên, Iman buộc phải chạy về và Kera chỉ cần lao vào động lực công phá thôi thì sẽ là cho mình đó một pha giao tranh thắng lợi hay chăng. Phin đang gồng kim cang bất hoại nhưng không thể gồng được nữa khi đã dịch choáng thành chàng San. Bây giờ nào ra đến từ Nael nhưng không đủ mất rồi. Một cái động lực công phá nhưng không trúng vào ai cả. Ở đây bị giữ lại anh chàng Luffy. Nael đào ra hơi sâu mất rồi và Nael có thể comeback lại và Nael kết được anh chàng Kairi rồi. Kera ở đây làm gì ở đây? Mất cho mình đó là cái tốc biến rồi. Sogan đang đuổi. Một cái sử dụng cho mình hất tung thành công rồi. Một cái kim cang giằng lâm chính xác và bắt được anh chàng Kera. Nằm mất người chơi xạ thủ cùng với đó là người chơi đi rừng rồi. BTA bây giờ chỉ cần lao ra và đẩy mà thôi khi họ có vẫn đủ 5 người cơ. Tôi nghĩ là sẽ kịp. Tôi nghĩ là kịp. Bây giờ còn 40 giây nữa thì Kera mới ra và 29 giây Kairi mới có mặt cơ. Bây giờ sát thương đến từ Emma là rất lớn nên tôi nghĩ rằng họ có thể đẩy nha. Chỉ cần một đàn lính đường giữa này và một người nào đó tanh cho đàn lính này mà thôi. 3 thành viên của Onic họ đang cố gắng phòng thủ cái trụ này. Nhưng cái mũi tên vực thẳm đến từ anh chàng Moreno bây giờ là rất quan trọng. Chỉ cần trúng một ai đó thôi, cái trụ siêu cấp này cũng sẽ phải nằm lại rồi này. Và bây giờ có kịp hay không ạ? 9 giây nữa Kaiji ra nhưng mà chỉ còn một con xe. Tôi nghĩ rằng vẫn sẽ là an toàn thôi. Đàn xe vẫn là chưa kịp. Vẫn có một đàn lính tiếp theo đang có mặt ở đây. Đàn lính đang di chuyển vào. Kairi đã ra. Bây giờ có mặt Kairi rồi. Nael không làm được gì cả. Và bây giờ đang bắn đến từ vị trí của Nael nhưng không kịp. Có lẽ rằng ván thi đấu này vẫn chưa kết thúc tại đây và vẫn sẽ là an toàn cho bên phía team Onic mà thôi. Lính ra rồi. Và như vậy vẫn an toàn cho BTA khi mà lính vừa kịp ra để ngăn chặn đàn lính siêu cấp của cả hai cánh đến từ Onic lao vào đánh trụ. Và giờ con lót này đã xuất hiện rồi, con lót phút thứ 18. Đây là con lót mạnh nhất rồi. Liệu rằng đội tuyển Lào sẽ có cho mình con lót này đây? Thật sự một trận đấu rất căng thẳng khi mà đã kéo đến tới phút 20. Và giờ thì lượng tiền chênh lệch gần như là không quan trọng nữa khi mà tất cả các thành viên của bên phía cả hai đội đều gần như đã full đô hết rồi. Anh chàng Moreno có vẻ như là vừa có cho mình được cái linh đăng chiếu nguyện. Và giờ thì sao đây? Đã phát hiện ra được anh chàng Keyboy từ Sogan rồi nha. Tuy nhiên đường giữa đang có 3 thành viên kìa. Phin vẫn chưa dám lao vào. Phin quyết định núp bụi để cho an toàn. Và bây giờ thì sẽ là những cái pha set giao tranh cần thiết dành cho cả hai đội tuyển mà thôi. Bây giờ thì về mặt nếu mà nói về mặt trụ thì bên phía của Onic đang có lợi thế rất nhiều nhưng Luffy bị giữ lại, mất cho mình đó cái tốc biến rồi. Nhưng không sao hết, mất tốc biến cũng không phải là quá quan trọng với con bài Download này đâu. San bị dính cho mình cạm bẫy vực thẳm nhưng mà thôi không sao. Cái tầm cuối game này thì một chút sát thương đến từ cạm bẫy cũng không ảnh hưởng gì tới đó là San được. Nhưng mà nên nhớ rằng là đang bị slow foot dành cho bên phía của BTA nha. Đàn lấy ở đường dưới đang tương đối nguy hiểm dành cho BTA và bắt buộc anh chàng Iman phải di chuyển xuống. Và bên phía của Onic hoàn toàn có thể tận dụng thời gian này để có thể cấu rỉa đi đó là lượng máu đến từ con lót. Và con lót thì vừa mới hồi lại lượng máu rồi, sẽ là khá là khó khăn. Lính thì đã được đẩy và Nael thì cũng đã lộ tầm nhìn. Bây giờ sẽ là điều rất quan trọng này. Con lót chỉ còn một ít máu mà thôi. Keyboy ra. Keyboy muốn kéo ai? Keyboy bắt vào Iman và Iman nằm lại rồi. Kích sát đến từ Kairi đã quá nhiều sát thương đi. Và bây giờ mũi tên vào thảm không trúng ai cả. Được bắn đến từ anh chàng Kera rồi. Nael bây giờ mới có mặt thì làm sao bảo vệ được đồng đội của mình đây. Sát thương là rất nhiều nhưng mà chỉ có 2 nhịp mà thôi, không thể làm gì được nữa cả. Và bây giờ mũi tên phương thảm vẫn không chính xác. Và bây giờ mất đi người chơi đi xạ thủ đường vàng rồi thì BTA phải làm gì? Làm sao để có thể lao đảo nữa đây? Đồng ý là Keyboy phát đấy anh ta không gắp liên kết tử mệnh nhưng mà sát thương đến từ Kairi là rất nhiều. Anh ta đã có cho mình đó một pha thể rất tốt khi có thể kích xác vào đó anh chàng Iman. Bây giờ hoàn toàn bên phía team Onic có thể ép giao tranh luôn mà nhờ. Mất đi đó là xạ thủ rồi thì ngại cái gì mà không ép giao tranh. Luffy dính cho mình đó là cái mũi tên rồi và lao ra đến từ anh chàng Nael và kết liễu đi đó là Luffy nhưng Luffy mới chỉ mất cho mình đó là cái thắng mà thôi. Nhưng mà Sogan có được cho mình đó là con lót và thi đấu này đây mới là điều quan trọng. Nael nằm xuống không sao cả tại vì con lót này thuộc về bên phía của BTA cơ. Kairi đang làm cái gì vậy trời ơi? Ép thôi khi mà BTA họ mất cho mình 3 thành viên rồi. Thật sự thì chúng ta thấy pha vừa rồi di chuyển của San và Keyboy rất hay khi mà bắt được vai chàng Moreno cùng với đó cả Nael. Và giờ thì sao đi? Sogan mất cho mình cái khi mất tử rồi. Eman thì vừa kịp ra nhưng mà có thủ được hay không? Khi mà bắt đầu đánh nhà rồi. Phin ở đây, Phin cố gắng thủ, Phin kim cang giáng lâm để lùi về. Còn lót đã ra rồi. Và giờ thì sao đây? Kera vẫn tiếp tục bắn, lính vẫn còn có thể đánh trụ, ở đây. Kera bật cung lên bắn để trụ. đội viên của Onic. Vâng, anh chàng Kera bật luôn cho mình đó cái phong ngân và bắn nhà mà thôi. Anh chàng mốt cốt hơi sai thì phải. Anh ta nên bắn vào lính hơn. Mốt cốt lại nhằm vào Kera và nhìn Kera, anh ta bật cái phong ngân rõ ràng như thế nhưng mốt cốt vẫn nhằm vào Kera. Phát đấy chỉ cần đẩy lốt con lính xe thôi là đã bảo vệ được cái nhà chính của mình rồi. Có thể sẽ là hơi sai cho Iman nhưng mà thôi.
anh chàng Rora đã cố gắng hết sức rồi và thi đấu này phải dành một lời khen. Đó chiến thắng rất quan trọng cho bên phía team Onic và cái chiến thắng đấy sẽ đến từ Rora là chính, khi mà anh chàng này mặc dù những đồng đội của mình đã mất đi thế trận hoàn toàn nhưng anh ta vẫn được farm, anh ta vẫn có cho mình thời gian để có thể phát triển, và đến cuối game anh ta là người gánh hoàn toàn cái thế trận này và giúp cho bên phía team Onic cân bằng thế trận trước đó là team BTA. Không, thật ra thì theo em thấy thì pha giao tranh cuối cùng công rất lớn thuộc về anh chàng San cùng với đấu Keyboy, tại vì hai chàng này đã vòng ra tuyến sau và bắt được vào vị trí của Moreno cùng với đó là Fin đấy. Thật sự là sau đó anh chàng Moreno thật sự là lên bảng điểm số ngay lập tức sau combo của anh chàng San, và sau đó thì bên phía của BTA họ đã mất hoàn toàn, họ tan vỡ hoàn toàn luôn. Và sau đó thì anh chàng Rora đơn giản là chỉ việc bắn trụ mà thôi. Và sau đó là một chiến thắng để gỡ hòa tỷ số 1-1 dành cho bên phía của Onic. Vâng, và đó cũng là tất cả những diễn biến của ván thi đấu thứ hai của cặp trận đấu giữa đó là Onic cùng với đó là KAYOU, tôi xin lỗi, cùng với đó là BTA. Và đây là một chiến thắng cực kỳ quan trọng giúp ván thi đấu này phải đến tới VO1, ván thi đấu thứ 3 mới có thể quyết định được ai là người chiến thắng. Và một lần nữa thì chúc mừng dành cho bên phía của Onic đã có cho mình một thế trận cân bằng, trước đó là BTA. Và chúng tôi xin phép được nghỉ giải lao trong ít phút. Mong quý vị điều kẻ vì chúng tôi sẽ quay trở lại sớm thôi. Regardless of that misplay, the overextension that almost costed them the game, where Bigatron were trying to blitz it past, they still recovered, obviously with 3 turrets gone. What a game! What a game! What a way to close out the week. I mean, we still have Geek Fan playing later on against Evos, but dude, you forgot you forgot there's another match coming up. Yeah, We honestly should there's end still the a week match with after this. Sometimes maybe we need to reorganize the structure of the matches, man. Maybe this needs to be last because damn this is a good game, man. And it's jam-packed as well. Everyone is here. Yeah, it's full. It's full. The arena. Onic fan, you know, bro. showing up. Respect. Respect. Hey, Always. that was a good game. I think 2 times by now where Onic feels like there's really no hope, there's really no anything that they can build on. Somehow they pulled off a comeback. I think there was another match before this. Was it Onic versus RRQ, or I'm not sure, but we can pull it up later. But yeah, this is just in their DNA, man. The comeback, they know the win con and they know how to maximize the heroes that they have. I cannot believe they pull off comeback when they are essentially, like, I'm sorry to say this, it's kind of a 4v5. It's a Dairoth in the late game. It's only an enabler. The only thing that Dairoth is useful for is the second skill. Yeah. And at this point, it does not matter. It's used to counter the Uranus in the early game, and it was not even used fully. Guys. And they just play with literally, I don't know, if it's an What Uno, the heck, it's guys? like 2 green, 5 red, like 6 yellow. Now, I know what you're thinking. That's a Kelra MVP, bro. What Yeah. the hell, guys? My first thought was Keyboy, then immediately trying to change it to Kelra. What the hell, dude? I think the idea He for the literally ID carries the casters, entire early to mid. If it wasn't for Kelra, game's over. I think the idea for the ID casters are hell no. the catches in the Oh, late hell game was no. the Oh, most hell important no. part. Now, I would argue with Y'all don't know that game. is literally what Keyboy is for. Late game is what he's for. The sets are, you know, guaranteed. You know, it's gonna come. So that's why I switched it That's back to Kelra's Kelra. MVP, brother. Yeah, I would agree with I that. voted for Keyboy for the fact that that game-turning event was also orchestrated by him. Multiple beautiful fatal links and just tanking there, getting all the damage when Lukpi was obviously just being a Deroth, right? You can't do much. But yeah, I do see an angle where Kelra needs to bring home the MVP. But yeah, it's just a back and forth game that we forget who we really need to vote for. Still, we're gonna marvel at the accuracy of Moreno throughout the game. Yeah, man. But still, like, once you get to the late game, it's hard. Like, even this, Onic was able to win this trade until Keyboy died. I think they still won that trade through, I don't know, like, just power of friendship, you know? But Kelra just multiple times being the spearhead of the operation. Well, the spearhead is Keyboy, but I think Kelra has applied a lot of damage there in the late game, and also being that stable presence in the early game too. This is where somehow that was beautiful. It is almost a guaranteed Onic win. They have 3 guys, only 2 for a BTR. Practically the only thing that BTR can do to win that team fight or win the trade is if Moreno lands a good arrow towards the Fanny. But it turns out they get it anyway. Amazing, amazing. With the Lord stun too, with Lord knock up as well, feels like a double team. Yeah. Up against Kyrie. I am very impressed with that. Was the fatal links that really just gave the Suns the shutdown. Dude,
this though. Like, oh my god, I can't believe if you look at the replay, the amount of time that has elapsed between the conceal and the whole 5 just moving together as a unit is incredible. It didn't even take like 0.1 second. They all immediately move. This is the synergy that has been built for years in Onic. You know, this is the benefit when you keep all the cores together, just like BTR like this. And Kelra adapted beautifully to this lineup because he is a goddamn genius. Well, that was a beautiful game. Both sides, Onic. I think this overstay was something to question. They were trying to, I don't know what they were looking for, because an N just feels like a far cry. But they overstayed nonetheless. Kelra got caught with the AOG as well. Kyrie went in for the burst, but underestimated the Hirara damage. Oh man, it's just insane. You gotta feel for Emma. Like, it's here, you know, it's here. Keyboy came from here, bro. How do you anticipate that? I think the idea probably is, for the next time, if Atlas is getting picked, you just have to turtle around the bushes where literally, like maybe here, when literally no Onic players have zero vision whatsoever. That's the only thing that they can do to be able to be safe. And when you have Sans, who immediately just flickers forward like this, there's really no way for you to evade the damage, even through the Purify. This is crazy too, man. Red tree, both. How did he get Kyrie did red tree. Oh, he was late to the red tree there. So it was Nile and Shogun just combining their damage. That was well played. Is it the rolling discs that Uranus has? That's the Yeah, he just exploded on the Lord. Man, it's like a rolling disc. Dog, I'm hungry. What? I'm hungry. You're hungry. Dude, after that game, I am hungry too. Me honestly. too. Like we're gonna eat a lot. That was a very draining game in a good way because you had to go all out there. You know, like that was the type of game that you need to go all out for. And then maybe our third match we can take a chill. But does that set the precedence for Onic that it's fine to lose early game and then just no. come back your way into the game? I swear, I think especially for Onic, they're like, guys, let's please try to win early game next time. Like, yes, they are able to get the job done. I think they'll try to win in whatever way, but obviously a smooth sailing journey is better than one that gets, you know, very But rough. hey, the toughest of sailors are made by the rough waves. And we are seeing that. We are seeing how tough both sailors are. Exactly. And how rough those waves are. So you're signaling a Kadira pick for a third game? If Hajiden was playing, maybe. Okay. All right. I mean, what else are there? Heroes that use water. Kalea. Do you know that Eterna throughout her own time, like spend free time, how she spent it is she watches water. She watches water. She watches water? Yeah. It's the 30-year-old things, you know. You can't relate just yet. So it's a Gani thing too, then? Yeah. No, not yet. They're not. The others are. She's the first to hit 30, which is crazy. By the way, chat. Let's take a moment. Yep. Let's say happy birthday to Happy Eterna. birthday. All of us here. No. Happy birthday, 30-30. I don't think that's gotta add the needed. 30-30. You know, that's not me. 30-30. For the first time ever, it's not me. It's Miracle. I know why. You want to show the... No. Hey, let's not bring it to that, right? No. Because this guy was looking up something, and I was the victim of it. So yeah, now I'm a bit held back. They set a bit trap scared. for you, bro. Yeah, a lot of traps. But hey, we're gonna throw it back to Bude for an interview on stage. Bude, take it away, please. Kan ada GoPay hadiah GG. Langsung sorak-sorai di sini ya. Siapkan device kalian karena kalian bisa mendapatkan saldo GoPay. Gimana caranya? Inilah dia. Untuk mendapatkannya gampang banget. Bude yakin di sini semuanya udah pada punya GoPay. Udah langsung diangkat juga. Jadi yang udah punya tenang, yang belum bisa langsung download aja. Karena nanti kalian tinggal buka kamera pada smartphone, lalu arahkan ke layar putih. Nanti akan ada QR yang muncul di sana. Setelah kalian scan, klik buka hadiah. Lalu otomatis saldo GoPay kalian akan bertambah. Auto masuk ke akun kalian. Ready super fans? Coba sekali ready? Ready? Inilah dia. GoPay hadiah GG. Gercep. Ayo. Ini Retri Kairi, Retri Nanael muncul semuanya. Tunjukin ya, pamer
akan kasih tahu. Dan jangan lupa juga nanti kalian bisa screenshot, lalu upload ke sosial media, lalu tag MPL Indonesia dan juga GoPay Games. Seru banget pokoknya, pasti GG di GoPay Games. Asik. Ini setiap harinya di MPL Arena pada happy-happy bareng. Namun kalau ngebahas tentang kebahagiaan, pastinya akan ada satu tim yang bisa menutup minggu kedua dengan senyuman. Akankah di sini Bigatron by Vitality atau tim Onic? Langsung saja masuk ke game ketiga bersama dengan para caster. Thank you, Bude, for that, what we call BBG, Bagi-Bagi GoPay. Thank you, Auntie. Thank you, Auntie. Whoa. Yo. Whoa. You might be careful with the honorific. Just because she's 30. Yeah, just because. Are you gonna call Eterna Auntie now? Because like she's 32. Or Onk. Onk Turner? On Turner? That actually sounds like... Everything rhymes. Everything's good. Rhymes. Well, let's expect CRTV to go on, but CRTV. Chevin, take it away. Coming home from here, maybe you would bag yourself a date? I mean, there's nothing to... I mean, there is an Infinix, you know, obviously, that's really the start of the show. Like, aside from that, you know, there's nothing that's catching my eye. Oh my God, who is that on the right of the screen? That's Suga. Which right? This right or that right? The one sitting right on, of the screen. The one sitting on top of the trophy is Suga. Oh, so Suga. Oh, okay. W Suga, man. So you fancy Suga? Yeah, she's a... Not she. Like, whoa. Hey, what the heck? No. Genders, my friend. No. It's a he, no? I don't know. You tell me. Suga, I believe, is a he. I believe. Yeah, it's named Suga for a reason. Let's just call it they to be neutral. No. What? No. I don't get it. Suga. Let's call it Suga. I don't get it. Let's call it Suga. If you don't get it, maybe you'll get something else, Sheffin. Like what? I need myself some diamonds. Oh, diamonds. Well, if you want to get yourself diamonds, you can go on to GoPay Games. Use the code GGWDP MPL to get WDP for weekly diamond pass for just around 19,000 rupiah. Don't forget to click use to claim the code before you proceed with the payment in the GoPay app. You can get your WDP. Hashtag BastiGG with GoPay Games. GoPay Games. GG. Basti GG. That means guaranteed GG. Yeah, that's what it means. It is guaranteed to be GG. GG stands for good game, so it's triple GG then, because it's GGG, guaranteed GG. So it's a guaranteed good game by GoPay Games. So it's GGG, GG. Guaranteed good game with GoPay Games. And if Ghani uses it, it's GGG, because it's Ghani, guaranteed good game with GoPay Games. Damn. If you consider him an Arsenal fan too, Gunnar Ghani. Oh, that's true. So it's GG. Gunnar Ghani, guaranteed GG, guaranteed good game, GoPay Games. And it resulted in a good connection. You can add another G behind that, actually, you know. What G? The go-to wallet for MPL with plenty of damage together with the MPL GG party. Lower here, guys, look at it. Lower. Why is it even there? Just like last season. It's almost like Sheffin. What? What? Yeah. I remember your like friend. last season. I almost said it You yesterday. can vote for your literally. favorite team in every MPL 18 match through the GoPay app. And this season, you can win 1 million diamonds, 18 GoPay Xberry rings, and up to 1.8 million GoPay coins every day. So how do you play? First, make sure you have the GoPay app. Then click the Lihat Semua or View All icon on the homepage. You can search for MPLGG Party in the search bar. Click the MPLGG Party icon. And don't forget, you need to check in daily because you need to do quests. And then before the match, you can buy any MPL tickets you don't have yet. And if you do have those, you know, MPL ID tickets, you can join in. And don't forget as well, the most crucial part of this is to have friends. You need to invite your friends to play Snakes and Ladders together and then farm those rewards. Do you have friends? I do. Do you have friends, Shevin? I think I do. Okay. For your friend, Shevin. Do you prefer to be the snake or the ladder? I prefer to be the ladder because I hate snakes. There's, you know, throughout my life, a lot of snakes in the grass. You gotta keep out of them. You know? Why you put Rashi? Hey. Why you dissing Rashi? Don't say that. I'm joking. I feel like you'd be a good snake, Mirko. I'd be a good snake? Yeah, because you enjoy putting people down more than lifting people up. Honestly, I just like rage baiting, bro. There you go, you're a snake. Hey, don't forget though, if you see this beautiful haircut, this guy's beautiful haircut, it's all with Captain Barb. No. Actually, Shevin hasn't
gone to Captain Barber. Oh, yeah, because there That's is... why it's pretty bad. It's pretty bad. Well, I have one near where I live, only like 2 minutes. So did you go? Of walk. Use the, you know, the promo? The MPL 50% off? I haven't. Been quite busy. But hey, don't forget to use the promo code, unlock 50% grooming benefit on Captain Barbershop. You can simply just scan the QR code. It's a 50% off for grooming at Captain Barbershop. Yeah, Shefin's favorite. Sheffin, Shaven. Shaven Barbershop. That's yours right there if you ever wanna, you know, make your own barbershop. Sure. Maybe we get a maybe you collab with collaboration. Captain. Yeah, collab Captain ad Shaven. together. Hey, hit me up. I got like some followers. Do they do hair transplants? Maybe they do. Why? I don't know. Just asking for a friend. Asking for a friend. It's like, Hey, you know, if you go to Turkey and the dream is M8, brother. Yeah, that's exactly. You know, it's like hitting 2 birds with 1 stone, right? So M8, and then you know you can meet Arda Güler. Arda Güler is in Madrid. You get to immigration, the guy's like, "What are you here for, sir?" And you're like, you see me? Sadly. M8, clearly. M8. M8, yeah. M8. For M8. But Game 3. Someone in the chat says, "I need ID girlfriend." Oh, Chevin can find you one. Chevin has all. Wait, so it's very funny, right? Because I have friends from both ID and Filipinos. Okay. So like Indonesian people, so like Indonesian, you know, friends say that the Filipina girls are, you know, they like the Filipino girls. But then the Filipinos say they like the ID girls. So, you know, it's a bit confusing. I think I prefer ID girls because my girlfriend's Indonesian. So. That's true, me too. What about you, Chefin? Oh, what's it again? What is it again? You prefer Hirara or Juicin? Oh. No, do you prefer Badang or What was that? Why are you so excited? you were hungry before this, and then you heard Hirara and Juicin, and all of a sudden you're thirsty. Hey, because I heard 2 snacks. You know, yo. Oh, I think Hirara. That's a good choice. Well, let's see. Game 3, though. What can we expect from Game 3? Game 1 was super high intensity. Game 2, it was more and less the same. Almost the same formats as well, in which Onic were losing early game, but then they found a way to come back. This time around, no. Sadly, the only one ahead was the Selena. What are you laughing at? Nah, just nothing. Nothing? Okay. What? Nothing. All right. Drafting Phase. Presented by the official gaming phone, Infinity GT50 Pro. We'll take a look at the map now. It is going to be Flying Cloud. Ooh. Who has a better win rate on Good this rotation. map, actually? What? What, Chefin? Okay. Let's go into drafts. Draft time. Right. Literally the same so far, and Onic still stays on the blue side, which is, you know, in Yep era. Pretty rare. But I like BTR on the red side though, just because of thematic. So both teams will stay in the same sides. That's the same bands too. Oh, okay, do they really just let go of the Atlas again? And are they gonna let go of the Melissa? Because this time around, the pecking order is a bit different. But the end result will be the same. Probably the most confusing first phase that we have. Vâng, toàn thể các bạn, chúng ta cùng nhau quay trở lại với cặp thi đấu có thể nói là tâm điểm của ngày thi đấu hôm nay giữa Onic và BTA, một cặp đối đầu có thể nói là đầy duyên nợ phải không ạ? Khi đây là cặp đối đầu giữa nhà đương kim vô địch của MPL Indonesia Season 17 và nhà đương kim Á quân của MPL Season 17. Và họ cũng đã đối đầu với nhau ở trong một cái giải đấu đó là Game of the Future. Và bây giờ một lần nữa họ lại đối với nhau với một kết quả thật sự vẫn đang rất khó đoán tính đến thời điểm hiện tại. Vâng, một trận chung kết sớm giữa hai nhà vô địch bên phía của MPL Indonesia Season 17. Thì bây giờ họ đang tái trở hiện lại. Và sàn thi đấu thứ hai, mặc dù là anh chàng Kairi vẫn khá là, gọi là sao nhỉ, khá là chấp giống như ván thi đấu đầu tiên đấy. Nhưng mà Keora thì đã làm được rất nhiều. Không phải là một con bài, đâu, vẫn là Clot thôi, nhưng anh ta được chơi. Và bên phía của team BTA thì họ càng về late, họ càng khó chơi mà. Tại vì sát thương phụ thuộc hoàn toàn vào anh chàng Iman. Nhưng Iman ở ván thi đấu vừa rồi anh ta lại không làm được gì quá nhiều cả, và khiến cho đội hình bên phía của team BTA càng về late càng gặp nhiều vấn đề. Và rồi cuối cùng những cái lợi thế mà họ đã tạo ra bởi anh chàng Moreno đã bị đánh bay hoàn toàn và phải giành chiến thắng, phải dâng cái chiến thắng cho bên phía của team Onic. Và bây giờ sẽ là ván thi đấu thứ 3, cặp trận đấu đầy duyên nợ cho hai đội tuyển này. Một trận đấu BO1 và ai sẽ được chiến thắng đây?
Còn bài Atlas sẽ là vị tướng power pick đầu tiên mà bên phía của team Onic pick vào. Cả 3 trận đấu thì Onic đều ở phần sân màu xanh và được pick trước nhá. Tôi không hiểu tại sao mà bên phía của BTR cùng với đều chọn cho mình đó là bên màu đỏ liên tục là như vậy nhá. Hay nó thích cho mình 2 power pick luôn sau cái pha này. Tại vì theo như tôi quan sát thì gần đây là cái tên cấm của các đội tuyển họ lại không cấm vào những cái power pick nữa rồi, mà họ lại cấm vào những chất tướng khác mà để thả ra rất nhiều power pick để có thể lựa chọn ở trong những cái phase đầu tiên nhá. Chính xác như vậy rồi, họ hoàn toàn có thể là vận hành cái lối chơi của mình mà không phụ thuộc vào những power pick khác, giống như những cái gì bài nếu như cấm hết power pick mà không vận hành được thì đấy không phải là một đội tuyển chuyên nghiệp nữa. Họ cũng sẽ có những phương án dự phòng khác của mình và cũng có những cái cách để có thể đối đầu được với những power pick nếu như nó bị thả ra. Nếu như chỉ chạy theo những cái power pick thì họ sẽ mới là người bị meta cuốn theo chứ không phải là những người định hình meta, đúng không ạ? Và họ cũng đang thể hiện được dần cái bộ mặt của mình khi mà vị trí của Onic Indonesia, chính xác hơn là cả BTR nữa, họ cũng đều pick những cái vị tướng nó dần dần khác rồi. Và chúng ta có thể thấy được rằng có thể nhả ra được những vị trí mạnh như là Atlas, như là Hiara thì tôi nghĩ rằng BTR họ cũng đã có được cho mình những cái lượt chuẩn bị và đề phòng nhất dành cho những con bài này. Có thể là phần nào đó những cái sự ngăn cản hoặc thoát đi được tới chiều cuối liên kết tường mệnh thì sao, đúng không ạ? Vâng. Và bây giờ sẽ là lượt pick bên phía của team BTR. Fanny vẫn được thả ra cho anh chàng Kyrie cầm Fanny 2 ván rồi. Và 1 thắng 1 thua thì bây giờ liệu rằng người chơi đi rừng bên phía của team BTR anh chàng Nayao có muốn cầm cho mình con bài Fanny hay không đây để đối đầu với Yara. Nếu pick vào con bài Fanny thì đây sẽ là một cặp trận BO3 mà cả 3 trận đấu đều là cuộc đối đầu của Yara cùng với Fanny. Và 2 trận đấu Fanny đều là ở cửa thua cả. Thì ván thi đấu này sẽ là vị TT đâu đây? Vâng. Lại là Fanny đúng thôi. là Fanny luôn ạ. Chỉ là đổi từ anh chàng Kyrie sang cho anh chàng Nayao mà thôi. Không biết rằng Nayao với Fanny thì có thể múa được không? Chứ Kyrie thì ván đầu anh ta chơi với lính, chơi với trụ. Ván thứ hai anh ta chơi cũng như thế nhưng anh ta chơi ít hơn, ít nhất thì anh ta có nhiều mạng hơn ván thi đấu thứ nhất. Vậy cho nên là ít nhất thì vẫn có một chút tác dụng. Còn ván thi đấu này thì không biết rằng Nayao thì sẽ chơi với ai đây? Chơi với những cái món mồi, con mồi của mình hay là sẽ giống với anh chàng Kyrie là chơi với lính và chơi với trụ đây? Cũng chưa thể nói được khi mà Fanny sẽ phụ thuộc vào nhiều ở những cái tình huống giai đoạn đầu trận. Khi mà cô nàng có được cho mình những mạo gục nhá thì đấy sẽ là cái điều kiện để Fanny có thể tăng tiến sức mạnh một cách vượt trội hơn so với cả Hiara trong tay của chàng Kyrie lên rất nhiều. Và điều đó thì lại phụ thuộc vào kỹ năng cá nhân cũng như là cách phối hợp của phía BTR ra cơ. Tôi nghĩ là họ cũng sẽ có cho mình những cái chuẩn bị nhất định để có thể phần nào đó giúp cho Fanny của anh chàng Nael được vượt trội hơn. 2 game thi đấu vừa rồi đều là Kyrie sử dụng con bài Fanny. Và ở trong trận thi đấu này, Nael quyết định là đây để tôi hướng dẫn ông xem chơi con bài Fanny như thế nào, chơi sao cho đúng với con bài Fanny tới từ vị trí của Nael. Nhưng mà đấy cũng là ở chút nói vui thôi. Chúng ta cũng không thể nói đoán định được trước bởi vì cả hai người chơi đều là những người có kỹ năng điều khiển vị tướng sát thủ ở đẳng cấp hàng đầu rồi. Phụ thuộc còn vào về thế trận, về map thi đấu rồi là còn về cả những cái đồng đội của mình nữa xung quanh mà. Vâng, đúng là như vậy. Và con bài Vesena là vị tướng bị cấm đi bởi bên phía của team BTR. Muốn bảo vệ rất nhiều dành cho đó là Cloud. Bên phía của team Onic họ đã có Atlas rồi nên là bên BTR họ cũng chẳng sợ con Minator nữa đâu. Và dễ có khi bên phía của team BTR họ pick luôn con Minator để kết hợp cùng với đó là Cloud đấy chứ. Và bây giờ sẽ là một con Glue Glue và Lilia là hai cái tên tiếp theo được cấm đi ở trong ván thi đấu này, liên tục cấm vào người chơi đường dựa bên phía của team Onic. Chúng ta có thể thấy rằng là dạo gần đây những set tướng mà rất mạnh mẽ ở cái season thứ 41, season 40 hay là MPL season thứ 17 ấy, như là Fasa, như là YV hay Juicy đang dần được ít pick trở lại rồi. Vậy cho nên là bây giờ tôi cảm thấy rằng là những vị trí đường dựa đang khá là ít nhá. Sirena là một trong những vị tướng được pick khá là nhiều, nhưng bây giờ thì vẫn còn Eldora nữa thôi. Cấm đi Lilia cùng với đó là con bài Vesena rồi thì vẫn sẽ còn đó là Eldora để lựa chọn ở khu đường giữa. À đâu, ván này còn có cả Rafaela nữa cơ mà. Còn Rafaela vẫn chơi được. Vẫn còn Rafaela. Và không có lượt cấm nào tìm vào vị thiên sứ này, chúng ta có thể thấy được rằng là Mitao cũng không quá ngần ngại đâu với cái bài đánh đó là Rafaela vẫn đang có nhiều cái nghi vấn xoay quanh cô nàng này, nhưng sẽ chỉ vận hành được ở trong một vài những cái thế trận nhất định mà thôi. Beric là vị tướng tiếp theo được lựa chọn tới từ các thành viên bên phía của BTR. Họ sẽ có được cho mình một cái chiêu cuối mở giao tranh rất ngon nha. Một cái thần dữ cuồng nộ nếu góc thi đấu đủ đẹp thì hoàn toàn có thể phế được từ 3 đến 5 thành viên của Onic Indonesia, tạo một cái góc thi đấu quá tuyệt vời cho anh chàng Eman. Và bây giờ chúng ta cùng nhau nhìn về bên phía Onic Indonesia. Đội tuyển sẽ phải có cho mình 2 lựa chọn liên tiếp để hoàn thành cái lap của mình. Vâng, lượt cầm cuối cùng bên phía của team Onic họ nhắm vào đó là Cao Tốt Kaka. Ván thi đấu vừa rồi thì anh chàng Phin với Cao Tốt của mình cũng không phải là một cái vị tướng mà có thể tận dụng cái Kim Quang Giá Lâm dễ dàng. Cơ bản mà nói thì anh ta sử dụng Kim Quang Giá Lâm chính xác được vào các mục tiêu, theo như tôi nhớ không nhầm thì chỉ khoảng từ 2 cho đến 3 lần mà thôi.
Và đa số trong phần đấy thì đều là sau khi mà anh chàng Serena có thể sử dụng cho mình mũi tên phản giảm chính xác mà thôi. Còn lại là hầu như cái chiêu thức Kim Cang Giá Lâm đấy đều được sử dụng để chạy thoát. Cho nên việc cấm đi con bài Gatot Kaka này thì tôi cũng không đánh giá quá cao. Và từ những cái từ mùa thứ 17 tới giờ rồi, tôi vẫn không đánh giá quá cao con bài Gatot Kaka ấy đâu nhá. Nó chỉ là một vị tướng mạnh mẽ tier ở S ở trong những cái meta xưa mà thôi. Chứ bây giờ các vị tướng như Atlas, Beleric hay là Mercia ở mùa giải mới này, hay là cả Minator đi đã có thể gây ra rất nhiều hiệu ứng khó chịu hơn là so với con Gatot Kaka rồi. Vậy nên việc cấm đi tôi cũng không nghĩ được là tại sao lại cấm đi đâu. Valentina là một vị trí tướng đã được pick bên phía của anh chàng Sans để có thể lấy đi cho mình chiêu cuối thật được nổi giận. Và nếu lấy cái chiêu cuối này thì bên phía của team Onic đang có những chiêu thức mở cho tranh rất tốt nhá. Từ cái gắp về liên kết tử mệnh đến từ đó anh chàng đây Atlas. rồi. Kèm với đó là cái thần rừng cuồng nộ đến từ đó là Beleric và Rafaela. Cứ ngỡ rằng sẽ dành cho bên phía của team Onic khi họ chưa có vị trí đường giữa, thì cuối cùng bên phía của team BTA mới là người pick cho mình Rafaela. Và Rafaela này sẽ là một Rafaela đi đảo đường và đẩy Beleric đi đường kinh nghiệm. Vâng, cũng sẽ là một sự lựa chọn khá là hay dành cho bên phía của team BTA. Mặc dù là để mà đánh giá thì cái combo này kết hợp với nhau tôi nghĩ là hơi khó. Rafaela cần một người chơi đi đường giữa nào đó có khả năng gây sát thương nhiều hơn. Chứ còn nếu như Serena của Moreno mà không phóng run tốt thì sẽ khá là khó. Nhưng ít nhất thì ván thi đấu vừa rồi, Moreno ở giai đoạn đầu game đã phóng run cực kỳ tín. 801 là cái đầu game của Moreno với con bài Serena của mình trước khi anh ta phải đầm lại cơ mà. Chính xác là như vậy rồi. Với cái việc con bài Selena và Rafaela kết hợp thì tôi đang thấy là mỗi người họ sẽ làm một việc và độc lập tác chiến với nhau, chứ không có cái chemistry, cái sự liên kết phản ứng nào giữa hai người chơi này cả, và họ vẫn đang chưa thể tìm được nhau, ít nhất ở trong giai đoạn đầu trận. Selena sẽ dùng cái mũi tên vừa thẳm búp được một chút tốc độ chạy lên cho Selena, là cùng tôi không có quá nhiều những cái đóng góp tới từ vị trí của người chơi đảo đường cả. Nhưng tôi nghĩ là lựa chọn này cũng đã nằm trong toan tính và có được những cái điều chỉnh nhất định tới từ các huấn luyện viên rồi. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau nhìn vào trận thi đấu cuối cùng của cặp thi đấu BO3 giữa hai đội, đó là BTA cũng như là Onic Indonesia, và không còn cơ hội nào để làm lại nữa ở khu vực này, bởi họ chỉ còn cách chiến thắng một trận thắng nữa mà thôi. Ai cũng muốn có được cho mình điểm số để cải thiện vị trí của bản thân ở trên bảng xếp hạng, và ai cũng muốn có điểm số để khẳng định tên tuổi của mình không bị thua thiệt so với đối phương quá nhiều. Một màn trao đổi kỹ năng ở khu vực đường dưới, Kelra rõ ràng là lợi thế hơn rất nhiều so với cả Clot ở trong tay của anh chàng Eman rồi. Liên tục là nhiều cấu rỉa này ở đây tìm kiếm thẳng vào vị trí của Sanjet, cứa rất đau nhưng chưa đủ sát thương và hết nỗi năng mất rồi. Ít nhất là đầu game tôi thấy Nael tác dụng hơn so với Carry rồi đấy. Carry từ đầu tới cuối trận anh ta hầu như đều chơi với lính và rất ít khi ganh vào những đồng đội của mình. Nhưng ở đây thì anh chàng Nael ngay từ đầu game đã muốn xâm lăng rừng, cấu rỉa anh chàng San ngay lập tức rồi. Có thể thấy rằng anh ta rất tự tin với Fanny của mình. Còn hai người chơi Kelra và Iman thì cũng chỉ trao đổi sát thương một cách nhẹ nhàng với nhau mà thôi. Vẫn chưa có một ai có thể gây áp lực lên đối phương được. Mặc dù ở đầu game một con bài của Rodi có khả năng gây áp lực lớn, nói chung là lớn hơn so với đó là Clot khá là nhiều. Nhưng Clot thì cũng sẽ không gặp quá nhiều khó khăn gì khi phải đối đầu với đó là Iman đâu, bởi vì vẫn sẽ có nhiều đồng đội của mình hỗ trợ mà thôi. Nael đang muốn xâm lăng vào khu vực rừng của anh chàng Kairi nhưng mà không thành mất rồi. Finn đang di chuyển xuống hỗ trợ Iman, búp tốc chạy lên và làm chậm với anh chàng Kelra, nhưng mà sát thương của Iman chẳng có đâu. Nên nói chung là canh ở đường vàng ở đoạn đầu game như thế này mà với chỉ một bài Rafaela thì tôi nghĩ là không cần thiết. Nếu như có thêm ít nhất đó là Fanny hoặc Serena nữa thì mới cần thiết thôi, chứ mới có đủ khả năng để kết liễu đi xạ thủ của đối phương. Chứ còn tầm này ganh chỉ để gọi là hồi phục lại cho đồng đội, chứ còn cũng chẳng thể nào kết liễu được đó là anh chàng Kelra đâu. Chính xác là như vậy rồi. Rõ ràng hoàn toàn hai người chơi xạ thủ tầm này không có đủ lượng sát thương để có thể solo kill với nhau. Cùng lắm là Kelra khi mà có được cho mình đó là cái ký tan vỡ thì may ra anh ta mới nhưng đủ ở đây Moreno đã bị tìm kiếm vào rồi, nhưng vẫn có thể thoát đi cho mình, chỉ mất đi cho mình cái tốc biến mà thôi. Và Fanny cần phải có được cho mình cái bùa tím để có thể tranh cướp được con rùa này. Và tôi nghĩ là BTA cũng sẽ không vội đâu, lao vào cào tới vị trí của anh chàng Moreno. Chiêu cuối thần rừng cuồng nộ đã bị cướp đi trong tay của Valentina của anh chàng Sanjet rồi. Và Fanny cũng đã có mặt ở đây, họ sẵn sàng có được cho mình một pha tấn công vào con rùa lần này. Đã tách ra tới như Keyboy lao ra tới đường Sogan mở chiều cuối, nhưng Nael trừng phạt tốt hơn, có được cho mình con rùa, không còn nội năng nữa. Một cái kích sát nhồi vào đầu của Kairi, nhưng thế là không đủ. Sogan là người bị kẹt lại, anh ta là người đầu tiên phải nằm xuống, mạng gục dành cho vị trí của Lát. Khá đáng tiếc hồi sinh tới từ vị trí của anh chàng Beric được rồi, nhưng Keyboy ở đây cũng đã bị kẹt lại. Chính xác hơn đó là vị trí của anh chàng người chơi đi đường giữa Moreno. Sau khi một mạ gục đổi lại, anh ta cũng đã phải nằm xuống, rất đáng tiếc. Có được một con rùa, có được một mạ gục, nhưng lợi thế tầm này vẫn đang nghiêng về cho Onic, bởi họ có được hai mạ gục rất đáng quý ở thời điểm đầu trận. Vâng, đúng là như vậy. Ở đây Nael bắt vào đó chẳng Keyboy sẽ là hơi sai chăng, làm sao mà bắt được. Keyboy tương đối trâu và sát thương đến từ Nael bây giờ là chưa có quá nhiều.
Đồng ý là nãy có bùa tím thật đấy, nhưng mà bây giờ muốn bắt vào một mình đó là Keyboy thì sẽ là hơi khó, bởi vì đây là một con đảo đường tanker chứ không phải là một con pháp sư hay là đường con xạ thủ nào cả. Tôi nghĩ rằng anh chàng này nên là ganh vào đường dưới hơn. Đồng ý là anh chàng Kelra có khả năng khống chế với cái chiêu 2 của mình để có thể khắc chế lại anh chàng Kyrie, anh chàng Nael, nhưng mà nếu với cái khả năng múa của mình, tôi nghĩ rằng người chơi đi rừng Kyrie, Fanny hoàn toàn có thể bắt vào đó là anh chàng Nael cơ mà. Tại sao lại thôi chúng ta cứ tiếp tục nhỉ. Mọi người không biết mọi người có nghe thấy tiếng chuông không? Thôi mọi người có đang nghe thấy cái tiếng của không thấy không? Thôi thì bạn lại chạy ra check thôi. Và bây giờ thì sao? Người chơi đi đường đảo đường của Onic Indonesia đã phải nằm xuống rồi. Chúng ta có thể thấy được rằng quỵ tụ rất nhanh các thành viên để có thể lao ra và ngăn cản đó cái tình huống xuất hồn ra với tới vị trí của Atlas để tìm kiếm những người chơi khác. Một mã gục nằm xuống, tôi đang thấy nó chưa có quá nhiều những cái dấu ấn tới từ vị trí của BTR, và chính xác là của Onic Indonesia nó không có quá nhiều giá trị cả. Anh ta di chuyển thật sự là hớ hênh. Luffy ở đây là người bị kẹt lại rồi và đã nhảy qua tường được với cả bộ kỹ năng của mình, bật cho mình cái quyền năng ngộ thần để có thể thoát đi được. Fanny ở góc này vẫn có thể đu được mạ gục dành cho anh chàng Nael. Tầm này thì đánh giá là Fanny ở Nael hơn rồi. Vâng, và tầm này Fanny ăn thịt rồi, chắc chắn phải hơn với một Fanny ăn chay giống như Kyrie và thi đấu trước chứ. Anh ta đã có cho mình đó là 2 mạ gục rồi. Lợi thế thì chưa phải là quá nhiều đâu, nhưng mà vẫn sẽ là một chút lợi thế về người chơi đi rừng so với đó là anh chàng Kyrie và thi đấu này. Và thi đấu này anh ta cầm con bài Hira chưa cơ, nhưng mà thật nổi giận bắt vào đó anh chàng Sen, và Sen không thể chạy được và bây giờ bị gấp về đó là 4 người. Vâng, Moreno đã phải nằm xuống rồi. Sát thương đến từ anh chàng Kelra là rất nhiều. Shogun bị giữ chân lại và Shogun cũng không thể chạy thoát được. Nael còn rất ít máu, anh ta buộc phải biến về ngay. Và bây giờ Phin hồi sinh cho đó là con bài Beneric, có thể quay trở lại kịp hay không thì chúng ta cũng phải chờ xem. Bây giờ đang là giao tranh đó, con rùa này bên phía team Onic ăn rất là nhanh. Fanny đã có mặt và tôi nghĩ là khi mà thiếu đi anh chàng Hira thì bên phía Onic họ cũng rất khó để tranh cướp. Bắt đầu đu ra đến từ anh chàng Fanny này, và bây giờ mất đi cho mình chiêu cuối đến từ con bài Atlas rồi thì làm gì đây, nhưng Fanny mất đi nhiều máu quá. Bây giờ lao ra trực phân thành công làm được, tiếp tục kinh sát vào Keyboy và có cho mình là gục đi rồi. Nael chạy về ngay và bây giờ Luffy bị giữ lại. Tôi nghĩ rằng Luffy cũng không thể chạy được đâu, và anh ta không có cho mình đó là cái thanh tẩy dính cho mình mũi tên vực thẳm. Bây giờ sát thương đến từ đó là Iman và Moreno đã đủ, và Phin với cái chiêu một sát thương không quá nhiều của mình vẫn có thể kết liễu được. Đó là người chơi điều kinh nghiệm bên phía team Onic, là một giao tranh thắng lợi hoàn toàn cho bên phía team BTA trong giao tranh con rùa thứ 2 của ván thi đấu này. Người phải được dành lời khen lớn nhất ở trong pha thi đấu vừa rồi đó là anh chàng Nael. Giữa một thế trận mà bên phía của BTA họ bị đẩy lùi hoàn toàn rồi, và Nael là người có mặt, vừa sử dụng cái đu dây cao thép, vừa bấm được cho mình cái trừng phạt để có thể tranh cướp được con rùa, tạo một lượng giáp ảng ở dù ít thôi nhưng nó là vừa đủ để các thành viên bên phía BTA họ có thể đánh bật ngược trở lại. Và chính cùng cái lượng sát thương đó của con bài Fanny trong tay của Nael có được cho mình một cái double kill, lợi thế về người hơn là rất nhiều dành cho các thành viên bên phía của BTA. Và tầm này thì chắc là bỏ anh chàng người chơi đi đường đảo kinh nghiệm thôi để có thể lấy được cho mình cái trụ. Anh ta di chuyển cũng đã vào một cái thế bị bắt khá khó rồi, và tầm này Nael ra thì cũng sẽ là để đổi xin chết chung mà thôi, không có quá nhiều, và một lượt lựa chọn bỏ đi nó dù nó tàn nhẫn nhưng mà nó là cần thiết, đúng không ạ? Pha đó thì anh chàng Fanny không có cho mình đó là cái bùa tím, và cho nên có ra cứu thì tôi nghĩ rằng cũng rất khó để có thể cứu được người chơi đi đường kinh nghiệm bên phía của team BTA. Nhưng họ sẵn sàng hy sinh anh chàng Beneric để đổi lấy cho mình một cái trụ, đổi một mạng để lấy được một cái lợi thế về tập nhìn, thì tôi nghĩ vẫn sẽ là ổn dành cho bên phía team BTA mà thôi. Nhưng bây giờ thì Kelra đang muốn lấy đi cho mình đó cái trụ này, bắn nữa và một lần nữa thôi cái trụ sẽ nằm. Vâng, vẫn sẽ lấy được cái trụ và cân bằng về mặt thế lính dành cho bên phía của team Onic. Và nếu mà để sau một pha giao tranh vừa rồi thì có lợi dành cho Onic hơn, tại vì ít nhất thì họ vẫn có được cho mình đó là mạng của Beneric cơ mà. Muốn bắt vào đánh chàng Iman nhưng rất nhanh tay, phản xạ rất là nhanh đến từ người chơi xạ thủ bên phía của team BTA. Mũi tên vực thẳm cũng chỉ để check bụi mà thôi, không trúng một ai cả. Này là núp ở đây nha, Kelra cần cẩn thận hơn. Kelra có chiêu 2 thì tôi nghĩ là anh ta khắc chế được đó đấy, nhưng bị giữ lại với anh chàng Keyboy. Sát thương quá nhiều đi, Keyboy không kịp ngáp, không làm được gì cả. Các nhịp khống chế bên phía của BTA bây giờ là quá nhiều, chỉ cần một cái thân đường nổi giận kèm với đó là mũi tên vực thẳm đến từ Serena thôi thì Keyboy không thể làm được gì. Và trước thêm đó là con rùa thứ 3 của thi đấu này mà mất đi người chơi đảo đường mở giao tranh quan trọng như là Keyboy, thì bên phía của BTA thì làm sao họ thể giao tranh Kelra được. cần cẩn thận. Mà bây giờ thì Kelra đã bị lộ rồi, lao ra bây giờ chỉ kích sát thôi. Vâng, kích sát thành công trước khi kiếng tàn vỡ được tung ra, nhảy liên tục đến từ anh chàng Nael. Làm sao bạn chạy đi, bạn chạy kiểu gì, làm sao mà kiếng tàn vỡ được. Vâng, thắng lợi hoàn toàn dành cho bên phía của team BTA, và con rùa này chắc chắn sẽ thuộc về bên chỗ họ mà thôi, khi mà Kyrie anh ta cũng chẳng thể nào ra được, anh ta ở quá xa. Lợi thế là rất nhiều dành cho BTA ở trong ván thi đấu này, và với một con Kyrie ăn thịt như quên tôi nhớ với một con bài Fanny ăn thịt như thế này thì anh chàng Kyrie phải làm gì đây?
Chúng ta có thể thấy được rằng đây mới là những gì mà một con bài Fanny phải làm được ở trong trận đấu. Đó sẽ là vị tướng có thể định hình được cả một trận thi đấu với những pha ganh, những lần combo của mình. Và khả năng trừng phạt cũng như là giữ mục tiêu lớn quá tuyệt vời tới từ của Nael đã khiến cho anh chàng có thể nói là vừa gánh cả trên mặt trận, đó là tranh mục tiêu lớn, vừa gánh trên cả mặt trận, đó là hạ gục một mình anh ta thôi, đóng góp tới 90% cái tỷ lệ tham gia giao tranh của toàn đội hình rồi. Tem có 10 mạng, ông đóng góp tới 9 mạng đã là một con số quá khủng khiếp. Và bây giờ chỉ cần bay ra bay vào, không có bất cứ nhịp khống chế nào. Cùng lắm chỉ có Brody thôi, Brody sẽ có một cái nhịp ngắt để cho con bài Fanny không được quá thoải mái vào trong những pha giao tranh. Nhưng với cái tốc độ tay của Nael thì xịt phép luôn. Brody không kịp bấm chiêu 2, anh ta đã bay ra mất rồi. Thực ra bàn thi đấu này thì anh chàng San đang pick cho mình đấy là con bài Valentina để cướp cái thần đường nổi giận, thì tôi nghĩ là cũng hơi khó để chơi thật. Tại vì lúc đấy tôi nghĩ rằng bên phía của team Onic họ sẽ pick cho mình đấy là một con bài Eldora cơ. Tại vì Eldora đang được thả ra mà bị cấm đâu. Nhìn thấy con bài Fanny rồi thì phải pick Eldora để mà khống chế lại con Fanny, chứ còn không thì chỉ một cái chiêu 2 của Kelra rất là khó để có thể giữ lại được Fanny. Nên là ván thi đấu này đang hơi thiếu đấy là cái sự khống chế dành cho bên phía team Onic. Keyboy thì đã bị lộ tầm nhìn mất rồi, đang muốn xâm lăng vào rừng nhưng có vẻ như là Fanny thì không có mặt đây nên rất khó để có thể tranh cướp đi con búa tím này. Sanz lao ra lấy cho mình thần rừng nổi giận xong lại quay thần rừng cuồng nộ rồi lại quay về luôn, không thể làm được gì cả. Bây giờ chênh lệch tiền khoảng 3.500, không phải là một con số quá lớn nhưng về mặt lợi thế thì bên phía của BTR là rất nhiều nha. Mỗi tên vực thẳm trúng vào vị trí của anh chàng Keyboy. Nhìn thấy chúng Keyboy thôi chứ lao vào làm gì? Chúng ai? Chúng tôi nghĩ là chúng kêu ra khi lao vào luôn đấy, nhưng mà chơi chúng Keyboy thì thôi, mình chạy để anh ta gắp về cái thì cứ nằm luôn mất. Nên là thôi, chúng ta cứ từ từ đã, 7 giây nữa thì con lót ở ván đầu tiên ván thi đấu này mới ra cơ. Bây giờ Sogan bật luôn cho mình chiêu 2 để lao ra, mũi tên không trúng ai cả. Phát hiện được tầm nhìn đó của anh chàng Keyboy rồi. Pin có mặt ở đây, liệu có check được ai không ạ? Không check làm gì cả. Và Fanny, tôi đang cần nhìn xem là Fanny có cho mình bột tím hay chưa. À nãy không cướp được của Kyrie đúng không nhỉ? Vậy thì anh ta chưa có con mình đấy có bột tím rồi. Và bên phía của BTR họ sẽ chờ anh chàng Kyrie lấy nốt, anh chàng Nael lấy nốt cái bột tím này rồi họ mới tiếp tục ra tranh con lót này cơ. Chúng ta có thể thấy được rằng nếu như không tham gia vào những pha giao tranh thì Nael hoàn toàn có thể tận dụng cái cơ hội của mình, cái sự tự động của mình để đi đẩy đường. Và ở đây thì Valentina bị sử dụng chiêu cuối của con bé Beric để nhảy thẳng vào và xin chết. Một combo quá gọn gàng tới từ vị trí của anh chàng Nael, có đến cả con lót cơ. Và bây giờ Onic Indonesia họ bắt buộc sẽ phải lùi về thủ dần. Lượng áp lực của Fanny ở thời điểm này đang là quá lớn, muốn tấn công với những con Sogan gần như là không thể rồi, không kịp kích hoạt kỳ ký tan vỡ vào một nhịp rồi lại phải đu ra tới vị trí của Fanny, lấy được cho mình cái trụ quan trọng nhất ở khu vực đường giữa để kiểm soát tầm nhìn và tạo một cái thế rất đẹp để cho con lót đầu tiên được xuất hiện. Nó sẽ mang theo những đợt lính và con lót này ít nhất sẽ lấy được 2 cái trụ bậc thềm bên ngoài để có thể là giảm những cái khả năng phòng ngự của các thành viên bên phía của Onic Indonesia. Vâng, và bây giờ thì chúng ta có thể thấy đấy, anh chàng Kyrie trong ngày hôm nay tôi nghĩ là anh ta bị ốm chăng? Anh ta đánh đang không giữ được cho mình đó là một chút lợi thế nào cho những đội của mình cả 3 ván thi đấu rồi, anh ta gần như là không một tác dụng. Chỉ có ván thi đấu thứ 2 thì bên phía của Onic họ đang có một thế trận xanh xao hơn một chút. Vậy cho nên là Fanny chỉ đơn giản là vào cứa vài cái xong rồi kích sát xong chạy về thôi. Thì ít nhất thì vẫn có mạng. Còn ván thi đấu này thì Hiara một con yêu cầu kỹ năng rất cao để có thể nhây cho giao tranh. Thì anh ta và ở một cái thế trận đang thua như thế này nữa thì Hiara cũng gần như là rất khó để có thể giao tranh cùng với đội của mình. Mũi tên vực thẳm chính xác nhưng mà làm sao Moreno có thể tự tin một mình lao vào được. Lót thì đã lao vào đây, lấy đi cho mình đó là 1/3 lượng máu của đến từ cái trụ và tôi nghĩ rằng vẫn sẽ kịp để có thể lấy được cái trụ thứ siêu cấp này mà thôi. Ôi, mất vừa kịp rồi. Nhá, mất luôn giáp vàng rồi. Mất luôn giáp vàng rồi. Giữ được cho mình đó cái giáp vàng của con Lót này quá hay từ phía BTR đi và bây giờ muốn mở giao tranh hay không. Lót đã lao vào, mũi tên vực thẳm không chính xác. À đâu, chính xác vào cái chàng Keyboy rồi. Luffy bị giữ lại, Luffy bị bắn. Ui, Luffy vẫn sống được nhưng mà San lao ra hơi sâu nha. Lồng lực không phá của Iman được bật lên, sát thương là không có quá nhiều và bây giờ vẫn sẽ là an toàn nhưng mà lao vào đến từ Kyrie, kích sát luôn và Keyboy nằm xuống. Tôi xin lỗi là lao vào đến từ Fanny chứ không phải Kyrie, tôi nhầm nãy giờ. Liên tục là nói sai đến từ tôi tại vì tôi bị ám ảnh với anh chàng Fanny của Kyrie quá. Vâng, và bây giờ tiếp tục công của Kyrie bị làm choáng. Kyrie bị giữ lại, thần đường giật không chết được 3 người. Và bây giờ ui như này eo lao vào sâu quá, bị khống chế mất rồi. Một cái thần đường nổi giận đến từ anh chàng Sanz đã giữ lại được anh chàng Fanny và anh Fanny không thể sống được nhưng mà có hồi sinh ngay lập tức. Fanny đang đu ra và tôi nghĩ rằng Fanny sẽ kịp. À không, nhưng mà mất bùa tím rồi. Lại lấy bùa tím của Kyrie. Cũng được, lấy bùa tím của Kyrie xong quay lại mà cũng được mà đúng không nhỉ? Vâng, hồi sinh rất tin đến từ bên phía anh chàng Rafaela giúp cho Fanny có thể tái giao tranh ngay lập tức.
nhưng mà tàn rồi, giao tranh tàn mất rồi, nên là bây giờ Nail chỉ có thể đi chặn lính mà thôi. Đúng là như vậy, và chúng ta có thể thấy nếu không có cái nhịp thần rừng cuồng nộ đó được cướp của nhà Sanzet thì Fanny sẽ không bị khống chế và anh ta có thể bay ra được. Nhưng cái nhịp đó vừa đủ để cho Fanny bị dính vào khống chế và bay thẳng vào khu vực tế đàn, bay đi 4.000 máu chỉ trong vòng 1 giây thôi. Và đó cũng là lý do tại sao khiến cho Fanny phải nằm lại cái mạng hồng đầu tiên và duy nhất tính đến thời điểm này. Còn đâu nếu không thì tôi nghĩ là với kỹ năng của Nail anh ta khéo còn không nằm xuống cơ. Đánh ra vào quá mượt mà và hợp lý tới con bài Fanny. Một con bài Fanny có thể nói là định hình được cả ván thi đấu tới từ vị trí của Nail. Chúng ta có thể thấy nhìn vào Kairi xem, một con bài Hiara 035 đang không có quá nhiều đóng góp ở trong những trận thi đấu và đặc biệt lại còn đánh thế thua cơ, thì Hiara rất khó để có thể tạo đột biến được. Và bên cạnh đó thì khả năng cơ động của những vị tướng phía bên kia đều là từ ổn đến rất tốt. Có Fanny, có Claude, Selena cũng không phải là một vị tướng quá sợ khi mà bị bắt vào những cái tình huống của Riara. Khả năng đào thoát của cô nàng này cũng là tốt, khả năng mở giao tranh cũng rất tuyệt vời. Eman ở đây thậm chí còn không ngần ngại bắn thẳng với những vị trí máu cứng cơ. Cầu kéo kìa, hãy nhìn Nail đi, trời ơi, lao vào để cướp câu đi cho mình cái chiêu cuối được cướp tới từ cô nàng Valentina, và một tình huống bay ra không dính một tí không chế nào, thậm chí không dính cả sát thương, quá khủng khiếp. Và đây là lý do tại sao BTR là nhà đương kim vô địch chứ không phải Onic Indonesia, thưa quý vị và các bạn. Vâng, tầm này thì Nail nhìn ai cũng bảo gọi bố đi con, gọi mẹ đi con. Chúng ta thể nhìn thấy cái pha vừa rồi đấy, anh chàng Fanny đu dây cắp thép ra để bắt vào Sanzet, nhưng cái mục đích không phải để bắt mà chỉ để câu đi cái chiêu cuối thần lực cuồng nộ đến từ đó là San mà thôi. Và anh chàng San hơi nhạy cảm quá, anh ta sử dụng ngay cho mình cái chiêu cuối mình vừa cướp được. Câu kéo chiêu thức quá là tuyệt vời đến từ Fanny đi, và bây giờ chỉ cần anh chàng Shogun không bị lộ tầm nhìn quá nhiều thôi thì chắc chắn rằng trong trận tiếp theo anh chàng San không thể nào có cho mình thần lực cuồng nộ để bắt được vào Fanny nữa. Một pha nằm lại đến từ Fanny thôi đã là quá đủ rồi. Anh ta đã có cho mình đó là kinh nghiệm để có thể lao vào. Bây giờ con lót quan trọng đang tiến vào đây, Keyboy đã bị lộ tầm nhìn và đang bị giữ lại ở đây, tách ra ngay và sẽ mất đi một nhịp mở giao tranh rất là khéo đến từ con bài này. Mất cái trụ đường dưới rồi, Fanny đang lao vào, San vẫn chưa có cho mình đó là cái chiêu cuối, lấy được rồi. Vâng, vẫn sẽ là an toàn dành cho bên phía anh chàng San, bởi vì đã có chiêu cuối quan trọng để có thể khắc chế lại Fanny rồi. Và bây giờ Fanny sẽ cần phải làm gì đây? Lót đang lao vào, đang thủ nhà rất là cực nhọc đến phía Onic bởi vì họ không có chất tướng thủ nhà. Bắt vào Sanzet luôn và Sanzet mất tốc biến mất rồi. Anh ta chưa kịp sử dụng cho mình đó thần lực cuồng nộ để mở giao tranh. Và bây giờ phải làm gì đây? Lính vẫn đang đi vào, trụ đường trên thì nó vẫn bảo toàn rất là tốt. Và hình như là bên phía BTA họ chỉ cần cố để lấy cho mình nốt cái số cấp này thôi, chứ họ cũng không cần phải cố gắng đẩy vào nhẹ ở giai đoạn này làm gì cả. Chúng có thể vào tới anh chàng San, và bên phía của team BTA họ sẽ làm gì đây? Claude đang bắn, Iman đang bắn làm cho thành công vào anh chàng Lupi, và Lupi phải chạy ngay lập tức rồi. Vẫn sẽ là an toàn mà thôi, cái trụ này có vẻ đàn lính bị dọn đi khá là nhanh nên vẫn sẽ là an toàn cho bên phía Onic ở trong ván giao tranh này. Vâng, sẽ là tiếp tục tấn công vào và gây áp lực tới từ cái trụ nhà chính cuối cùng còn đang tồn tại ở trên bát trận đấu dành cho các thành viên của Onic Indonesia thôi. Và tôi nghĩ cái trụ này cũng sẽ không còn đứng được vững quá lâu đâu. Họ có cho mình một cái thế công rất mạnh khi mà Eman đang đứng ở đây bắn thoải mái. Fanny ở đằng sau cũng sẵn sàng để lao vào có những tình huống hạ gục rồi. Người bị kẹt lại đó vị trí Lupi, một pha chiều cuối tốc biến tới từ vị trí của Sogan, nhưng thế vẫn là không đủ rồi, đánh bất ngược trở lại từ Onic Indonesia. Người bị giữ lại anh chàng Sogan mất đi cho mình đó chiêu cuối, nhưng ở đây này cũng đã bị khống chế rồi. Anh ta bị chính chiêu cuối của Sanzet cancel đi cái nhịp, mất đi cho mình đó khi bất tử sội đổi đồ rất nhanh. Và ở đây Claude vẫn đang được bắn một nhịp để dừng lại cái chiêu cuối động lực công phá của anh chàng Claude tới từ Keyboy mất cho mình cái tốc biến. Keo ra vẫn đang muốn đánh bắn ngược trở lại ra, lượng sát thương của con bài Brody tầm này vẫn đang là có khi bắn vào những mục tiêu đơn, nhưng có vẻ sẽ lui về thành công tới từ bên phía của BTA mà thôi. Nail cũng đã quay trở lại giao tranh cùng những đồng đội của mình rồi, họ hoàn toàn không vội, họ hoàn toàn có thể quay ngược trở về đánh con lót. Và nếu tiếp tục với những pha giao tranh như thế thì Onic Indonesia có thể đánh bật ngược trở lại khi một cái thế đó là dựa lưng vào nhà chính mình và đánh ra được. Vâng, nhưng tôi nghĩ rằng đấy vẫn sẽ rất khó cho bên của Onic mà thôi. Chênh lệch bây giờ đã khoảng tới 8.000 tiền rồi. Bây giờ thì lượng tiền đang gần tới mức 50.000, có nghĩa là không còn quá quan trọng về lượng chênh lệch nữa, nhưng ít nhất thì nó vẫn chưa vượt qua cái mốc 55.000, có nghĩa là những người chơi như là Uranus hay là Keyboy vẫn chưa có đủ lượng đồ cần thiết. Và ván thi đấu này anh chàng Sen cũng đang hơi thọt một chút, anh ta cũng chưa có đủ lượng đồ cần thiết để có thể tham gia giao tranh đâu. Vậy nên cái lợi thế 8.000 tiền này vẫn sẽ là rất lớn dành cho bên phía của BTA. Và bây giờ sẽ là con lót thứ 3 của ván thi đấu này. Fanny lao vào bắt anh chàng Lupi luôn ngay lập tức và cấu đỉa liên tục ở đây. Keo ra có mặt, ui, một phát bắn của Keo ra thôi, Fanny mất đi một nửa lượng máu luôn. Sát thương đến từ Keo ra bây giờ rất nhiều, nhưng mà nên nhớ rằng với cái kiếm của mình thì anh ta chỉ có một pha đầu tiên là đau như thế thôi, nhưng pha về sau sẽ không còn được sát thương lớn như vậy nữa. Nhưng không sao cả, bây giờ
Vâng, nhưng bây giờ sẽ là con lót thứ 3. Ôi, Keo bị làm choáng rồi. Keo bị làm choáng, thân đường nổi giận không khống chế được ai cả. Keo bây giờ mới là thân đường của anh Sogan cơ, nhưng mà không ai dùng thân đường ở đây. Góc về được đó đánh sang Iman. Iman đang bắn với động lực của mình, sang thân ở rất nhiều và Keyboy bị giữ lại, mất cho mình đôi khi bất tử rồi. Kairi không thể làm gì ở khu đằng sau và chắc chắn là anh Keyboy sẽ nằm lại mà thôi. Keo bắn nhưng mà sát thương là không có quá nhiều đâu. Kairi đang múa ở đằng sau nhưng mà làm sao múa được. Anh ta rất chốc trong ngày hôm nay và chắc chắn anh ta có thể chạy được thì chạy được thật đấy, nhưng mà để có thể gây áp lực lên BTA là không có quá nhiều đâu. Và tôi nghĩ là con lót này sẽ thuộc về BTA mà thôi, khi Onic đã mất đi một người mở ra xanh cực kỳ quan trọng, đó là anh Keyboy, và họ bây giờ phải rút về thủ mà thôi, không thể làm gì được nữa cả. Mở giao tranh rất tốt đến từ Keyboy nhưng Kairi đang làm cái gì vậy không biết nữa. Anh ta không thể tham gia giao tranh được với đồng đội của mình. Lao vào câu chiêu đến từ anh chàng này, dính một nhịp thôi mất nửa đường bảo phải chạy về ngay. Cái phát đấy San Z có chiếc cuối thì cũng không đáng sợ lắm đâu, nhưng mà người đáng sợ nhất phải là Keora cơ. Một phát bắn tương đối đau đến từ Keora đã khiến Fanny không thể nào có thể làm gì được nữa cả. Và nếu như Keora anh ta chủ động hơn thì có thể sẽ dùng cái chiêu ai của mình để ngắt đi cái nhịp bay của Fanny, nhưng chính xác hơn chúng ta còn có thể thấy được rằng vẫn phải dành lời khen cho anh chàng này. Những cái nhịp anh ta lao vào để câu kéo cái chiêu thức nhá, thật sự là rất nhanh, không thể tưởng tượng được là lúc nào anh ta sẽ vào và không biết lúc nào anh ta sẽ chỉ là bết những cái bộ kỹ năng mà thôi. Lupi ở đây bị bắn quá đau rồi. Một pha sử dụng cái thanh tẩy để thoát đi được cái mũi tên vực thẳm rất khéo tới từ vị trí của người chơi điền kinh nghiệm bên phía của Onic Indonesia. Bây giờ tấn công tổng lực dành cho các thành viên của BTA. Con lót đang ở đây rồi. Một người bị dính mũi tên vực thẳm lao lên chiếc cuối tốc biến nhưng San Z ngay lập tức bốc ơi. Người tiếp theo đó là vị trí Lupi dính mũi tên vực thẳm rồi. Vừa đó đi phải nằm xuống và chiến thắng dành cho bên phía của BTA một cách gọn gàng và hủy diệt hoàn toàn. MVP của trận đấu này chưa được công bố nhưng tôi muốn được gọi tên cho anh chàng Nael bởi tất cả những gì anh ta làm được ở trong ván thi đấu lần này. Vâng, một ván đấu sử dụng cho mình có bài Fanny quá tuyệt vời đến từ Nael đi. Kairi tầm này làm gì có cửa, phải gọi bố đi chứ còn gì nữa ạ. 2 ván liên tục được sử dụng con bài Fanny nhưng anh ta không thể có một tác dụng gì hết. Và tới ván thi đấu này thì Nael nói rằng đưa con Fanny đây để tôi dạy anh cách chơi. Và anh chàng Nael này đã chứng minh được điều đó. Và cũng phải dành một lời khen dành cho đó là Moreno. Sử dụng con bài Senna của mình rất là tín. Và quan trọng nhất ở trong pha công nhà cuối cùng, 2 cái mũi tên vực thẳm liên tiếp của anh ta đều trúng vào anh chàng Keora. Keora không được chơi, lượng sát thương duy nhất mà bên phía của Onic có chính là Keora thì lại không được giao tranh. Và anh ta không thể làm gì cả. Phát đấy anh ta không nằm lại nhưng anh ta cũng không được lấy sát thương. Vậy cho nên là đến cuối cùng thì anh ta bên phía của team Onic không thể làm được gì cả. Và tôi nghĩ rằng MVP của cả ngày thi đấu hôm nay chính là anh chàng Kairi, vì anh ta chính là nhân tố thứ 6, nhân tố quyết định dành cho chiến thắng bên phía của team BTA. Không thể nào thoát được ai khác trừ anh chàng Kairi nữa cả. Công nhận là như vậy. Tôi nghĩ là ngày hôm nay Kairi đã có được mình một màn thể hiện nó xuất sắc. Bình thường thì người ta sẽ thể hiện xuất sắc ở trong một màu áo thôi, đây Kairi thể hiện xuất sắc ở cả 2 màu áo cơ. Đúng là như vậy. Khả năng lát nữa lột áo vàng, bỏ lớp áo vàng ra ở trong cái áo đỏ trắng của BTA. Cũng có thể. Nói vui vui là như vậy thôi, nhưng chúng ta có thể thấy được rằng con bài Fanny ở trong tay của anh chàng Keora và Fanny ở trong tay của chàng Nael ở trong ngày thi đấu hôm nay nó khác biệt với nhau như thế nào. Con bài Fanny sẽ là những vị tướng mà dùng cái bộ kỹ năng và kỹ năng cá nhân của vận động viên để đè lấy cái toàn bộ thế trận với những cái lượng sát thương khổng lồ, và nếu như không được vận hành đủ tốt thì con bài Fanny này sẽ là cái, chính xác hơn nó là con dao 2 lưỡi để tự làm khó đến những người đồng đội của mình, bởi Fanny về giai đoạn cuối trận không đóng góp được quá nhiều về mặt hiệu ứng khống chế, cùng lắm chỉ có đẩy đường mà thôi. Và một chiến thắng 2-1 gọn gàng cũng đã có thể kết thúc cho mình cái cặp thi đấu lần này, và chúng tôi xin phép được nghỉ ngơi trong vòng ít phút để chuẩn bị cho cặp thi đấu tiếp theo. Mong quý vị và các bạn đừng đi đâu cả, bởi vì chúng ta sẽ quay trở lại sớm thôi. Kayak gamenya seru banget jujur lah, dari game 1, 2, 3. Jadi we were very happy with all of the kita games. Game sama-sama 1, 2, 3 all very contender entertaining. terkuat aja sih yang aku rasa. Jadi ini bisa dibilang tadi sih ada yang bilang Kadera bilangnya derby final boss. Oh, siapa itu yang bilang? Kadera tadi. Bisa dong. Mungkin ya, karena Kadera says mungkin it could be a buat 2-0. sampai detik ini What do you aku think? ngerasanya kita berdua sama-sama kuat banget lah. Sama-sama saling ngejar aja sih. Iya, saling mengejar We can dan keep on chasing resultnya each juga other, so yeah, 2-1 tadi we're sampai late both game very good. menangnya. Dan kalau You won boleh that game dikasih and had nama, to Moreno go all the way bisa to late kasih game? nama nggak sih? You wanna give a Pertemuan name? Bigatron dan Onic ada nama Bigatron and spesial Onic. nggak? Is there a special Kalau name dari Moreno. that you want to Oke, mention? mikir dulu nggak apa-apa. Kita akan You ke can think about Eman. it. Oke, pikir. Mikir dulu ya, mikir dulu. Eman, Halo. Eman, menang lagi. you won again, Eman. Hoki Bude. Lucky, we got lucky, Tapi Bude. kita lihat pertemuanmu kembali. Ini masih loh, Eman anti Kelra. Eman,
Eman, you're still Emang Eman anti-Kelra. antinya You're the Kelra nih. kryptonite of Kelra, it seems. Lawan Enggak. Hoki No. doang itu I'm just tadi. lucky. Hoki dong. Tapi di saat kita tahu sekarang metanya meta But we know the meta. assassin. Right Tadi now it's an juga assassin meta. kita ngeliat Battle of You see a lot Assassin. of the assassins. Sekarang tugas Eman untuk lawan Onic apa tadi? Now for you, what was your job description for that match against Onic? Kayaknya tetap assassin sih soalnya Yeah, it's just Hirara assassin Fanny still. kebuka terus kan dari Fanny game and 1 Hirara keeps dari on getting left open, game so 3. game 1, 2, 3, it's Iya. all about the assassin Bener. fights. Tapi emang Yeah, Finn's reminding Iya. him like, Nggak oh, apa-apa, you're tapi memang bro. sekarang kalau nggak She Fanny, asked you Hirara, about Fanny, your Hirara. job, not Dan Niall's job, bro. Why are you saying Emannya assassins? gimana tadi? So what did you do, Eman? Kayaknya kerjaan gue tadi mati aja sih, soalnya tadi banyak banget threatnya. Iya, dikejar I just terus. died a couple of times there. It was very, very tough because they kept on Teman-teman gue yang chasing main me. aja. But you know, Namun thank untuk goodness for balancing ya, my berarti other kan friends, sekarang my fast teammates. pace banget untuk jungler. Jalan sana, jalan sini, ada Fanny, ada Hirara, nggak bisa ketangkep. Lalu dari Eman sendiri gimana sih untuk untuk mengimbangi? Kalau kayak gitu susah banget sih It's very soalnya hard pressure-nya still, gede banget di samping because kan. there's a lot of pressure in the side lane. Gue kalah hero, So terus ada Fanny, I Hirara lost gitu, out on the kayak matchup. So nothing udah I could pasti do. kalah sih di It's laning-nya. kalau guaranteed ada loss begituan. when it comes to those Jadi matchups, apa man. yang So Eman I just have to persiapkan, take it harus as a goal laner. sabar atau fokus Yeah, I have to just dapetin be patient a lot of Harus main times di on the weak tower side, sih. weak side picks. main aman aja. Iya, main aman. Just play safe, play Dan safe, play safe, goal. kelihatan tadi di game kedua kalian udah sempat unggul Eman. Harus kalah di game kedua itu pukulan gak sih You untuk had to lose in game number 2. Was it a big shot? Too Sebenarnya big a itu shot? salah gue sih. No, it's my Makanya fault tadi kalah, a bit. I didn't play that ketangkap di well mid tadi. in game 2. Iya itu. Oh, jadi itu Because of the momen itu matchup. doang tuh? Apa? Hanya satu momen itu dan kebalik So you semuanya? think it was Iya, just soalnya that udah one legend moment banget, that turned things around? Yes. Lama banget responnya. We took Tapi too respon long to teman-teman respond ketika itu to a terjadi lot of the gimana? plays in game 2. Aman, tetap supportive sih mereka teman-teman gue. Yeah, but my Tetap team still supportive dan supports me, you mereka know, even bisa after I make bounce back mistakes. juga. Iya. Dan kalau ngeliat dari Finn. Lawan Onic lagi loh. Against Onic Ini udah again. minggu kedua langsung ketemu mereka. Apa This yang is kamu the langsung second time pikirkan tadi? or second week that you meet them again. You've met them a couple of times. What did you have prepared before the match? kecepatan sih. Grand final kecepatan. This is the Pressure-nya juga seperti grand an final early kah grand hari ini? finals is what Finn says. Ya lumayan. Lumayan. The pressure felt Dan like a grand bagaimana final too. kalian bisa menghadapinya dan How memenangkannya pula, Did you Vin? beat Onic this time? Kita udah sering lawan dia kan, jadi kayak We're used kita to udah going up against banyak them. kebaca gameplay dia lah. So we know how to Lumayan udah read their kebaca sih gameplay. gameplaynya. Jadi membaca think, gameplay yeah. Onic itu jadi salah satu We've kunci read kemenangan their gameplay kalian. quite well. Iya. Selain itu apa? Ada lagi nggak? What about, is there anything else? Gak ada sih, paling motivasi dari Ruben lah. Just a bit more motivation from Ruben too, you know, our Dan newly promoted coach. Motivasi apa yang paling kamu ingat, Vin, untuk hari ini? What did you remember from his motivation? His extra motivation? Nggak inget ternyata, guys. Vin. Apparently Finn doesn't remember. He's trying to think about it. Tetap humble aja katanya Stay humble, walaupun menang. stay humble, eh? Tetap humble. Tapi Vin, kita ngeliat hero yang kamu pilih, You itu picked begitu unik. you picked very unique Bisa heroes. bermain cover, You play bisa cover heroes main sometimes. healer, Obviously in game bisa 2 you play main game yang 1, game ngegas 3 on juga. healers, Gimana and sih you kamu play memutuskan initiator atau mungkin heroes when bersama it's coaching open. staff atau teman-teman? So what is it? Dari semuanya sih, kayak mikirin hero bagusnya di aku I apa think, gitu loh. Jadi ya gitulah. Okay, so it's just the best Flexible hero itu ya that berarti, he can Vin, ya? use for the team. Iya. Paling Are you that senang flexible, 3 hero Finn? yang Yes. kamu pick hari ini apa? What's your favorite hero out of Paling the 3 seneng heroes you picked? Rafaela. Rafaela. Kenapa Rafaela? Bisa ngidupin soalnya. Because I can respawn my player, Oke, bisa my menghidupkan teammate on dan Rafaela. hidup Bigetron seperti sedang jaya-jayanya nih. Eman, Come on. support spesial dong. There's a special support system here today, Kemenangan Aman. hari ini Very nih special ya, ada person yang for paling you. happy dong pastinya. You're very happy. Yeah, How happy are you? pasti. Yes, of Gimana, course, apa very yang ingin happy. kamu sampaikan ini? Support system What do you want to say to your support jauh-jauh system? dari That came Filipina. all the way from Philippines. Terima kasih. Bahasa Pilipin. Boleh. You want to speak Tagalog? Yeah. Thank you so much palagi sa pagsuporta sa akin simula nung una. Mahal na mahal kita. I love you. There you go. Apipi, Moreno You know what I mean, artiin, chat. You Moreno guys are artiin. Filipinos in the chat mainly. A lot. Moreno suruh artiin. Moreno. Artinya- Translate. artinya terima kasih He dan says nonton thank you. terus gitu ya, Mana? Is that what Aku you sayang said? kamu Yeah, banget lah katanya. He says, Iya. Eman says itu artinya he benar loves ya? her very Benar. much. Tapi Moreno balik W lagi ke Moreno. Moreno. He can speak Tagalog. Jawabannya Iya. apa tuh? Apa? Derby apa? Ada What nama derby? nggak What untuk derby is this pertemuan Bigetron kalian? Onic match? Give us a name. Apa? Tadi ada yang bilang champion derby. Champion bisa juga
derby. Ooh. derby Power Ranger kan. Karena Power Ranger Ranger merah derby. lawan Ranger kuning Because gitu. it's the Red Ranger versus the Yellow Ada Ranger. Ranger emas juga And kan. the Gold Ranger is Makanya casting. Jadi kayak derby Power Ranger So it's the seru deh. Power Atau enggak Ranger derby. derby No, we're not beras using ya. that, bro. Aduh, banyak nama derby-derby bisa kalian nanti voting ya di kolom Ya komentar. voting ya teman-teman semuanya ya di bawah ini. Asik, asik, asik. Ya. Tapi
dari 2-1 Big Troopers sudah happy banget. Kalian juga pastinya happy. Dan apa yang ingin kamu sampaikan dengan kemenangan ini Moreno? 2-1 dengan Selena Moreno. Thank you so much lah buat this match with your Selena as well. semua Big Troopers. Thank you to the Big Troopers. Semua Big Troopers sudah dukung kita terus. Thank you so much. Ingat aja ini cuma maraton remember, lah. Jadi it's a kayak marathon, perjalanan not a masih sprint, panjang, masih so sampai there's week still a 9, masih long ada way to playoff go. juga di Don't Surabaya. Jadi get too tolong tetap dukung confident. kita terus Just aja keep on sih. supporting us. Tiap minggunya. Terima kasih. Yes. Dukungan memang terus mengalir. Ada Bang Obi juga bersama dengan Big Troopers. Langsung saja berpesta di minggu kedua itu Bigatron. Give it up for Bigatron by Vitality. My goat, by the way. And that is it with the interview with Bigatron up on stage. But up on this desk, we have Shogun. How you doing? I'm doing good, doing good. So we had a question earlier on. What derby should it be called? I don't think it should be called a derby. They always beat us. You know, Bigatron always wins, so Not how is it a always, derby? bro. Not always. There was a time where it wasn't, right? Lately. I'm a Sonic, so, you know. It's okay. It's balanced. You're my goat. You know. We know this. All right, Shogun, first question. Why and how are you the kryptonite of Onic? It seems like every time Onic meets you, they just don't know what to do or they don't know how to beat you. I just don't really know about it, but just what you call this? Like focus on ourselves. That's all. Don't overthink too much. Don't overthink to the enemies. Just play like a boss. Damn. I like that. Like Coach Panda said, it's on my mind every time. That's all. Play like a boss. That's how you do it, bro. I want to ask you about the Selena Moreno though. Like, how does it feel like as a team when Selena locked by Moreno? Like, is the whole team just says, "Oh, we got this in the bag," or like, "Oh, this is gonna be so easy," or something like that? Because he never misses his arrows, man. Not just not the easy game, but like he is a beast, right? When he's using Selena, yes, we just support him and just convince him to pick you Selena. Like it's good. Whether it's not good in this game, but he's still using Selena like that. Okay, so even if it's not good, you guys still force him to play Selena because not forcing, but it's a good pick. But there's another good pick. But yes, it's good. Selena. Okay, there you go. So you prefer Selena still over the other picks, man. That was an incredible game 3. I think for us here on the desk, we want to ask what was the most difficult thing that you had to pass in the series, because game 2, it was, Onic winning, comeback, and game 1, game 3 was also late game victories for you. I think in game 2 we didn't maximize our early pressure, right? So because of our tempo is loosened up, so Onic came to farm and Onic came to like maximize our fault also in the objective team fight. So they're good at doing that, because we cannot do something like mistakes so much. I cannot. Just cannot. Almost a comeback again, game 3, but at least you were able to get the job done. Player of the match, though, by Infinity 50 Pro, it is Nael. Obviously, you've seen the votes, but game 1 with the Rora 14 kills. Game 2, it was a bit shaky for him. Game 3, 10 kills with the Fanny. What can you say about Nael and how he's able to recover from almost, a losable game, especially in game 2 and game 3? Nothing I can say so much about him. Like, he's so good when using assassins. So he deserved it. The player of the match. Okay. Just everybody in my team is deserved. Yeah. I don't You know. as well. You as well. I voted for you. 4 of them is very amazing. Oh. Hey, this guy's so humble. Yeah, Super humble king. Maybe that's why you're Coed's favorite. You know that, right? he told me in a podcast. But to follow up on the assassin meta, now you're unfortunately put into like really boring picks, quote unquote. I mean, compared to the previous meta where you were on Arlet, on Sora. Now you have to play Beleric, Uranus, and it's Beleric and Uranus, the only 2 heroes you played in the series. What do you think about that? It's okay. We just want to win. It's the best pick for the meta right now. So I'm not thinking about that too much, like the highlights or nothing. I just want to
just let my friends play like that. Okay. Just take the damage. How do you adapt to tanks after playing carries for so long? Because I think a lot of players struggle with that, right? When they're playing carries, when they play tanks, they don't do too well. But you play really well on everything. There's so much trial errors in this game. So the coaches is doing good on reviewing me, especially because I'm the that much hero that I don't use. So this meta is I'm using those kind of heroes. They doing good. Just just special. What do you say? Special task for me. Okay. But yeah. Continue. Okay. Well, do you prefer though playing these tanks, or do you prefer playing like the Yuzong, the Lapu Lapu, the Sora, the Arlet? You know, don't you miss them? I just I tell to Coach Kato, right? Just pick me anything you want. I just want to win. That's all. I love this lovely, guy's Shogun, mentality, man. dude. Super humble. Speaking of winning though, you guys gave Kyrie his signature hero 2 times. The Fanny, I believe in the first game and also the second game, the first 5 minutes he didn't get any kill. At one point, Kyrie was 0-3 as a Fanny. This is a Fanny that's been feared throughout all of Indonesia, but you guys were able to decode that. How were you guys able to do that in the early game? Because we can connect so much, I think. Because I don't know. I just don't know. Is there any kind of like special game plan or like special mindset you have or the team have? Maybe just that. Just connect. Don't overthink too much. I thought also like that. Just that's all. It's all instinct probably. Just play freely, right? Yeah. It seems like, again, for game 1, game 3, it was you guys on a support healer. It was a healer in the roam position. Is that just comfort for you guys now? Because in game 2, when it wasn't a support, it was a loss. It's been comfort, I think. Finn's Support, because BS is doing support back to season what? Back in MDL? Maybe, yeah. He's using Florin right there, so I think he's comfortable with his hero right now. Matilda, Rafaela as well, bringing everything together. But obviously the most important part is that you guys are able to beat Onic again in an official circuit, an MPL ID, after your win in the previous international tournament and in the MPL ID Scene 17 Grand Finals. Do you guys see yourselves now as the front runners? And how do you keep yourself humble and composed when, you know, everyone knows that you guys are the favorites now? Like, it's gonna be a new experience because you guys were the ones to put Bigatron internationally in the map. You guys qualified for their first international ever. For me, it's just I don't like the defending champions title. I just love the way that we say that we want to hunt more like that. We don't want to defend, but we want to hunt more. That's all. Yeah, I just love the title that not the title that. Mentality. Yeah. Okay. Now I want to ask you a question after the series. First of all, do you expect to meet this team again in the grand finals, or is there any other teams out there that came close to the way you guys are playing currently? There's many teams. I think there are all improving so much because of the meta, and they progressing so much. I think so. Everybody could be there. Everybody could be there. This is just something that I've noticed as a Bigatron fan, you know. Go on. In finals, from MPL ID to the last international, you always seem to prefer the white jersey over the red one. It's kind of like a mental thing. Like, you guys think the white jersey gives you more luck? Firstly, we didn't apa ya? You didn't plan it? Yeah, we didn't plan because we are home, right, in first on season 17 in versus Evos. And then white. Yeah. Why cannot we do white? On the first game on the international, we use red. So why? Like that. Because there's no rules, right? Yeah. So just white. It could be our charm, maybe lucky charm, or just nothing. Yeah. Or just nothing. Could be nothing. Could be nothing. Could be Could nothing. just be, you know, superstitious. Yeah. But obviously, the last question, Shogun. We had an interview with Chidera earlier on, but just quickly, yes or no? Do you think this is the final boss derby? Onic and Bigatron? I don't
know. He doesn't know. But hey, we'll close it out with Shogun. Thank you so much, Shogun. We'll see you after this because we have Geek Fam against Evos after this. Stay tuned in MPL ID Season 18. Terus ke arah puncak tertinggi, ku takkan berhenti. Hanya cultured by Todak. Di tim yang paling susah itu nyatuin semua di tengah perubahan yang nggak ada habisnya. Kami bukan lemah, kami cuma belum searah. Menang atau kalah itu biasa, tapi ingat satu hal, kita itu keluarga. Waktunya konsisten saling percaya. Sejak kapan Navari jadi CEO? Hah? Lalu dia Ming, mending lihat ini. Yang ini murahnya beneran, bantu kita naik level barengan.
mempunyai cerita. Dan semua orang ingin menjadi pahlawan dalam cerita itu. Menjadi seorang pahlawan bukan hanya sekedar menang perang, namun mampu mencari modal untuk berperang. Oke. Hanya modal gold. Pet sekarang modal gold gampang kena comeback. Pahlawan itu butuh pengalaman. Pengalaman berseason-season adalah hal paling berharga. Alah, pemain tua, mekanik tua, masih ya main raja-rajaan. Orang bilang gue jadi pahlawan cuma karena hoki. Gak gitu bro. Masihkah hoki? Hoki, faktanya gimana? Untuk menjadi pahlawan, harus bermental baja biar bisa menghadapi segala kondisi. Mental baja? Berarti gue udah bisa jadi pahlawannya dong. Gue baru masuk aja, udah dapat Rookie of the Season. Sebagai anak baru, gue udah cukup hebat kan? Hebat kata lu, dalam hal apa? Kill banyak. Untuk bisa memberikan itu, perlu sosok pahlawan. Kalau sosok itu nggak ada, tim lu nggak bisa apa-apa. Hah? Cut. Lani doang, hanya bikin mati konyol. Masa pahlawan kayak gitu? Kita juga harus bisa menjaga tempo, agar semua bisa berjalan dengan lancar. Lah, talent gue kemana? Kak, cukup kak? Oke, thank you. Gagal lagi jadi pahlawan di MSC. Ah, iya ya. Keburu pensi nih. Tapi, setidaknya gue masih di atas lo. Oke doang lo itu mah. Season ini, nggak akan semudah itu. Yo, mulai syuting. Nih, baca dulu. Loh, kok lu jadi Estrada, Man? Magang, Mor. Wih, serius kita bakal main di sini? Yes, approve. Kalau emang di sini, akan lebih pantas buat ngebuktiin siapa pahlawannya. Persiapan kita cukup. Kita berpengalaman. Kita harus sesuai target. Kita punya mental. Kita nggak butuh waktu lama. Kita memiliki inisiasi. Kita bisa mengatur tempo. Kita punya banyak cara. Kita yang ngatur permainannya. Mari kita lihat siapa yang pantas. Cultured by Todak.
Di tim yang paling susah itu nyatuin semua di tengah perubahan yang nggak ada habisnya. Kami bukan lemah, kami cuma belum searah. Menang atau kalah itu biasa, tapi ingat satu hal, kita itu keluarga. Waktunya konsisten saling percaya. Sejak kapan Navari jadi CEO? Hah? Lalu diam, Ming. Mending lihat ini. Yang ini murahnya beneran. Bantu kita naik level barengan. Divine judgment! Witness the power of pure lightning! All that lies below is under my vigil. Semua perjalanan mempunyai cerita. Dan semua orang ingin menjadi pahlawan dalam cerita itu. Menjadi seorang pahlawan bukan hanya sekedar menang perang, namun mampu mencari modal untuk berperang. Oke. Hanya modal gold. Pet sekarang modal gold gampang kena comeback. Pahlawan itu butuh pengalaman. Pengalaman berseason-season adalah hal paling berharga. Alah, pemain tua, mekanik tua, masih ya main raja-rajaan. Orang bilang gue jadi pahlawan cuma karena hoki. Gak gitu, bro. Masihkah hoki? Hoki, faktanya gimana? Untuk menjadi pahlawan, harus bermental baja biar bisa menghadapi segala kondisi. Mental baja? Berarti gue udah bisa jadi pahlawannya dong. Gue baru masuk aja, udah dapat Rookie of the Season. Sebagai anak baru, gue udah cukup hebat kan? Hebat kata lu, dalam hal apa? Kill banyak. Untuk bisa memberikan itu, perlu sosok pahlawan. Kalau sosok itu nggak ada, tim lu nggak bisa apa-apa. Hah? Cut. Lani doang, hanya bikin mati konyol. Masa pahlawan kayak gitu? Kita juga harus bisa menjaga tempo, agar semua bisa berjalan dengan lancar. Lah, talent gue kemana? Kak, cukup kak? Oke, thank you. Gagal lagi jadi pahlawan di MSC. Ah, iya ya. Keburu pe. Tapi, setidaknya gue masih di atas lo. Oke doang lo itu mah. Season ini, nggak akan semudah itu. Yo, mulai syuting. Nih, baca dulu. Loh, kok lu jadi Estrada, Man? Magang, Mor. Wih, serius kita bakal main di sini? Yes, approve. Kalau emang di sini, akan lebih pantas buat ngebuktiin siapa pahlawannya. Persiapan kita cukup.
berpengalaman. Kita harus sesuai target. Kita punya mental. Kita nggak butuh waktu lama. Kita memiliki inisiasi. Kita bisa mengatur tempo. Kita punya banyak cara. Kita yang ngatur permainannya. Mari kita lihat siapa yang pantas. Cultured by Todak.
Arena, Jakarta. MPL Indonesia Season 18 is powered by Muta. Supported by Esports Federation of Indonesia. Presented by official gaming phone, Infinix. Official e-wallet, GoPay. Official gaming chair, Toda. Partner in esports, Aqua, Telkomsel, KAYOU, IndiHome. Good time, so good. We own this. Masuklah kita ke dalam match penutupan di minggu yang kedua MPL Indonesia Season 18. Tim-tim masih berjuang untuk mendapatkan kemenangan. Khususnya kedua tim yang akan menutup match kita. Di mana akan ada Geek Fam yang sedang mencari kemenangan match point pertama mereka. Sementara dari EVOS pun, mereka memang memulai liga ini dengan penuh perkasa. 2-0 mereka dapatkan, tapi setelahnya mereka harus terpuruk dan mendapatkan posisi yang di ambang batas. Posisi ke-6 bukan menjadi tempat yang ingin mereka tempati. Formula baru masih ada racikan yang harus mereka matangkan. Dan mengingat kematangan dari kedua tim ini, semuanya jadi bertanya-tanya bagaimana mereka akan menjawab satu sama lain. Geek Fam dengan 0 kemenangan match, mereka masih ingin membuktikan diri. Dan kita pun melihat bagaimana mereka berusaha di setiap matchnya. 2-1, 2-1, 2-1, semua match mereka berusaha, namun usaha itu belum cukup. Masih ada hal yang harus mereka perjuangkan. Kita melihat bagaimana Kensiski sebagai tumpuan utama pun begitu keras untuk memperjuangkan kemenangan. Dan dilihat dari tim EVOS pun, mereka sama-sama ingin berjuang mengamankan poin selanjutnya pula. Seperti apa pertarungan dari kedua tim ini? Karena siapa yang tidak ingin menutup match, menutup minggu yang kedua dengan senyuman? Akankah Geek Fam bisa mendapatkan match perdana mereka untuk kemenangan perdana ini? Dan apakah EVOS bisa bangkit kembali? Mari kita sambut match penutupan di minggu yang kedua MPL Indonesia Season 18. We own this. After a grueling match 2, Onic against Bigatron, it was front to back. Back and forth game. It was insane. Obviously, Bigatron are the ones to win it. We're gonna enter the last day to finally welcome EVOS against Geek Fam in what could be a make or break it game for Geek Fam and for EVOS too. So if we realize, Mirko and Chef Fam, how are you feeling heading into this game? Now I'm feeling very good because there is a good chance that this is gonna be a 0-4 start for Geek Fam, just like Dewa United. And crazy enough, the first 3 games, or the first 3 match, the way we lost, 1-2, 1-2, 1-2. Ooh. Are you serious? Are you serious right now? No, he doesn't look very happy. Okay, I just want to tell you guys back at home who are watching this after that banger, BTR Onic, you guys are right here. I want you guys to bring it all the way down, right? Because do not expect that level of execution or drafts here. We're going to see my GOAT Aldo versus my GOAT Airpong. A lot of respect there, but they're both very low on morale. So, again, they're fighting at the lower half of the standings right now. So, obviously, going to be very different. Honest topic voting by Infinix 50-50 Pro. What does Geek need to do to win against EVOS? A, play more calculated. B, limit Albert's farming space. Or C, win the gold lane matchup. Personally, I think all of these options are way too general, but C seems to be a promising approach because Adelan hasn't been performing to his best. What do you think, Chef? I would go with option D and drink more coffee. What the hell is this morale, bro? Look at this. I mean, from the looks of it. I literally told you that the morale was low, bro. Chevin, cut them some slack. It's like the last match of today. It's 8 in the evening. Whoa. Okay. What you saw? No. So let's actually talk about the audience topic voting by Infinix GT50 Pro. Okay. I gotta pull it up again in the VOD to see what was actually
the options there because I missed it out completely. I believe A was play more calculatively. Yeah. And I think I agree with that, especially with the way they use this Barats, man. Because these two teams, you know, they have something in common. They are Barats-centric. Well, Barat-centric. Yeah. That is actually true. Both force Barats and both are... They have a thing for Barats, okay? They love dinosaurs. Unfortunately, though, Marcel's Barats so far has been very, very questionable. Meanwhile, Randy's Barats, despite the losses that EVOS has experienced, has been a bit more calculative, just like option A earlier. But throughout all of that downfall, throughout all of that negativity. Fam. Okay. What? Yeah, go on. What's so funny? Okay. Oh. There is a silver lining. That is Kanziski. This guy is not the guy that I expect to be popping off out of all the Geek Fam players this season to start the season. Especially with how well Nazara and Marcel was playing in the playoffs, you know, in the second half of the season. I thought they were going to be the stars, but now it's Kanziski. Number 1 in total kills. Well, maybe they play more games. No. Number 1 in kill per game. So it's an average per game. So he is, by numbers, the most lethal marksman out there. Hey. Unfortunately, that lethality does not translate to wins. It's insane. Like, Kenziski has always been the consistent, I'd say, puzzle piece of Geek Fam. It's been very, very solid all throughout. Just take a look at this big test we have by our official gaming phone. GT Pro buy in the home by Talcum Stall. A lot of buys over there, but no buys for Kenziski because so far he's been doing well. Yeah, a lot of highs from him, saying hi to his Golian counterparts. But in front of him stands Erlan. And I would say, Mirko, as much as you glaze him, as much as I glaze him too, I thought it was going to be so promising. This season has not been the best start for him. Listen, Eman didn't win his first season in NPL. It took him a while. So in 13 he joined, first place regular season, lost. 14, 15, 16, all passed by, lost. 17, bang. 18, 19, 20, bang. So what I'm saying is Erlan needs to wait for the Bigatron reign to be over. Okay. I thought you would say that Erlan needs to wait for Bigatron to call him so they can start winning. He's my boy, but Eman's my goat. There are levels to this game, Erlan. Alright, let's take a look at this gameplay. And Geek Fam is showing levels to BTR early on how the game should be played. Let me have my moment. Let me have my moment. Go on, go on. No one's stopping you. So, yeah, despite the win against BTR, you might think, oh, they defeated the #1 team in NPL currently. No, this is a 22-minute game with a completely winning draft against a Cho Gold, against an Avaria like this. So it should be much easier for Geek Fam, but somehow, some way, the calculation or the execution was so bad, and the game prolongs to 22 minutes. And throughout all that, we said earlier, Kanziski has been pretty good. This throughout play against Andoyu, I thought this was the moment where Geek Fam is supposed to secure the first victory in the season until we might see the moment after this. Oh, never mind. Thank you, production, for not showing me that. Marcel throws a Belleric, a full HP Belleric towards his own team and expended the flicker with that. Okay, so now we've made the consensus that both XP laners aren't performing to their best. Do you think it's because of the shift of the meta? Because back then, Randy and Marcel are well known for, you know, the carry XPs, the Lapus, and all that. Do you think it's the failure of adjustment from both XP laners? I think Randy actually adjusted decent enough on the Barats. I haven't seen, maybe I forgot the matches that Randy was playing. Maybe that's a bad thing too. You know, the fact that I didn't really see him. But for Marcel especially, we call him Lethal L for a reason. He is lethal on this damage, dealing XP. For example, Paquito, you know, Arlot, Sora. If you play around it, Sora, Lapu. It's not really meta anymore. So now you gotta find another way to actually win out the game. And it's through Nazara and also Kanziski. Those two are actually decent. They're very good, bro. Especially Kanziski. Nazara, the Lord Steals and all that. He's good. He was really good. So I don't really get what is wrong with Geek Fam aside from the draft has been, I'm sorry, Airpong, you're my boy, but I don't know. I agree. I agree with you. I think the drafts have been very lackluster, and it's been the same for our boy Aldo. Aldo, come on, man. Lock in. As we welcome the 5 Tigers that will take on the stage Randy, Albert, Riza, Mueza, and Erlan. With 3 on W sent down to MDL, it's Riza's time to shine.
Here we go. The White Tigers of MPLID reformed, refined. Now with the new lineup, back at it again. Will they be able to get a win? Putting them at 2-2. This is EVOS. New ammunition has been deployed for the White Tigers with the same pillars. Mueza and also Riza, the two mid duo with Albert as the star of the show. Meanwhile for Geek Fam. Still the same 5 players again. But will they be able to tackle their problems that have been looming past them at the start of the season? Marcel, Nazara, Aboy, Adi, TZ, and Kenziski ready to take on the White Tigers. There's been a system breach. The man who's been standing up tall even when the team has fallen, Kenziski. Can he carry the team back to their glory days, back to their winning ways? Audi, TZ, Aboy, Marcel, and Nazara, the two promising talents here to back him up. This is Geek Fam. Third place once again in the Velodrome for the third time. A lot of people, a lot of other teams might celebrate that, but Geek Fam, it has to stop. It has to stop. The standard is not like this. Yes, the war crime general is no longer here, but still, you gotta do it somehow, some way, man. The way they're playing, it will stop, but it will not be a top 3 finish. They might stop. They might end up 6. Who knows? Or 7. Yeah. Or 7. Or 8. 8 too. Or 9. One thing Geek Fam has over the coaching staff of EVOS, though, they got more inches. Yep. So, I mean, technically, Aldo has more inches. If you don't just count vertical. Oh, okay. I thought you were gonna keep it subtle, but all right. All right. Listen, all right. he's our boy. That's the only guy we can actually like kind of diss. That's true. Because there's like, that's our boy. That's true. We have extra points with him because he can't be like, I hate you. We can, but like we're cool. You know. I've seen it firsthand too. Yeah. He's been. You've seen it firsthand. What do you mean? Yeah, without all the clothes. Hey. Wait. What was supposed to mean, Jevin? I was gonna say fabrics, but fabrics. What the heck? That's the way to focus, but honestly voting by the GT50 Pro results Okay, are that's out. a blunder. It's B, limit Albert's farming space as the most voted option. But how do you even limit his farming space, right? Winning the tempo, winning the mid-prio. Getting a better matchup in the jungle too. And that is hard at this point. You gotta consider that Albert can also play the Fanny as well. And that's also a tempo hero. Currently, the Hirara and Paquito is topping the chart in terms of the jungle, but other heroes out there can still keep up with momentum in terms of just farming. Hell, Nolan and Yeast and Shin can actually keep up with Hirara and Paquito if you want to play it a bit slow. So, I don't know if the jungle matchup should be the focus, but Albert in-game should be the focus. Maximum focus now for Geek Fam towards Albert. By the way, who has been performing as expected, right? Consistent with EVOS. But the man on your screen, Adi TZ. Kaja. How would you rate his performance so far with his comeback? I would rate it. Okay, let's throw away the record or like the winless form of Geek Fam. I think I would rate it at least a solid, maybe 7.2 out of 10. Okay. It might seem low for all of you guys out there, but 7.2 for me is pretty high. But we're gonna look at the top 5 roamer total assists though. Topping the chart is Fane. A man. A man. A fleet. A fleet. What else? A trick. How do you remember that? I watched it twice. Shout outs to he doesn't need a shout out, never mind. You He know, should be shouting us out. Yeah, that's true. Okay, by the way, 4th and 5th was Audi TC and also Moises, so that's really why the statistics was brought up, because those two are, in terms of statistics, is pretty decent. But we're gonna take a look at the keys to victory though by Infinix GT50 Pro for Geek Fam. The mid-trio plays aggressively to limit Albert's movement. I would agree with that. And through RTTZ's very heavy tempo movement with the chips, with the Kaja, and with all the heroes that he played, especially the pickoffs, I think that should be feasible. Especially with the form that Moisa currently has. I'm not really sure if EVOS can actually deter that. Meanwhile, second one is maximize RTTZ's something. We're gonna move on to the third one though. Give consistency farming space and maximize his
potential. It could go two ways. You can play the early game like a Brody and play through him. That might be the plan A right here from now on, because how good Kaczynski right now is. But they could go for plan B and just total in the base with the Moskov and Ravaria. Yeah. Just recreate Navi's Haram Ball. Haram Ball. With Why Not. Yep, Why Not Arteta. Yeah. Meanwhile, for Coach Aldo, keys the victory in Phoenix GT50 Pro. Give Albert an assassin as EVOS' main spearhead. Especially those Paquito and also Hirara. Albert has been very, very good at it. And that is putting it lightly. Still one of the best junglers in Indonesia, and you have to play through your stars. You have to play through the winning condition, the guaranteed player that's going to pop up. Meanwhile, second one, prioritize objectives and play more calculated. This is also EVOS' DNA ever since season 17. Those clean PH-like movements should be the main focus for EVOS. You can play a bit more fast with the tempo, but still, you got to secure the objectives. Be wary of Coach Airpong's cheese drafts. Unfortunately, though, the cheese drafts are cheesing geek from themselves. It's my cheese, you'll say. But hey, may I say, it's I'd say it's a bit peculiar to see Aldo up on stage after I've known him. That's right? why, yeah. You know what I mean? It feels like it feels very peculiar. It's hard to put it to words, but let's see if he's able to cook or overcook things as we take a look at the drafts. Dangerous Grass will be the shifting map in Phoenix GT50 Pro. Let's bring you this draft Novaria Paquito ban. Almost similar to what Onic brought upon against Bigatron by Vitality in the second game. Vâng, xin chào mừng toàn thể quý vị và các bạn, chúng ta cùng nhau tới với cả cặp thi đấu cuối cùng của buổi co-stream ngày hôm nay. Đó là ở một trận đấu của khuôn khổ giải đấu MPL Indonesia season 18 giữa hai đội tuyển là EVOS cũng như là Geekfarm. Hai đội tuyển cũng đang có rất nhiều người hâm mộ và cũng rất được cái sự quan tâm của cộng đồng ở khu vực Việt Nam cũng như là ở Indonesia. Vâng, đây là một cái trận đấu của hai đội tuyển cũng không có cho mình một cái phong độ quá là cao ở trong mùa giải trước. Còn ở mùa giải này thì chúng ta mới chỉ trải qua một tuần thi đấu thôi nên cũng chưa thể nào chứng kiến được hết sức mạnh của họ được. Vậy nên chúng ta rất khó để dự đoán được rằng ai sẽ là kẻ mạnh hơn, ai sẽ là chiếu dưới ở trong ván thi đấu này. Bước về ván thi đấu đầu tiên thì chúng ta sẽ đến với map bụi cỏ nguy hiểm. Và bên phía của team Geek họ cấm đi cho mình 3 vị tướng, đó là con bài Novaria, Paquito cùng với đó là Glue. Glue thì dạo này bị cấm khá là nhiều vì cái cơ bản là tôi không có đáng sợ con này lắm, mà tôi chỉ ghét cái skin Patrick của nó thôi. Nhìn hơi cho nó gợi đòn, hơi gợi đòn quá, vậy cho nên là việc cấm đi để không nhìn thấy Patrick ở một trận đấu cũng là một điều khá là dễ hiểu và thôi. Còn bên phía của team EVOS Legend họ cấm vào cho mình đó là một con bài Raya, Chip cùng với đó Atlas. Cấm tính ra ở trong cái phase cấm đầu tiên này thì mới chỉ cấm đi cho mình khoảng tầm 4 vị tướng power pick và thôi, còn lại thả ra rất là nhiều. Và không cấm đi Marcel thì chắc chắn sẽ có Marcel được pick ở giai đoạn đầu tiên rồi. Marcel chắc chắn độ ưu tiên của con bài này sẽ cao hơn Hirara là rất nhiều. Và bây giờ thì bên kia sẽ còn Barret và Hirara, nhưng mà họ lại pick cho mình Melissa trước cơ. Một xạ thủ đang cực kỳ mạnh ở trong bên đây hiện tại đi, có thể sánh ngang hoặc hơn so với đó Claude. Và Hirara là cái tên tiếp theo ở bên phía EVOS Legends họ chọn vào. Chính xác rồi, chúng ta có thể thấy được rằng Melissa xuất hiện khá nhiều ở trong giai đoạn đầu trận đấu, chính xác là ở trong giai đoạn những lượt lựa chọn ưu tiên, khi mà cô nàng này sẽ đảm bảo được một lượng sát thương về giai đoạn cuối trận sẽ là cực kỳ ổn định dành cho những đội tuyển có thể sử dụng cô nàng. Và tôi thấy nhiều trận đấu họ còn cấm đi cả Melissa cơ, bởi cái khả năng gây sát thương của cô nàng ở thời hiện tại vẫn đang là ổn định, nếu không muốn nói là một trong những xạ thủ cuối game ổn định nhất. Không có một vị tướng nào có thể sử dụng cái bộ kỹ năng của mình để bắn cùng lúc tới 5 mục tiêu tối đa về lý thuyết cả. Nhưng Melissa làm được điều đó với cái con mút đồ của mình, mà lại và an toàn nữa. Một cách cũng rất an toàn cơ. Tầm tấn công có thể bắn mục tiêu khác nhưng mút đồ tấn công cả 5 người, khiến cho Melissa cũng có thể nói là đang dần dần được quay trở lại. Và lượng hồi chiêu của cô nàng tới từ chiếc thứ nhất cũng đã bị giảm đi trong những phiên bản cập nhật mới nhất, khiến cho cô nàng có thể cơ động hơn và không còn phụ thuộc vào quá nhiều cái khả năng di chuyển của người chơi nữa. Vâng, và Uranus cùng với đó là Eldora là hai cái tên tiếp theo mà bên phía của Geekfarm lựa chọn vào. Các sát tướng chống chịu cũng như là gây sát thương đang cực kỳ khó chịu bên phía team Geek đã được hình thành. Còn bên phía của team EVOS, họ sau khi có cho mình Hirara thì bây giờ sẽ có một Rafaela. Và tôi nghĩ rằng con Rafaela này phải đi đường giữa. Cái cặp đôi Rafaela cùng Hirara đi đường giữa và rừng như thế này là một cặp đôi mà chúng ta đã thấy rất là nhiều rồi và tạo ra một thể đánh cực kỳ mạnh mẽ.
Chúng ta cùng bàn lại một chút về con bài Melissa. Dạo gần đây, đây là một trong những cái vị tướng mà cũng đã được sử dụng để có thể là first pick ở bên xanh, là chứng tỏ được rằng đây là chất tướng xạ thủ mạnh mẽ như thế nào. Nói về cái khả năng gây sát thương đa mục tiêu trong giao tranh thì Cloud cũng có khả năng đó, nhưng Cloud buộc phải lao thẳng vào giao tranh thì mới có khả năng gây sát thương được. Và một điều của Cloud là trong một nhịp bắn, Cloud chỉ có thể bắn tối đa được 2 mục tiêu mà thôi. Nhưng Melissa thì khác, Melissa vừa có tầm bắn rất là xa. Còn Melissa mà cái liên kết được với cái chiêu 2 của mình, con bút đồ, thì một lần bắn của Melissa hoàn có thể đủ gây sát thương đến cả 5 mục tiêu. Và cho nên khả năng gây sát thương của Melissa để mà so sánh với Cloud chắc chắn sẽ là nhanh rất nhiều rồi. Chỉ có thua Cloud ở khả năng cơ động mà thôi. Cơ động Cloud thì cái là ở khoảng cách nào anh ta có thể dịch chuyển với đa chiều của mình được. Còn Melissa đồng ý rằng cái chiêu 1 của cô nàng này có khả năng hồi chiêu rất là nhanh. Theo như tôi nhớ không nhầm thì cuối game chỉ khoảng tầm 3 giây thôi. 3 giây thì đã có thể lướt một lần rồi. Nhưng mà cái vấn đề đặt ra là chiêu này có khoảng khá là ngắn và nó cũng sẽ chỉ di chuyển được một đoạn mà thôi, chứ không thể nào linh hoạt được giống như Cloud được. Cho nên là ngày xưa thì Melissa mới không được ưu tiên, nhưng bây giờ đây khi mà sức mạnh được tăng lên rồi thì đây là một vị tướng đang rất ưa chuộng ở trong MPL Indonesia. Và quay trở lại ván thi đấu này thì bên phía của team Evote họ cấm về 2 vị trí, đó là Nolan cùng với đó là con bài Hurley. Khi mà người sẽ đi đường bên phía của team Gách họ chưa có cho mình đó là một lựa chọn đi đường nào cả. Selena là cái tiếp theo được cấm đi, và tôi nghĩ rằng bên phía của team Gách họ sẽ tiếp tục cấm vào một vị trí pháp sư mà thôi, bởi vì họ vẫn sẽ luôn nghĩ rằng con bài Rafaela sẽ là một vị trí đi được đạo đường. Mặc dù đây là một chất tướng có thể đi 2 lên thoải mái, cũng chưa thể nào chốt được rằng đây sẽ là vị trí đi đường nào. Chính xác là như vậy rồi, Rafaela hoàn toàn có thể mang đi khu vực đảo đường và thay vào đó là một vị trí pháp sư đủ mạnh ở thế bên này. Chúng ta vẫn còn đó là YV, Jusin thì dạo này hơi ít thấy, nhưng YV vẫn còn đó, và những vị trí pháp sư khác mạnh mẽ khi mà có được cho mình một cái thế đánh đủ ổn vẫn còn ở đó, và Rafaela có thể sử dụng lại khu vực đi đường đảo đường. Và lượt cấm cuối cùng mà chúng ta có thể thấy được chốt tới từ bên phía của team xanh, đó là Barat đã bị cấm đi tới từ các thành viên của Geek Farm. Còn trong khi đó thì Beleric, một vị trí có thể nói là rất khó đoán đến hiện tại. Anh ta có thể mang lên khu vực đường kinh nghiệm cũng được, mà mang đi đảo đường để phục vụ cho một cái lối chơi sử dụng con bài Rafaela đi mid cũng có thể là được, tới từ vị trí của các thành viên đó là Evote Legend. Vâng, vẫn đang là một cái bài đánh rất là mở đến từ Evote mà chúng ta chưa thể biết được rằng những vị tướng này sẽ đi đường nào. Chứ chúng ta bây giờ phải chờ tới cái vị trí cuối cùng mà bên phía team Evote pick thì chúng ta mới biết được thực sự là Beneric và Rafaela sẽ được dụng ở vị trí nào cơ. Rất là khó dành cho bên phía của team Geek để có thể dự đoán được đối phương sẽ làm gì. Và bây giờ sẽ là 2 lượt pick cuối cùng của họ. Những nhịp đếm thì cũng đã tới rồi, và bây giờ thì sẽ là người chơi đi rừng cùng với đó là xạ thủ của họ. Cloud sẽ được lựa chọn để đi với đó là Melissa. Và người chơi đi rừng của họ sẽ là cái tên nào đây? Đó là một con bài Fanny. Vâng, đây sẽ là trận thi đấu thứ 4 liên tiếp mà con bài Fanny được sử dụng rồi, chứng tỏ được rằng đây là một vị tướng không còn được quá ưu tiên ở trong cái mùa giải này nữa, khi mà trên bàn cấm rất ít khi xuất hiện ở Fanny, và những người chơi đi rừng ở những đội tuyển chuyên nghiệp họ cũng đang không quá ưu tiên vào Fanny nữa. Trong ván thi đấu vừa rồi chúng ta thấy ngoại trừ Nael thì anh chàng Kyrie sử dụng Fanny cũng không có cho mình một tác dụng nào cả. Còn để anh chàng Nael phải dạy được cho anh chàng Kyrie sử dụng Fanny như thế nào thì ván thi đấu này người chơi đi rừng bên phía của team Geek liệu có thể tận dụng được sức mạnh của con bài Fanny đấy không? Bởi vì đây là một chất tướng rất mạnh, nhưng chỉ mạnh khi đánh ở một cái thế mà người chơi đi rừng này có một cái thế rất là bay và có thể xử lý rất là chính xác. Chứ còn nếu như mà sử dụng con bài Fanny ăn chay và không tận dụng được sức mạnh của nó thì đây không khác gì là một bài chấp người cả. Chính xác là như vậy rồi. Và ở trong thi đấu này thì có lẽ như họ cũng đã tính toán đến việc là có sử dụng con bài Fanny trước để và hạn chế đi được phần nào cái sức mạnh mà đối phương có thể ngăn cản được. Thì chúng ta có thể thấy được rằng là chỉ có một vị trí của cô nàng Ruby thôi là họa may có thể ngăn cản được, khi chính xác là vị trí của Fanny bay vào một cách quá thoải mái. Còn những hiệu ứng khống chế khác cùng làm chúng ta có thể kể đến được cái Cesera của Melissa sẽ giúp cho Fanny, sẽ khiến cho Fanny khó chơi hơn một chút thôi. Và một lựa chọn Fanny cũng thật sự là khó đoán tới từ bên phía của Quý Phạm. Tôi đánh giá là vẫn còn nhiều vị trí sát thủ khác nhưng họ bỏ qua đó là cô nàng Fanny khi đối đầu với cả Hiara. Và xem trận này Nazara sẽ làm như thế nào để đối đầu với cả một con bài đó là Hiara ở trong tay của anh chàng Albert đây. Thật sự rất khó đoán thưa quý vị và các bạn. Và trận thi đấu cuối cùng, cặp thi đấu cuối cùng của ngày hôm nay của chúng ta, vâng, vừa vào định chào câu cho nó phấn khởi thì lại pau mất rồi. Chưa kịp nói gì cả thì đã pau rồi. Nhưng mà hình như cái pau này đơn giản thôi, hình như chữa xong rồi thì phải. Không đơn giản chút nào cả, chuyển về màn hình chờ mất rồi. Và có lẽ rằng có một chút lỗi kỹ thuật gì đó khiến cho giải đấu chưa thể diễn ra. Vậy thì chúng ta chỉ còn biết ngồi phân tích những cái đội hình mà họ đã pick thôi. Vừa nãy thì anh HK
anh ngồi cạnh tôi đây, anh ta đã có một cái suy đoán rằng là bên phía đội hình của Evote khó để có thể khắc chế được Fanny. Thực ra thì như anh Hakai đang quên rằng trong ván thi đấu trước anh chàng Sam đã khắc chế Fanny như thế nào được không ạ? Lấy cho mình cái thần rừng nổi giận đến từ Bedoric. Vâng. Thì bây giờ trong ván thi đấu này thì bên phía của đối phương cũng có Bedoric thì có thể khắc chế được con bài Fanny một cách khá là dễ khi mà anh chàng Fanny không biết câu chiêu thôi. Chứ nay em mà thi đấu trước thì anh ta câu chiêu đến từ anh chàng Sam vô cùng là dễ dàng với cái đu dây cắp thép của mình. Còn ván thi đấu này thì chưa thể lường trước được rằng là người chơi đi rừng bên phía của team Geek sẽ vận hành con bài Fanny này như thế nào. Nhưng mà ít nhất thì bây giờ chúng ta có thể dự đoán trước được một kèo đấu, đó là ở đường vàng khi mà Melissa đối đầu Cloud. Mặc dù là đầu game thì sát thương đến từ cả hai vị trí này cũng không phải là quá nhiều đâu, nhưng tôi về đoạn cuối game tôi vẫn sẽ đánh giá con bài Melissa là tốt hơn khá là nhiều so với Docklot. Và đây rồi, ván thi đấu đã được quay trở lại. Khu vực đường giữa thì đang có những pha giao tranh ở đầu game tương đối nhẹ nhàng mà thôi. Riza mất khá nhiều máu để đóng bằng được 2 thành viên, nhưng bây giờ thì Riza đã có cho mình đó là lượng chiêu cấp thứ 2, nên chắc chắn rằng lượng máu đến từ bên phía của team Evote họ không phải lo lắng gì cả. Và bây giờ sẽ là khu vực đi rừng đang chiến đến khu đường vàng thì lại quay về rừng ngay, không cho chúng ta xem một chút gì cả, nhưng đang cướp đi cho mình đó là con cua này. Và bây giờ lấy được thành công cho mình đó là con cỏ tung tăng dành cho anh chàng Albert. Mất đi cho mình không cần phải trừng phạt mà anh ta vẫn có thể giữ được cho mình con cỏ tung tăng này, vẫn phải là một chút lợi thế cho Hira giai đoạn đầu game khi mà so sánh với người đối phương Nazara ở khu vực đi rừng của mình. Sao là như vậy rồi, với cái tận dụng cái sức mạnh của mình, nhưng chúng ta thể thấy được rằng một con bài Rafaela đi đường rất khổ nhá, nếu có thể nói là quá áp lực tới từ vị trí của Rora trong tay của anh chàng Boy. Bởi dù sao thì Boy cũng có một lượng sát thương được bổ sung ở đầu trận từ cái nội tại của mình, cũng như cái chiêu một gần như liên tục. Còn trong cái đó thì khu vực đường trên đây là một kèo tôi ra là kèo hòa thôi, Uranus sẽ lợi thế hơn trong cuộc di chuyển. Còn đâu về giai đoạn hiệu khống chế và câu kéo thì Ruby vẫn có những cái lợi thế nhất định. AudiTG ở đây thì cặp đôi đường giữa của Geek họ đang lợi thế hơn bởi khả năng gây sát thương của mình. Còn Nazara tôi thấy sau tiếng bay này tôi cũng chưa tìm được vào ai cả, tôi đang thấy hơi nghi hoặc vào vị trí của người chơi đi rừng này thôi. Nhưng mà chúng ta hãy cùng nhau chờ đón con rùa đầu tiên sẽ xuất hiện trong khoảng 10 giây nữa mà thôi. Mueza ở đây đã bị cấu lên cho mình một lượng máu là tương đối đáng kể rồi. Nazara cùng với cả Marcel có được cho mình đó là cấp độ 4 để sẵn sàng cho con rùa đầu tiên. Albert cũng là như vậy, muốn ra cứa vị trí của anh chàng Mueza nhưng thậm chí không cứa được Mueza cơ. Mất một lượng lớn nội năng nhưng không có quá nhiều cái đóng góp tới vị trí của Nazara. Anh ta đang khởi động con rùa ở đây. Mueza là người đầu tiên phải lùi về. Albert đã bị dính cho mình cái nội tại máy bằng bạch kim rồi, nhưng anh ta sẽ không bị nội tại một lần nữa. Marcel bị kéo lại trở về. Trong trận đấu chúng ta có tới 2 Marcel cơ, một Marcel của đi đường kinh nghiệm, một Marcel đi đảo đường ở trong tay của anh chàng AudiTG, không chế được rất nhiều người và diệp thì bắt buộc phải lui ra và có được con rùa đầu tiên dành cho các thành viên của Geek Farm. Ở đây thì Kazinski cũng đã thấy ra cái đường công phá nhưng sát thương tầm này là không có, anh ta sẽ lùi về được và lợi thế phần nào vẫn thuộc về các thành viên bên phía của Geek Farm nhờ con rùa đầu tiên. Vâng, đang di chuyển vào khá sâu đến vị trí của AudiTG, lao vào với con bài Marcel của mình và chụp ảnh được 2 thành viên. Đang khá là áp lực dành cho bên phía team Evote khi mà bên phía của team Geek đang có một cái lối vận hành khá là dễ dàng với con bài Marcel của mình. Và trong pha di chuyển vừa rồi thì Cloud cũng có tận dụng được cái thời gian đồng đội mình giao tranh để có thể farm khu vực đường giữa, kèm với đó là gây một chút sát thương lên những đối phương và ngay kịp thời có thể di chuyển về để đón cái đợt lính tiếp theo. Một pha di chuyển có thể nói là khá là hay đến từ Kazinski. Bình thường thì người chơi đi đường vàng chúng ta sẽ rất khó để có thể bỏ đường đi giao tranh, bởi vì nếu bỏ đi đường vàng sẽ mất đi một đợt lính và cái lượng sát thương cái lượng lợi thế mà chúng ta lấy được khi mà giao tranh cùng với đồng đội của mình không đáng để so với đó là bỏ đi một cái tơn lính vàng ở khu vực đường trên. Nhưng với con bài Cloud thì chúng ta vẫn có thể, bởi vì đây là một con bài dễ bị bắt vào đối với Ilan, nhưng có vẻ sát thương đến từ con bài Cloud vẫn là chưa đủ đâu. Dù có dựng thêm cho mình đó là cái thời hoàng kim đi chăng nữa thì tôi vẫn nghĩ sẽ rất là khó để có thể bắt vào đó là vị trí xạ thủ Ilan, bởi vì anh ta vẫn còn có Cesare, vẫn sẽ nhận được cho mình một lượng giáp ảo khá là lớn để cho anh chàng Cloud có thể gây sát thương được vào. Cho nên và Cloud nếu như chưa có cho mình đó là 3 món GDT item thì tôi nghĩ là anh ta cũng nên hạn chế giao tranh lại, mà nên tập trung farm hơn, chứ không cần phải những đội của mình phải lao lên để có thể ganh bắt vào Melissa để làm gì cả. Chính xác là như vậy rồi, đánh một kèo hòa tới từ vị trí của Cloud thôi, anh ta không cần phải cố gắng quá nhiều và tiếp tục để dành những cái tài nguyên và những cái lượt ganh đó cùng với cả Fanny thì hơn, để cho Fanny có được một cái thế trận đầu cực kỳ là dễ dàng. Và đây là Zara muốn tấn công thẳng vào vị trí của anh chàng Marcel rồi, thiếu một chút nữa thôi, chính xác đó là vị trí của Mueza. Mueza thoát đi chỉ với một chút xíu máu và thật sự đây là quá may mắn dành cho người chơi đảo đường bên phía của Evote. Và Geek Farm lúc này họ vẫn đang rất bế tắc trong công cuộc có được mạng gục đầu tiên. Ở đây thì Cloud đang cố gắng lấy cái lớp vàng, lớp giáp vàng thôi để tận dụng tối đa những cái lợi thế đầu trận mà đội hình có thể đem lại được.
Kenjiski về giai đoạn cuối trận anh ta biết rằng mình sẽ không thể nào bắn tay đôi 1-1 với cả Melissa được, mà sẽ phải tận dụng cái khả năng đánh mạnh mẽ và khả năng cơ động của con Claude để tích lũy cho mình cái lượng tài nguyên giống như những gì mà Chikin vừa mới chia sẻ. Chúng ta có thể thấy rằng anh ta tận dụng cái bộ kỹ năng của mình farm ở khu vực đường mid rồi quay trở lại đường một cách rất gọn gàng. Ở đây thì Ziza bị kẹt lại và mạng gục đầu tiên lại thuộc về cho người chơi điền kinh nghiệm cơ. Đường trên thì Kenjiski solo kill thành bị solo kill tới từ vị trí của Elan, và bây giờ chúng ta đã bắt đầu manh nha thấy được cái vấn đề khi mà Fanny không được chơi ở giai đoạn đầu trận nó sẽ dẫn đến thế cục như thế nào, không thể áp đặt thế trận. Và bên phía của Evos họ đang đánh bất ngược trở lại và con rùa là cái lợi thế tiếp theo mà họ có được. Hoàn toàn có thể tổ chức một pha tấn công vào phần bột tím của con bé Fanny, nhưng có vẻ như Evos họ muốn lùi về hơn, họ muốn đánh một thế trận cẩn thận. Đây cũng là một điều hoàn toàn có thể hiểu được mà thôi. Vâng, không cần phải áp áp lực quá sớm và làm gì cả, bởi vì về cơ bản thì late game bên phía Evos vẫn sẽ có cho mình lợi thế nhất định. Bởi vì nếu mà để so với Claude thì những vị trí xạ thủ như là Moscot hay Brody không sánh được rồi, nhưng Melissa thì khác, một con bài xạ thủ về late game bắn rất là mạnh mẽ, có thể bắn rất nhiều mục tiêu và một cái máy khâu chính hiệu Melissa nào lên bắt vào đó là chịu Elan, chỉ cần là một cái thôi Nazara đã có thể bắt thêm vào được. Nhưng tôi nghĩ rằng là anh ta hơi sợ. Anh ta hơi sợ rằng là bên phía của team Evos họ có một cái chiêu thức hoặc là có những đồng đội ở đó. Chứ về cơ bản thì bên phía của Evos họ không có lượng khống chế nào cả. Sử dụng ngay cho mình đó là cái chiêu cuối nhưng mà không thể nào khống chế được vào Marcel. Đổi trụ thành công giữa hai người chơi đi đường vàng, và bây giờ thì AudiTZ đang muốn áp lực vào đó là anh chàng Hirara, nhưng có vẻ như vẫn sẽ là an toàn cho Hirara mà thôi. Đổi trụ thành công và bây giờ lợi thế một chút hướng về cho bên phía của team Geek không phải là quá lớn đâu. AudiTZ vừa mới lao vào để khống chế thôi thì bị kéo lại ngay. Nhưng mà Albert thì anh ta ưu tiên lấy được cho mình đó là con bùa tím hơn, chứ chưa muốn bắt vào đó người chơi đảo được bên phía team Geek làm gì cả. Mặc dù là thắng một pha giao tranh với hai mẹ gục, nhưng mà có vẻ như là bên phía của team Evos họ cũng chưa thể nào triển khai được một thế trận quá là tốt, khi mà bây giờ đây thì Elan vẫn đang ở lại khu vực đường của mình chứ chưa thể đổi đường cùng với đó là anh chàng Claude ở bên kia. Mà Nguê già ở đây muốn bắt vào anh chàng Marcel hay chăng đây? Hai người chơi này tôi nghĩ rằng ở giai đoạn đầu game này vẫn có khả năng để gây sát thương kết liễu được Marcel nha, bởi vì Melissa sát thương của cô nàng này vẫn là rất tốt khi mà bật cho mình đó là cái chiêu 1 cùng với đó là liên kết với con múc đồ được vào đối phương. Nhưng bây giờ thì chắc là họ cũng không phải cố gắng quá làm gì. Nếu mà bắt vào một anh chàng Marcel thôi thì có thể là hơi tốn chiêu thức dành cho đội hình bên phía của team Evos. Đúng là như vậy rồi, sẽ không việc gì phải quá cố gắng bắt một con bài Uranus cả. Nhưng bây giờ thì họ được sẽ này, có thể bắt vào được khi mà có lợi thế vật quân số như thế này đây. Mất đi cho mình cái thanh tẩy để có thể thoát đi được, cũng như là chiêu cuối quyền năng hộ thần, một cái ẩn thân đã được mở ra rồi. Ở đây thì AudiTZ có được cho mình cái bộ kỹ năng để có thể đào thoát được về phần nào. Nhưng con rùa này chắc chắn rất khó để giữ được khi mà lượng tầm nhìn họ có thể cung cấp lại được là rất nhiều. Và ở đây không còn cái thanh tẩy nữa thì không có lý do nào để họ không tấn công Marcel. Marcel vẫn có thể lui về được. Albert có cho mình đó là con rùa thứ 3 ở trong trận thi đấu này thuộc về cho những người đồng đội của mình, và đây sẽ là con rùa cuối cùng mà bên phía của cả hai đội có thể tìm kiếm được vào. Và thời điểm hiện tại người chơi đường xạ thủ đang có lợi thế hơn, đó là vị trí anh chàng Elan có cái góc tấn công thoải mái hơn với những cái con mút đồ của mình, có được cho mình lượng tài nguyên và thậm chí còn có cả mạng gục solo kill cơ. Nazara ở đây cố gắng cứa qua một thành viên, một nhịp ngắt tới từ vị trí của Ruby. Đây là lý do tại sao tôi nói rằng Ruby đang là vị trí có thể là cancel những cái tình huống bay vào của Fanny nó là tốt nhất. Tới là như vậy, Evos họ muốn tấn công thẳng vào vị trí anh chàng người chơi đi đường AudiTZ rồi. Người chơi đảo đường của họ vẫn có thể thoát đi được với cái đội tại máy ảnh của mình, và đó vẫn là một cái pha ganh không thành công. Tới từ Evos rất nhiều lần rồi nha, họ đã cố gắng để bắt vào một vị trí, nhưng đó đều là những cái mục tiêu thật sự có thể nói là khó xơi, như là vị trí của anh chàng Marcel và anh chàng Marcel vậy. Muốn bắt vào Marcel cũng khó, bắt vào Marcel cũng khó cơ. Rất có thể kết liễu đi vị trí của hai người chơi này. Và có rất nhiều pha canh mà bên phía của Evos hơi đáng tiếc. Lấy được cho mình đó là cái thanh tẩy của Marcel rồi, nhưng nghĩ nhịp pha canh thứ 2 thì anh chàng Marcel vẫn có cho mình đó là quyền năng hộ thể và có thể chạy thoát về được. Rất đáng tiếc, nhưng mà pha đấy thì tôi nghĩ rằng bên phía của Evos họ ưu tiên lấy cho mình con rùa thứ 3 hơn, nên là họ thả cho Marcel chạy về. Nhưng bây giờ tiếp tục kéo vào Marcel, bị giữ lại quá nhiều khống chế, đi bật chiêu cuối lên và có thể chống chạy được hay không? Vẫn có cho mình cái thanh tẩy để chạy về. Tốc biến chiêu cuối và khống chế thành công, nhưng bây giờ ra đường nằm lại. Ở đây Kenji không thể chạy được và Kenji đã nằm lại rồi. Nazara đang múa, Nazara không múa được ai cả, mất hết cho mình nội năng rồi, anh ta phải chạy mà thôi. Nazara bây giờ vẫn chưa thể nào làm được gì trong ván giao tranh này cả. Mặc dù anh ta vẫn chủ động tham gia tranh cùng với đội của mình, nhưng vẫn chưa thể nào làm một con Fanny ăn thịt được. Và bây giờ thì Nazara đang thọt hơn một chút so với đó là vị trí của Albert, nhưng việc đó không quan trọng.
quan trọng là nhìn vào Erlan kia kìa, anh ta đang có một thế trận xanh xao rất nhiều so với đó là Kenzie và người chơi đi đường vàng bên phía của team Geek họ đã phải nằm lại 2 lần cơ, bắt vào vị trí Hira, nhưng nên nhớ rằng với cái bạn diệt thủy của mình thì Hira vẫn có thể chạy thoát rất là nhanh chóng, và bây giờ làm sao để có thể kết liễu đi các vị trí của bên phía Evote vẫn là một bài toán rất khó để cho bên phía team Geek ở trong vai trò đấy, ở trong bài thi đấu này. Vâng, tôi nghĩ là kể cả kết liễu được thì họ vẫn có thòng lại một con bài Rafaela ở đó để có thể hồi sinh được những vị trí trọng yếu của mình. Và thật sự là rất khó để tìm kiếm vào Erlan. Bây giờ Erlan anh ta không chỉ có những trang bị phòng thân, anh ta còn có cả một nội tại của Rafaela chờ sẵn nữa. Nazara đang ở một cái góc mà không ai phát hiện vào đây rồi. Đã vừa mới nói xong thì chúng ta có thể thấy được rằng Nazara đã bị tìm kiếm thành công. Và liên tục là những đường bắn tới từ vị trí của Erlan với con mút đồ của mình. Bắn rất đau. Và Mueza cũng đã bị cấu lên một lượng máu đáng kể rồi. Tuy là không phải nằm số mạng nào cả, nhưng chúng ta có thể nhìn thấy được rằng lượng sát thương của Nazara vẫn đang rất hiệu quả khi mà anh ta tận dụng cái sự cơ động của mình đi cắt lính, đi farm ở những cái góc thi đấu mà không có các thành viên của Evote có thể tiếp cận được. Và bây giờ nếu như anh ta tìm thành công Erlan một lần thôi, Erlan anh ta không còn chiêu cuối và không còn sự hỗ trợ của những đồng đội xung quanh, thì đây vẫn là một lượng sát thương có thể nói là cực kỳ nguy hiểm. Nhưng nói đi thì vẫn phải nói lại, con bài Fanny ở trong tay của anh chàng Nazara vẫn đang chưa cho tôi được một cái sự an tâm nào cả, bởi anh ta đang thiếu đi cái sự đó là quả quyết ở trong tình huống giao tranh, tình huống ganh của mình. Và con lót này đã bị tranh chấp thành công tới từ các thành viên bên phía của Evote rồi. Chiều cuối cực kỳ đẹp tới từ vị trí của con bài Beric, và ở đây thì Marcel không còn công cụ nào để có thể chạy đi nữa rồi. Albert muốn tấn công vị trí Auditezi, một pha vụ mình xuyên hỏa vũ hạ gục thành công vị trí của anh chàng Marcel, người chơi đi đường đảo đường. Và tầm này thì có vẻ như là thế trận cũng đang dần dần thuộc về cho Evote rồi. Họ muốn đánh mạnh ở trong giai đoạn đầu trận, nhưng người chơi đi rừng của họ, con bài Fanny cũng cùng những cái đồng đội không thể nào tạo ra cho mình một cái trận thi đấu, một cái thế trận nó đủ ổn, đủ đẹp. Và bây giờ thì là thời khắc của Erlan cùng những cái đồng đội đã lên tiếng. Vâng, bây giờ bắt vai trò Erlan đây, lao ra đến Fanny kích sát không thành công với chủ Riza, bật luôn cho mình Cecilia và Fanny không thể kích sát được ai cả, gây sát thương rất nhiều với Erlan cùng với đó Riza, nhưng mà cái sát thương lại bị thiếu mất. Hơi tiếc dành cho anh chàng Nazara đi, phát đấy chỉ đánh thương một cái nữa thôi là Riza đã phải nằm lại rồi. Chưa thể nào tìm được vạ gục dành cho bên phía của team Geek. Và ở đây Auditezi có thể sẽ bị giữ lại nhưng vẫn sẽ an toàn chạy về mà thôi. Nhưng con Lord đang tiến vào cái trụ này chắc chắn cũng sẽ nằm lại mà thôi. Nhưng quan trọng nhất là cái trụ ở bên trong kia kìa vẫn có cho mình đó cái lớp khiên vàng, nên có thể thủ được cái trụ này đơn giản mà thôi. Tôi nghĩ rằng con Lord này sẽ chỉ lao vào kịp chứ không thể nào gây thêm sát thương nữa đâu. Và bên phía team Geek cũng không cần phải lo lắng quá về cái trụ này. Kéo thành công với anh chàng Marcel. Marcel chắc chắn sẽ nằm về thôi. Marcel đặt cho mình thời góc hoàng kim quá chính xác vào 4 người, nhưng ai gây sát thương đây? Mueza đã phải nằm lại rồi, đang spam wall của anh chàng Nazara, mà Nazara kết được vị trí của Albert rồi, đồng phải đặt ra và Ilan gặp nguy hiểm, Ilan được bắn và Ilan được bắn lại vào đây. Auditezi không chết thành công và Nazara anh chàng Erlan nhưng không thể làm gì được nữa cả. Hồi sinh và anh chàng Hira và bên phía của team Evote họ chỉ mất đi đó là Mueza mà thôi, nhưng ít nhất thì sau khi kết liễu được 2 thành viên thì bên phía team Geek cũng đã phòng thủ thành công cho mình đó cái trụ này. Một pha sử dụng con bài Fanny với spam wall của mình quá nhanh chóng và đã có thể kết liễu được trên đi đường bên phía của bên kia, nhưng mà vẫn sẽ là lợi thế cho Evote mà thôi. Nhưng mà nói chung là con lót dành cho bên phía của team Evote này thì họ đang hơi lỗ thì phải, họ chỉ lấy cho mình đó là 2 cái trụ nhưng mà đổi lại thì họ lại mất 2 người chơi, nên là tôi nghĩ đây không phải là một con lót lời để cho bên phía của team Evote. Chỉ sao như vậy rồi. Và tình huống thi đấu trước đó thì Albert có vẻ như là đã đoán được là vị trí của cô nàng Fanny ở đâu. Anh ta sử dụng cái nhịp đó là minh xuyên họa đồ của mình rất gọn gàng để có thể thoát đi được những cái nhịp, nghĩa là bết có những người chơi ở đẳng cấp cao nhá. Nói không quá thì họ có cả cái map ở trong đầu rồi, họ có thể đọc được với cả, nếu trong trạng thái tốt nhất thì tôi nghĩ họ có thể đọc được, xem đọc vị được cả đối thủ đang ở đâu cơ. Và pha thi đấu vừa rồi của Albert đã chứng minh cho cái tình huống và cho cái câu nói đó. Còn bây giờ thì đội hình của Evote họ cũng đã có những cái lợi thế nhất định rồi, nhưng họ cần đánh cẩn thận hơn để có thể tối đa hóa những cái lợi thế của mình bằng cách là có được cho mình đó là cái con lót để có thể tấn công một cách ổn định hơn và không quá vội vàng vào những cái tình huống giao tranh. Và bởi vì chúng ta có thể thấy được rằng dù yếu hay là dù đánh thế thua thì Marcel vẫn đang là một trong những vị tướng thật sự là khó chịu. Cái công cụ tới từ cái nội tại và cái thứ kho hoàng kim của anh ta hoàn toàn có thể tạo ra cho mình một cái góc thi đấu đủ ổn, và cứ lót hoàn toàn có thể đứng ngoài để sấy vào trong cái thứ kho hoàng kim đó mà không bị một cái hành động ngăn cản nào bởi những người đối thủ ở trong. Và bây giờ con lót đã được xuất hiện rồi và các thành viên của Evote họ đang khởi động con lót này và không có được cho mình đó là một cái tình huống nào tranh chấp quá mạnh mẽ cả. Mueza đang là người đứng đầu ở đây, con bài mút đồ nó đang phát huy quá hiệu quả, chính nó là người giải tán đám đông và cũng là người tấn công cực kỳ gọn gàng hiệu quả. Albert có được cho mình con lót và chưa có động lực công phá được mở ra, bật cả cung tới vị trí của anh chàng người chơi con lót rồi, nhưng ở đây thì có quá nhiều hỗn loạn đang được xảy ra. Nhưng chúng ta có thể thấy được rằng Erlan vẫn có một góc xả sát thương là quá tuyệt vời, tốc biến lên kéo tới vị trí của Randy và bây giờ là bắn liên tục tới từ vị trí của anh chàng người
chơi xạ thủ. Cây đầy 306 tới từ vị trí của Lan. Có thể thấy được rằng Albert cũng đã góp công rất nhiều trong phần tình huống giao tranh đó. Kenjiski ở đây đang phải giạt nhà để có thể di chuyển về. Một mình anh chàng Kenjiski đi đép kiểu gì đây? Động lực công phá đã mất, thanh tẩy đã mất và bây giờ không còn thế lực nào để ngăn cản các thành viên của EVOS lấy cái trụ bậc thềm và thậm chí là lấy đi cả ngôi nhà chính này. Kenjiski nằm xuống đồng nghĩa với việc không còn gì có thể ngăn cản EVOS có được điểm số đầu tiên trong trận thi đấu đối đầu với cả Geek Farm ngày hôm nay. Vâng, một pha giao tranh lót quá tốt đến từ bên phía đội hình của EVOS Legendary. Nhưng mà cái pha giao tranh đấy thực ra có một cái vấn đề. Đó chính là cái thời khắc hoàng kim của anh chàng Mua Thẻ đang hơi bóp trên đồng đội của mình. Là đồng ý rằng cái động lực công phá đến từ anh chàng Clot có thể bắn được. Nhưng mà Fanny lao vào thì bị đóng băng luôn ngay lập tức. Fanny không thể làm được gì cả và sau khi đóng băng phát thì Fanny nằm lại ngay. Và sau đấy cả những người đồng đội của họ nữa, của Geek Farm, họ cũng không thể làm gì được bởi vì cái động lực công phá của Clot đã mất rồi. Và những thành viên bên phía của team EVOS sau đấy họ chỉ đơn giản tràn ra và đánh lại mà thôi. Bởi vì họ không phải là các chất tướng quá chiêu cuối như là Clot hay như là Fanny hay là có anh chàng Marcel, mà còn Hidara hay là Rafaela, ngay cả anh chàng Ila đi chăng nữa, đòn đánh thường chiêu 1 chiêu 2 của họ đã là rất đủ ở trong một pha giao tranh rồi. Vậy cho nên họ có rất nhiều thời cơ hội để có thể comeback trở lại giao tranh và chỉ cần một pha đóng băng đồng ý là đẹp. Nhưng mà sai thời điểm đấy thôi thì đã khiến cho đội hình bên phía của team Geek họ phải nhận một trận thua. Một mình anh chàng Kenjiski không thể nào đủ sức để có thể phòng thủ được ở trong cái trụ vừa rồi. Và đó là một chiến thắng đầu tiên dành cho bên phía của EVOS Legends trước đối thủ của mình, đó là bên phía của Geek Farm. Và bây giờ chúng tôi xin phép được nghỉ giải lao trong ít phút, mong quý vị yêu cả vì chúng tôi sẽ quay trở lại với ván thi đấu thứ hai sớm thôi. Onic ban the Melissa when they're setting up for a Fanny. That's Kyrie. That's Onic. And I feel like the Airpa, the Fanny comp is not really supported as well the as nail in the coffin was the Ruby. Bang. Yep. Yeah, at that point it doesn't matter if they don't have magic damage, right? Because matter if they have everything. enough HP to work with. It does not matter once you go in, you gotta get CC locked, and you have enough damage to burst down at least a Fanny. Marcel is just, hey, we can address Marcel later on. If the Fanny just messed up one time, then it's really hard for you to actually win the game at that point. Yep. Well, I'll give you guys time to vote for your MVPs, but that was it was a slow game, but we finally saw, you know, the extent to the damage that they have caused. It feels like they're shooting themselves in the leg, right? With that Fanny pick up. Can I vote for Aldo as my MVP? What about Erpang? Oh, maybe even more so. Honestly, there's no more like benefit of the doubt for me. These are horrible drafts. Well, yeah, a bit of a question mark there. I mean, earlier on, I thought they weren't gonna be able to really burst down the arenas with the lack of magic damage, but then it became irrelevant because then we just focus on the carries, we just focus on the Fanny. And I think in the last golden hour, it wasn't really a way to save Nazara, because Nazara came from like the left side. I thought they were gonna, you know, abruptly fight through that golden hour, but then Nazara just came flying in, got stuck in the golden hour. I don't know if it's a miscommunication or what, but it looked like, to me at least, that was a good golden hour, but then Nazara just came in, dead, gone. Even if the golden hour is good, I don't think they have enough damage, they have enough resources to actually punish everyone on EVOS' team, not even a single one of them. But MVP player of the match or player of the game is going to be Randy with this Ruby, a last pick that turned out beautifully, turned out really good. Probably the most important pick that EVOS had, well, maybe aside from Ballista, in this game. And we can see throughout the game, even here, very early in the game, just punishing a boy. And a boy is a hero that relies on Snowball. And you get, obviously, another kill in the top lane. But we don't talk about that. Kenziski, what a mess up. Moisa here, I think it's a bit of an error, taking a lot of too much turret hits. But at the end, it's still A-okay for EVOS either way, because there is no way Nazara can punish. Here, again, I think Nazara is just a little bit too late. I think that's a clear mistake from Nazara too, with the calculation. But what can he do? You can't really expect Nazara to come in and retrieve the goddamn Lord with just a single Fanny. Yes, Nile did that earlier in the previous match, but chances are it's not gonna happen. Oh man, it's Albert just chasing everyone all over the place, and Riza. Riza is the failsafe. Has Riza even used the respawn? He did, yeah. Respawning Albert earlier on. When he died here, yeah. Okay. So
A lot of people might think that going for the Uranus might be a mistake, and in a way, to a certain extent, it is. But I think the idea for EVOS is to deny the Uranus scaling, because that's probably the only guy that needs to be solved out of everyone else on the Geek Fam team. Yes, they can just CC. They can just CC the Fanny. They can just catch the Eudora, and Kanziski will not be able to deal enough damage. But for Marcel as a Uranus, you know. This is the guy that supposedly exhausts all the resources away from EVOS, but that way I feel the plan to just percent the Uranus is really not that bad. And this is the last mistake that they did. Moisa with a solid old golden hour, catching 4. And what's the meme again? The saxophone that's playing louder and louder? What's that? What? Do you not know that? Nope. Which one? Okay. Not a saxophone memes I know. Okay, there you go. Now this is the loudest the saxophone is played. And Randy again with a beautiful catch. Without any wave clear, without the blazing duet, Kanziski will not be able to clear the lane here, and it's all done and dusted. That was pretty quick. It doesn't feel like 14 minutes, to be honest. It's much faster. Was that Nazara not able to maneuver out of like the impending cable because he was cabling in full speed? I think it didn't have reaction time to kind of like shift his course. Might be the case, his trajectory, because like the golden hour was like on the tip of that. It was so close, so I don't think he had any. I don't think he intendedly wanted to dive to the golden hour. Even if it did, there was like the shield coming in from the Marcel from Auditizi to reset the stun, but you get caught into like 4 players. It's not a fun time. Might be the case, but we can only guess. Yes, it takes a bit more time for the neurons to transfer. Neurons. Okay. To transfer all the thoughts towards your hand, you know, to actually. Dude, I swear, man, I'm not even joking. You sound so dead every time Geek Fam plays. Like you sound like you're done with life, dude. I'm not even joking. Whenever Geek Fam plays, when you're casting Geek Fam games, I mean, it sounds like you're just there. You know, like you are there, but your soul isn't. You know what I'm saying? You something to say? Okay. I'm not doing it on purpose, actually. That was no, I know, but it's just funny. It's funny. It's like, damn. Oh. Well, we're gonna pray for better times, Chevin. Yeah. Just like that time where you hyped up the Geek Fam crowd. Yeah. Let it all work out. It only works out if you're gonna end second in the league. Sends it to the Budapest sky. Sends it to the Velodrome stand. Oh my God, the 2 Geek Fam fans in the Velodrome stand. Dude, make like your hairline and back up. Oh. Yo. Okay, wait, I'll take over. You can recover from that. Rich guy was Albert. Yeah, Wingman is Erlan. Erlan doing a lot of good stuff here. Marcel. I honestly think though, Geek Fam, Marcel, Nazara, just play for them, dude. At this point, can we get like some good drafts for Marcel and Nazara? Let's like stop whatever we're doing right now. I think whatever book they have, they gotta tear it to pieces. They gotta get a new book. Yeah. Because God, these are some crazy picks. Like who was thinking? I hope they win. I hope Geek Fam reverse sweeps Evos so that we have Airbach here to answer for his crimes, or to blame someone else. Say like, oh, Nazara's told me to pick it. You know, kind of deal. You know what I mean? Yeah. It's like they need to be studied, man. They need to be investigated. Some of these players or coaches. Could be a public hearing. You know, could be a public court. A fleet. A trick. A thought. They thought that Fanny was gonna be the Trojan horse. Trojan horse. They thought it could infiltrate, you know? More like a Trojan virus, I would say. Probably, yeah. Yeah, that's very accurate. Very accurate. Well, if you want to have just a good device that don't care about viruses, etc. No virus. I think this is a pretty good call. Yeah. Got awfully silent here in the building. I was very surprised. Oh no, it's still the same wallpaper. Dude, just... Chefin. Still the same wallpaper, Chefin. Chefin, you're the one that have to answer for your crimes. Okay, I'm gonna change it later. Change it. I don't even want to look at that because I feel so bad. I felt so bad after the cast. I apologize. I think I would have done the same. I would have been like, you would? Probably. Luckily, it wasn't me though. Luckily, it was you. It was me. And this guy was the one plotting things. Yeah, I
also promised to Eterna if I were to ever do this again, she can punch me in the face if she feels. Whoa. Okay. That's violent. Eterna, happy birthday, by the way. Hope you have a good 30-30. 30-30. Can we get happy birthday Eterna in the chat, guys? Hey, maybe you can apparently get no a one's free wishing her a happy birthday. Infinix GT50 Pro for Eterna because it's the best phone in the business, man. It is. It is the best phone ever for best birthday gift. Pushing rank. I'll get her that for birthday Pushing gift. rank, pushing 30, pushing 40. Okay. What about pushing your own team to the bottom of the standings? How about pushing your royal line back? Well, I can function it as a comb. You know, you wanna see me comb my hair with this? Is that how you pronounce it? Comb? Comb. Is it comb? Comb. It's comb, Is right? it comb? It's comb. It's But- comb. Oh, okay. It's catacombs, not catacombs. Oh, Yeah, okay. those are That's catacombs. true. That's Yes, true. catacombs. But- All right. Yeah, it feels like a catacomb in here because like the Geek Fam fans aren't really. Oh my, dude, they're just trying to roast each other. Hey, unleash the liquid cooling beast like these guys Unleash are it. unleashing roast to each other, bars on each other, all right? Go and scan the QR code down below. Get your favorite Infinix GT50 Pro color. There's black, there's red, there's gray. Or is that blue? I don't know. At this point, you make your own colors. And look at the packaging, special, MPL limited only, that's Lunox. Who doesn't want to have a Lunox, bro? And look at the accessories you have. A Lunox. Yeah, look, there's a Lunox. Okay. MPL Lunox. MPL Lunox. You need this to push your rank even further. If you want to be immortal like me, you know, you need this. You guys ain't immortal yet. I mean, come on, bro. Really? Really? Your win rate is really bad, bro. What? Dude, oh yeah, that's true. 50% win rate is crazy. I don't care as long as I'm immortal. I mean, what do I need 75% win rate for if I'm not gonna be immortal, right? Like, it's all about the progress and the ending, like the result too. Can you look like Audi? Can you try to go for the pose? Don't do the mouth. Like Audi. How is it? Oh. Hey, it might look even better if you have Infinix GT watch. Oh, well, like this? You don't have it here, Oh, the but watch, they not have it here. on stage. It's not here, it's on stage. But this is the exact watch that is used to track, you know, the BPMs, the heart rates of our players up on stage and the coaches too. Zephyr, 168 by the way, super high. I think brother is running a marathon. He was 175 at a certain point. Now we can tell him to maybe check some things. But one of my favorite features of this as well is that it tracks your sleep score. Yes, it's so good. It's actually very good because there's a 24/7 AI health monitor that helps you out so you can be more aware of your body's condition. I can check my heart rate, monitor my cortisol levels, and then understand what my body is going through or when it's time to take a break. Cortisol, well, cortisol. Do you have good sleep score? I don't have a GT watch. Okay. If they would give it to me, then I would find out. Well, I used this once and my sleep score was at a jarring 6.5. 6.5 out of 10. Yeah. Is that good or is that bad? That's bad. But it's above I thought like average, 5 is like, oh, this is the bare minimum. I think the Chefin would get 2 every day, I swear. Oh my god. 2? Yeah. And the last few days, it's actually 2. Yeah. I mean, do you sleep well in the bus back to home, back to Solo? Not really. See, I'm getting no, used to twos, it. so but many twos. Yeah. A lot of 2s. I gotta do it, man. That's true. That's true. Or you can move to Jakarta. Move to Jakarta, Chefin. Not gonna happen. Man, every time we ask him to hang out, he's never there. Dude, he's in Jakarta and he still doesn't want to hang out with us. Yeah. I try to hang out. I cannot. On the same level with him. Rather go to a cycling class. Cycling class. Yeah. Or play Wait, no. basketball with Erpang. So Yeah. you can find out about drafts. Why don't you ask him about the draft? Why don't you, instead of playing basketball with him, tell him to focus, lock in, kind of thing, you know? Oh well, Chefin. What's up? Let's see. Hopefully Geek Fam can recover. Dude, now he has 2 distractions. He has Naveen and Chefin. Yeah. That's true. I don't think Erpang thinks of me when he's drafting. What? No, he's obviously thinking like, when are we gonna go play ball again? Because this guy has I've been only MIA. played basketball with Erpang once. Okay, maybe. And Coach Bam. Yeah, once Remember Coach too. Bam? Dude, Coach Bam, go back to Indonesia, bro. I miss the ball sash, bro. It's crazy that, you know, you are closer with the Bigachon coaches than you are with the Geek coaches in a way. Because those 2 were in Does that Bigachon. tell a lot? Does it say a lot? Yeah, Bigachon best club. I'm joking. I'm just trying to segue into that. Oh yeah, I'm actually in touch with Her, so. Yeah, see? Mm-hmm. Yeah. Oh. That's a very cool guy. Her Yeah, is I very played a cool. game with Vivi. It was alright. Vivi? Yeah. Which Vivi, Vivi? the Oh, analyst, Vivi. the Geek analyst. Fam. You don't know the analyst of Geek Fam? Yeah, Vivi. Okay, there you go. There you go. I thought it was Vivi as in the Vivi, the world champion.
Who's the world champion? Vivian. Ah, yeah, the women's world champion, the MWI champion. MWI champion. That's a world champion. At the end of the day, is MWI a world champion? Yeah, it is, right? I don't know. I guess it is. Well, what would you know about MWI? Oh, kidding. Sorry. Whoa. My bad. Onic doesn't have winning. Listen. Brother, we're on the same page there, all right? Chip, Atlas, Uranus, Marcel. Evo's blue side now. Okay. Melissa, first pick, right? I think it's gotta be banned then. Wait, Are you Evo is sure? still open though. Dude, I still think Melissa first pick. Even, yeah, they banned Nova. They want first pick Melissa. They Ban need the to ban Melissa, here. let go of the Hirara and pick Parats probably. That's what's gonna happen for Geek Fam. Or at least should happen. Xin chào mừng toàn thể quý vị và các bạn, chúng ta cùng nhau trở lại game thi đấu thứ hai của cặp đối đầu giữa đội tuyển Evo Legend đối đầu với cả Geek Farm trong khuôn khổ giải đấu MPL Indonesia season 18 và một chiến thắng có thể nói là khá bất ngờ tới từ Evo bởi vì bên phía của Geek Farm họ đã chủ động lựa chọn một lối đánh ngay từ đoạn đầu trận, nhưng vấn đề chúng ta có thể thấy được rằng đó là Fanny ở trong tay của anh chàng Nazara khá vô hại. Cũng không hẳn là vô hại đâu, mà chỉ là bên phía của bên team Evo họ có những cái chiêu thức cũng như là độ may mắn để có thể tránh né đi những sát thương đến từ con bài Fanny. Chúng ta có thể thấy hai pha Fanny nhằm vào các người chơi bên phía của team Evo 2 lần liên tục, nhằm vào đó là người chơi đảo đường. Thiếu một chút sát thương, chỉ đánh thương cái là chết. Ở những cái pha giao tranh cuối thì anh ta nhắm vào đó là người chơi đường giữa Riza, thì lại cũng thiếu một đòn đánh thưởng nữa thôi đã kết được rồi. Và chính vì những cái sự thiếu may mắn đó mà anh chàng Fanny lại không thể nào có cho mình một thế trận xanh xao. Đấy rồi. Và ngay cả tôi chưa kịp nói xong thì bên phía của anh Evo đã có cho mình một first pick Freya rồi. Ván thi đấu này thì bên phía của team Geek họ đang, tôi chưa hiểu vấn đề lắm, họ lại cấm vào đó là một con bài Uranus và để thả ra một power pick cực kỳ mạnh mẽ Freya. Nhưng nên nhớ rằng ván thi đấu này Paquito không được cấm, và bên phía của team Geek họ khóa ngay vào Paquito cùng với đội Barret vẫn sẽ là hai power pick cực kỳ mạnh mẽ mà thôi. Họ lại ưu tiên cấm vào đó là Hirara hơn. Vâng, Hirara trong ván thi đấu vừa rồi thì cũng không phải là một vị tướng quá là xanh xao và gây ra nhiều áp lực của đối phương đâu, nhưng mà ít nhất thì đây vẫn sẽ là một trong những cái vị tướng mà có khả năng tạo ra rất nhiều đột biến cho giao tranh. Vậy nên việc cấm đi con bài này cũng sẽ là điều dễ hiểu mà thôi. Chỉ là ở trong những cái trận đấu trước thì Freya cùng với Paquito sẽ là những sự ưu tiên cao hơn rất nhiều so với đó là Hirara. Nhưng ván thi đấu này thì Hirara cùng với đó là Uranus là hai cái tên được thay thế cho hai vị trí là cực kỳ mạnh này. Vậy nên ván thi đấu này thì bên phía của team Evo lấy được cho mình một power pick Freya, còn Geek Farm thì họ sẽ lấy đi cái tên còn lại thôi, Paquito cùng với đó Barret. Và bây giờ sẽ là Evo với hai pick cuối cùng vẫn sẽ tiếp tục đó là Rafaela cùng với đó là Melissa. Hai vị tướng đang mang ra rất nhiều những lợi thế dành cho những đồng đội của mình ở trong ván thi đấu vừa rồi. Chúng ta nói rằng Rafaela đang được nghi hoặc bởi cả khả năng và sức mạnh của nàng, nhưng nhìn vào tỷ lệ thắng đi, 75% tỷ lệ thắng, liệu có vị tướng nào vừa đi được khu vực đường giữa vừa đi đảo đường được và có được cho mình cái tỷ lệ thắng nó ổn định tới là như vậy không? Và chúng ta có thể hiểu rằng là ở cái môi trường thi đấu chuyên nghiệp thì những vị tướng mà chúng ta thường hay nói là khó vận hành, khó mang lại thì họ biết rằng điểm yếu và điểm mạnh của nhau ở đâu để từ đó pick vào những cái vị tướng có thể fill lại và hỗ trợ những cái điểm yếu khác mà Rafaela đang thiếu, và sử dụng tốt cái con bài này, đặc biệt tận dụng tốt cái điểm mạnh đó là hồi sinh một đồng đội, cái kỹ năng có thể nói là độc nhất vô nhị tính đến hiện tại của cô nàng Rafaela, và tận dụng những cái tình huống đó tạo ra những cái thế giao tranh đánh hơn người và khả năng tái giao tranh cũng cực kỳ mạnh mẽ. Còn trong khi đó thì Brody, một vị trí xạ thủ được sử dụng rất nhiều ở thời điểm này, nhưng tôi đang không hiểu tại sao cái tỷ lệ thắng của anh ta đang khá khiêm tốn. Con số 39% cũng đang phản ánh chính xác được cái sức mạnh của anh chàng Brody này. Đồng ý rằng anh ta rất khỏe, rất mạnh với những cú bắn của mình, bắn đơn mục tiêu dù là máu mỏng hay là tanh anh ta đều có thể đục được. Nhưng hạn chế duy nhất vẫn là cái khả năng cơ động cũng như là khả năng cái sát thương không có quá là ổn định, và nó cũng không gây được lên sát thương lên đa mục tiêu, đúng không ạ? Vâng, đúng là như vậy. Về cơ bản thì nếu như đang so kèo về Brody của Melissa thì chắc chắn Brody sẽ có cho mình lợi thế rất lớn ở giai đoạn đầu game. Khi mà so với Melissa rất phù vào đồ, nhưng Brody là một vị trí xạ thủ, đòn đánh tay rất đau, kèm với đó sát thương đến từ kỹ năng cũng là rất nhiều. Vậy cho nên khả năng solo đầu game của Brody vẫn sẽ là cao rất là nhiều. Và về khả năng gây sát thương tổng trong giao tranh của anh chàng Brody cũng rất khá là cao với cái chiêu cuối ký ức tan vỡ của mình. Tuy nhiên thì để cái chiêu cuối để tận dụng thì bạn lại mất thời gian để tích nội tại.
Và có một cách để thích được tài nhanh chóng, đó là sử dụng chiêu một của mình trúng càng nhiều mục tiêu càng tốt. Nhưng mà cái vấn đề đặt ra vẫn là ở cái chỗ trúng càng nhiều mục tiêu càng tốt cơ. Chứ nếu trong giao tranh tổng bạn chỉ tung chiêu một trúng đúng một thành viên thôi thì chỉ tích được một stack, thì kỹ tan vỡ của bạn gần như cũng sẽ là vô dụng mà thôi. Vậy cho nên đây là một chất tướng cần các bạn phải đánh thật mạnh ở đầu game và có cho một thế trận ép vào phía bên kia để khi mà kích hoạt được cho mình đó là cái món trang bị, cái nội tại đến từ cái món trang bị gì nhỉ, tôi quên mất rồi, cái gươm thất hải. Thì một bắn của Brody hoàn toàn có thể lấy được ít nhất là một nửa cho đến 3/4 cây máu của các vị trí bóng mỏng. Như Rafaela hay Melissa cũng là như vậy thôi. Đây sẽ là sát thương cực kỳ lớn từ con bài này. Tuy nhiên thì về từ late game thì sẽ là một khó khăn cho Brody. Đấy cũng là lý do vì sao mà tỷ lệ thắng của anh chàng này đang khá là thấp. Nhưng thôi thì cũng đã pick rồi thì cũng sẽ chờ xem bên người chơi Kensuke bên phía của team Geek họ vận hành con bài Brody như thế nào. Và 2 lượt cấm cuối cùng dành cho bên phía của team Geek, họ muốn nhắm vào đó là con bài Glue kèm với đó là một con bài Beleric. Còn bên kia thì họ tiếp tục cấm vào đó là một Kaza và một con bài đó là Matilda. Rất nhiều vị trí tướng đảo đường đã bị cấm đi và Selena sẽ là cái tên tiếp theo vào bên phía của team Geek họ muốn lựa chọn. Chúng ta có thể thấy được rằng là những vị trí đó là xạ thủ đánh mạnh ở giai đoạn đầu trận thì hầu hết đều là những vị tướng phụ thuộc vào kỹ năng, đúng không ạ? Những vị tướng gây sát thương bằng kỹ năng là chính. Và ở đây chúng ta đã thấy được cái tên rất quen thuộc, rất mạnh ở trong danh ở điểm này. Đó là Hanzo, một vị trí khá bất ngờ khi được đem tới từ đội hình của EVOT. Họ sẽ sử dụng con bài Hanzo và một cái lối chơi cũng rất phổ biến hiện tại, đó là Hanzo lên tanh, một cái đê lưng thần sấm ở giai đoạn đầu trận, một cái gậy ý thôi anh ta đã có thể tung hoành được ở trên khắp bản đồ của lục địa bình minh rồi. Và chính vì cái sức mạnh nghịch thiên này anh ta luôn luôn là những cái mục tiêu bị cấm đi ở trong trận đấu rank. Nhưng đây là môi trường đấu giải, nó khác đấu rank rất nhiều, nơi mà Hanzo sẽ không thể dễ dàng giấu được cho mình cái bản thể cũng như là không thể dễ dàng tấn công được bởi có sự backup và bảo kê của những người đồng đội. Vậy thì chúng ta cùng nhau chờ đón cái lượt lựa chọn bất ngờ này. Tôi đang khá là cảm thấy thú vị với cả con bài Hanzo này nha. Liệu sẽ thể hiện như thế nào ở trong tay của anh chàng Albert ở trong trận thi đấu này đây? Thôi thì ít nhất thì Hanzo mình vẫn bất tử được với cái chiêu cuối của mình. Còn nếu có chết thì chúng ta lại bất tử một lần nữa với chiêu cuối, với cái hồi sinh đến từ Rafaela. Ít nhất thì chúng ta vẫn có thể bảo toàn cái mạng của Hanzo rất là nhiều cách và khác nhau, đúng không ạ? Và cho nên nếu như con bài Hanzo này được chơi ở đầu game và lên cho mình đủ món đồ cần thiết thì một con bài Hanzo tanh ở trong rank hiện tại đang gây ra rất nhiều sự khó chịu. Và ngay trong đánh giải tôi nghĩ rằng cũng sẽ áp dụng cái meta này mà thôi. Bởi vì bên phía của team EVOT họ đang cực kỳ thừa sát thương. Sát thương đến Freya là rất nhiều, sát thương đến từ Medusa cũng là rất nhiều. Vậy cho nên cái việc một con Hanzo lên sát thương nữa cũng không phải là điều quá cần thiết đâu. Mà họ đang thiếu cho mình đó lượng chống chịu cơ, khi mà Camilla cùng với đó Rafaela là những cái chất tướng hỗ trợ chứ không phải đỡ đòn. Camilla không phải là một chất tướng chống chịu quá trâu ở trong giao tranh. Vậy cho nên việc một con Hanzo lên tanh và quấy phá giao tranh cũng là một điều khá là dễ hiểu và cần thiết ở trong ván thi đấu này. Và vị trí cuối cùng mà bên phía của team Geek họ lựa chọn đó là một con ba đang để có thể kết hợp combo của những đồng đội của mình. Một con ba đang này sẽ đi đảo đường thay cho đó là anh chàng Barret và Paquito đi rừng đối đầu với đó là anh chàng Albert, một con bài Hanzo đi rừng. Thì chắc chắn là tốc độ đi rừng của con bài Paquito không thể nó so sánh được với đó là cái chiêu một đến từ anh chàng Albert được rồi. Nhưng ít nhất ở giai đoạn đầu game thì những cái lượng sát thương đến Paquito cũng sẽ lớn hơn rất nhiều so với đó là anh chàng Albert đấy. Thì liệu rằng Albert có thể lấy được lợi thế không khi mà đây là lần đầu tiên Hanzo được mang ra ở trong giải đấu MPL season thứ 18 này? Thì ra là như vậy rồi, một lựa chọn rất bất ngờ ở đây thì Kensuke anh ta solo kill ngay với cả Erlan. Chắc chắn thôi, Brody giai đoạn đầu trận rất ít vị trí có thể solo được với anh chàng. Dù đó có là Granger, là Kling, nhưng không một vị trí sát thủ nào dám đứng đánh 1-1 không chạy về Brody cả. Lượng sát thương của anh chàng ở giai đoạn đầu trận là vượt trội hoàn toàn so với cả những vị trí xạ thủ khác cùng đường và có thể gây được cái áp lực, thì đồng nghĩa với việc rằng là những cái đồng đội của anh ta cũng sẽ không cần phải chăm bẵm cũng như là lo lắng quá nhiều về vị trí người xạ thủ của mình và sẽ tập trung vào những mục tiêu khác như là lấy tài nguyên hay thậm chí là dồn nén vị trí Erlan, không cho anh ta có thể nhìn thấy mặt lính luôn, giống như cái cách mà Kensuke đang làm. Nazara đang tìm kiếm vào đây rồi và có vẻ như là chỉ muốn tấn công của thằn lằn mà thôi, không thể phát hiện được tầm nhìn của anh chàng Melissa và sẽ phải lùi về. Lấy đi cho mình đó là cái con tôi đã thắc mắc tại sao anh ta farm một vòng rừng mà lại không được lên level 4 nhỉ? Như là anh ta mất đi cho mình đấy con là người đá, con người đá, hoặc là những đồng đội của anh ta đã có mặt ở đó để lấy lượng kinh nghiệm hay chăng thì chúng ta cũng chưa thể biết được, tại vì chúng ta không có camera để nhìn thấy xem anh ta đã làm gì ở trong khu vực rừng của mình. Nhưng bây giờ đây thì anh ta đã có cho mình cấp độ 4 rồi và 15 giây nữa thôi con rùa đầu tiên của ván thi đấu này cũng sẽ ra. Hai người chơi đường vàng thì tôi nghĩ rằng bây giờ không phải thời gian chúng ta nên quan tâm đâu, mà camera lên quay xuống đó khu vực đường kinh nghiệm thì hơn, khi mà đó là Paquito cùng với đội Barret đang chờ sẵn cho mình đó là con rùa này rồi, đạt cấp độ 4 tuổi chàng Aboy và Riza đang
đang hơi thọt thì phải. Anh ta mới cấp độ 3 thôi, bị giữ lại khá là nhiều lính đến từ Riza nha. Ôi ở đây Randy đang mất đi khá nhiều máu trước thềm đó là con rùa đầu tiên này. Và anh chàng Ba Đang cũng là như vậy. Audi TG mất đi khá nhiều máu nha. Xuất hiện ở đây đó là chàng Albert bắt đầu xuất hồn ra. Hernekage dựng tường khá là nhiều người này. Đang nuốt thành công, đó là vị trí của ai đó, nhả vào tường làm choáng được rồi, nhưng sát thương ở đây vẫn đã chưa quá nhiều đâu. Mũi tên vào giảm chính xác và bây giờ Randy mất máu quá nhiều. Anh ta là người đầu tiên phải nằm lại ở trong pha so sánh này. Mueza cũng là như vậy, anh ta rất khó để chạy dựng tường thành công đến từ anh chàng Boy và bây giờ chắc chắn rằng đó là anh chàng Mueza sẽ phải nằm lại rồi. Tôi xin lỗi là nãy là dựng tường thành công với anh chàng Audi TG, nhưng mà không sao cả, vẫn sẽ là chiến thắng trong pha tranh dành cho bên phía của Big Fam mà thôi. Và con rùa đầu tiên này cũng sẽ thuộc về anh chàng Naza làm cách khá là nhanh chóng khi mà anh chàng Hanzo cũng không thể nào có thể tái tạo giao tranh lại với đội đội của mình được. Ta có thể thấy được rằng là ngay từ giai đầu trận cơ, tôi đang không hiểu tại sao rằng lựa chọn phép bổ trợ của Freya trong trận thi đấu này lại là phản kích chứ không phải là một cái thanh tẩy. Nếu như anh ta có thanh tẩy trong tình huống đó thì anh ta vẫn có thể quạt được, vẫn có thể có được cho mình cái lượng hồi phục cơ. Nhưng đây lại là một con Freya cầm phản kích, lượng sát thương DPS không quá là nhiều nha. Chúng ta toàn thấy là lượng sát thương dồn cơ. Nhưng một cái chiêu cuối choáng được 3 người đã cứu thành công vị trí của Mueza. Một pha sử dụng cái chiêu cuối cứu thật sự là đáng giá. Tới từ vị trí của người chỉ đường giữa sử dụng con bài Rafaela, quả thật xứng đáng với cái tên đó là thiên thần cứu thế. Nhưng chúng ta cũng có thể thấy được rằng là đó vẫn sẽ chỉ là những cái khống chế thật sự khó dùng mà thôi. Và phải có để cho mình tập trung nhiều tới là như vậy thì con Rafaela mới có thể tung được cái hiệu khống chế, bằng không thì đây sẽ là một cái chiêu cuối hồi rất lâu và những cái gì nó đem lại được cũng đang chưa quá hiệu quả. Khả năng dọn lính cũng đang là vấn đề nữa, nơi mà một Rafaela đang cực kỳ là chật vật. Tôi nghĩ là phải chờ đến giai đoạn cuối trận thì bên phía của Evot họ mới có thể đánh bật ngược trở lại được. Ở đây còn bây giờ chúng ta nhìn sau. Ở đây đang gặp nguy hiểm nhưng bị nuốt thành công với LTG phải nằm lại rồi, đang đấm từ Nazara và có cho bị hạ gục nhưng mà Hanzo vẫn đang được giao tranh ở đây. Riza đã có mạng của Nazara mất rồi, anh chàng Paquito la vào quá sâu đi và những người đồng đội của anh ta không thể cứu lại được. Rafaela sử dụng ngay cho mình đó là cái nước ta để có thể hồi sinh lại Camilla, tái tạo giao tranh rất nhanh đến từ con bài này. Nhưng mà tôi đang có một cái thắc mắc là không biết anh chàng Riza này đã sử dụng con bài Rafaela Limit bao giờ chưa? Tại vì nếu như chúng ta có thể quay trở lại để ý vào cái pha giao tranh rùa đầu tiên ấy thì anh chàng Boy đã cấp độ 4 nhưng mà Riza mới vừa lên cấp độ 3 mà thôi. Tôi không hiểu lý do tại sao mà anh ta lại thọt đấy là như vậy. Một pha vây bắt của Kenjiski nhưng anh ta đã mất cho mình cái tốc biến để có thể chạy thoát thành công trước sự vây bắt đến từ Camilla cùng với Melissa. Không làm sao cả. Marcel cùng với Randy đối đầu với nhau ở đây thì chắc chắn là hai người chơi này cũng chẳng dại gì mà lao vào tấn công nhau làm gì cả, bởi vì Marcel khi mà đã có cho mình max stack nội tại thì chắc chắn anh ta cũng có lượng sát thương cũng như hồi phục cực kỳ là trâu bò luôn. Và bây giờ con rùa thứ hai của ván thi đấu này thì cũng đã có mặt ở đây rồi và đội hình bên phía của team Geek họ đã kiểm soát con rùa này dễ dàng hơn. Nhưng mà nên nhớ rằng anh chàng Hanzo cũng sẽ có khả năng để có thể tham gia giao tranh cùng với đội của mình. Nên nhớ rằng Hanzo ở mùa giải mới có thể sử dụng chiêu 1 để nuốt vào rùa và cho nên khả năng tranh cướp mục tiêu đến từ Hanzo sẽ là có nha. Mueza không linh được ai cả và bây giờ cạm bẫy vực thẳm đặt ra không trúng ai hết, nó tung được 3 người ở đây nhưng mà đang đập đến từ 3 đang và con rùa xử phạt thành công với anh chàng Hanzo rồi. Đang ra là người đầu tiên nằm xuống ở đây, mũi tên vào thẳm trúng chứ không để làm gì cả. Ở đây gặp nguy hiểm đấy chàng Marcel chắc chắn không thể chạy về đâu, tiếp tục nuốt và cắn một cái. Marcel đã phải nằm lại rồi, sẽ bị giữ lại, bị hất tung và bây giờ Kenjiski cũng đã phải nằm lại rồi. Sát thương bên phía Evot bây giờ là quá nhiều và bên phía của họ không có cách nào để có thể trả sát thương hay làm bất cứ điều gì cả. Khống chế đến từ Boy vẫn là chưa đủ và con bài Hanzo đang thể hiện cho mình sức mạnh rất là lớn khi mà hất tung được rất nhiều mục tiêu vào đây. Boy bị giữ lại, tiếp tục sử dụng cho mình chơi bộ để cắn vào Boy, mất rất nhiều sát thương. Boy không chạy về được, Boy là người nằm xuống đầu tiên. Mueza đi vào hơi sâu, anh ta nằm lại rồi khi sát thương đến là quá nhiều đi, nhưng có vẻ như là sẽ là lợi thế dành cho bên phía team Geek, bên phía của Evot mà thôi, khi họ lấy được thêm cho mình đó là một cái trụ nữa cơ. Nhưng mà ngay sau đó vẫn sẽ là hồi sinh đến từ Rafaela dành cho người chơi đảo đường bên phía của mình. Vậy có nghĩa là một pha đổi lấy được một mạng kèm với đó là một cái trụ và không mất người nào bên phía của team Evot cả. Chính xác là như vậy rồi và chúng ta cũng có thể thấy được sức mạnh của Hanzo thời điểm này. Anh ta quá trâu nhưng lượng sát thương vẫn quá thật sự, tôi muốn dùng một từ để mô tả thôi, nó vẫn là biến thái. Cái chiếc bột khui mà có full stack nhá, khạp vào phát Boy gần như mất đi nửa cây máu, kèm theo vài đòn đánh thường nữa thôi anh ta ngay lập tức bốc hơi. Đây không phải là một vị trí, đây không phải lượng sát thương mà một con bài lên tanh có thể có được, nhưng Hanzo đang làm được điều đó. Khả năng tham gia giao tranh quá là an toàn đi với cả cái chiêu thức ninja thượng đẳng của mình, tấn công thẳng vào vị trí máu cứng, anh ta không ngần ngại gì cả và chỉ cần khi mà cảm thấy có mùi nguy hiểm hoặc là hết cho mình cái lượng huyết quỷ ở dưới, anh ta sẽ lui về đàng hoàng với cả cái chiêu thức của mình mà thôi. Đánh rất an toàn và nếu như đánh thế thắng thì Hanzo sẽ trở thành một cơn ác mộng mà bên phía của Geek Farm họ không có một cách nào để có thể giải quyết được cả. Con bài này nó vừa trâu nó còn vừa có đam và nó luôn luôn lao vào để thật sự luôn là có thể lao vào sẵn sàng và câu đi những hiệu khống chế và vẫn có thể thoát về được an toàn.
Vâng, đúng là như vậy. Và bây giờ đang có một cái vấn đề của con Hanzo, đó chính là cái lượng hồi phục đến từ bộ kỹ năng của anh ta là rất nhiều. Cắn cũng sẽ hồi phục rất nhiều máu và quay trở lại bản thể cũng hồi phục rất nhiều máu. Xuất hồn ra cắn vào luôn vị trí Genski, quay trở lại ngay. Câu đi một vài chiêu thức thôi nhưng ít nhất thì nó cũng là gây rất áp lực đến phía của team Vic rồi. Con rùa thứ 3 cũng đã hồi sinh và bây giờ là cuộc tranh cướp lại có chiêu cuối của Hanzo chuyên gia thượng ở đây. Bóng mũi tên vào tạm trúng vào Hanzo nhưng không thể nào chạm được vào Hanzo. Tiếp tục xuất hồn Hanekage ra, bắt vào ai đây? Hất tung thành công với chiêu Nazare, luốt luôn nhưng mà có vẻ như sát thương bây giờ vẫn là chưa đủ đâu, nhưng không sao cả. Đã cầu được rất 3 người, lịch được rất nhiều người và tiếp tục gây sát thương. Kensuke đưa đầu tiên làm lại, Nazare cũng là như vậy và tiếp theo đó chính là Marcel. Ba thành viên bên team Vic không thể làm gì được cả khi đã bị Camilla Link quá chính xác đi. Chỉ cần một nhịp hất tung vào bất kỳ thành viên nào thôi thì cả ba cái thành viên này cũng không thể chạy được. Tiếp tục xuất hồn ra, bắt vào đó là Ulti. Đó là một sự khó chịu đến từ một con Hanzo lên tanh. Nên nhớ rằng lên tanh ở đây là lên tanh theo những cái món đồ chống chịu mà thôi, nhưng cái món đồ mà Hanzo lên sẽ ưu tiên cho mình đó hiệu khống chế. Phòng thủ thành công và đó là Rafaela và Rafaela không thể chạy được. Dựng tường quá đẹp đến từ Auditezi đi. Nhưng chúng ta sẽ quay trở lại với những gì mà tôi vừa nói vừa rồi. Khi mà con Hanzo bây giờ không thực sự sẽ là lên những cái món tanh, mà ưu tiên ở những cái món đồ tanh này sẽ là những món đồ có cho mình. Đấy là giảm hồi chiêu. Và ở giai đoạn cuối game chỉ là cấp độ 12 thôi thì chiêu cuối của Hanzo chỉ có 12 giây hồi chiêu. Khi lên max cho mình 40% hồi chiêu đến từ 3 món đồ kèm với đó con bùa tím thì hồi chiêu sẽ rất nhanh, cực kỳ khó chịu. Ở đây LDTG bị giữ lại, không thể chạy được. Hanzo quá khó chịu đi, anh ta làm mạnh nhà luôn, không thể làm gì được Hanzo cả. Một cái thế thắng thì ai bắt được Hanzo đây, mà mặc dù đội hình bên team Vic họ không có một chất tướng nào có thể bắt được vào Hanzo cả. Nazara không đủ cơ động để đi tìm Hanzo và anh chàng Kensuke cũng bây giờ đã quá thọt đi, anh ta không thể làm gì được. Và nhìn lại bên phía của Erland, anh ta được free farm từ đầu tới giờ, anh ta không cần tham gia giao tranh luôn và anh ta không làm gì cả. Tiếp tục là xuất đồ đến tới Hanzo lên được 2 người và giờ boy nằm lại. Tiếp theo đó là Nazara không thể làm gì được cả, lao thẳng vào trụ luôn. Tiếp tục hất tung được khá nhiều người, nuốt vào Kensuke, nhiều máu chưa. Max sách nội tại một cái là anh ta cắn một lần đã mất đi rất nhiều máu rồi và bây giờ thì anh chàng tôi nghĩ là Albert đã có cho mình đó là cái gậy như ý rồi thì anh ta mới có thể kích hoạt cho mình. Đấy là nội tại nhanh đến là như vậy. Vâng, vừa mất xong phát Hanzo lại quay trở lại ngay và tiếp tục gây khó chịu đến đó là anh chàng Auditezi. Mọi người thấy sự khó chịu của Hanzo lên tanh như thế nào chưa hả mọi người? Nói là lên tanh nhưng giống như những gì Chiki đã nói, Hanzo sẽ ưu tiên những món đồ có khả năng hồi chiêu và nói chuẩn hơn thì sẽ là lên đồ trợ công, những cái món phòng thủ trợ công. Và bây giờ tìm kiếm thẳng với chiếc chàng boy lao vào khạp một phát thôi, nuốt nhưng không giải quyết vấn đề gì cả. Hanzo vẫn còn ở trong trạng thái ninja thượng đẳng thì không thể nào lôi được cái bản thể ra, dù thời gian ngậm nuốt có là lâu tới đâu. Bây giờ đánh ở một cái thế thắng thì các bạn có thể nhìn thấy được rằng Hanzo đang đánh quá mạnh mẽ, anh ta thậm chí còn vào để trêu đùa cơ. Cái tình huống lao vào tấn công trụ đó chắc chắn là để trêu đùa và có cho mình một cái con lót quá đơn giản ở thời điểm này. Và lợi thế đang nghiêng về hoàn toàn cho bên phía của EVOS. 8.000 tiền cách biệt, một Hanzo đánh trong thế thắng, Melissa đánh trong thế thắng và Rafaela đánh trong thế thắng. Còn gì đẹp hơn nữa đâu. Vâng, còn gì có thể đẹp hơn về dành cho bên phía của EVOS đây. Thực ra thì cái lượt pick cuối cùng bên phía của team Vic tôi thấy họ đang cẩn trọng quá. Cơ bản thì họ đang thiếu đi đó là cái chơi đảo đường, cho nên họ buộc phải pick thêm một đảo đường nữa. Nhưng mà họ có thể một bài đánh mở hơn là sử dụng các xe đi đảo đường cũng được. Và đấy là một cách để tôi nghĩ để khắc chế Hanzo mà thôi. Đó là pick hoặc là Glue hoặc là Jin. Jin nhốt một phát thì còn bài Hanzo không làm gì được luôn. Jin nhốt một cái là Hanzo coi như mất luôn. Nhưng mà con Hanzo này lên tanh nên anh ta có khi cũng chả sao, nhưng ít nhất là khắc chế được một phần, đó là con Hanzo. Còn hoặc là Glue cũng được. Glue thì bám vào cái ảo ảnh thì vẫn có thể quay trở lại với con Hanzo khi mà nó quay trở về bản thể của mình. Vậy cho nên đây là hai vị tướng có khả năng khắc chế được Hanzo. Đấy là lý thuyết là thế thôi. Nhưng mà tại vì bên phía của team Vic thì họ đang thiếu đi cho mình đó người chơi đảo đường nên họ cũng hơi nhạy cảm và họ không thể pick được. Hình như tôi nhớ không nhầm thì Glue đã bị cấm rồi nên là khó để pick. Còn pick Jin ở trong ván thi đấu này thì khác gì tặng một chiến thắng đâu được không ạ? Nuốt thành công vào Mueza và bây giờ dựng tường được quá đẹp đi. Mueza đã phải nằm lại rồi. Ở được bắn, ở là free shot ở bên ngoài nhưng không đủ sát thương kết liễu ai cả. Hanzo vẫn không thể làm gì khi mà Hanzo đây lên tanh, sát thương là không có quá nhiều, chỉ có thể gây áp lực mà thôi. Hồi sinh lại thành công đối với Mueza nhưng mà bây giờ đây chỉ lấy được cho mình đó là 2 siêu cấp, vẫn sẽ là thành công để cho bên phía của team EVOS trong pha công nhà này mà thôi. Ít nhất thì lấy được 2 siêu cấp cũng là đã là lời rồi, không phải là bỏ phí để có lót đầu tiên này, chỉ là một pha mở rộng xanh tương đối đẹp đến tên trạng Auditezi cùng với đó những đồng đội của mình khiến cho Mueza phải nằm lại. Nhưng mà thôi, có con bài Rafaela thì có nằm lại không quan trọng gì đâu đúng không ạ? Chắc là như vậy rồi, hoàn toàn có thể tái giao tranh cực kỳ mạnh mẽ vào đây. Lại một lần nữa Albert xuất tồn ra tấn công thẳng vào vị trí của Nazara, mặc dù không có cho mình đó là cái điểm nội tại nào nhưng anh ta vẫn hoàn toàn có thể cắn được luôn. Và ở đây đánh rất hổ báo đến một con Hanzo thì thằng không có gì mình ngần ngại cả. Bảng khả năng hồi phục được cung cấp rất mạnh mẽ bởi cái bảng ngọc đó là hỗ trợ, và chúng ta có thể thấy được rằng riêng cái nội tại khả năng hồi phục tự thân của Hanzo thôi cũng đã cực kỳ mạnh rồi. Có thể thấy được rằng chỉ cần đơn giản anh ta thu hồi bóng về và ra nuốt một con quái bất kỳ là máu lại đầy,
lại có thể tái giao tranh nữa. Bên cạnh đó khả năng hồi phục tới từ cái giày này, từ con bùa, từ một cái giáp tàn bạo cũng như là một cái cho tới chi có thể lên được nữa. 40% hồi chiêu ở thời điểm này khi chiêu cuối chắc còn chỉ cỡ khoảng 12 giây mà thôi. Lao chiêu cuối hậu duệ võ thần tới từ vị trí của Randy và ở đây một cái chiêu cuối linh đã được đặt ra. Người đầu tiên bị tìm kiếm lại, anh ta sẽ có bị bắt chết anh chàng. Erlan đang bắn cùng một góc free shot nhưng nhìn đa của Erlan kia thật sự là khổng lồ. Bắn vào Marcel không chịu được. Chiêu cuối đã được kích hoạt, chính xác là cái thanh tẩy đã được kích hoạt tới từ vị trí Erlan khi mà anh ta trúng cái mũi tên vực thẳm của bà Selena và bây giờ có vẻ như là đã tàn nát rồi, không còn một cửa nào có thể phòng ngự được tới từ các thành viên của Geek Farm. Họ đã bị tấn công vào tới từ cả Alan, cả Freya và cả Hanzo. Chiến thắng 2-0 gọn gàng dành cho Evo Legend trong trận đối đầu với cả Geek Farm. Vâng, có lẽ là bên phía của team Geek họ đang hơi bị bất ngờ với con bài Hanzo lên tanh ở trong ván thi đấu này. Mặc dù đây là một bài đánh rất mạnh ở trong rank, nhưng không ai thì có thể ngờ được rằng là bên phía của team Evo họ dám mang cái bài đánh này vào trong đấu xếp hạng. À, tôi xin lỗi, dám mang bài đấu này vào trong đấu giải. Bởi vì có bài Hanzo ở trong đấu giải thường sẽ rất là khó chơi và rất ít đội tuyển chuyên nghiệp họ dám mang bài Hanzo ra. Tại cơ bản thì trước đấy là Hanzo lên sát thương thôi thì rất dễ bị bắt, nhưng bây giờ một con Hanzo lên tanh dù có bị bắt đi chăng nữa thì chưa chắc sát thương đến từ con bài Nazara, con bài Paquito có đủ khả năng để kết liễu đi cái đó là Hanzo đâu. Và con Hanzo có một cái lợi thế nhá, là anh ta có khả năng tích cái nội tại đến từ cái trang bị đai lưng thực phẩm cực kỳ nhanh không kém gì đó ba đang đâu. Và kèm với đó là khả năng hồi phục đến từ cái bộ chiêu thức của mình thì anh ta đang có một sự chống chịu rất là trâu bò. Và theo như tôi nhớ không nhầm thì cuối game anh ta chắc chắn sẽ có thêm cho mình đó là kiếm diệt quỷ nữa. Vậy cho nên chỉ cần combo 2 món đồ thôi, kiếm diệt quỷ cùng với đó là gậy như ý thì sát thương của Hanzo đã là cực kỳ lớn rồi, không cần phải lên thêm sát thương làm gì cả. Còn những món đồ tanh để chống chịu thì anh ta đã có đủ rồi, ai có thể kêu anh ta đây. Ván thi đấu này chiến thắng phải nhờ một câu rất là lớn đến từ anh chàng Albert đi. Anh ta xuất thủ ra liên tục và gây rất nhiều áp lực đến đối phương mà bên kia không thể làm được gì cả, không có một chất tướng nào có thể khắc chế được con bài Hanzo này. Cứ 8 giây hoặc là 10 giây gì đó anh ta lại xuất thủ một lần và tiếp tục hất tung rất nhiều mục tiêu bên phía của đối phương, khiến cho họ không thể nào tham gia giao tranh được. Bây giờ làm gì có vị tướng nào dám lao thẳng vào nhà chính để gây áp lực vậy đúng không ạ? Cứ 8 giây một lần lại có một đứa lao thẳng vào nhà chính để gây áp lực. Thì bây giờ bạn làm sao? Bạn làm gì để chống này? Không thể làm gì được cả. Và cũng phải có một lời khen dành cho đó là Mueza nữa. Anh ta đặt cho mình cái chiêu cuối để link các thành viên rất là đẹp. Những cái pha mở giao tranh của anh ta sẽ giúp cho con bài Hanzo này chỉ cần hất tung một mục tiêu thôi thì tất cả những mục tiêu còn lại cũng bị dính sát thương và bị hất tung, khiến cho giao tranh bên phía của team Evote họ mở ra cực kỳ là đẹp và dễ dàng. Và đây cũng sẽ là diễn biến cuối cùng của tuần thi đấu hôm nay. Đó là tuần thi đấu thứ 2 của giải thi đấu MPL Indonesia và tuần thi đấu thứ nhất của giải đấu MPL Philippines. Khá đáng tiếc khi ngày hôm nay chúng ta đã lên lịch cho một giải đấu Philippines, nhưng bởi vì sau khi trận thi đấu của Indonesia kết thúc thì bên phía Philippines họ đã đánh mất rồi. Nên là chúng ta sẽ buộc phải tiếp sóng trận thi đấu này. Và đây cũng sẽ là những cái diễn biến cuối cùng của buổi livestream ngày hôm nay, và có lẽ chúng ta sẽ cùng nhau gặp lại nhau ở trong tuần thi đấu sắp tới. Và còn bây giờ thì xin gửi lời chào và lời cảm ơn tới tất cả quý vị khán giả đã theo dõi. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Because usually they lost 2-1, but now it's 2-0. What was the game plan against Geek Fam? Is there new unique heroes from EVOS? No, not really. We just play disciplinedly. Komit juga satu sama lain. We just stay committed to each other. Fokus ke diri sendiri. Tapi pick-pickan kalian kok. But your picks. EVOS nih berani banget game kedua khususnya. Game number 2, especially. Bisa pakai Rafaela. You're playing Rafaela. Si Hanzo itu. There's Hanzo. Kalian berani memunculkan Hanzo di MPL Indonesia duluan nih. You guys are brave enough to pick the Hanzo. Strategi juga. It's also part of the strategy. Dan tadi juga emang sempat di spill juga sama Nino. There's also some ticket pick from Nino as well. Apparently, who is the first one who played Hanzo? Iya, Scream. Akhirnya kita coba. It's from the PS Scrims, so we tried for ourselves. It's pretty good. Siapa yang paling dianakin Moiza? Happy kah dengan? Are you happy with the result? Hanzo ini? With the Hanzo gameplay, Moiza. Glory to God, yeah. I'm happy. Tentang Hanzo ini dari mungkin dari EVOS, dari tadi Albert gimana dan kamu gimana? Is it from Albert or is it from EVOS? Hero-nya emang lumayan ngeselin aja sih mungkin buat musuh. Ya, jadi ya kita maksimalin aja di situ mungkin powernya. Nyebelinnya kita maksimalin. Nyebelinnya dimaksimalin. We just maximize its annoyance. Kemarin kalah 2-0 sebel nggak? But you guys were able to lose 2-0 yesterday. Were you annoyed? Yes, we were annoyed. Dari EVOS lost streak 2 kali, gimana Moeza? Lost streak 2 times. Pas kita kalah 2 kali ya kita lebih ke arah
evaluasi diri aja sih After sama tim. 2-0 or 2 lose streaks, we just focus on ourselves. Apa yang harus di solve gitu ya, kita pelan-pelan step by step. We think about what we kan, need to solve. Aku juga, terus sama si Riza juga baru kan di EVOS. Jadi kayak ya harus adaptasi juga lah. There has to be some kind of adaptation as well. Berarti Mueza Dibilang besar banget. Kalau If we're talking ngomongin besarnya nggak terlalu sih, karena dari yang kayak Albertnya, Erlan, terus ada Randy, coaching staff, kayak ngerangkul kita juga lah, kayak kita emang Randy, baru, tapi kita staff, juga mau cepet-cepet harus kayak nyatu gitu. Keeps the morale up, harus nyatu, so we have to memang hanya 6 be tim together all saja time. boleh diingat yang akan melaju dan kamu adalah roamer teranyar juga untuk You are EVOS, also the menempati newest posisi roamer for roam, EVOS. menyatukan teman-teman. Seberapa Bringing sulit sih the people together, bringing your ini, players apalagi together. Trio Mid kan jadi sorotan banget Moeza. Especially with the way that Trio Mid is always been spotlighted. Riza is annoying. Dicubit aja kali ya. So maybe you need to pitch him. Tapi harus mengimbangi. Kamu So you have to lalu, match bersama Albert, lalu kemarin Albert, lalu sekarang Riza. now with Riza. Dinamikanya gimana Moeza? How's dynamic? Ya lumayan apa ya, kayak lebih akunya lebih ngimbangin merekanya aja sih, karena kan ada 2 mid ya, berarti kan pasti ada beda playstyle gitu kan. So nah jadi kayak different kind of play style. tapi coba masuk aja lah ke mereka berdua. We just try to make it work. Wow, Moeza di sini. Di minggu kedua pun kita melihat banyak sekali perubahan yang terjadi, namun lawan Week 2, there's a lot of changes as well. But hari you ini are up against Audi TZ Gimana with sih Geek kamu Fam. melihat Audi TZ yang comeback bersama dengan Geek How are Fam? you guys seeing Audi TZ's comeback with Geek Fam? Masih jago lah dia, masih potensi. He's still really gitu good. buat MPL. There's still a lot of potential within Audi Dia juga TZ. baru masuk kan. So, but he's also lumayan new berat as juga well. mungkin gantiin posisinya. So it's a pretty big shoes to kan. fill Jadi kayak ya mungkin from harus Veloski. lebih So maybe from now on, bonding gitu-gitu mungkin. maybe bonding and conversation needs to be have. Tadi kita bakal lihat bersama karena ya inilah dia momen-momen yang This is one of the terjadi. moments that happen. Nah, jelasin ke Bude, siapa yang mau jelasin nih? So explain to me what happened. Randy katanya. Randy. Randy yang tahu ini momennya. Randy knows, Randy knows. Agresif di sini. He's also the one that's aggressive. Kamu membuat Audi TZ ini sampai... You mean Audi TZ? Sah, malah mengunci ini sendiri ya, gimana? It looks like they were locking Nazara up in that golden hour. Gak tahu juga sih. I don't really know, Bude, Auntie. Gimana kalian ini adalah momen yang kayak This is seperti apa sih kalian one of melihat the momen moment. ini? How are you guys like in this moment? Kita melihat momen ini ya sebagai momentum kita lah. Ini We just saw it at a momentum boost. You can say like it's their own fault. Ya mereka overcommit ya, jadi kita They overcommitted, so we just punish. Tangkep tuh Fanny-nya. So you were able to catch the Fanny? Ditangkep ini. Ketangkep sama ulti Marcel tuh. Oh ya, ketangkep sama Ursi Marcel. He got caught by Marcel's ult. Marcel, I said Marcel the hero. Iya. Oke, tapi ini momen-momen dimana kayak But this is the moment kalian bisa where memegang juga game pertama. you guys were able to snatch game 1. Dan And setelahnya berjalan lancar after buat that, kalian. it was pretty easy for you guys. Lancar. Yeah. Lancar jaya. Very easy. Lalu Randy, ini kan up and down juga untuk EVOS. Gimana It's sih an up and down Randy? journey for EVOS. Apa tadi Bude? Up and down untuk EVOS. Up and down ya mungkin karena kita masih belum konsisten aja Maybe sih. because we're not consistent enough. Kita mau belajar buat lebih konsisten aja nextnya. We just want to learn to Buat be consistent next konsisten time. aja. Ya. Sekarang performanya udah memuaskan belum untuk EVOS? Is there, is it satisfying belum, enough, karena ya the itu performance tadi for kita EVOS? inconsistent No, not gitu. really, because we're Oke, jadi inconsistent. yang lagi dicari adalah kekonsistenan So, ya. it looks like you guys are Iya, looking for that dan consistency, itulah huh? dia. Yep. Kemenangan And that dari is it. EVOS. Akhirnya The nih win for comeback EVOS. untuk bisa ngedapetin kemenangan setelah A kalah great 2 kali comeback dan sekarang after menang. Ada losing yang mau 2 disampaikan times in a mungkin row. dari Is there EVOS? any kind of message? Dari Riza Bude? Ya, From Riza. Bude. Let's go Riza. Let's go Riza. Buat For EVOS EVOS fans. Fam yang sudah datang pada malam hari ini, terima For every kasih EVOS udah fans mendukung that kita came here terus. today, thank you for supporting us as Thank always. you semuanya yang udah support. Thank you for all of you guys. Ya udah ngasih dukungan juga ke kita, full support dan doa juga. Thank you And guys. also the prayers as well. Yes, itulah dia. Thank you. So EVOS fans akhirnya kita bisa ngobrol-ngobrol sama Riza. Kita bisa We can kenalan finally juga talk dan with Riza. akhirnya inilah dia. And this Kemenangan is 2-0 untuk tim The victory 2-0. Give it up for EVOS. Thank you, Bude, and once again, I am blessed with the glorious tunes of that EVOS entrance. But with us
is Albert. Sebelum itu gue mau nanya dulu Albert. Halo. Menurut lu lagunya EVOS keren nggak? Kayak anime gitu nggak sih? Keren banget. Keren ya? So he thinks cool. that the entrance song is actually indeed anime coded. That is very cool. But do you guys have any questions maybe for Albert? Yo, obviously, first question, I think, coming to week number 2, Albert, you have a different mid laner, right? Drian W played for week number 1, so week number 2, what impact has Riza brought to the team? The impact was, usually Riza is the real mid laner for Team EVOS, but before he have issue with the lock roster, that's why Drian Wei will play in the first week. He speaks well English. He speaks good English. We shouldn't translate. Albert, we got to test your skills. Yeah, we don't need to translate for you, yeah? Kevin. There's also another new thing here this season, which is a new coach. You've been under a lot of different coaches over your career, but what is special about Aldo? What's so different about Aldo compared to the previous coaches that you had? I think Aldo is more motivate out game coach, like motivate our player to play like properly lah. And I think the draft also more strategy. Okay. Well, you talk about the draft as well, but lately, you know, knowing Aldo, we had him in the desk last season. He's a guy who you would say would like to cook a lot of things, like picking up, you know, weird compositions. Is that something he is also doing right now in EVOS? Especially with the Hanzo tank as well? Yeah, maybe. Yeah, like this Hanzo. Yeah. Like this Hanzo, I think it's from him also, and from in many scrim, many team using Hanzo also. Okay. Yeah, that's why we just try to pick it on the MPL. Exactly. I'm gonna extend my question as well because this Hanzo tank, he did warn us about it, and we have faced the Hanzo tank on the ranked games as well. It's very annoying to deal with. It seems like it's unkillable. How do you deal with this Hanzo tank actually? I think Hanzo is more like play with the team. Okay. Yeah, he built semi tank, right? Yeah, he just need to play with the team. It's like stick and use his ultimate. Yeah. Okay. Because the cooldown is so